là dòng dõi phiên vương dị tính của Đại Đôn triều, vậy mà lại cưới ba nữ nhi tội thần làm vợ. Chính thất là Bạch Phát ma nữ sắp bị chém đầu vì tội danh diệt môn 30 mấy mạng người, nhị phu nhân là phản đồ của Bác Sĩ Viện, một tay suýt chút nữa lật đổ Đại Đôn triều, tam phu nhân là thiếu nữ Mãn tộc, Âu Dương Mãn Mãn, người đã giết hơn 300 tinh binh trên chiến trường. Tuy nhiên, tất cả những điều này chỉ vì ta suy không thành cháu trai đích tôn của vị phiên vương này, để tránh việc con cháu tranh giành vương vị sau này. Mỗi nam tử trong phủ đến tuổi trưởng thành đều phải đưa ra lựa chọn, một là tòng quân lập công, hai là cưới vợ sinh con, nối dõi tông đường. Hôm nay đúng là ngày đại điển tế tổ của Lâm gia, ta tự biết rõ năng lực của mình, nên quyết định chọn cưới vợ sinh con. Lúc này, tộc lão nhìn về phía những nam tử còn lại của Lâm gia. Tiếp theo, chọn vợ và đất phong. Vừa dứt lời, từ bên phải tộc trưởng bước vào một gia nhân bưng bản đồ đất phong, còn bên trái là một nhóm thiếu nữ tuổi xuân thì, các nàng đều mặc y phục đỏ, mang khăn van đỏ. Tuy là trang phục hỉ phục nhưng tiếng xích sắt len ken từ tay các nàng vang lên, bởi vì những thiếu nữ này đều là tội nhân hoặc con cháu của tội nhân, là người chọn con đường nối dõi tông đường. Ta phải gánh vác món nợ của người con gái mình cưới. Lúc này, tộc lão nghiêm mặt lên tiếng, ai chọn đất phong trước? Theo quy củ của tộc, người chọn đất phong trước sẽ chọn vợ sau, bởi vì đất phong có tốt có xấu, cũng như món nợ mà các thiếu nữ mang trên vai, có nặng có nhẹ. Giữa lúc mọi người còn đang nhường nhịn, ta đột nhiên đứng dậy, ánh mắt nhìn chằm chằm vào một điểm trên bản đồ, cả người run lên, ta muốn mảnh đất này. Lời vừa dứt, mọi người lập tức ồ lên. Họ đã sớm tìm hiểu thông tin về đất phong và không nghi ngờ gì nữa. Ngưu Bối Sơn mà ta chọn chính là nơi tệ nhất, người chọn đất phong đầu tiên lại phải chọn vợ cuối cùng. Ha ha, Lâm Bảo Bảo này, từ sau khi bị sét đánh 3 tháng trước, có vẻ như đầu óc không được bình thường cho lắm. Cũng tốt, ít nhất mảnh đất Ngưu Bối Sơn này cũng không rơi vào tay chúng ta. Tộc lão bất đắc dĩ lắc đầu thở dài, tuyên bố đất phong của Lâm Bảo Bảo là Ngưu Bối Sơn. Đối với những lời bàn tán xung quanh, trong lòng ta cười lạnh, Ngưu Bối Sơn, một mỏ vàng khắp nơi, vậy mà lại bị người đời gọi là đất cằn cỗi. Là một nghiên cứu sinh ngành địa chất hiện đại xuyên không đến đây 3 tháng, ta chỉ biết cười khẩy, thầm nghĩ, vô tri là tội. Sau ta, không ai tự nguyện bước lên chọn đất, tộc lão đành phải rút thăm để quyết định thứ tự. Chẳng mấy chốc, đất phong đã được chọn xong. Tộc lão nhìn mọi người, nghiêm mặt nói, tiếp theo, chọn vợ. Từng thiếu nữ lần lượt được các nam tử Lâm gia chọn. Đương nhiên, những người xinh đẹp, nợ nhẹ nhất sẽ được chọn trước. Đúng lúc này, một tiếng quát giận dữ vang lên, cút, đừng chạm vào ta. Tiếp đó, một thiếu nữ bị đá ngã xuống đất, khăn van trên mặt nàng rơi xuống, lộ ra một gương mặt tuyệt mỹ, nhưng điều khiến mọi người kinh ngạc là nàng lại có một mái tóc trắng như ngân hà. Bạch Phát Quỷ, nàng ta thực sự có mặt trong đợt tuyển chọn này sao? Nghe nói nàng ta hại chết cả nhà hơn 30 mạng người, thật xui xẻo. Thiếu nữ tóc trắng vội vàng ôm lấy chân một nam tử Lâm gia, khóc lóc cầu xin, xin chàng hãy chọn thiếp làm vợ, xin chàng đó, thiếp biết làm việc nhà, biết thêu thùa, thiếp không muốn chớt. Nam tử bị ôm chân tỏ vẻ ghê tởm, cút, đừng chạm vào ta, ai lại muốn cưới một Bạch Phát Quỷ làm vợ chứ? Ta chán sống rồi sao? Bởi vì ở Đại Đôn triều, Bạch Phát Quỷ bị coi là điềm gở, bất kể là số mệnh hay lời nguyền, phàm là người kết hôn với Bạch Phát Quỷ, không quá 3-5 năm đều sẽ nhà tan cửa nát. Cuối cùng, nam tử kia chọn một cô gái có nhan sắc tầm thường, mang nợ 5.000 lượng bạc rồi rời đi. Một lát sau, ta nhìn 3 cô gái còn lại, khẽ trầm ngâm. Một thiếu nữ tóc trắng, dung mạo và vóc dáng đều tuyệt phẩm, mang nợ 3.000 lượng. Một thiếu nữ Mãn tộc, dáng người cao ráo, làn da trắng nõn, toát lên vẻ đẹp hoang dã, mạnh mẽ, mang món nợ khổng lồ 3 vạn lượng bạc. Khi ta đến trước mặt thiếu nữ Mãn tộc, nàng ngẩng đầu nhìn ta với ánh mắt đầy sát khí, đe dọa. Ta thà chết chứ không chịu khuất phục. Ngươi dám chọn ta, ta nhất định sẽ giết ngươi. Đại đảm, tộc lão quát lớn, lập tức quất một roi về phía nàng. Thiếu nữ Mãn tộc không né tránh, mặc cho roi quất vào người, ánh mắt ngập tràn oán hận và lửa giận. Ta lắc đầu, cuối cùng nhìn về phía thiếu nữ cuối cùng. Nàng trông có vẻ rất yếu ớt, cả người toát ra vẻ xa cách, lạnh lùng, gương mặt cao quý không chút biểu cảm. Tuy nhiên, món nợ của nàng chỉ ít hơn thiếu nữ Mãn tộc, là 2 vạn lượng bạc. Ta nhìn lướt qua 3 thiếu nữ, rồi chậm rãi lắc đầu, bước đến trước mặt thiếu nữ tóc trắng đang rưng rưng nước mắt. Ta chọn nàng. Lời vừa dứt, mọi người có mặt đều kinh ngạc. Trước chọn đất cằn cỗi, giờ lại chọn Bạch Phát Quỷ làm vợ, chẳng lẽ hắn không sợ chết sao? Ngay cả thiếu nữ tóc trắng cũng ngẩn người. Chàng thật sự muốn chọn ta sao? Ta nhìn nàng, khẽ gật đầu. Nàng tên gì? Thiếp tên gọi Thiển Nguyệt không có họ. Vậy nàng có bằng lòng gả cho ta không? Thiển Nguyệt lập tức quỳ xuống, nước mắt tuôn rơi. Bằng lòng, thiếp nhất định sẽ làm tròn bổn phận của một người vợ, hầu hạ chàng, báo đáp chàng, thiếp nguyện làm trâu làm ngựa cho chàng. Ta vội vàng đỡ nàng dậy, dịu dàng nói, nàng gả cho ta làm vợ, chứ không phải làm trâu làm ngựa cho ta. Sau này đừng như vậy nữa. Lâm Thiển Nguyệt e dè đứng bên cạnh ta, có vẻ không quen với sự đối xử dịu dàng này. Thấy vậy, ta thầm thở dài, chẳng qua chỉ là bệnh bạch tạng, vậy mà bị người đời coi là Bạch Phát Quỷ.
khiến một thiếu nữ tuổi xuân phơi phới phải mang tội danh diệt môn. Tự ti đến mức này, Tộc lão phất tay, hai tráng hán bước vào đại sảnh, chuẩn bị đưa thiếu nữ Mãn tộc và cô gái còn lại đi. Hai người kia không ai chọn, chắc là bị đưa đi xử trảm rồi. Tiếc thật, cả hai đều xinh đẹp như vậy, nhưng ta không muốn gánh nhiều nợ như thế. Hơn nữa ta cũng không phải Lâm Bảo Bảo. Ta sợ chết, nghe những lời bàn tán, ta rùng mình, liền hỏi Tộc lão, họ sẽ bị xử trảm sao? Tộc lão quay lại nhìn ta, thản nhiên nói, vốn là tội chết, nếu may mắn được con cháu vương tộc cưới về, tự nhiên có thể công tội bù trừ, nhưng hai người họ không có phúc phận đó. Nghe vậy, ta sững sờ, là người xuyên không từ thế kỷ 21, ta không thể nào lạnh lùng, vô tình trước sinh mạng con người. Ta liền lớn tiếng nói, khoan đã, cả hai người họ, ta đều muốn. Lần này, không chỉ những nam tử Lâm gia khác kinh ngạc, mà ngay cả Tộc lão từng trải, Gió Sương cũng không thể tin nổi, tưởng mình nghe nhầm. Ta lập tức đi ra cửa, giật lấy dây xích từ tay hai tráng hán, kéo thiếu nữ Mãn tộc và cô gái còn lại đến trước mặt tộc trưởng. Tổ tiên ở trên, ta, Lâm Bảo Bảo, nguyện cưới hai người này làm thứ thất. Tộc lão biến sắc, lạnh lùng nói, Lâm Bảo Bảo, đừng hồ đồ. Nhưng ta kiên định nhìn Tộc lão, không kiêu ngạo, không xiểm nịnh. Tổ tiên, con không hồ đồ. Trong tộc quy chưa từng nói chọn vợ chỉ được chọn một, con làm như vậy, hợp tình hợp lý, hợp cả vương pháp. Tộc trưởng nghe vậy, trầm giọng hỏi, ngươi có biết nếu chọn cả ba người này, ngươi phải gánh vác những gì không? Tội lỗi của họ, nợ nần của họ, ngươi lấy gì mà trả? Ta dựa vào cái gì mà tin ngươi? Nếu không trả được thì sao? 3 năm, nếu trong vòng 3 năm không trả hết nợ, con, Lâm Bảo Bảo, nguyện trả lại đất phong, tự giáng làm thường dân. Nghe vậy, Tộc lão không chút do dự, lập tức đồng ý. Được. Ta nhìn ông lão mà mình gọi là Tộc lão, trong lòng cười lạnh, gia tộc lớn, dòng dõi vương tộc, chọn vợ chọn đất, nói nghe hay ho, nhưng mục đích cuối cùng chẳng phải là để chèn ép chi thứ sao? Ngay cả bây giờ, vẫn còn muốn moi móc miếng thịt cuối cùng trên người ta. Vậy là việc chọn vợ kết thúc, ta cùng ba cô gái lên xe ngựa, rời khỏi vương phủ nguy nga tráng lệ. Đi thôi, ta ra lệnh, người đánh xe liền cho ngựa chạy. Phía sau xe ngựa là 4 binh sĩ hộ tống. Trước khi đến đất phong, vương phủ vẫn có trách nhiệm bảo vệ an toàn cho ta. Ta ngồi trên xe ngựa, nhìn 100 lượng bạc mà gia tộc cho, cùng lệnh bài tượng trưng cho thân phận lãnh chúa. Ngoài ra chỉ còn một chiếc chìa khóa. Ta cầm chìa khóa lên, nhìn ba cô gái đối diện, cười nói, để cưới ba người, ta đã gánh 5 vạn 3 ngàn lượng bạc nợ, 3 năm không trả hết, đất phong sẽ bị thu hồi, giáng làm thường dân. Lâm Thiển Nguyệt lo lắng nói, thiếp nhất định sẽ cố gắng làm việc, cho dù sau này bị giáng làm thường dân, thiếp cũng sẽ hầu hạ chàng thật tốt, thiếp có thể theo thù kiếm tiền nuôi chàng. Nghe vậy, ta chỉ mỉm cười, xoa đầu nàng, yên tâm đi, đại phu nhân, 5 vạn lượng bạc, không cần đến 3 năm là có thể trả hết. Nghe ta gọi đại phu nhân, Lâm Thiển Nguyệt đỏ mặt, cúi đầu e thẹn. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển mới lên tiếng, Mơ Tưởng Hão Huyền, sao vậy? Nhị phu nhân không tin tưởng phu quân sao? Ta vừa nói vừa mở khóa tay và khóa chân cho nàng. Ta chỉ nói sự thật, đất phong của ngươi chỉ có 500 mẫu, đất đai cằn cỗi, không phải đường giao thông trọng yếu, cũng chẳng có sản vật đặc biệt, 3 năm kiếm 5 vạn lượng, chẳng phải Mơ Tưởng Hão Huyền là gì? Âu Dương Uyển Uyển nói. Nghe vậy, ta mỉm cười, không ngờ nhị phu nhân là phản đồ của Bác Sĩ Viện, không chỉ tinh thông cầm kỳ thi họa, mà ngay cả kinh doanh buôn bán cũng am hiểu. Xem ra ta đúng là nhặt được bảo bối rồi. Âu Dương Uyển Uyển không để ý, hoạt động cổ tay một chút rồi dựa vào cửa sổ nhắm mắt nghỉ ngơi. Thấy vậy, ta chỉ lắc đầu, rồi nhìn về phía thiếu nữ Mãn tộc, ánh mắt hai người chạm nhau. Thiếu nữ Mãn tộc liền hung dữ nói, con của Bàn Đạt Thiên Thần tuyệt đối không khuất phục, ngươi dám sỉ nhục ta, ta dù liều mạng cũng sẽ giết ngươi. Ta không hề ngạc nhiên, chỉ chậm rãi nói, ta vừa mới gánh 3 vạn lượng bạc để cứu ngươi, dù sao ta cũng là ân nhân của ngươi, hơn nữa, cho dù ngươi giết ta, ngươi cũng khó thoát khỏi cái chết, cái kết cùng chết như vậy không phải là điều ta muốn. Sau đó, ta mỉm cười mở khóa tay và khóa chân cho nàng, hay là chúng ta làm một giao dịch, thế nào? Tên cẩu tặc nhà Đông Lộ, ngươi tưởng ta sẽ tin sao? Đừng vội mắng chửi, nghe ta nói đã, ta biết ngươi rất mạnh trên chiến trường, mà ta lại đang thiếu một hộ vệ, chỉ cần 1 năm sau ta sẽ viết giấy hưu thư, trả lại tự do cho ngươi, thế nào? Thiếu nữ Mãn tộc nhìn ta với vẻ khó tin, một lát sau, nàng đột nhiên nói, Âu Dương Uyển Uyển. Ta quay đầu, khó hiểu nhìn nàng, ý gì? Ta tên Âu Dương Uyển Uyển, ta lấy danh nghĩa của Bàn Đạt Thiên Thần thề, đồng ý giao dịch với ngươi, bảo vệ an toàn cho ngươi, nhưng ngươi không được làm chuyện đó với ta, nếu không. Nàng giơ một tay lên, siết chặt như muốn bóp nát thứ gì đó. Trên đường đến Ngưu Bối Sơn, ta cùng 3 vị phu nhân đang ngủ say trên xe ngựa, bỗng nhiên, bên ngoài vang lên tiếng la hét, giá, giá. Một đám cướp phi ngựa lao vun vút bên cạnh xe ngựa. Thấy vậy, ta vội vàng vén rèm hỏi, ai ồn ào vậy? Một binh sĩ hộ tống khinh thường nói, chỉ là một đám lưu manh thôi, công tử đừng sợ. Trong mắt những binh sĩ này, ta không chọn tòng quân chính là kẻ hèn nhát, lại thêm xuất thân thấp kém,
nên càng không ai coi trọng ta. Ta không để ý đến họ, mà nghiêng đầu nhìn đám cướp đã biến mất. Nhíu mày hỏi, con đường này là đường bắt buộc phải đi qua Ngưu Bối Sơn sao? Binh sĩ kéo mạnh dây cương, vẻ mặt thiếu kiên nhẫn. Công tử tuy là trí thứ, nhưng cũng là con cháu Lâm gia. Chúng ta sẽ không để công tử gặp nguy hiểm. Công tử đừng hỏi nữa. Ta nghe vậy, cười khẩy, ngồi lại vào xe ngựa, thầm mắng Lâm gia có mắt như mù. Lúc này, Diệp Uyển Nhu nhìn ta, đôi mắt đẹp long lanh hỏi, chàng đang lo lắng điều gì sao? Là cựu nghị viên của bác sĩ viện. Diệp Uyển Nhu rất tình ý, liếc mắt một cái đã nhận ra ta có tâm sự. Tuy nàng tỏ vẻ lạnh lùng, khó gần, nhưng thực chất trong lòng rất biết ơn ta đã cứu mạng, muốn chia sẻ nỗi lo lắng cùng ta. Ta thở dài nói, không ngờ chị An ở Ngưu Bối Sơn lại kém như vậy. Bọn cướp này không biết có cướp bóc thôn trang trên đất phong của ta không? Diệp Uyển Nhu lập tức hiểu ra vấn đề, thầm khen ngợi sự chu đáo của ta, liền hỏi, vậy sao chàng không bảo xe ngựa đi nhanh hơn? Ta cũng đang định làm vậy. Nói xong, ta vén rèm xe, ra lệnh, Mã Tam, ta muốn đến đất phong trong vòng nửa canh giờ. Người đánh xe ngẩn người, nhìn 4 binh sĩ hộ tống, ta không cho họ cơ hội phản bác, lập tức lấy lệnh bài lãnh chúa ra, các ngươi có gì bất mãn thì nói với nó. Đối mặt với lệnh bài lãnh chúa, 4 binh sĩ chỉ biết nhịn sự khó chịu trong lòng. Họ không ngờ Lâm Bảo Bảo, người trước đây nhút nhát, yếu đuối, bây giờ lại dám ngang ngược như vậy, nhưng ta cũng không sợ họ phản kháng. Bên cạnh ta có Âu Dương Uyển Uyển bảo vệ, căn bản không sợ 4 binh sĩ này, hơn nữa, họ cũng không có gan làm vậy. Người đánh xe thấy vậy, liền quất roi thúc ngựa chạy nhanh hơn, tốc độ xe ngựa quả nhiên tăng lên đáng kể. Lúc này, ở cổng làng Ngưu Bối thôn, mấy đứa trẻ mặc quần áo vải thô đang đuổi nhau chơi đùa, đàn ông sửa soạn thuyền đánh cá, chuẩn bị ra khơi, phụ nữ tụ tập 3-5 người trò chuyện. Cuộc sống tuy vất vả nhưng cũng tạm ổn. Nhưng đúng lúc này, từ xa bỗng vang lên tiếng vó ngựa dồn dập và tiếng la hét, bụi bay mù mịt, che khuất cả bầu trời. Một người phụ nữ bỗng đứng bật dậy, khi nhìn rõ người đến thì hoảng hốt kêu lên, chạy mau, cướp đến rồi. Nhưng ngay khi bà ta vừa đứng dậy, một tên cướp từ cách đó trăm mét đã giương cung bắn tên, chính xác bắn trúng một người dân đứng bên cạnh, máu văng tung tóe. Tên cướp cầm đầu cưỡi ngựa đến gần, quát lớn, ai dám chạy, tao giết trước. Một ông lão lưng gù chống gậy, bước khập khiễng đến, tướng quân ngài tuần trước mới đến, đã cướp hết tiền bạc của Ngưu Bối thôn chúng tôi rồi, lần này chúng tôi thật sự không còn gì nữa, xin tướng quân rủ lòng thương xót. Nghe vậy, tên cướp cầm đầu nổi giận, giơ chân đá vào mặt ông lão. Lão làng bị đá ngã lăn ra đất, nếu không được dân làng đỡ, chắc chắn sẽ bị thương nặng. Lúc này, hai thanh niên trai tráng trong làng xông lên, tay cầm xiên cá, lũ súc sinh, chúng ta liều mạng với chúng bây. Nói xong, hai người đâm xiên cá về phía tên cướp cầm đầu, nhưng dân làng quanh năm thiếu ăn làm sao địch lại được bọn cướp hung hãn. Hai tên cướp rút kiếm, kiếm quang lóe lên, một thanh niên lập tức tắt thở. Dân làng thấy vậy vội vàng quỳ xuống cầu xin tha mạng. Lão làng lo lắng gõ gậy, kêu thảm thiết, đầu hàng, mau đầu hàng. Tên cướp cầm đầu cười khẩy, không nghe thấy lão làng bảo đầu hàng sao? Tất cả đầu hàng cho tao. Lão làng bất lực lắc đầu, tướng quân Ngưu Bối thôn lần này thật sự không còn gì cả, nếu ngài ép buộc, chúng tôi chỉ còn cách liều mạng. Tên cướp cầm đầu nghe vậy, sắc mặt tối sầm, quát lớn, lão già, ta, Vương Vũ, cũng là phụng mệnh hành sự. Ta biết Ngưu Bối thôn sống không dễ dàng, nhưng cũng đừng trách ta. Hãy trách vị tân lãnh chúa sắp nhậm chức kia. Mục đích của chúng rất rõ ràng. Thứ nhất là dằn mặt tân lãnh chúa. Thứ hai là vơ vét sạch sẽ Ngưu Bối thôn. Đến lúc đó, nơi này nghèo rớt mồng tơi, vị công tử nhà họ Lâm kia chắc chắn sẽ bỏ đi. Vậy là đạt được mục đích của chúng. Dân làng nghe nói sắp có tân lãnh chúa, trong lòng đều oán hận. Đáng lẽ ra, hàng năm họ nộp thuế cho quận Phượng Dương, thì phải được che chở, nhưng lại chưa từng được hưởng bất kỳ ưu đãi nào. Bị Lâm gia bỏ rơi, suốt ngày bị bọn cướp ức hiếp, bọn cướp rút vũ khí, dân làng cũng quyết tử chống trả. Tên cướp cầm đầu rút đao bên hông, quát lớn. Đúng lúc này, xe ngựa của ta cuối cùng cũng đến. Một tiếng hô lớn vang vọng khắp cổng làng Ngưu Bối thôn. Dừng tay, bọn cướp, mau đầu hàng. Khi dân làng nhìn thấy một chiếc xe ngựa màu đen chạy đến, hai bên có 4 binh sĩ mặc giáp bạc, trong lòng thầm thở phào. Tuy họ căm ghét Lâm gia, kẻ thống trị quận Phượng Dương, nhưng nếu có thể cứu mạng họ, tự nhiên cũng rất biết ơn. Ngược lại, bọn cướp đều biến sắc. Lúc nãy trên đường, chúng đã nhìn thấy chiếc xe ngựa này, không ngờ lại dám xen vào chuyện của mình. Tên cướp cầm đầu chỉ tay về phía xe ngựa, quát, bọn nào dám nhiều chuyện, chán sống rồi sao? Lúc này, rèm xe được vén lên, ta chậm rãi bước xuống. Âu Dương Uyển Uyển như một hộ vệ trung thành, theo ta nhảy xuống xe, cảnh giác nhìn bọn cướp. Lâm gia bọn cướp vốn hung hăng, ngông cuồng, lập tức hít một hơi lạnh. Tục ngữ nói, dân không đấu lại quan. Tuy chúng làm cướp, cướp bóc, giết người, nhưng Lâm gia chính là thổ hoàng đế của quận Phượng Dương. Âu Dương Uyển Uyển đứng sau lưng ta, nhìn bóng lưng ta, vẻ mặt phức tạp. Nàng không ngờ người chồng trên danh nghĩa của mình lại có khí thế mạnh mẽ như vậy. Vương Vũ lập tức cất đao, cười gượng gạo, hóa ra là tân lãnh chúa đại nhân, thật thất kính. Ta nghe vậy, mỉm cười, trước khi đến,
Ta đã nghe nói vùng Ngưu Bối Sơn này có không ít hảo hán ẩn náu, hôm nay được gặp, quả nhiên là mở mang tầm mắt. Nghe vậy, Vương Vũ cười gượng, hôm nay là ngày nhậm chức của lãnh chúa đại nhân, vậy bọn ta không làm phiền nữa, cáo từ. Nói xong, hắn kẹp chặt hai chân vào bụng ngựa, định dẫn đám thuộc hạ rời đi. Dân làng cũng thở phào nhẹ nhõm, nhưng đúng như lời ta nói, hôm nay ta nhậm chức, tuy chỉ quản lý một ngôi làng nhỏ bé với 500 người, nhưng ta vẫn muốn lập uy. Ta liền quát, lập uy, coi đất phong của Lâm Bảo Bảo ta là cái gì, muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Vương Vũ nheo mắt, Lâm công tử, đừng có quá đáng. Ta cười khẩy, nhìn về phía lão làng đang được dân làng bảo vệ. Lão tiên sinh, ta là tân lãnh chúa của Lâm gia, ta tên Lâm Bảo Bảo, ông hãy nói cho ta biết, lũ khốn kiếp này đã làm gì với Ngưu Bối thôn. Một lát sau, dân làng chỉ nhìn ta lạnh lùng, không ai có ý định trả lời. Lúc này, một binh sĩ hộ tống phi ngựa lên trước, quát, lũ dân đen, công tử nhà họ Lâm hỏi, các ngươi điếc à? Ta nhìn tên binh sĩ đó, giơ tay tát hắn một cái, quát lớn, ngươi là cái thá gì? Trên đất phong của Lâm Bảo Bảo ta, dân làng chính là con dân của ta, khi nào đến lượt ngươi lên tiếng? Cút về phục mệnh cho ta. Tên binh sĩ tuy trong lòng không cam tâm, nhưng vẫn chắp tay nói, công tử, vậy thuộc hạ cáo lui. Ba tên binh sĩ còn lại cũng nhìn nhau, tuy khó chịu nhưng vẫn chắp tay lĩnh mệnh, phi ngựa rời đi. Lúc này, lão làng mới bước lên, chắp tay nói, đa tạ hảo ý của Lâm công tử, ngài đã giúp chúng tôi đuổi bọn cướp đi. Lão hủ vô cùng cảm kích. Ta nghe vậy, nhíu mày, ông lão này rõ ràng không dám đắc tội với bọn cướp. Đúng lúc này, Vương Vũ thấy vậy, ngửa mặt cười lớn, ha ha ha, Lâm công tử, xem ra hảo ý của ngài họ không lĩnh rồi, giờ chúng ta có thể đi chưa? Ta thấy hơi bực bội, hừ lạnh, Uyển Uyển. Âu Dương Uyển Uyển nghe vậy, lập tức bước lên, định gọi công tử, nhưng chợt nhận ra không đúng, liền lúng túng nói, tướng công giết hết lũ khốn kiếp này, chỉ trừ lại Vương Vũ. Bọn cướp nghe vậy, ban đầu xì xào bàn tán, sau đó cười phá lên, nếu 4 tên binh sĩ kia còn ở đây, chúng có lẽ còn e ngại, nhưng bảo một nữ nhân giết chúng. Bọn chúng nhìn Âu Dương Uyển Uyển với ánh mắt dâm dục. Âu Dương Uyển Uyển gật đầu, nhìn một cô gái trong làng đang cầm xiên cá, có thể cho ta mượn cây xiên cá này không? Cô gái nghe vậy, lập tức ném xiên cá cho nàng. Cầm xiên cá, Âu Dương Uyển Uyển nhìn lướt qua bọn cướp, cười lạnh, sau đó, nàng nhảy lên, thân hình hóa thành một bóng mờ, tên cướp gần Âu Dương Uyển Uyển nhất, trong nháy mắt, đã có 5 tên bị xiên cá xuyên qua người, ngã xuống đất, máu tươi bắn tung tóe, tiếng kêu thảm thiết vang lên không ngừng. Cảnh tượng này khiến những tên cướp còn lại hồn bay phách lạc. Vương Vũ càng thêm kinh hãi, cầm đao chém về phía Âu Dương Uyển Uyển, chỉ nghe thấy một tiếng keng vang lên, thanh đao trong tay Vương Vũ bị nàng dùng một quyền đánh gãy, hắn ngã lăn xuống ngựa. Bọn cướp chưa từng thấy công kích nào mạnh mẽ như vậy, sợ hãi bỏ chạy tán loạn. Âu Dương Uyển Uyển như một con bướm lượn giữa chiến trường, chỉ trong mười mấy hơi thở, nàng đã dễ dàng giết sạch bọn cướp. Dưới ánh mắt kinh ngạc của dân làng, Âu Dương Uyển Uyển xách Vương Vũ bị thương nặng ném xuống đất. Ta ung dung đi đến trước mặt Vương Vũ, cười mỉa mai, Vương Vũ phải không? Biết tại sao ta không giết ngươi không? Vương Vũ lúc này đã sợ vỡ mật, rốt cuộc cũng hiểu vị lãnh chúa mà Lâm gia phái đến lần này không dễ chọc, vội vàng cầu xin tha mạng, công tử tha mạng, đừng sợ, ta không giết ngươi, quay về nói với tên đại vương phía sau ngươi, lần sau còn dám đến Ngưu Bối thôn quấy rối, sẽ không đơn giản như hôm nay đâu. Vâng vâng, tiểu nhân nhất định chuyển lời. Ta đá một cái vào mặt Vương Vũ, cút. Vương Vũ ôm mặt đau đớn, lủi thủi bỏ đi. Lúc này, lão làng mới hoàn hồn, vẻ mặt chua xót nói, Lâm công tử, lần này ngài gây ra đại họa rồi, hại chết chúng tôi mất. Ta nghe vậy, nhíu mày, lão tiên sinh nói vậy là sao? Ta cứ tưởng hành động mạnh mẽ của mình sẽ lấy được thiện cảm của dân làng, không ngờ lão làng lại nói như vậy. Tạo nghiệt a, đây là tai họa của Ngưu Bối thôn chúng tôi. Nói xong, lão làng ho dữ dội, thân thể già yếu lảo đảo như sắp ngã. Một người dân oán hận nhìn ta, bao nhiêu năm nay, Ngưu Bối thôn chúng tôi bị bọn cướp ức hiếp, các người có đến tiêu diệt chúng bao giờ đâu, lần nào đến đòi thuế thì lại tích cực. Đúng vậy, đi đi, Lâm gia các người chắc chắn là cùng một ruột với bọn cướp. Dân làng thi nhau chửi rủa, như thể ta đã phạm tội tày trời. Lâm Thiền Nguyệt và Diệp Tuyển Nhu trong xe ngựa cũng vén rèm nhìn ra ngoài, trong lòng lo lắng, đặc biệt là Diệp Tuyển Nhu, nàng từng là mưu sĩ của Bác Sĩ Viện, rất rõ tình hình trước mắt nguy hiểm đến mức nào. Nếu ta không thể đứng vững, Ngưu Bối thôn sẽ gặp nguy hiểm, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Thấy vậy, ta cũng cảm thấy chua xót, liền lớn tiếng nói, ta biết mọi người đều oán hận Lâm gia, ta, Lâm Bảo Bảo, xin lỗi mọi người, ta xin hứa, từ nay về sau, Ngưu Bối thôn sẽ không còn bị bất kỳ tổn hại nào nữa. Nếu bọn cướp còn dám quấy rối, ta nhất định sẽ tiêu diệt chúng hoàn toàn. Lúc này, một người dân hét lên, chúng tôi dựa vào cái gì mà tin ngươi? Bây giờ thì nói hay lắm, nhưng đợi đến khi ngươi đi rồi, chúng tôi vẫn phải chịu đựng bọn cướp quấy phá. Ta nghe vậy, mỉm cười, ai nói ta sẽ đi? Từ hôm nay, ta sẽ cùng mọi người đồng cam cộng khổ. Lần này ta đến đây, vốn không định rời đi, không thấy sao?
ta còn mang theo cả ba vị phu nhân, chẳng lẽ mọi người vẫn chưa tin sao? Nói xong, ta nhìn về phía xe ngựa, mọi người cũng nhìn theo hướng ta nhìn. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt và Diệp Tiển Nhu dìu nhau bước xuống xe ngựa. Lão làng lúc này cũng hiểu ra, biết vị tân lãnh chúa này thật sự khác với những người giả tạo của Lâm gia trước đây, liền trầm giọng nói, được rồi, Ngưu Bối thôn vốn là đất phong của Lâm gia, chúng tôi là dân trài, không có sức chống cự, công tử cũng không cần phải đảm bảo nữa, hãy dùng hành động chứng minh đi. Có lão làng lên tiếng, dân làng tự nhiên cũng không có ý kiến gì, ta cuối cùng cũng mỉm cười, người ngoài như ta cuối cùng cũng tạm thời đứng vững. Ta cùng mọi người đi vào sâu trong làng, nhìn lão làng, chắp tay hỏi, lão tiên sinh, cho hỏi phủ lãnh chúa của Ngưu Bối thôn ở đâu? Lão làng ngẩn người, nhìn xung quanh, vẻ mặt lúng túng. Lâm công tử trước kia vì Lâm gia bỏ rơi Ngưu Bối thôn, nên mọi người đều oán hận, cho nên phủ lãnh chúa đã bị dân làng sửa thành chuồng lợn rồi. Ba cô gái đi phía sau ta nghe vậy, đều sững sờ. Ta nhìn phủ lãnh chúa đầy phân lợn, thở dài thầm nghĩ, may mà đã nhiều năm không nuôi lợn, chỉ là bẩn thỉu một chút thôi. Lão làng cảm nhận được tâm trạng của ta, quay lại quát đám người đi theo, còn nhìn gì nữa, mau dọn dẹp sạch sẽ cho Lâm công tử. Chúng tôi không quan tâm, Lâm gia các người giỏi giang như vậy, ngay cả chỗ ở của mình cũng không dọn dẹp được sao? Đúng vậy, chúng tôi sẽ không làm việc cho Lâm gia. Mọi người ồn ào rồi bỏ đi. Ta lập tức quay đầu nhìn đám người đang bỏ đi, lớn tiếng nói, ta có 10 lượng bạc, ai ở lại giúp đỡ, ta sẽ cho. Quả nhiên, bất kể thời đại nào, không có vấn đề gì mà tiền không giải quyết được. Nghe nói có tiền, những người dân vừa bỏ đi lại vội vàng chạy lại. Ta lấy ra 20 lượng bạc, đưa cho lão làng, lão tiên sinh, 10 lượng này dùng để trả công cho những người dọn dẹp vệ sinh, 10 lượng còn lại mua đồ dùng sinh hoạt và lương thực cho mọi người. Lão làng và dân làng đều trợn tròn mắt, không thể tin nổi nhìn ta, bởi vì họ là dân thường, cả năm cũng không tiêu đến 1 lượng bạc, thậm chí nhiều người dân Ngưu Bối thôn còn chưa từng thấy bạc. Lão làng cười khổ, đẩy bạc lại, Lâm công tử, nhiều quá. Lão hủ không dám nhận, ông không hiểu rõ về ta, nhưng dù sao cũng đã hơn 60 tuổi, tự nhiên hiểu rõ bạc tuy tốt, nhưng cũng không dễ nhận. Lão tiên sinh đừng khách sáo, Lâm gia nợ Ngưu Bối thôn quá nhiều, số bạc này coi như một chút bồi thường. Thấy ta đã nói như vậy, lão làng cũng chỉ đành nhận lấy. Sau đó, dân làng nhiệt tình dọn dẹp, tuy họ chất phác, nhưng làm việc rất nhanh nhẹn, chỉ trong vòng 1 canh giờ, phủ lãnh chúa đã được dọn dẹp sạch sẽ. Dân làng nhận tiền công xong, vui vẻ ra về. Ta nhìn thấy cảnh này, trong lòng cảm khái, dân làng đều là người lương thiện, chỉ cần cho họ ăn no mặc ấm, có của ăn của để, họ sẽ không bài xích mình. Lúc này, lão làng đi đến trước mặt ta, Lâm công tử, bên này đã xong xuôi, nếu không còn việc gì, lão hủ xin phép về trước, giờ còn sớm, lão tiên sinh vào ngồi một lát được không? Vừa hay ta có vài việc muốn hỏi. Ta mỉm cười nói, được được. Lão làng đã nhận bạc của ta, tự nhiên không dám từ chối. Hai người bước vào chính sảnh. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt đã bày sẵn bàn ghế, tuy rất đơn sơ, nhưng cũng có dáng vẻ của một ngôi nhà. Sau khi ta ngồi xuống, Lâm Thiển Nguyệt tự mình bưng ra một ấm trà. Tướng công, nhà mình bây giờ không có trà, chàng tạm uống nước nóng vậy. Ta mỉm cười, nhận lấy ấm trà, tự mình rót một chén nước nóng cho lão làng. Lão làng vội vàng nhận lấy, trong lòng không khỏi lo lắng. Ta càng khách sáo, ông càng bất an. Lâm công tử, ngài thật sự định ở lại Ngưu Bối thôn sao? Đương nhiên, nếu không ta cần gì phải làm lớn chuyện như vậy. Nhưng Ngưu Bối thôn nghèo nàn như vậy, đã sớm bị Lâm gia bỏ rơi rồi. Ngài làm vậy là vì sao? Ta nghe vậy, cười rạng rỡ. Lão tiên sinh có hiểu biết về địa hình của Ngưu Bối Sơn không? Tự nhiên, lão hủ lớn lên ở Ngưu Bối Sơn, đối với từng ngọn cỏ, cọng cây ở đây đều rất rõ. Vậy ngày mai xin lão tiên sinh dẫn ta đi một chuyến đến Ngưu Bối Sơn. Lão làng tò mò hỏi, Ngưu Bối Sơn hoang vu, toàn đá, chẳng lẽ Lâm công tử muốn xem đá sao? Đúng vậy, ta muốn xem đá. Ta chỉ nói thật, nhưng lão làng lại càng không tin, nghiêng đầu suy nghĩ mãi mà vẫn không hiểu. Không lâu sau, trời dần tối, lão làng cũng đã rời đi. Ta ngồi ở vị trí chủ tọa, nhìn ba vị phu nhân ngồi hai bên, nói, nơi này tuy đơn sơ, nhưng dù sao chúng ta cũng coi như có nhà rồi. Ta biết ba người đều mang những số phận khác nhau, ta cũng vậy, nhưng đã cùng chung sống dưới một mái nhà. Ta hy vọng chúng ta có thể bỏ qua những thành kiến, cùng nhau cố gắng sống tốt, để những kẻ có mắt như mù của Lâm gia phải hối hận. Những lời tâm sự của ta cũng nói trúng tâm tư của ba người phụ nữ, đặc biệt là Lâm Thiển Nguyệt, là một người phụ nữ, nàng có số phận bi thảm, cả nhà bị hại chết, lại mang trên mình tiếng xấu khó gánh chịu. Những năm qua không biết nàng đã sống như thế nào. Tướng công, chàng là ân nhân cứu mạng của thiếp, cũng là nam nhân của Thiển Nguyệt. Thiển Nguyệt không có bản lĩnh như Uyển Nhu và Uyển Quyền, nhưng thiếp nhất định sẽ cố gắng hết sức để vun vén gia đình chúng ta. Ta nghe vậy, mỉm cười an ủi. Thực ra trong lòng ta, người ta yêu thương nhất chính là đại phu nhân Lâm Thiển Nguyệt. Ta vuốt ve mái tóc bạc như thác nước của nàng. Ta tin nàng, sau này đừng tự tin nữa. Chúng ta bắt đầu lại. Nghe lời ta nói, Lâm Thiển Nguyệt xúc động gật đầu lia lịa, nước mắt tuôn rơi. Lúc này, Diệp Uyển Nhu đang cúi đầu nghịch tay áo, bỗng nhiên nói,
có thể nói cho ta biết lý do chàng chọn Ngưu Bối Sơn, một vùng đất hoang vu như vậy không? Chàng nói 3 năm có thể trả hết nợ cho chúng ta, bằng cách nào? Nghe nàng nói vậy, Âu Dương Uyển Uyển nhíu mày, tức giận nói, ngươi chỉ là trắc thất của tướng công, thái độ gì vậy? Ta không khỏi bật cười, không ngờ nha đầu Uyển Uyển này lại bênh vực mình, nhưng ta không biết rằng hành động dũng cảm của ta khi đối đầu với bọn cướp đã được Âu Dương Uyển Uyển công nhận, giống như những binh sĩ hộ tống kia, nàng tôn trọng kẻ mạnh, càng không phục người dám liều mạng. Diệp Tuyển Nhu nghe Âu Dương Uyển Uyển chất vấn, liền hừ lạnh, theo gia quy, Thiển Nguyệt là chính thất, còn ngươi và ta tuy cùng là trắc thất, nhưng thân phận của ta vẫn cao hơn ngươi, cho nên, dù ngươi là người Hán hay người Mãn, cũng phải giữ lễ độ, đừng có không biết trên dưới. Âu Dương Uyển Uyển nghe vậy, lập tức nổi giận, đứng phất dậy, ta lúc này đau đầu như búa bổ, không ngờ đêm đầu tiên đã xảy ra chuyện, hai nàng ai cũng không chịu nhường ai, tình hình căng thẳng sắp leo thang, ta lập tức quát lớn, đủ rồi, câm miệng hết cho ta. Hai nàng giật mình, đồng thời quay sang nhìn ta, cảm nhận được hai ánh mắt nóng bỏng, ta ho khan một tiếng, từ hôm nay không được cãi nhau nữa, Uyển Uyển, nàng về nghỉ ngơi trước đi. Âu Dương Uyển Uyển hừ lạnh một tiếng, bỏ đi. Lúc này, Diệp Uyển Nhu vẫn bình tĩnh nói tiếp, bây giờ chàng nên trả lời chúng ta rồi. Ta thầm thở dài, trong 3 người vợ, người khó đối phó nhất chắc chắn là nhị phu nhân Diệp Tuyển Nhu, người có đầu óc thông minh, lanh lợi. Ta đáp, ta chọn Ngưu Bối Sơn tự nhiên có dụng ý của ta, hơn nữa, các nàng không cần hỏi ta, đợi thêm một thời gian nữa sẽ hiểu. Ngưu Bối Sơn không phải là vùng đất nghèo nàn, mà là khắp địa hoàng kim. Nghe ta nói vậy, Diệp Tuyển Nhu và Lâm Thiển Nguyệt đều sáng mắt lên. Sau đó, Diệp Uyển Nhu bĩu môi, đứng dậy bỏ đi, nói, chàng nói một hồi, chẳng khác nào không nói gì cả. Ta nhìn bóng lưng nàng, hỏi, nàng đi đâu vậy? Trời tối rồi, đương nhiên là đi ngủ, ngồi xe ngựa cả ngày mệt chớt đi được. Lúc này, ta mới cảm nhận được tính khí thất thường của Diệp Tuyển Nhu. Ta thật sự không hiểu, một người phụ nữ xinh đẹp, xuất thân cao quý như vậy, tại sao lại làm phản? Chẳng lẽ không biết sẽ mất mạng sao? Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt đỏ mặt hỏi, tướng công, phòng ngủ đã chuẩn bị xong rồi, chúng ta cũng nghỉ ngơi sớm đi. Đương nhiên, nàng là chính thất, phải ngủ cùng ta. Hơn nữa, nàng cũng biết mình không có bản lĩnh gì, lại thêm tính cách nhu mì, nên cách báo đáp ta cũng rất trực tiếp. Ta bối rối, gãi đầu, cái đó nàng ngủ trước đi, ta còn có việc cần nói chuyện với Uyển Uyển. Nói xong, ta định bỏ chạy, nhìn bóng lưng ta, Lâm Thiển Nguyệt đứng im tại chỗ, bỗng nhiên nói, tướng công, chàng cũng ghét bỏ thiếp sao? Ta nghe vậy, vội vàng quay lại an ủi, Thiển Nguyệt, đừng suy nghĩ lung tung. Vậy tại sao chàng không muốn động phòng với thiếp? Không phải không muốn, mà là ta chưa chuẩn bị sẵn sàng. Hơn nữa, nếu ta ghét bỏ nàng, tại sao lại để nàng làm chính thất? Lâm Thiển Nguyệt nghe vậy, sắc mặt dịu lại, đáng thương gật đầu. Ngoan, nghe lời, đợi ta nói chuyện xong với Uyển Uyển, sẽ quay lại ở bên nàng ngay. Nói xong, ta đi ra khỏi phòng, đến sân, thở phào nhẹ nhõm, nghĩ đến việc mình có 3 người vợ với tính cách khác nhau, ta lại thấy đau đầu. Trong 3 người, Thiển Nguyệt tính tình ôn hòa, thuộc kiểu cam chịu, điều này cũng liên quan đến xuất thân của nàng. Diệp Uyển Nhu từng là mưu sĩ của Bác Sĩ Viện, tương đương với quan lại bên cạnh hoàng đế Đại Đôn triều, là nữ cường nhân xuất thân cao quý, nếu không làm phản, mưu toan lật đổ Đại Đôn triều, nàng cũng sẽ không rơi vào kết cục này. Cuối cùng là Âu Dương Uyển Uyển. Trong 3 người, hiện tại ta coi trọng nhất chính là nàng, bởi vì ta cần bắt đầu lại từ đầu. Tài năng của Diệp Uyển Nhu giai đoạn này không có đất dụng võ, ngược lại, Âu Dương Uyển Uyển võ công cao cường, có thể giúp ta dọn sạch rất nhiều chướng ngại vật, mà bây giờ, điều ta lo lắng nhất chính là bọn cướp ban ngày. Ta dùng đầu gối cũng nghĩ ra Vương Vũ nhất định sẽ quay lại trả thù. Đúng lúc này, từ trong bóng tối bỗng vang lên một giọng nói lạnh lùng, "Chàng định đi đâu?" Ta giật mình, quay đầu lại, thở phào nhẹ nhõm. Âu Dương Uyển Uyển, nàng đứng đây làm gì giữa đêm hôm khuya khoắt vậy? Âu Dương Uyển Uyển mỉm cười, gương mặt xinh đẹp, hoang dã vô cùng quyến rũ, khiến ta suýt nữa mất hồn. Ta biết chàng nhất định sẽ đến tìm ta, nên ở đây đợi chàng, ta không thể không thừa nhận. Âu Dương Uyển Uyển lúc này vô cùng quyến rũ. Ta ho khan một tiếng, sao nàng biết ta sẽ đến tìm nàng? Tướng công, ban ngày chàng cố ý thả Vương Vũ đi phải không? Nghe nàng nói vậy, mắt ta sáng lên, xem ra ta đã đánh giá thấp nàng rồi. Âu Dương Uyển Uyển tuy tính cách thẳng thắn, nhưng thực chất lại rất tinh tế. Hơn nữa, giống như Diệp Tuyển Nhu, nàng cũng đang âm thầm quan sát ta. Vì chàng đã biết, vậy ta cũng không giấu giếm nữa. Bây giờ chàng lập tức vào thành mua một lô bẫy thú về. Âu Dương Uyển Uyển nghe vậy, nhíu mày, mua bẫy thú làm gì? Chàng định lên núi săn bắn sao? Ta liếc nàng một cái, nghĩ gì vậy? Ta đương nhiên là muốn bố trí bẫy sẵn, chờ bọn cướp đến chịu chết. Tướng công, thực ra không cần phiền phức như vậy, bọn cướp chỉ là ô hợp chi chúng, chúng ta đêm nay cứ xông vào xào huyệt của chúng, tiêu diệt sạch sẽ là được. Ta mỉm cười lắc đầu, gõ nhẹ lên đầu nàng. Nương tử ngốc, ta biết nàng lợi hại, nhưng ta còn muốn mượn cơ hội này để thay đổi hoàn toàn địa vị của chúng ta trong lòng dân làng. Giết chúng ngay lập tức không có ý nghĩa gì. Âu Dương Uyển Uyển cảm nhận được sự thâm sâu của ta,
mỉm cười, tướng công, chàng thật là xấu xa, nhưng đây quả thực là một cách hay. Sáng sớm hôm sau, tại Ngưu Bối thôn, một người phụ nữ vừa ngáp vừa đi đến giếng nước đầu làng. Đúng lúc này, bỗng nhiên nghe thấy tiếng vó ngựa ầm ầm từ xa vọng lại. Người phụ nữ ngẩng đầu nhìn, lập tức hoảng sợ, thùng nước trong tay rơi xuống đất. Cướp đến rồi! Tiếng hét này lập tức kinh động cả Ngưu Bối thôn. Dân làng bị bọn cướp hành hạ đã lâu, nên rất cảnh giác. Ta đang ngủ say trên giường cùng Lâm Thiển Nguyệt. Đêm qua hai người tuy không động phòng, nhưng cũng tâm sự rất nhiều, quan hệ cũng thân thiết hơn. Bỗng nhiên, Âu Dương Uyển Uyển đẩy cửa xông vào, kéo ta dậy, mau dậy, bọn chúng đến rồi. Ta nghe vậy, tỉnh ngủ ngay lập tức, vội vàng mặc quần áo, vừa dặn dò, đừng hoảng, hôm qua không phải đã đặt bẫy thú xung quanh làng rồi sao? Lấy cái vò sành dưới gầm giường ta ra. Âu Dương Uyển Uyển nghe ta dặn, vội vàng cúi xuống lấy. Tướng công, cái gì vậy? Ta nhìn vẻ mặt nghi hoặc của nàng, mỉm cười, là bảo bối, lát nữa cho nàng xem. Khi ta chạy ra ngoài, dân làng đã tập trung ở cổng làng. Ta chậm rãi đi đến bên cạnh lão làng, nhìn bọn cướp đang đến gần, cười khổ, quả nhiên bị ta đoán trúng. Lão làng cười nói, Lâm công tử liệu sự như thần, lão hủ bội phục, nếu không phải tối qua đã bố trí bẫy sẵn, hôm nay sẽ nguy hiểm rồi. Hóa ra, tối qua sau khi Âu Dương Uyển Uyển mua bẫy thú về, ta đã bảo lão làng tìm vài thanh niên trai tráng trong làng, bố trí bẫy xung quanh làng suốt đêm. Lúc này, ta quay lại nhìn dân làng, nói lớn, bà con, ta biết mọi người đều ít nhiều oán hận Lâm gia, nhưng hôm nay, ta, Lâm Bảo Bảo, sẽ tiêu diệt toàn bộ bọn cướp Hắc Phong trại, trả lại sự bình yên cho mọi người. Mọi người nghe vậy, nhìn nhau, tuy không trực tiếp đồng ý, nhưng ánh mắt nhìn ta đều tràn đầy hy vọng. Chẳng mấy chốc, bọn cướp đã đến gần Ngưu Bối thôn, cách chỗ đặt bẫy chỉ vài bước chân. Thủ lĩnh Hắc Phong trại, Hùng Gia và Vương Vũ đều cưỡi ngựa, nhìn thấy mọi người ở cổng làng, sao chúng không chạy? Chẳng lẽ không sợ chứ sao? Vương Vũ đã sớm nhìn thấy ta và Âu Dương Uyển Uyển, người khiến hắn sợ hãi, liền nói, đại ca, hình như có gì đó không đúng, chúng ta nên dừng lại quan sát đã. Hùng Gia hung dữ nói, sợ cái gì, chỉ là con chó nhà Lâm gia thôi. Anh em, hãy thể hiện tinh thần chơi gái của các ngươi, giết hết lũ dân đen này cho ta. Vương Vũ cảm thấy có gì đó không ổn, lại nói, đại ca, cẩn thận có bẫy. Dù trong lòng khó chịu, nhưng Hùng Gia cũng sợ bị lật thuyền trong mương, liền giơ đao quỷ đầu lên, quát lớn, dừng lại hết cho ta. Vương Vũ phi ngựa lên trước đội hình, cẩn thận quan sát khoảng đất trống phía trước, quả nhiên phát hiện ra điều bất thường. Này quả nhiên có bẫy. Lời vừa nói ra, đám cướp phía trước đều toát mồ hôi lạnh. Lúc này, Hùng Gia phi ngựa lên trước, khi nhìn thấy bẫy thú khắp nơi, liền tức giận cười nói, tên tiểu tử nhà họ Lâm, thật nực cười, ngươi nghĩ dựa vào mấy cái bẫy thú này mà có thể ngăn cản thiết kỵ Hắc Phong trại chúng ta sao? Thấy kế hoạch bị bại lộ, một số dân làng nhát gan sợ đến mức tè cả da quần, thậm chí còn có người muốn bỏ chạy. Lão làng thấy vậy, vội vàng quát, đứng lại hết cho ta. Ngưu Bối thôn bây giờ, tiến cũng chớt, lùi cũng chớt, là nam nhi thì hãy dũng cảm chiến đấu với chúng. Âu Dương Uyển Uyển cắn môi, tự trách, ta đã nói bẫy thú vô dụng mà, bọn cướp đâu phải mù, sao có thể dễ dàng mắc bẫy chứ? Ta nghe nàng nói vậy, hừ lạnh, hoảng cái gì, bị phát hiện mới tốt. Nói xong, ta nhìn mọi người, nói lớn, lão thôn trưởng, cho ta mượn hỏa chiết. Dân làng đều ngơ ngác, không biết ta định làm gì. Lão làng run rẩy đưa hỏa chiết cho ta, ta không nói hai lời, nhận lấy cái vò từ tay Âu Dương Uyển Uyển, châm lửa vào dây dẫn ở miệng vò, ngọn lửa bùng lên, phát ra tiếng xèo xèo. Hóa ra trong vò là thuốc nổ đen. Ta xuyên không đến thế giới này cũng đã được vài tháng, trong thời gian đó, ta đã lấy được một ít lưu huỳnh và than củi từ phòng luyện đan của Lâm gia. Thấy dây dẫn cháy đến giữa, ta vội vàng đưa cho Âu Dương Uyển Uyển, thúc giục, nhanh, ném bảo bối này đến gần bọn cướp nhất có thể. Âu Dương Uyển Uyển biết bây giờ không phải lúc hỏi nhiều, liền dùng hết sức ném cái vò ra ngoài, miệng còn hét lớn, bảo bối. Ta thấy cái vò đang cháy vẽ một đường ba ra ban trên không trung, cuối cùng rơi chính xác vào giữa đám cướp. Một tiếng nổ vang trời, khói lửa bốc lên mù mịt xung quanh bọn cướp. Không chỉ bọn cướp Hắc Phong trại không hề hay biết, mà ngay cả dân làng cách đó mười mấy trượng cũng giật mình. Trời ơi, động đất rồi, chạy mau! Ngựa của bọn cướp hoảng loạn, chạy tán loạn không kiểm soát. Bẫy thú to bằng cái mặt bỗng nhiên được kích hoạt, rắc rắc, chỉ trong nháy mắt, chân trước của hàng chục con ngựa bị bẫy kẹp đứt, ngựa ngã lăn ra đất. Bọn cướp không kịp trở tay, ngã xuống đất, chưa kịp bò dậy đã bị ngựa đè chớt, kẹp chớt. Hiện trường hỗn loạn, tiếng kêu thảm thiết vang lên không ngớt. Sức công phá của quả bom vừa rồi không đáng kể, nhưng phản ứng dây chuyền lại vô cùng nguy hiểm. Dân làng Ngưu Bối thôn không bỏ chạy đều nhìn ta với vẻ mặt khó tin. Ta mỉm cười thần bí, chỉ là đồ chơi nhỏ mà ta làm ở Lâm gia thôi. Hùng Gia và Vương Vũ cũng bị nổ đến choáng váng, mặt mũi nhe nhuốc. Nhìn thấy cảnh tượng này, tim chúng như nhỏ máu, bởi vì ban đầu mang theo hơn 80 người, bây giờ chỉ còn lại hơn 20 người còn sống sót. Dân làng chưa từng thấy cảnh tượng nào hoành tráng như vậy, đều vừa mừng vừa sợ, reo hò không ngớt. Tuyệt quá, Lâm công tử thật lợi hại, giống như thần tiên vậy.
Đúng vậy, bọn cướp tổn thất nặng nề. Chúng ta không cần phải sợ nữa. Dân làng bàn tán xôn xao, không giấu nổi niềm vui trong lòng. Lão làng kích động nắm tay ta, mừng đến phát khóc. Lâm công tử, ngài là ân nhân cứu mạng của chúng tôi, xin nhận lão hủ một lạy. Nói xong, lão làng định quỳ xuống, dân làng xung quanh cũng định quỳ theo. Nhanh đứng dậy, mọi người đừng khách sáo. Ta, Lâm Bảo Bảo, đảm bảo sau này sẽ cho mọi người cuộc sống tốt đẹp. Mọi người lúc này mới đứng dậy. Lúc này, ta cảm nhận rõ ràng ánh mắt mọi người nhìn ta đã trở nên thân thiện hơn rất nhiều. Lúc này, Âu Dương Uyển Tuyển nhìn bọn cướp bị thương vong nặng nề, bình tĩnh nói, tướng công, trận chiến vẫn chưa kết thúc, đừng vui mừng quá sớm. Ta gật đầu, nàng nói đúng, số còn lại giao cho nàng. Âu Dương Uyển Tuyển cười lạnh, như thể đang chờ câu nói này của ta, đôi mắt đen lạnh lùng tràn đầy sát khí. Một thanh đoàn kiếm trượt ra khỏi tay áo. Nàng thuộc về chiến trường, là lãnh đạo bẩm sinh, chỉ có chiến đấu mới khiến nàng cảm thấy giá trị của bản thân. Lúc này, Hùng gia ở bên kia tức giận đến phát điên, các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau xông lên giết sạch người Ngưu Bối thôn cho ta. Bọn cướp này vốn chỉ là ô hợp chi chúng chưa từng thấy cảnh tượng nào đáng sợ như vậy. Tiếng sấm sét vừa rồi khiến tai chúng vẫn còn ù đi, không ai dám tiến lên, sợ lại bị ném thêm bảo bối. Thấy đám thuộc hạ không nghe lệnh, Hùng gia nhìn Vương Vũ, tức giận nói, ngươi đã đầu hàng tên tiểu tử nhà họ Lâm đó, cố ý dụ ta vào bẫy phải không? Vương Vũ hôm qua bị Âu Dương Uyển Uyển đánh trọng thương, đã có bóng ma tâm lý, lần này lại tận mắt chứng kiến vụ nổ kinh hoàng như vậy, hắn hoàn toàn bị dọa choáng váng. Ta đứng từ xa quan sát tất cả, cười lạnh, giả vờ nói, Vương Vũ, lần này ngươi lập công lớn, ta hứa sẽ tha mạng cho ngươi, ngươi mau lui xuống, kẻo lát nữa bị thương oan. Vương Vũ sợ đến mặt mày tái mét, vội vàng giải thích, đại ca, đừng nghe hắn nói bậy, ta không phản bội Hắc Phong trại, chớt đi. Hùng gia nổi giận, vung đao chém xuống, chém Vương Vũ làm đôi, máu tươi bắn tung tóe. Dân làng đều sững sờ, họ đã giao dịch với Vương Vũ vô số lần, biết rõ hắn ta xấu xa đến mức nào, hôm nay thấy hắn bị giết, trong lòng đều hả hê, càng khâm phục ta chỉ dùng một câu nói đã có thể ly gián được chúng. Âu Dương Uyển Uyển càng thêm tán thưởng, đây mới là thượng sách phạt mưu, giết người chu tâm. Lúc này, Hùng gia nhìn ta với ánh mắt âm u, quát, anh em nghe lệnh, theo ta san bằng Ngưu Bối thôn, báo thù cho anh em đã chớt. Nhưng lần này không ai nghe theo lệnh của hắn, ai cũng biết, bây giờ xông lên chỉ có chớt. Âu Dương Uyển Uyển thấy vậy, nhảy lên, trong nháy mắt đã đến trước mặt Hùng gia, lạnh lùng nói, chuẩn bị chịu chớt đi, tiểu thư, với bản lĩnh của cô, ở bên cạnh tên tiểu tử này thật uổng phí, sao không theo ta, ta đảm bảo cho cô ăn sung mặc sướng. Âu Dương Uyển Uyển thè lưỡi liếm thanh đoàn kiếm, cười lạnh, ngươi chỉ là một tên cướp nhỏ, thật không biết sống chớt, ta không thèm cùng một ruột với ngươi. Được, nếu ngươi muốn chớt, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Hùng gia vung đao chém xuống, nhát chém này nặng cả ngàn cân, dù là một con voi cũng có thể bị chém chớt. Âu Dương Uyển Uyển là nữ tướng mãn tộc, thích nhất là đối đầu trực diện, nàng không né tránh, dùng đoàn kiếm đỡ đòn, chỉ nghe thấy một tiếng keng, tia lửa bắn ra, giây tiếp theo, chân Âu Dương Uyển Uyển lún xuống đất, cho thấy nhát chém này mạnh đến mức nào. Nhưng Âu Dương Uyển Uyển không những không bị thương, mà càng chiến càng hăng, sát khí trong mắt càng đậm, lực cũng được đấy, nhưng so với người mãn chúng ta vẫn còn kém xa. Đến lượt ta. Nói xong, nàng nhanh như chớp, thừa lúc Hùng gia không đề phòng, cướp lấy thanh đao quỷ đầu. Hùng gia hoàn toàn bị dọa choáng váng, hắn lần đầu tiên thấy một người phụ nữ dũng mãnh như vậy. Trong nháy mắt, lưỡi đao lướt qua người hắn, giây tiếp theo, Âu Dương Uyển Uyển đã xuất hiện phía sau hắn. Hùng gia đứng im tại chỗ, dưới sự chứng kiến của mọi người, thân thể hắn bị chém làm đôi, máu phun tung tóe. Cảnh tượng này khiến bọn cướp còn sống sót sợ đến mức vứt vũ khí xuống đất, nhưng Âu Dương Uyển Uyển lúc này sát khí đằng đằng, thân hình nhỏ nhắn cầm thanh đao quỷ đầu nặng gần 100 cân, trông thật không cân xứng. Nàng từng bước tiến về phía bọn chúng. Đúng lúc này, ta hét lớn, đủ rồi. Âu Dương Uyển Uyển mới dừng lại, nhìn bọn cướp với ánh mắt hung dữ. Bọn chúng đáng chớt, chẳng lẽ chàng muốn tha cho chúng sao? Ta đi vòng qua chỗ đặt bẫy, đến trước mặt nàng, gõ nhẹ lên trán nàng, dịu dàng nói, ta là tướng công của nàng, nàng còn muốn giết ta sao? Âu Dương Uyển Uyển lúc này mới hoàn hồn, mặt đỏ bừng, ném thanh đao xuống đất, đứng sang bên cạnh ta. Bọn cướp còn sống sót thấy mình được tha mạng, đều quỳ xuống dập đầu tạ ơn, đa tạ Lâm công tử không giết, tiểu nhân nguyện ở lại bên cạnh công tử làm nô làm bộc. Đúng vậy, chúng tôi nguyện chuộc tội. Ta mỉm cười hài lòng, nhìn lão làng, mời lão thôn trưởng sắp xếp cho bọn chúng, giết chúng cũng vô ích, chi bằng giữ lại làm việc. Lão làng định phản bác, ta lại nói tiếp, thôi, lão tiên sinh đừng phản đối, chẳng mấy chốc lão sẽ hiểu ý ta. Khi ta trở lại phủ lãnh chúa, ta thấy Lâm Thiền Nguyệt và Diệp Tuyển Nhu đang đứng ở cửa nhìn ra ngoài. Lúc này, Diệp Tuyển Nhu bước lên hỏi, bọn cướp đã bị giải quyết rồi sao? Chưa kịp để ta trả lời, Âu Dương Uyển Uyển đã cười nói, đúng vậy, nhị phu nhân, có ta và tướng công ở đây, nhất định sẽ không để người chịu khổ. Lời nói này mang đầy ý mỉa mai, giống như một lời chế nhạo. Lúc này,
Ta không biết hai vị chắc thất của mình đang tranh giành tình cảm, mà đi theo lão làng đến đỉnh Ngưu Bối Sơn. Lâm công tử, Ngưu Bối Sơn này môi trường khắc nghiệt, đất đai cằn cỗi, không thể trồng trọt gì cả, không biết có thể dùng để làm gì. Ta nghe vậy, nhìn những tảng đá kỳ lạ dần hiện ra, cười nói, lão tiên sinh nói không đúng, môi trường của Ngưu Bối Sơn tuy không tốt, nhưng không hề cằn cỗi. Lão làng nghe vậy, càng thêm nghi hoặc, nhưng không nói gì thêm. Thực ra, những tảng đá mà lão tiên sinh gọi là đá quái dị, trong mắt ta lại là bảo bối. Những tảng đá này đều có thể luyện thành sắt. Lão làng sững sờ, đứng im tại chỗ. Lâm công tử, ngài vừa nói những tảng đá này có thể biến thành sắt, sắt không phải đều được khai thác trực tiếp sao? Chuyện này ta khó mà giải thích rõ ràng trong một vài câu, sau này lão sẽ hiểu. Chẳng mấy chốc, hai người đến đỉnh núi. Khi ta nhìn thấy lớp cát dần xuất hiện dưới chân, liền đưa lên mũi người. Chẳng lẽ thật sự là lưu huỳnh và quặng sắt? Lúc này, lão làng cũng tò mò ngồi xổm xuống, hỏi, Lâm công tử, ngài đang nói gì vậy? Lưu huỳnh và quặng sắt là gì? Ta lắc đầu, xé một mảnh vải từ áo choàng của mình, lấy một nắm quặng sắt và cát chứa lưu huỳnh gói lại, vui mừng nói, được rồi, chúng ta xuống núi thôi. Không phải ta không muốn giải thích nhiều với lão làng, mà là đối với người thời cổ đại, muốn giải thích rõ ràng nguyên lý của lưu huỳnh và quặng sắt rất phiền phức. Vì vậy, ta quyết định không nói gì thêm. Tuy nhiên, khi ta trở về làng, ta lập tức bị hàng chục đứa trẻ vây quanh, xung quanh còn có phụ nữ và đàn ông, đều nhìn ta với vẻ mặt thân thiện. Ta nhìn lướt qua mọi người, mỉm cười. Ta hiểu rõ, chắc chắn là hành động trước đó của ta đã khiến mọi người cảm động. Lúc này, một người phụ nữ bưng một cái giỏ đến gần, nói, Lâm công tử, đa tạ ngài đã tiêu diệt bọn cướp cho làng. Giỏ cá khô và mấy quả trứng gà này, xin ngài nhận cho. Đúng vậy, xin Lâm công tử nhận cho. Lâm công tử, ngài là ân nhân của Ngưu Bối thôn chúng tôi. Dân làng thi nhau bày tỏ lòng biết ơn với ta. Nụ cười trên mặt ta càng thêm rạng rỡ. Ta đẩy giỏ trở lại, mọi người đừng khách sáo. Ta biết cuộc sống của mọi người đều rất khó khăn, số thức ăn này mọi người cứ giữ lại mà ăn. Ta hứa với mọi người, ta sẽ dùng thời gian ngắn nhất để thay đổi hoàn toàn danh tiếng của Ngưu Bối thôn, không chỉ cho mọi người ăn no mặc ấm, mà còn nhà nhà đều có của ăn của để. Mọi người đã chứng kiến thủ đoạn của ta, nghe vậy đều sáng mắt lên. Ba người phụ nữ trong nhà cũng bị thu hút ra ngoài, họ nghe thấy lời hứa của ta cũng vô cùng kinh ngạc. Lúc này, Diệp Uyển Nhu bất đắc dĩ nói, càng ngày càng thấy tướng công giống thần côn, nàng cũng phải thừa nhận tài ăn nói của ta rất tốt. Mấy lần trước, ngay cả nàng, người thường xuyên lui tới bác sĩ viện, cũng dễ dàng bị cảm xúc lây nhiễm, huống chi là dân làng ở đây. Âu Dương Uyển Uyển bĩu môi, chữ thần côn nên dành cho ngươi mới đúng. Bác sĩ viện của ngươi toàn là một lũ suốt ngày ăn no rừng mỡ, tranh giành đấu đá, căn bản không quan tâm đến dân tình. Ngươi nói lại lần nữa xem. Diệp Uyển Nhu nhận ra Âu Dương Uyển Uyển luôn đối đầu với mình. Âu Dương Uyển Uyển nhướng mày, cười lạnh, sao nào, ngươi còn muốn động thủ sao? Ta rất sẵn lòng thay tướng công dạy dỗ ngươi một bài học. Thôi, hai người đừng cãi nhau nữa, chúng ta đều chưa hiểu rõ về tướng công. Tướng công đã dám hứa, chúng ta nên tin tưởng chàng, ít nhất đừng nói những lời châm chọc. Lâm Thiển Nguyệt nói. Diệp Uyển Nhu hừ lạnh một tiếng, quay người bỏ đi. Nàng nghe ra Lâm Thiển Nguyệt đang nói nàng. Lão làng là người kích động nhất trong số dân làng, ông là người hiện tại hiểu rõ ta nhất, đặc biệt là vừa rồi trên Ngưu Bối Sơn, ta đã nói Ngưu Bối Sơn có quặng sắt, nếu đúng như vậy, Ngưu Bối thôn sẽ đổi đời. Lúc này, ta nhìn lão làng, nói, vì mọi người đã tin tưởng ta, vậy lão hãy tổ chức lại, từ hôm nay, cử người tuần tra suốt ngày đêm, canh gác toàn bộ Ngưu Bối Sơn, không cho bất kỳ ai đến gần. Lão làng lập tức gật đầu đồng ý. Ông đại khái đã đoán được ta muốn làm kinh doanh liên quan đến sắt, tuy vẫn còn nghi ngờ, nhưng ông vẫn chọn tin tưởng. Dặn dò xong lão làng, ta quay về nhà. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt ân cần rót cho ta một chén nước. Tướng công, chàng leo núi từ sáng sớm, không mệt sao? Mệt, đương nhiên là mệt, nhưng dù mệt cũng đáng. Nói xong, ta uống cạn chén nước. Thiển Nguyệt, nàng đi gọi Uyển Quyển đến, bảo nàng đến nhà kho tìm ta. Nói xong, ta đứng dậy đi. Lâm Thiển Nguyệt nhìn bọc đồ ta đang đeo sau lưng, rất tò mò. Khi ta đến nhà kho, ta ngồi xuống một khúc gỗ, mở bọc cát chứa lưu huỳnh ra, một mùi trứng thối nồng nặc xộc vào mũi. Tuy nhiên, ta nhìn đống cát lưu huỳnh này với ánh mắt sáng rực, như nhìn thấy mỹ nhân la thể. Hóa ra Ngưu Bối Sơn này toàn là lưu huỳnh. Bây giờ ta cần làm là tinh chế lưu huỳnh thành thuốc súng. Lúc này, cửa nhà kho bị đẩy ra, Âu Dương Uyển Quyển bước vào, nàng nhíu mày xua xua không khí khó chịu, chỉ vào đống cát vàng dưới chân ta. Đống cát thối này là thứ chàng mang về từ Ngưu Bối Sơn sao? Định làm gì vậy? Ta mỉm cười, giơ hai ngón tay ra hiệu, Uyển Uyển, nàng đi tìm cho ta ít củi khô, sau đó đến nhà dân xin ít phân gà vịt, rồi mượn cho ta một cái nồi lớn. Ta cần gấp, ta biết nguyên liệu chế tạo thuốc súng là lưu huỳnh, than củi và diêm tiêu, bây giờ đã có lưu huỳnh, than củi cũng dễ kiếm, còn diêm tiêu may mà ta còn nhớ kiếp trước, biết trong phân gà vịt có thể chiết xuất diêm tiêu. Âu Dương Uyển Uyển nghe ta nói vậy, ngây người ra, không thể tin nổi, chàng định làm gì? Tìm củi ta có thể hiểu, nhưng chàng còn muốn xin phân gà vịt, chẳng lẽ chàng đói bụng?
Muốn ăn à? Ta liếc nàng hai cái, nói bậy bạ gì đó, ngươi mới là đồ ăn. Bây giờ ta không thể giải thích rõ ràng với nàng, mau làm theo lời ta nói đi. Ta, Âu Dương Uyển Uyển, là nhân vật nổi tiếng trong quân mãn, sao có thể làm chuyện thấp hèn, ghê tởm như vậy chứ? Muốn phân gà vịt thì tự mình đi mà xin, hoặc là tự chàng sản xuất đi. Ta nghe vậy, lúng túng ho khan một tiếng, thật là làm khó nàng rồi. Vậy nàng đi tìm củi và nồi lớn cho ta trước, phân gà vịt cứ để ta lo. Âu Dương Uyển Uyển nghe vậy, vội vàng gật đầu như sợ ta đổi ý, rồi vội vã rời khỏi nhà kho. Ta cũng chậm rãi đứng dậy, vừa ra khỏi nhà kho, ta đã gặp Diệp Tuyển Nhu. Tướng công, sao ả đàn bà Âu Dương Uyển Uyển kia lại đỏ mặt? Chẳng lẽ vừa rồi trong nhà kho chàng đã làm chuyện đó với ả ta sao? Diệp Tuyển Nhu không nói thẳng ra, dù sao cũng là tiểu thư khuê các. Đây là lần đầu tiên nàng thấy Âu Dương Uyển Uyển, người luôn mạnh mẽ, quyết đoán, lại e thẹn như vậy. Nghe nàng nói vậy, ta lúng túng gãi đầu, xấu hổ cái gì, đây là nhà kho, ta có biến thái như vậy sao? Diệp Uyển Nhu bĩu môi, vẫn không tin, nàng là con gái, đừng có suy diễn lung tung, mấy hôm nay nàng nghỉ ngơi cho tốt, có thể vài ngày nữa ta sẽ dẫn nàng đi làm việc. Nói xong, ta quay người bỏ đi. Diệp Uyển Nhu tò mò bước vào nhà kho, sau đó bị mùi trứng thối sộc vào mũi, vội vàng lùi ra ngoài, nhìn theo hướng ta biến mất với vẻ mặt khó tin. Ta rời khỏi phủ, đến nhà lão làng, nhìn ông lão đang nhìn mình với vẻ mặt kỳ quái. Ta giải thích qua loa rồi về nhà. Khi ta về đến nhà, Âu Dương Uyển Uyển đã chuẩn bị sẵn củi và nồi lớn. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt lập tức đến gần hỏi: "Tướng công, thiếp nghe Uyển Uyển nói chàng muốn xin phân gà vịt, rốt cuộc là để làm gì? Hai người đừng hỏi nữa, đến lúc đó sẽ biết kết quả." Ta không muốn giải thích nữa, dù sao nói với người thế giới này cũng không hiểu. Đúng lúc này, bên ngoài có tiếng gõ cửa, ta lập tức ra mở cửa, thấy hai người dân đang dùng gậy khiêng một thùng phân gà vịt, nhìn ta với vẻ mặt kỳ quái. Ta liền nói: "Hai vị vất vả rồi, giúp ta khiêng vào nhà kho." Ba người phụ nữ đi theo ra đều tỏ vẻ ghê tởm, tránh xa. Ta dặn dò hai người dân, làm phiền hai vị đổ thùng phân này vào nồi. Hai người dân không nói gì, nín thở. Thực ra ta cũng muốn nôn, nhưng để lấy được diêm tiêu, ta chỉ có thể dùng cách thô sơ này. Sau đó, không lâu sau, trên bầu trời Ngưu Bối thôn đều tràn ngập mùi phân gà vịt, khiến dân làng lần lượt dừng chân, bàn tán xôn xao. Mùi gì vậy? Sao lại thơm như vậy? Các ngươi còn chưa biết sao? Vừa rồi lão thôn trưởng xin được một thùng phân gà vịt nhà Lý Nhị, đưa đến nhà Lâm công tử rồi. Trời ơi, Lâm công tử bị điên rồi sao? Nấu cái gì vậy? Chẳng lẽ là phân? Cuối cùng, dân làng không chịu nổi nữa, đều chạy tán loạn. Việc nấu nướng trong nhà kho kéo dài khoảng 3-4 tiếng đồng hồ mới hoàn thành. Sau đó, ta lấy ống tre và que tre đã chuẩn bị sẵn, cạo lớp diêm tiêu dưới đáy nồi cho vào ống tre, coi như đại công cáo thành. Khi ta bước ra khỏi nhà kho, hít thở không khí trong lành, cảnh tượng buồn cười này khiến mọi người có mặt đều phải nhịn cười. Diệp Tuyển Nhu vội vàng lùi lại, ghét bỏ nói: "Tránh xa ta ra." Âu Dương Uyển Uyển và Lâm Thiển Nguyệt cũng lùi lại theo, liếc ta ba cái. Không ngờ lần này ba nàng lại đồng lòng như vậy. Lão làng lúc này bước đến hỏi: "Lâm công tử, ngài mất cả buổi chiều làm chuyện này, rốt cuộc là vì cái gì?" Ta mỉm cười thần bí: "Được rồi, ta biết mọi người đều tò mò, cũng đến lúc công bố kết quả rồi." Sau đó, ta cúi xuống nhặt một viên đá bình thường dưới đất, cho lưu huỳnh, cát và than củi vào một ống tre khác, nghiền thành bột. Mọi người đều chăm chú nhìn, đặc biệt là Diệp Uyển Nhu và Âu Dương Uyển Uyển. Hai người họ đều là nữ cường nhân trong lĩnh vực của mình, nên rất tò mò. Làm xong mọi thứ, ta thở ra một hơi. Mọi người không phải vẫn luôn tò mò về thành quả cả buổi chiều của ta sao? Bây giờ chính là lúc chứng kiến kỳ tích. Nói xong, mọi người vội vàng lùi lại. Ta châm lửa vào dây dẫn, xẹt, tia lửa bắn ra. Ta vội vàng ném ống tre về phía góc tường cách đó 5 mét, hét lớn: "Một mũi tên xuyên mây, ngàn quân vạn mã đến tương kiến." Ầm, một tiếng nổ vang trời. Không chỉ phủ lãnh chúa, mà cả Ngưu Bối thôn đều rung chuyển. Tay ta bị tê dại, máu chảy xuống. Hai người dân sợ đến mức quỳ xuống đất. Lão làng run rẩy cả người. Ông sống hơn 60 năm, chưa từng thấy cảnh tượng nào như vậy. Nhưng người kinh ngạc nhất chính là ba vị phu nhân của ta. Dù Lâm Thiển Nguyệt không hiểu, nhưng cũng biết vụ nổ vừa rồi có ý nghĩa gì. Diệp Tuyển Nhu và Âu Dương Uyển Uyển thì hai mắt sáng rực nhìn ta như nhìn thấy món ngon. Âu Dương Uyển Uyển, người có tính cách hào sảng, thậm chí còn lao vào lòng ta, là người từng ra trận. Nàng tự nhiên hiểu rõ sức mạnh của vụ nổ vừa rồi. Nếu dùng vào quân sự, tuyệt đối sẽ có uy lực vô cùng lớn. Tướng công, chàng thật lợi hại. Thứ chàng phát minh ra gọi là gì? Ái ái đau. Uyển Uyển, mau xuống, cánh tay phải bị thương của ta. Khi nàng nhảy lên, như thể bị gãy, ta không khỏi kêu lên đau đớn. Âu Dương Uyển Uyển lúc này mới nhận ra có gì đó không ổn, vội vàng nhảy xuống. Khi nhìn thấy cổ tay ta đang chảy máu, nàng vô cùng kinh ngạc. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt và Diệp Tuyển Nhu cũng đến gần, vẻ mặt lo lắng. "Tướng công, chàng sao rồi?" Lâm Thiển Nguyệt lấy khăn tay lau máu trên tay ta. Ta cười khổ nói: "Chắc là xương bị chật khớp, chỉ là vết thương ngoài da thôi, đừng lo lắng."
Hai người bây giờ không ghét bỏ ta hồi nữa sao? Hai nàng đỏ mặt, Diệp Uyển Nhu dịu dàng hỏi, tướng công, thứ vừa nổ kia thật sự là do chàng phát minh ra sao? Ta hừ nhẹ, sao nào, nàng còn thấy người khác dùng nó sao? Ta không có ý đó, chàng mau nói cho ta biết đó là thứ gì? Tại sao lại có uy lực lớn như vậy? Nhìn Diệp Uyển Nhu với vẻ mặt lo lắng, ta cười nói, đây là bảo bối. Nàng có thích bảo bối không? Diệp Uyển Nhu lườm ta một cái. Theo ta được biết, chàng là người lười học nhất trong số 36 người con trai của Phượng Dương Vương. Chàng làm sao biết được công nghệ chế tạo này? Ta thầm khen ngợi, Diệp Uyển Nhu quả nhiên là người của bác sĩ viện, suy nghĩ thật chặt chẽ. Thôi, không đùa nữa, thứ này gọi là thuốc nổ đen, là công thức ta vô tình có được, ta có thể vào băng bó vết thương trước rồi giải thích cho nàng sau được không? Lâm Thiển Nguyệt lập tức lên tiếng, Uyển Nhu, nàng đừng hỏi nhiều nữa, không thấy tướng công bị thương sao? Ta định cảm thán Lâm Thiển Nguyệt thật hiểu chuyện, nhưng lại thấy Âu Dương Uyển Uyển đang đứng im tại chỗ, nước mắt lưng tròng. Ta lập tức hiểu ra chuyện gì, liền giả vờ đau đớn, Uyển Uyển, mau đến đỡ ta bị thương nặng quá. Âu Dương Uyển Uyển nghe ta gọi, liền bật khóc, tướng công, xin lỗi chàng, thiếp không biết tay chàng đã bị thương. Ta thấy vậy, không khỏi ngẩn người, không ngờ Âu Dương Uyển Uyển lại có phản ứng mạnh như vậy. Ta hoàn hồn, bước đến trước mặt Âu Dương Uyển Uyển, véo nhẹ má nàng, an ủi, không sao, chỉ là chật khớp thôi, đừng khóc nữa, mau đỡ ta vào băng bó vết thương. Vậy là ta được Lâm Thiển Nguyệt và Âu Dương Uyển Uyển dìu vào phòng. Diệp Uyển Nhu đứng phía sau nhìn ta, trong mắt lần đầu tiên lộ ra vẻ nghi ngờ. Nàng biết rõ, nếu phát minh này được ứng dụng vào quân sự, tuyệt đối sẽ tạo ra ảnh hưởng mang tính cách mạng, sẽ thay đổi hoàn toàn phương thức chiến tranh trong tương lai. Nhưng đột nhiên, Diệp Uyển Nhu như hiểu ra điều gì, mỉm cười, trong lòng càng thêm mong đợi. Lúc này, ta đột nhiên dừng lại, dặn dò, lão thôn trưởng, làm phiền lão chuẩn bị thêm cát, than củi và phân gà vịt ở Ngưu Bối Sơn, rồi chế biến theo cách ta vừa làm. Chuyện này giao cho lão. Lâm công tử cứ nghỉ ngơi cho khỏe, chuyện này cứ giao cho lão. Tuy không biết vụ nổ đó có ý nghĩa gì, nhưng lão làng cũng hiểu nó có thể bảo vệ sự an toàn của Ngưu Bối thôn. Ta cố nén cơn đau ở cánh tay phải, mỉm cười, ta sẽ không để mọi người vất vả uổng phí. Nhắn với dân làng, bất kỳ ai tham gia lao động, mỗi ngày sẽ được 100 đồng tiền. Lần này, không chỉ lão làng và hai người dân kia kinh ngạc, mà ngay cả ba người vợ cũng thấy khó tin. Lão làng mừng rỡ, Lâm công tử, ngài nói thật sao? Ta cười nói, đương nhiên là thật. Ta khi nào lừa lão? Được, có câu nói này của Lâm công tử, vậy chuyện này cứ giao cho ta. Ta trở lại phòng khách, được dìu ngồi xuống ghế. Lâm Thiển Nguyệt đang cẩn thận băng bó vết thương cho ta. Tướng công, hôm nay thật nguy hiểm. Nếu vụ nổ kia mạnh hơn một chút, cánh tay này của chàng có thể không giữ được. Ta cười khổ, lần đầu tiên thử nghiệm, khó tránh khỏi việc không nắm chắc được liều lượng. Đợi dân làng chuẩn bị xong nguyên liệu, ta sẽ cải tiến lại. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển hỏi, tướng công, chàng thật sự định mỗi ngày bỏ ra 10 lượng bạc cho dân làng sao? Trước khi rời khỏi Lâm gia, chàng chỉ được cho 100 lượng, bây giờ đã không còn nhiều nữa. Diệp Uyển Nhu cũng bước vào, gật đầu đồng tình, đúng vậy, chàng thật hào phóng. Nói một câu là mỗi người 100 đồng mỗi ngày, chàng có biết trong làng có bao nhiêu lao động không? Ta nhìn hai nàng, cười nói, không tệ, cuối cùng cũng biết lo lắng cho ta rồi, có cần ta phải ăn mừng một phen không? Hừ, chàng còn cười được sao? Diệp Uyển Nhu đỏ mặt, không dám nhìn ta. Âu Dương Uyển Uyển thì không ngại ngùng như vậy, nhưng vì vừa mới khóc, nên giọng nói hơi khàn. Ta lo lắng cho chàng còn ít sao? Chàng nói vậy thật khiến ta đau lòng. Ta bất đắc dĩ nói, được rồi, ta nói sai rồi, được chưa? Lúc này, Diệp Uyển Nhu nghiêm mặt lại, trong lòng cũng mong chờ. Nói chuyện chính đi, chàng định kiếm tiền bằng cách nào? Ta suy nghĩ một chút, tục ngữ nói, đại bác một tiếng, vàng 10.000 lượng, muốn kiếm tiền, đương nhiên phải đánh trận. Mắt Diệp Uyển Nhu sáng lên, chàng định dâng thuốc nổ đen này cho Lâm ra sao? Đây quả là một cách hay, biết đâu Phượng Dương Vương vui vẻ sẽ miễn hết nợ cho chúng ta. Ta cười khẩy, nghĩ gì vậy? Lâm Bảo Bảo, sao có thể làm chuyện ngu ngốc như giết gà lấy trứng chứ? Ta muốn lợi ích lâu dài, chứ không phải trước mắt. Vậy chàng nói đánh trận kiếm tiền là ý gì? Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển giành nói trước, ngươi thật ngốc, ta nói cho ngươi biết, hành quân đánh trận, đánh đến đâu thì cướp đến đó, kiếm tiền chẳng phải dễ dàng sao? Diệp Uyển Nhu nghe Âu Dương Uyển Uyển mỉa mai, liền trừng mắt định nổi giận, nhưng lúc này, ta gật đầu, không sai, nhưng nàng chỉ nói đúng một nửa. Lâm Bảo Bảo, đúng là thiếu tiền, nhưng cũng có nguyên tắc, tiền của dân thường ta không lấy, chuyện lừa đảo ta cũng không làm. Âu Dương Uyển Uyển nhíu mày, vậy làm sao kiếm tiền? Ta cười gian xảo, Ngưu Bối Sơn này, trong vòng 500 dặm, chắc chắn còn không ít ổ cướp giống như Hắc Phong trại, bọn chúng cướp của người khác, vậy chúng ta cướp của chúng, không phải được sao? Diệp Uyển Nhu nghe vậy, mắt sáng lên, khen ngợi, tướng công, chàng thật là có đầu óc. Tuy nhiên, chàng đã nghĩ đến tương lai chưa? Những ổ cướp này không thể cung cấp cho chúng ta mãi được, sớm muộn gì cũng sẽ cạn kiệt. Lúc này, vết thương của ta đã được băng bó xong, liền đứng dậy vận động một chút.
đợi chúng ta giàu có rồi, cũng sẽ có thế lực của riêng mình. Nàng nghĩ tương lai ta sẽ như thế nào? Lần này, ta cố tình để lộ dã tâm của mình. Diệp Uyển Nhu và Âu Dương Uyển Uyển đều giật mình, nhưng hai nàng đều không phải người tầm thường, đặc biệt là Diệp Uyển Nhu, nàng là phản đồ của Bác Sĩ Viện, đã sớm có ý định tạo phản, nếu không cũng sẽ không rơi vào kết cục này. Âu Dương Uyển Uyển vốn là người Mãn, nàng không có tình cảm gì với Đại Đôn Triều. Diệp Uyển Nhu nhìn ta với ánh mắt sáng rực, cười quyến rũ, không ngờ ta, một tội nhân, lại có thể gặp được kỳ tài như tướng công. Ta lập tức chịu không nổi, cũng không ngờ Diệp Uyển Nhu lại như vậy, vội vàng nói, đói rồi, Thiển Nguyệt, tối nay chúng ta ăn gì? Ăn cá a, bà con cho rất nhiều. Lâm Thiển Nguyệt từ đầu đến cuối không nói nhiều, chỉ làm việc chăm chỉ. Nàng nghe thấy cuộc trò chuyện của ba người, sắc mặt liền lạnh xuống, nói, ai bảo chàng nhận lương thực của dân làng chứ, không nhận cá này thì ăn gì? Chẳng lẽ suốt ngày uống gió Tây Bắc sao? Lời nói của Lâm Thiển Nguyệt khiến ta áy náy, ta đứng dậy, xoa đầu nàng như để xin lỗi. Lâm Thiển Nguyệt mỉm cười, giống như một người vợ hiền thục. Ta bỗng có cảm giác, đại phu nhân của mình hình như cũng không đơn giản. Ta lắc đầu, nhìn Âu Dương Uyển Uyển, Uyển Uyển, bây giờ nàng vào thành mua ít lương thực về. Biết rồi, bây giờ ta thành người chuyên chạy việc rồi. Âu Dương Uyển Uyển cằn nhằn một câu rồi quay người bỏ đi. Cả Ngưu Bối thôn đang hối hả làm việc, nhà nhà đều nồng nặc mùi phân, bởi vì một ngày kiếm được 100 đồng, đừng nói là nấu phân gà vịt, dù là ăn một thùng phân mỗi ngày cũng không thành vấn đề. Bây giờ cả làng Ngưu Bối thôn đều đang bàn tán về tiếng nổ trước đó. Dưới sự miêu tả sinh động của hai người dân, ta gần như đã thành thần tiên. 2 ngày trôi qua, ta nhìn mấy chục quả đại bảo bối phiên bản đơn giản đã được chế tạo, trong lòng suy nghĩ, Uyển Nhu, ngày mai đi cùng ta đến ổ cướp thử nghiệm hiệu quả. Chàng cho ta đi cùng, không sợ ta cản trở chàng sao? Diệp Uyển Nhu mỉm cười, vẻ mặt hào hứng, nàng rất muốn xem 10 quả đại bảo bối tự chế này ném ra cùng một lúc sẽ có uy lực như thế nào. Đương nhiên, cái tên đại bảo bối là do ta đặt, ta cảm thấy gọi là lựu đạn thì quá tầm thường. Ta tự tin nói, có những thứ này, người nên sợ là kẻ địch, chứ không phải chúng ta. Không lâu sau, trời dần tối, ta trở về phòng, vừa định duỗi người chuẩn bị ngủ, thì cửa phòng bị đóng lại. Ta quay lại nhìn, thấy Lâm Thiển Nguyệt đang đứng ở cửa, mặt đỏ bừng, nàng chỉ mặc một chiếc yếm đỏ, thân hình mảnh mai ẩn hiện, làn da trắng nõn như ngọc. Ta chưa từng thấy sự quyến rũ nào như vậy, vô thức nuốt nước bọt. Thiển Nguyệt, nàng định làm gì? Tướng công, chàng gọi ta là gì? Cái đó phu nhân, chúng ta có gì từ từ nói. Hừ, đêm nay chúng ta có rất nhiều thời gian để nói chuyện, nhưng bây giờ, chàng chỉ thuộc về ta. Nói xong, Lâm Thiển Nguyệt lao vào lòng ta, ta cũng cảm nhận được hàm ý trong lời nói của Lâm Thiển Nguyệt. Hơn nữa, ngày thường nàng cũng không giúp được gì nhiều, không có bản lĩnh như Âu Dương Uyển Uyển và Diệp Tuyển Nhu, nên muốn dùng cách này để hầu hạ ta. Sau đó thật tuyệt vời, không thể diễn tả bằng lời. Lúc này, trong phủ lãnh chúa, ta vẫn đang ngủ say. Lâm Thiển Nguyệt nằm trên ngực ta, ngẩng cổ trắng nõn nhìn ta, ánh mắt tràn đầy hạnh phúc. Sau đó, nàng đưa tay vuốt ve khuôn mặt ta bằng mái tóc dài. Ta nhíu mày, bỗng nhiên mở mắt ra, nắm lấy bàn tay nhỏ bé, mềm mại của nàng. Lâm Thiển Nguyệt cười khúc khích, tướng công, đêm qua chàng ngủ ngon không? Ta bất đắc dĩ mỉm cười, ôm nàng vào lòng. Thiển Nguyệt, nàng thật sự khiến ta mở mang tầm mắt. Hi hi. Lâm Thiển Nguyệt cười khúc khích, chàng nói bậy gì vậy? Cái gì mà mở mang tầm mắt? Ta cười gian xảo, nàng không nhớ sao? Vậy ta giúp nàng nhớ lại nhé. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa dồn dập. Mở cửa, mở cửa, mấy giờ rồi mà vẫn chưa dậy? Hai người đang làm gì trong đó vậy? Từ khi biết hôm nay ta sẽ dẫn nàng đi làm việc, Diệp Uyển Nhu đã trằn trọc cả đêm không ngủ được. Lúc này, thấy ta vẫn chưa dậy, trong đầu nàng liền liên tưởng đến một số hình ảnh đặc biệt, cơn ghen nổi lên. Ta lập tức thất vọng, mở cửa, nói, gõ cái gì mà gõ? Nàng đòi mạng à? Diệp Tuyển Nhu bĩu môi, thò cổ vào trong phòng, nhưng chỉ nhìn thấy chiếc giường được che bởi màn tre, bực bội nói, ta chính là đòi mạng đấy. Mấy giờ rồi mà chàng còn chưa dậy? Ta trợn mắt, đêm qua ta thức đến nửa đêm, ngủ thêm một lát thì sao? Ta thấy chàng là luyến tiếc Ôn Nhu Hương thì có. Ta ghé sát mặt vào nàng, cười gian, đúng vậy, ta luyến tiếc Ôn Nhu Hương đấy. Nàng ghen tị à? Mặt Diệp Tuyển Nhu đỏ bừng, vội vàng lùi lại, chàng có thể đứng đắn một chút không? Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt cũng đi ra, cười ngượng ngùng, ta đi chuẩn bị bữa sáng. Diệp Tuyển Nhu lập tức chặn nàng lại, nói móc, tỷ tỷ quả nhiên là người từng trải, thật là cao tay, khó trách tướng công dậy muộn như vậy. Lâm Thiển Nguyệt hoảng hốt, đỏ mặt bỏ đi. Đến phòng khách, Âu Dương Uyển Uyển đang ăn cơm, tò mò nhìn Diệp Uyển Nhu, hỏi, tướng công, lát nữa chàng và Diệp Uyển Nhu đi đâu vậy? Ta nói, đương nhiên là đi cướp của bọn cướp, nhưng trước tiên phải tìm hiểu xem trong vòng 500 dặm quanh Ngưu Bối Sơn này còn bao nhiêu ổ cướp. Vậy tướng công có thể dẫn ta theo không? Ta liếc nàng một cái, lắc đầu, nàng ở nhà đi, Ngưu Bối thôn không thể không có người bảo vệ. Ta cũng ở lại, Ngưu Bối thôn có gì cần bảo vệ chứ? Nghèo rớt mồng tơi, hơn nữa, Hắc Phong trại đã bị tiêu diệt, chắc chắn sẽ không có ai đến quấy rối, dù có hay không,
nàng cũng phải ở lại. Đối với ta, dân làng ở đây là tài nguyên quý giá nhất. Hơn nữa, thuốc nổ đen ta chế tạo đêm qua cũng cần được bảo vệ. Thứ này là chìa khóa cho kế hoạch tiếp theo. Nhưng nếu chàng gặp nguy hiểm bên ngoài thì sao? Ta có đại bảo bối hộ thân. Không ai là đối thủ của ta. Nàng cứ yên tâm ở nhà chờ tin tốt của ta. Lúc này, Diệp Uyển Nhu đặt đũa xuống. Nói, ăn xong chưa? Ăn xong rồi thì làm việc đi. Đừng suốt ngày tình tứ. Nói xong, nàng đứng dậy bỏ đi. Lâm Thiển Nguyệt cảm nhận được Diệp Uyển Nhu đang giận dỗi. Nhưng Âu Dương Uyển Uyển lại tưởng là đang nói mình. Tức giận nói, này, ngươi thái độ gì vậy? Ta và tướng công nói chuyện, liên quan gì đến ngươi? Ta thấy đau đầu, đặt đũa xuống đuổi theo Diệp Uyển Nhu. Nàng sao lại nói năng bóng gió vậy? Chẳng lẽ là ghen rồi? Ta không phải kẻ ngốc, tự nhiên cảm nhận được tâm trạng của nàng. Diệp Uyển Nhu dừng lại, trợn mắt, ai nói năng bóng gió? Ai ghen? Chàng tưởng chàng là ai chứ? Ta chỉ muốn nhắc nhở chàng, nếu chàng muốn phong hoa tuyết nguyệt, thì cũng phải đợi trả hết nợ đã. Ta cười nói, hóa ra là ta tự mình đa tình sao? Cũng đúng, nàng, Diệp Uyển Nhu, từng là mưu sĩ của Bác Sĩ Viện, thân phận cao quý, tự nhiên coi thường ta, kẻ bị dùng bỏ khỏi Lâm gia. Chàng đừng có tự suy diễn lung tung. Ta hỏi chàng, vừa rồi chàng nói muốn tìm hiểu về bọn cướp trong vòng 500 dặm quanh Ngưu Bối Sơn. Chàng định tìm hiểu ở đâu? Nàng quên rồi sao? Chúng ta đã bắt được hơn 20 tên cướp Hắc Phong trại. Chúng nhất định biết rõ tình hình trong vòng 500 dặm quanh Ngưu Bối Sơn. Nói xong, ta đi trước đến nhà giam nơi giam giữ bọn cướp. Ta đi đến trước lồng giam. Đám tù nhân lập tức xúm lại, quỳ xuống cầu xin, Lâm công tử, chúng tôi thật sự thành tâm quy phục. Xin ngài cho chúng tôi một cơ hội. Đúng vậy, chúng tôi thật lòng thần phục. Ta hài lòng gật đầu, chỉ vào một thanh niên trông khá nho nhã trong lồng giam. Ngươi tên gì? Thanh niên lập tức đứng dậy. Tiểu nhân tên Trịnh Hữu Lực. Bái kiến công tử, ngươi hiểu biết về khu vực 500 dặm quanh Ngưu Bối Sơn này như thế nào? Còn có những thế lực nào giống như Hắc Phong trại? Trịnh Hữu Lực ngẩn người, nói, tiểu nhân từng nghe Hùng gia nhắc đến một lần. Cách Ngưu Bối thôn 50 dặm có một thế lực tên là Hoàng Kim Minh. Ta nói lớn, Trịnh Hữu Lực, ngươi đi dẫn đường cho ta, trở về an toàn. Những người này đều thuộc quyền quản lý của ngươi, nhớ kỹ, đừng giở trò bịp bợm với ta. Trịnh Hữu Lực nghe vậy, lập tức quỳ xuống, tiểu nhân nguyện ý. Tiểu nhân nguyện ý dẫn đường cho Lâm công tử. Sau đó, ta cùng Diệp Uyển Nhu và Trịnh Hữu Lực phi ngựa rời làng, thẳng tiến đến nơi Hoàng Kim Minh đóng quân. Tuy nhiên, dân làng Ngưu Bối thôn biết ta đi tiêu diệt bọn cướp, đều rất kinh ngạc, không hiểu tại sao ta lại làm như vậy. Đương nhiên, dân làng cũng biết ta mang theo không ít ống tre nổ kia. Có thứ này hộ thân thì cũng không vấn đề gì. Trên đường đi, Diệp Uyển Nhu rất im lặng, ngắm nhìn phong cảnh xung quanh, vẻ mặt thoải mái. Trịnh Hữu Lực thì lo lắng, định hỏi, thì ta chỉ roi ngựa vào một khe núi phía xa. Đây là nơi ngươi nói sao? Trịnh Hữu Lực quan sát địa hình xung quanh, gật đầu, đúng vậy, sao huyệt của Hoàng Kim Minh nằm ở khe núi trung tâm của Kim Sơn ổ. Lâm công tử thật tinh mắt. Thôi, đừng nói nhảm nữa, mau dẫn ta đến khe núi đó. Trịnh Hữu Lực cảm nhận được ta trở nên nghiêm túc, cũng không dám hỏi nhiều, lập tức phi ngựa dẫn đường. Bây giờ các ta đang đi đường núi, tuy núi không dốc, nhưng ngựa của ta đi rất vất vả. Diệp Uyển Nhu lúc này hỏi, tướng công, chàng định cho nổ đại bảo bối ở đây sao? Ta gật đầu, đúng vậy, lát nữa nàng ở lại đây chờ tín hiệu của ta. Khi nghe thấy tiếng đại bảo bối thứ hai, liền châm lửa, tướng công, chàng chắc chắn kế hoạch này có thể giết hết bọn cướp sao? Ai nói ta muốn giết hết bọn cướp? Nói xong, không đợi Diệp Uyển Nhu hỏi tiếp, ta xuống ngựa, lấy hai bọc đồ trên lưng ngựa xuống. Khi đến khe núi, ta nhìn xuống dưới, cách đó khoảng 100 mét, một đám người đầu đội vàng đang ăn uống linh đình, không khí rất náo nhiệt, bọn cướp căn bản không phát hiện ra có người trên đầu. Ta cười lạnh, đặt hai bọc đồ ở hai bên khe núi. Mục đích của ta đương nhiên không phải là giết hết bọn cướp, mà là cướp đoạt tài sản của chúng, sau đó thu nạp chúng, mở rộng thế lực của mình. Làm xong mọi việc, ta dẫn Trịnh Hữu Lực xuống núi. Diệp Uyển Nhu cầm hỏa chiếc ta đưa cho, cười khổ, không ngờ có ngày nàng lại tham gia cướp bóc. Ngay khi ta đến gần lối vào khe núi, một tên lính canh của Hoàng Kim Minh cầm giáo nhảy ra, quát lớn, dừng lại, ai dám xông vào Hoàng Kim Minh. Ta lười nói nhảm với hắn, vẫy tay, Trịnh Hữu Lực liền rút đao xông lên, ba chiêu hai thức đã giết chết tên lính canh. Ta không thèm nhìn, cứ thế đi vào. Ta đi dọc theo đường núi vào sâu trong xào huyệt của bọn cướp. Lúc này, ta nghe thấy tiếng cười nói rôm rả và tiếng phụ nữ khóc lóc bên trong. Thực ra ta không ghét bọn cướp, dám làm cướp chứng tỏ người đó có gan, cũng coi như là nhân vật, nhưng nếu ức hiếp phụ nữ thì đáng chết. Người ta có thể xấu, nhưng không thể không có nguyên tắc, nếu không chính là cặn bã. Cuối cùng, đi qua con đường núi hẹp này, trước mắt ta là hàng trăm tên đầu đội vàng, mấy người phụ nữ trông giống dân làng, quần áo xộc xệch, đang khóc thút thít, dựa vào nhau, ánh mắt tuyệt vọng. Đúng lúc này, chân ta vô tình đá phải một vò rượu rỗng, âm thanh lạc lõng này lập tức kinh động bọn cướp, chúng đều là những kẻ liều mạng, ngày thường sống bằng nghề liếm mấu trên lưỡi đao, dù có say bí tỉ, nhưng vẫn có sự cảnh giác cơ bản. Lúc này, một tên to con đầu đội vàng quát, tên nhãi danh nào dám xông vào Hoàng Kim Minh. Ta cười lạnh, Lâm Bảo Bảo, Ngưu Bối thôn, quả nhiên,
Đám cướp Hoàng Kim Minh nghe thấy cái tên Lâm Bảo Bảo, đều hít một hơi lạnh. Lúc này, từ chỗ ngồi cao vang lên một tiếng quát, ngươi chính là tân lãnh chúa nhà họ Lâm, kẻ đã tiêu diệt Hắc Phong trại sao? Ta nhíu mày, rồi giãn ra, cười nói, xem ra ta cũng khá nổi tiếng, ngươi là thủ lĩnh Hoàng Kim Minh, Lục gia phải không? Tên to con gật đầu, Lâm công tử, Hoàng Kim Minh chúng ta không thù oán gì với Ngưu Bối thôn, không biết lần này ngài đến đây có việc gì? Ta nghe vậy, cười lạnh, nếu ta nói ta đến cướp bóc, không biết Lục gia có tin không? Lục gia lập tức cười lớn, đám cướp Hoàng Kim Minh xung quanh cũng cười phá lên. Lục gia cười nói, Lâm công tử chắc là bị điên rồi, ta là cướp, ngươi cũng là cướp. Đối mặt với tiếng cười của mọi người, ta vẫn bình tĩnh, nhưng Trịnh Hữu Lực thì sợ hãi, nhỏ giọng nói, Lâm công tử, chúng ta chạy thôi. Ta cười lạnh, ngươi lui ra trước. Lúc này, từ trong đám đông xông ra một tên vạm vỡ cầm búa, lao thẳng về phía ta. Ta thấy vậy, cũng không dám chậm trễ, lấy ống tre đã chuẩn bị sẵn trong lòng ra, châm lửa, ném về phía đám đông. Chưa kịp để ống tre cháy hết, ta hét lớn, chạy mau. Vài hơi thở sau, chỉ nghe thấy một tiếng nổ ầm ầm, tên vạm vỡ đang chạy về phía ta lập tức bay ra ngoài. Bọn cướp Hoàng Kim Minh xung quanh đều sợ hãi lùi lại, nhìn kỹ lại, tên vạm vỡ kia toàn thân bê bết máu, ngực và mặt đã bị nổ nát, chết ngay tại chỗ. Ta quay lại, đi đến vị trí ban nãy, nhìn đám cướp, nói, đến đây, các ngươi không phải muốn giết ta sao? Ai dám xông lên, ta sẽ giết kẻ đó. Bất kỳ tên cướp nào nhìn ta, đều cúi đầu không dám nói gì. Lúc này, Lục gia cau mày bước lên, chất vấn, ngươi ống tre ngươi vừa dùng là cái gì? Ta ngoắc tay, ngươi lại đây, ta sẽ nói cho ngươi biết, ngươi coi ta là kẻ ngốc sao? Sau đó, hắn nhìn đám thuộc hạ, hét lớn, anh em, ai giết được hắn, ta thưởng 10 lượng bạc. Mọi người lập tức rục dịch. Lục gia nói đúng, hơn nữa, chúng cũng kiêng dè thứ đồ chơi có thể nổ trong tay ta. Ta lùi lại một bước, đặt hỏa chiết dưới ống tre, chĩa vào đám đông, tin hay không ta có thể cho nổ chết tất cả các ngươi. Các ngươi dám cá, ta dám châm lửa. Đám cướp quả nhiên bị dọa, mọi người nhìn nhau, không ai dám tiến lên. Lục gia nghiến răng nói, Lâm công tử, Hoàng Kim Minh chúng ta thật sự không muốn đối đầu với ngài, chúng ta có thể nói chuyện đàng hoàng, hoặc là ngài có điều kiện gì cứ việc nói. Ta nói, được thôi, ta cũng không muốn trở mặt với các ngươi. Thứ nhất, thả những người phụ nữ vô tội này ra. Nói xong, ta liếc nhìn những người phụ nữ đang run rẩy, co rúm lại một chỗ. Lục gia vẫy tay, mấy người phụ nữ liền đứng dậy, chạy về phía ngoài núi. Thứ hai, gần đây ta hơi túng thiếu, Lục gia đưa ra 1000 lượng bạc, ta sẽ đi ngay. Lục gia nghe vậy, khóe mắt giật giật, ánh mắt đầy sát khí. 1000 lượng thì không có, nếu là 100 lượng thì ta có thể cân nhắc. Ta cười nói, ngươi đúng là muốn tiền không muốn mạng. Ngươi nghĩ ta không biết sau khi ta tiêu diệt Hắc Phong trại, ngươi đã dẫn người đến cướp sạch xào huyệt của Hùng gia sao? Lục gia giật mình, không ngờ mình làm kín đáo như vậy mà vẫn bị phát hiện. Nhưng lúc này, thấy những người phụ nữ vô tội đã rời đi, ta cũng lười giải thích với hắn, trực tiếp đưa ống tre đến gần hỏa chiết, uy hiếp, cho ngươi cơ hội cuối cùng, là đưa tiền bảo mạng hay là muốn chết? Lục gia tức giận mắng, mẹ kiếp, quá đáng quá rồi, ngươi thật sự coi ta là kẻ dễ bị dọa sao? Ta không đợi hắn nói hết câu, liền dùng hỏa chiết châm lửa vào ống tre, rồi ném mạnh ra ngoài. Một tiếng nổ lớn vang lên. Diệp Huyền Nhu đứng trên khe núi nhìn thấy tất cả, lập tức châm lửa vào dây dẫn theo cách ta đã làm trước đó, rồi sợ hãi bỏ chạy xuống núi. Tiếng dây dẫn cháy không lớn, nhưng trong khe núi này lại rất chói tai. Đám cướp đều lo lắng, tìm kiếm nguồn gốc của âm thanh. Lúc này, ta và Trịnh Hữu Lực đã chạy đến cửa hang, không bị ảnh hưởng. Lục gia hỏi, ngươi đang giở trò quỷ gì vậy? Ta cười khẩy, vốn ta không định dùng chiêu này, nhưng ngươi không biết điều, thì đừng trách ta. Lâm Bảo Bảo, tàn nhẫn. Lục gia vô cùng kinh hãi, đặc biệt là khi nhìn thấy vẻ mặt của ta, trong lòng càng thêm bất an. Đám cướp cũng hoàn toàn hoảng loạn, như ruồi mất đầu chạy tán loạn, nhưng lối ra đã bị ta chặn lại, chúng như rùa trong hũ, chỉ còn nước chờ chết. Tiếng nổ lần này còn khủng khiếp hơn, cả khe núi rung chuyển dữ dội như trời long đất lở, mọi người đều sợ hãi, đá lớn từ trên trời rơi xuống không ngừng. Đám cướp chưa đến 200 người, trong nháy mắt đã bị đá đè chết một đống, ngay cả Lục gia cũng bị đá đè lên hai chân, nằm trong vũng máu không dậy nổi. Hắn tuyệt vọng, bắt đầu hối hận vì lúc nãy không chịu đưa tiền. Lúc này, Diệp Tuyển Nhu cuối cùng cũng chạy đến, nhìn thấy sức phá hoại khủng khiếp như vậy, kinh ngạc nói, tướng công, hai bọc đồ này nổ mạnh thật. Ta quay lại, búng nhẹ vào trán nàng, không tệ, chạy cũng nhanh đấy. Diệp Tuyển Nhu đỏ mặt, dùng hai tay che trán. Ta không để ý đến nàng, đi thẳng đến bên cạnh Lục gia, nhìn tảng đá lớn đè lên hai chân hắn, cười nói, thế nào, hài lòng với kết quả này chứ? Tâm lý của Lục gia hoàn toàn sụp đổ, nắm lấy ống quần của ta cầu xin, Lâm công tử, tha mạng, ta nguyện ý giao ra toàn bộ tài sản, chỉ xin ngài tha cho ta một mạng. Ta hài lòng gật đầu, được thôi, nếu ngươi đã bằng lòng bỏ tiền ra mua bình an, vậy ta sẽ không giết ngươi, nói cho ta biết kho báu ở đâu. Lục gia run rẩy lấy ra một chiếc chìa khóa trong lòng, chỉ vào một hang động phía xa, ở đó,
Ta nhìn theo hướng hắn chỉ, ném chìa khóa cho Trịnh Hữu Lực, đi kiểm kê, quay lại báo cáo cho ta. Trịnh Hữu Lực vội vàng gật đầu, chạy đi. Lúc này, Diệp Uyển Nhu nhìn Lục Gia, nói, tướng công, tên này không thể giữ lại, hắn đã tiết lộ bí mật, sẽ rất bất lợi cho chúng ta sau này. Lục Gia thầm mắng, đúng là lòng dạ đàn bà độc ác, nhưng lúc này hắn cũng không dám cãi lại, chỉ biết nhìn ta với ánh mắt cầu xin. Ta cười khẩy, nha đầu ngốc, ta nói lời giữ lời, sao có thể nuốt lời được. Nhưng Diệp Uyển Nhu lo lắng, ta đã thể hiện rất tốt, nàng lo lắng như vậy, đương nhiên là vì lợi ích của nàng đã gắn liền với ta, nên sợ ta nhất thời đắc ý mà quên hình. Ta ngắt lời nàng, ta biết rõ, biết nàng đang lo lắng điều gì, nhưng yên tâm, những chuyện nàng lo lắng sẽ không xảy ra. Khoảng 5 phút sau, Trịnh Hữu Lực thở hổn hển chạy đến, công tử Lâm công tử, Hoàng Kim Minh này quả nhiên là một kho báu, trong kho có đến 1.500 lượng bạc. Diệp Uyển Nhu nghe vậy, hai mắt sáng rực, tướng công, việc cướp bóc này quả nhiên thu lợi lớn, nếu tiêu diệt hết bọn cướp trong vòng 500 dặm quanh Ngưu Bối Sơn, chúng ta chẳng phải sẽ nhanh chóng trả hết nợ sao? Nàng nghĩ hay thật đấy, nàng tưởng ổ cướp nào cũng giàu có như vậy sao? Lần này chúng ta thu được toàn bộ tài sản của Hắc Phong trại và Hoàng Kim Minh đấy. Diệp Uyển Nhu gật đầu, nhận ra mình đã nghĩ quá đơn giản. Lúc này, ta nhìn Trịnh Hữu Lực với ánh mắt đầy ẩn ý. Lâm công tử có gì phân phó? Trịnh Hữu Lực lập tức cúi người, ta ghé sát tai hắn, nói nhỏ, bắt hết bọn cướp còn sống sót lại, ai nguyện ý quy phục thì mang về, không nghe lời thì giết. Nghe ta nói vậy, Trịnh Hữu Lực thầm kinh hãi, hắn cảm nhận rõ ràng sự tàn nhẫn của ta, nhưng hắn rất thích tính cách quyết đoán này. Công tử, vậy còn lão già này thì sao? Ta chỉ mỉm cười, vỗ vai hắn một cái đầy ẩn ý, rồi dẫn Diệp Uyển Nhu quay người bỏ đi. Thấy ta đi rồi, Lục Gia nhìn Trịnh Hữu Lực, Trịnh Hữu Lực, Lâm công tử đã hứa tha mạng cho ta, ngươi còn không mau giúp ta rời tảng đá này ra. Nhưng Trịnh Hữu Lực lúc này không còn vẻ khiêm tốn như lúc nãy, mà khinh thường nói, Lục Gia, ngươi còn tưởng mình là đại đương gia uy phong lẫm liệt sao? Lục Gia thầm mắng, nhưng cũng chỉ biết cười nói, Trịnh tiên sinh nói đúng, ta tính là cái thá gì chứ? Xin ngài đại nhân đại lượng giúp ta một tay. Xung quanh còn lại hơn 30 tên cướp, đều đứng nhìn, nhưng không ai dám tiến lên. Trịnh Hữu Lực cười khẩy, xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ tình hình, vậy thì cứ suy nghĩ thêm đi. Tên khốn, quay lại đây, ngay cả Lâm công tử cũng đã hứa tha cho ta, ngươi dám trái lệnh ngài ấy sao? Ngươi thật ngu xuẩn, Lâm công tử hứa không giết ngươi, nhưng ta có nói sẽ thả ngươi đi đâu. Lục Gia bừng tỉnh đại ngộ, hiểu ra mình đã bị ta lừa, tuyệt vọng mắng, Lâm Bảo Bảo, đồ tiểu nhân hèn hạ, ta trúng kế độc ác của ngươi rồi. Diệp Uyển Nhu vừa ra khỏi sơn trại, vừa vặn nghe thấy hắn ta chửi rủa, quay đầu nhìn ta, tướng công giờ chàng yên tâm rồi chứ? Hừ, chàng thật là xấu xa, trước cho hắn ta hy vọng, rồi lại khiến hắn ta tuyệt vọng. Diệp Uyển Nhu nói vậy, nhưng trong lòng lại rất tán thưởng hành động của ta, muốn làm việc lớn, tuyệt đối không thể mềm lòng, loại cặn bã này giữ lại cũng chỉ gây họa, đương nhiên phải để hắn chết trong đau khổ. Diệp Uyển Nhu hỏi tiếp, chàng cứ yên tâm giao chuyện còn lại cho Trịnh Hữu Lực sao? Đó là 1.500 lượng bạc, còn có nhiều vật tư khác. Ta vuốt ve bầu ngựa, nói, dụng nhân thì không nghi ngờ thì không dùng. Hơn nữa, đây cũng coi như là khảo nghiệm của ta đối với hắn. Đương nhiên ta cũng không ngốc, 1.500 lượng bạc có thể chất đầy một xe ngựa, tốc độ di chuyển chắc chắn rất chậm, ta có thể tìm thấy Trịnh Hữu Lực bất cứ lúc nào. Hơn nữa, theo ta thấy, Trịnh Hữu Lực cũng sẽ không làm chuyện ngu ngốc như vậy, bởi vì ta biết Trịnh Hữu Lực từng là một quan võ, trước đây bất đắc dĩ mới phải làm cướp, lần này chọn đầu quân cho ta, sẽ là cơ hội duy nhất trong đời hắn. Buổi tối, ta nhìn những món ăn thịnh soạn trên bàn, mỉm cười, bởi vì Trịnh Hữu Lực quả nhiên không làm ta thất vọng. Không lâu sau khi ta về đến nhà, hắn đã dẫn đội ngũ hùng hậu trở về Ngưu Bối thôn. Đương nhiên, cảnh tượng này khiến dân làng há hốc mồm, nhưng chỉ cần có cuộc sống tốt đẹp, họ không quan tâm ta kiếm tiền bằng cách nào. Hoàn hồn lại, ta nhìn ba người phụ nữ ngồi xung quanh, nâng chén nói, ba vị phu nhân, các nàng theo ta đến Ngưu Bối thôn cũng đã được một thời gian, hôm nay chúng ta mới coi như có cuộc sống tạm ổn. Ta xin nói vài lời. Ba nàng cũng nâng chén, cười tươi như hoa, họ tràn đầy hy vọng vào cuộc sống sắp tới. Ta muốn thành lập một đội quân hoàn toàn do ta kiểm soát. Ta biết điều này là phạm pháp ở Đại Đôn triều, Phiên Vương càng không cho phép chuyện này xảy ra, nhưng ta vẫn phải làm, bởi vì chỉ có như vậy mới có thể bảo vệ chúng ta tốt hơn. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển chen vào, tướng công, cho thiếp gia nhập đội quân này đi, thiếp nhất định sẽ không làm chàng thất vọng. Ta nói, thôi, nàng và Tiền Nhu sau này ở lại bên cạnh ta, tài chính trong nhà giao cho Thiển Nguyệt quản lý. Âu Dương Uyển Uyển bĩu môi, hơi không vui, nhưng được ở bên cạnh ta cũng khiến nàng rất hài lòng. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt đứng dậy, tướng công, chăm sóc gia đình thiếp không thành vấn đề, nhưng số tiền lớn như vậy vẫn nên giao cho Uyển Nhu đi. Diệp Uyển Nhu lập tức nói, Thiển Nguyệt tỷ, tỷ đừng khách sáo, tướng công đã để tỷ quản lý tiền bạc, chắc chắn đã có sắp xếp. Ta gật đầu, đúng vậy, Uyển Nhu sau này còn có việc quan trọng hơn, quản lý tiền bạc quả thực không tiện, nàng đừng từ chối nữa.
Thực ra ta sắp xếp như vậy là để cho Diệp Uyển Nhu và Âu Dương Uyển Tuyển hiểu rõ, Lâm Thiển Nguyệt là đại phu nhân mà ta đã công nhận, địa vị không thể lay chuyển. Hai nàng cũng hiểu rõ điều này. Sau bữa tối, ta nằm trên ghế mây ở sân, hai tay gối đầu, nhìn trăng sáng trên bầu trời đêm. Lúc này, Diệp Uyển Nhu đi đến, ân cần đắp chăn cho ta. Ta nhìn nàng, cười nói, sao tự nhiên lại tốt với ta như vậy, thật khiến ta thụ sủng nhược kinh. Bớt nói nhảm đi. Diệp Uyển Nhu nói xong, ngồi xuống chiếc ghế bên cạnh. Vậy sau này chàng định để ta làm gì? Nàng xuất thân từ bác sĩ viện, đương nhiên là làm mưu sĩ cho ta. Chàng không sợ ta hại chàng sao? Trước đây ta đã phạm tội mưu phản. Ta liếc nàng một cái, cười nói, đúng vậy. Nàng vẫn chưa nói cho ta biết tại sao nàng lại làm phản. Đến nước này rồi, nói cho chàng cũng không sao. Ta từng tấu lên triều đình, muốn hoàng thượng bãi bỏ chế độ phiên vương, bị 36 phiên vương liên thủ hãm hại, cuối cùng bị Lâm gia vu oan, bị đại lý tự kết án mưu phản, lấy cớ làm loạn triều cương, giao cho Phượng Dương Vương xử lý. Khi nhắc đến chuyện này, trong mắt Diệp Uyển Nhu lóe lên tia căm hận. Ta kinh ngạc, tội danh này không nhỏ a, chẳng phải nên bị xử tử ngay lập tức sao? Hừ, Lâm gia không chỉ áp bức dân chúng, mà những tội thần như ta cũng không tha. Vì vậy, chàng chọn ta làm thiếp là chuyện rất nguy hiểm. Biết đâu ngày nào đó Lâm gia sẽ thanh toán hết, chàng cũng sẽ bị liên lũ. Giọng nói của Diệp Uyển Nhu tràn đầy căm hận đối với Lâm gia, thậm chí là 36 phiên vương. Ta gật đầu, nàng yên tâm, chỉ cần cho ta thêm chút thời gian, Lâm gia dù có muốn động thủ cũng phải cân nhắc. Nàng là người phụ nữ của ta, tự nhiên ta sẽ không để nàng chịu nhục. Ánh mắt Diệp Uyển Nhu dần trở nên dịu dàng, xúc động nắm lấy tay ta. Ta liếc nàng một cái, không nói gì. Cảnh tượng này đã bị Lâm Thiển Nguyệt và Âu Dương Uyển Uyển trong phòng nhìn thấy, hai người chỉ biết im lặng. Diệp Uyển Nhu thở dài, chàng vẫn chưa nói sau này chàng muốn ta làm gì. Tình hình hiện tại của ta có lẽ không khiến Lâm gia chú ý, nhưng chuyện này không thể giấu được mãi, sớm muộn gì Lâm gia cũng sẽ phát hiện, đến lúc đó cần nàng giúp ta đối phó với bọn họ. Tướng công, thuốc nổ đen chàng phát minh ra có uy lực vô cùng lớn, chúng ta dựa vào thứ này làm con bài mặc cả, dù không thể đối đầu trực diện với Lâm gia, cũng có thể khiến Lâm gia kiêng dè, hoặc đạt được một sự cân bằng nào đó, ít nhất cũng có thể trì hoãn thời gian. Ta nói, đạo lý ta hiểu, nhưng đến lúc đó, cụ thể đàm phán như thế nào, còn phải xem năng lực của nàng. Nói xong, ta nắm lấy bàn tay nhỏ bé của Diệp Uyển Nhu, kéo nhẹ một cái, nàng liền ngã vào lòng ta, một mùi hương thoang thoảng xộc vào mũi ta, hơi thở của ta trở nên gấp gáp, nhịp tim cũng nhanh hơn. Diệp Uyển Nhu cũng hiểu chuyện gì sắp xảy ra, mặt đỏ bừng, tim đập loạn xạ. Bây giờ nàng không bài xích việc thân mật với ta, thậm chí còn có chút mong đợi. Nhưng đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa, âm thanh lạc lõng này lập tức phá vỡ bầu không khí ái muội. Ta thầm mắng, Diệp Uyển Nhu như bị điện giật, vội vàng đứng dậy, quay về phòng mình. Mọi thứ như trở lại ban đầu. Ta nói, vào đi. Cửa được đẩy ra, hóa ra là Trịnh Hữu Lực và lão làng. Trịnh Hữu Lực mặc một bộ trường bào đen mới, hình như hơi rộng, tay áo được sắn lên đến khuỷu tay. Lão làng thì đang ngậm tẩu thuốc. Ta ngồi dậy, hai người sao lại đến cùng nhau vậy? Lão làng nói, Lâm công tử, hôm nay mọi người lại tinh chế được 10 cân nguyên liệu chế tạo thuốc nổ đen. Trịnh Hữu Lực thầm kinh ngạc, cuối cùng hắn cũng hiểu, thứ vũ khí lợi hại mà ta sử dụng, hóa ra là do dân làng Ngưu Bối thôn chế tạo. Ta gật đầu, quay sang nhìn căn phòng phía sau. Uyển Uyển mở cửa, Âu Dương Uyển Uyển bước ra. Sau này nàng phụ trách phát tiền công cho bà con. Âu Dương Uyển Uyển mừng rỡ, công việc này không khó, chỉ cần chút kiên nhẫn, cũng coi như tìm được việc cho mình làm, còn có thể giúp ta chia sẻ gánh nặng. Tướng công yên tâm, thiếp nhất định sẽ làm tốt. Ta lại nhìn lão làng, sau này hãy cất giữ nguyên liệu đã chế biến xong trong hầm, nhớ kỹ phải tránh ẩm ướt, giữ cho thoáng mát. Lão làng vội vàng gật đầu. Âu Dương Uyển Uyển nói, lão tiên sinh, đi theo thiếp. Sau đó, hai người đi vào phòng khách. Số bạc 1.500 lượng trước đó đều do Âu Dương Uyển Uyển giữ. Số tiền này coi như là vốn khởi nghiệp của ta. Ta rất coi trọng, nhưng dù sao ta cũng là người hai kiếp. Ta hiểu rõ nếu muốn lật ngược tình thế, thậm chí từng bước phát triển lớn mạnh, thì không chỉ phải có năng lực kiếm tiền, mà còn phải có năng lực tích lũy tài sản. Nếu không biết quản lý tài chính, thì tương lai ta có thể đạt đến độ cao nào cũng sẽ bị hạn chế. Vì vậy, tiếp theo ta còn phải đào tạo Âu Dương Uyển Uyển, để nàng học cách quản lý tài chính, không còn người ngoài. Ta mới nhìn Trịnh Hữu Lực, muộn thế này rồi, ngươi có việc gì? Công tử, thuộc hạ vừa thay mặt ngài nói chuyện với những tù binh đã được thu nạp, bọn họ đều nguyện ý gia nhập quân đội của công tử. Hiện tại có tổng cộng 51 người, vì vậy, thuộc hạ muốn xin một ít bạc để trang bị vũ khí cho bọn họ, sau đó bắt đầu huấn luyện. Trịnh Hữu Lực từng là quan võ, nên rất am hiểu quân sự. Ta nói, yên tâm, ngày mai ta sẽ cùng Uyển Uyển đến Ngư Thành mua sắm trang bị. Ngoài ra, nói với binh lính, ngày thường tuy họ không tham gia sản xuất, nhưng ta vẫn cho mỗi người 1 lượng bạc mỗi tháng làm quân lương. Ngươi là thống lĩnh, 1 tháng được 5 lượng bạc. Ta chỉ có một yêu cầu, phải huấn luyện bọn họ thành kỵ binh tinh nhuệ, kỷ luật nghiêm minh, tác phong tốt. Yêu cầu này không cao chứ? Trịnh Hữu Lực nghe nói mình mỗi tháng được 5 lượng bạc,
trong lòng mừng rỡ. Theo quan chế của Đại Đôn triều, quan lại cấp bậc thấp nhất một năm chỉ được hơn 30 lượng bạc, còn hắn là thống lĩnh quân đội, một tháng 5 lượng bạc, một năm là 60 lượng, gấp đôi lương bổng của quan lại cấp thấp nhất. Trịnh Hữu Lực lập tức quỳ xuống. Đa tạ công tử, thuộc hạ tự tin có thể huấn luyện quân đội đạt yêu cầu của ngài. 3 tháng sau nếu không đạt yêu cầu, thuộc hạ nguyện chịu quân pháp xử lý. Ta hài lòng gật đầu, vậy ngươi lui xuống đi. Hắn quay người bỏ đi, nhưng mới đi được vài bước, ta đột nhiên nhớ ra điều gì, nói, quay lại. Trịnh Hữu Lực ngẩn người. Công tử, ta lấy ra một khẩu súng ống tre trong lòng, đưa cho hắn. Đây là súng ống tre, bên trong có 10 viên đạn, nhắm bắn có thể giết 10 người. Ngươi là thống lĩnh, phải thiết lập uy tín, nên giao cho ngươi, nhớ kỹ, không đến lúc vạn bất đắc dĩ thì tuyệt đối không được sử dụng. Một khi đã sử dụng, ngoài người của chúng ta, tất cả những người ngoài nhìn thấy nó đều phải chớt, hiểu chưa? Mắt Trịnh Hữu Lực sáng lên, vội vàng nhận lấy súng ống tre. Hắn đã chứng kiến uy lực của thứ này. Ta chỉ dựa vào một khẩu súng ống tre này đã có thể tiêu diệt gần 200 người của Hoàng Kim Minh, cho thấy nó lợi hại như thế nào. Đa tạ công tử, nhưng đây là thứ ngài dùng để phòng thân, đưa cho thuộc hạ rồi, ngài làm sao bây giờ? Trịnh Hữu Lực rất biết điều, chủ động quan tâm đến lãnh đạo, về mặt tình cảm cũng có thể được lãnh đạo công nhận. Ta cười nói, ngươi nghĩ ta sẽ thiếu thứ này sao? Trịnh Hữu Lực ngẩn người, cười khổ, đúng vậy, công tử là kỳ tài, có thể phát minh ra vũ khí lợi hại như vậy, chắc chắn còn có thể chế tạo ra nhiều hơn nữa. Thôi, đừng định nọt nữa, ngươi xuống đi, ta cũng mệt rồi. Nói xong, ta đứng dậy rời đi. Ta không về phòng ngủ, mà một mình đến nhà kho. Nơi này đã được ta cải tạo thành xưởng, bên trong chất đống đạn dược và thuốc nổ mà ta đã làm, được bọc bằng mỡ, vừa dễ bảo quản, vừa chống ẩm. Những loại đạn dược này sợ nhất là ẩm ướt, hơn nữa, không giống như ở trái đất, xã hội công nghệ phát triển cao, đạn đều được bọc bằng vỏ kim loại. Sau đó, ta lại làm cho mình một khẩu súng ống tre mới. Sau khi thử nghiệm thực tế vào ban ngày hôm nay, ta lại cải tiến quy trình chế tạo, tăng uy lực của súng ống tre, đồng thời giảm lực giật. Ta cười khổ lắc đầu, bây giờ như vậy đã là giới hạn rồi, muốn tăng thêm uy lực, chỉ dựa vào vật liệu tre này chắc chắn không được. Đối với ta, súng ống tre hiện tại chỉ là sản phẩm kém chất lượng, khi nào chế tạo được súng lục bằng sắt mới coi như đạt đến đỉnh cao chế tạo. Ta còn muốn chế tạo vũ khí nóng có uy lực mạnh hơn. Những gì ta làm bây giờ đều là tích lũy kỹ thuật. Lúc này, ta đột nhiên nghĩ đến bọc thuốc nổ dùng để đối phó với Hoàng Kim Minh, không khỏi nhíu mày. Lý do ta có thể chiến thắng vào ban ngày hôm nay là nhờ bọc thuốc nổ nặng 100 cân. Nhưng nói thật, bọc thuốc nổ có nhược điểm rất rõ ràng. Đầu tiên là quá nguy hiểm, người sử dụng nếu không tránh kịp sẽ bị ảnh hưởng, thậm chí bị nổ chớt. Thứ hai, cách châm lửa bằng dây dẫn rất dễ bị ảnh hưởng bởi các yếu tố không thể kiểm soát. Ví dụ như thời tiết, con người đều có thể khiến dây dẫn bị tắt. Hơn nữa, còn cho kẻ địch thời gian phản ứng. Nhớ lại cảnh Diệp Uyển Nhu châm lửa vào dây dẫn bọc thuốc nổ ban ngày, ta và tất cả bọn cướp Hoàng Kim Minh đều nghe thấy tiếng dây dẫn cháy. Âm thanh này đối với người thế giới này còn rất xa lạ, nhưng sau này khi ta dần dần nổi tiếng, đối phương nhất định sẽ đề phòng. Như vậy độ khó để dễ dàng giành chiến thắng sẽ tăng lên. Suy nghĩ một hồi, ta tiện tay cầm lấy một bọc thuốc nổ nặng 10 cân trên giá gỗ dựa vào tường, mở lớp vải bọc ra, để lộ thuốc nổ đen. Nếu có thể chế tạo lựu đạn thì tốt rồi. Thứ này chắc chắn sẽ tiện lợi hơn, dùng để đối phó với kẻ địch cũng có sức sát thương mạnh hơn. Đúng lúc này, ngoài cửa có tiếng bước chân. Ta nhìn về phía cửa, ai đó? Tướng công, Trang còn định làm đến khi nào? Hóa ra là Lâm Thiển Nguyệt, nàng mặc một bộ đồ ngủ màu trắng, đứng trước cửa xưởng, người hơi run rẩy, cho thấy ban đêm ở Ngưu Bối thôn vẫn còn khá lạnh. Ta cười nói, còn một lát nữa, nàng về ngủ trước đi. Ồ, vậy được. Lâm Thiển Nguyệt định đi, ta đột nhiên nói, hay là nàng vào đây với ta. Mắt nàng sáng lên, đẩy cửa bước vào. Hai vợ chồng đêm qua trải qua một trận mây mưa, tình cảm đang mặn nồng, nàng tự nhiên muốn ngủ cùng ta. Đương nhiên, đây cũng là chút ích kỷ của nàng, bởi vì ban ngày ta thường không ở nhà, chỉ có ban đêm ta mới thuộc về nàng. Ta đóng cửa lại, định ôm nàng, nhưng lại nhận ra tay mình dính đầy thuốc nổ đen, cười khổ, nàng ngồi nghỉ một lát đi. Lâm Thiển Nguyệt gật đầu, tò mò nhìn những dụng cụ mà nàng không hiểu được bày la liệt trên chiếc bàn dài để chế tạo vũ khí. Mấy ngày nay ta đã vận dụng hết tài năng của mình, ví dụ như tua vít, kìm, búa, thậm chí cả kéo trong hộp đồ nghề của trái đất. Đương nhiên, những dụng cụ cơ bản này đều do ta làm bằng tre. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt cầm đèn dầu trên bệ cửa sổ đến gần, muốn chiếu sáng bàn làm việc cho ta. Ta giật mình, vội vàng đẩy nàng ra. Lâm Thiển Nguyệt suýt ngã, tức giận nói, chàng làm gì vậy? Nha đầu này thật là điên rồi, thuốc nổ đen này không được để gần lửa. Nàng muốn cùng chớt với ta sao? Ta lắc đầu cười khổ. Lâm Thiển Nguyệt nhớ lại uy lực đáng sợ của súng ống tre khi ta thử nghiệm trong sân hôm đó, vẫn còn sợ hãi, vội vàng đặt đèn dầu trở lại bệ cửa sổ. Tướng công, chàng lại định phát minh ra thứ gì sao? Ta phủi bụi trên tay, thở dài, không hẳn là phát minh, ta chỉ muốn tìm một vật chứa vừa chắc chắn vừa đủ lớn. Chàng có thể dùng ống tre này mà, cái này rất chắc chắn. Lâm Thiển Nguyệt cầm lấy một đoạn tre thừa dùng để làm súng ống tre, cười nói,
Ta lắc đầu, ống tre này vẫn chưa đủ chắc chắn. Vừa nói, ta đột nhiên sáng mắt lên, vỗ đầu, đúng rồi, làm lựu đạn không được, ta có thể làm bom khói. Ai cũng biết, bom khói là do lựu đạn phát triển mà thành, dùng ống tre này là vừa. Ta mừng rỡ, kích động ôm chầm lấy Lâm Thiển Nguyệt, hôn lên má nàng, Uyển Uyển, nàng thật thông minh. Lâm Thiển Nguyệt đỏ mặt, nàng căn bản không hiểu ta nói lựu đạn và bom khói là gì. Tướng công, thiếp nào có tốt như chàng nói. Ta vội vàng cầm lấy đoạn tre thừa vừa nãy, cẩn thận quan sát, bên trong đoạn tre này rất hẹp, chỉ có thể chứa được 1-2 cân thuốc nổ đen, nhưng chỉ cần có thể bịt kín tương đối, giảm lượng không khí bên trong, một khi bắt lửa sẽ tạo ra uy lực không nhỏ, dù không bằng lượng thuốc nổ, nhưng tuyệt đối có thể gây sát thương hiệu quả trong phạm vi 5 mét. Ta lập tức bắt tay vào làm, cho thuốc nổ đen vào, dùng thanh tre bịt kín miệng ống, rồi dùng vải quấn quanh. Một thiết bị trông đơn giản như vậy, nhưng lại khiến ta yêu thích không buông tay. Lâm Thiển Nguyệt tò mò hỏi, tướng công, thứ này có uy lực lớn không? Ta cười nói, bây giờ vẫn chưa biết, nhưng một khi phát nổ, ít nhất những người trong phạm vi 3 mét sẽ bị thương nặng, thậm chí tử vong. Lâm Thiển Nguyệt hít một hơi lạnh, đôi mắt đẹp trợn tròn, vẻ mặt khó tin, cũng không thể trách nàng, uy lực của bọc thuốc nổ ban ngày còn mạnh hơn. Sau đó, ta lại làm thêm vài quả lựu đạn, rồi cùng Lâm Thiển Nguyệt về phòng nghỉ ngơi. Sáng hôm sau, ta dậy sớm. Hôm nay ta còn phải cùng Âu Dương Uyển Uyển vào thành mua sắm trang bị vũ trang cho quân đội. Vừa ra khỏi phòng, ta đã thấy Âu Dương Uyển Uyển đang cầm một cây gậy dài luyện tập một bộ côn pháp trong sân. Cây gậy được nàng múa vù vù, phát ra tiếng vèo vèo. Có thể thấy, nếu trong thực chiến, kẻ địch trong vòng 3 mét đừng hòng lại gần nàng. Bốp bốp bốp, Âu Dương Uyển Uyển nghe thấy tiếng vỗ tay, liền dừng lại, quay người thấy ta đang cười tủm tỉm. Hôm nay sao lại dậy sớm vậy? Thực ra, Âu Dương Uyển Uyển cố tình múa may quay cuồng trong sân từ sáng sớm. Sao? Ta dậy sớm mà nàng không vui sao? Vậy ta về ngủ tiếp đây. Nói xong, ta quay người bỏ đi, đứng lại, đã dậy rồi thì mau chuẩn bị đi. Hôm nay không phải là phải vào thành sao? Tính cách của Âu Dương Uyển Uyển đã bị ta nắm rõ trong lòng bàn tay. Chiêu tiến thoái lưỡng nan này khiến nàng chỉ có thể chịu thua. Ta chuẩn bị xong từ lâu rồi. Chúng ta đi thôi, không ăn sáng sao? Ta vẫn còn đói bụng đây này. Âu Dương Uyển Uyển vội vàng đuổi theo. Cả ngày chỉ biết ăn, đến thành rồi muốn ăn gì mà chẳng được. Ta hừ nhẹ, mắt Âu Dương Uyển Uyển sáng lên. Đúng rồi, hôm nay mua trang bị cho quân đội. Chàng mang theo bao nhiêu bạc? Ta nói cho chàng biết, trang bị cho hơn 50 người chắc chắn tốn không ít tiền đâu. Ta biết chứ, mang theo 200 lượng không đủ sao? Muốn vũ trang cho một đội quân, số tiền này chắc chắn là muối bỏ bể. Nhưng hiện tại, trang bị đơn giản cho quân đội vẫn đủ. Dù sao tiếp theo bọn họ phải đối phó cũng chỉ là bọn cướp ẩn náu trên Ngưu Bối Sơn. Sau đó, hai người phi ngựa rời khỏi Ngưu Bối thôn, thẳng tiến đến Ngư Thành. Ngư Thành là thành trì gần Ngưu Bối thôn nhất. Đương nhiên, Ngư Thành cũng là địa bàn của phiên vương Lâm gia. Vì hai ổ cướp lớn gần đây đều bị ta tiêu diệt, nên dọc đường rất an toàn. Ngoại trừ gặp một số thương nhân đi đường, không gặp thêm ai khác. Tuy nhiên, muốn vào thành, vẫn phải nộp 10 đồng tiền, coi như một phần thuế của Ngư Thành. Đừng coi thường 10 đồng tiền này. Mỗi ngày có hàng ngàn người ra vào Ngư Thành, lâu dần cũng là một con số khổng lồ. Nhưng vì ta là lãnh chúa, nên không cần nộp phí vào thành. Đường phố trong thành rất náo nhiệt, tiếng giao hàng vang lên không ngớt. Hai người vừa đi vừa dừng lại. Âu Dương Uyển Uyển thấy món đồ nhỏ nào cũng muốn nghịch một chút. Nàng xuất thân từ Mãn tộc, tuy dũng mãnh thiện chiến, nhưng dù sao cũng là dân du mục, chủ yếu kiếm sống bằng cách chăn nuôi gia súc. Còn ngành sản xuất và các nền văn minh khác thì rất thiếu thốn, ngay cả vũ khí chiến đấu cũng phải mua từ Đại Đôn triều. Vì vậy, những món đồ thủ công này, dù có thô sơ đến đâu, cũng rất hấp dẫn Âu Dương Uyển Uyển. Ta thầm cảm thán, phụ nữ ở thế giới nào cũng thích những món đồ nhỏ xinh này. Điều này khiến ta nảy ra một loạt ý tưởng kinh doanh. Ta là người xuyên không, ngay cả thuốc súng cũng có thể chế tạo ra. Nếu chế tạo ra những món đồ xa xỉ mà phụ nữ dùng ở kiếp trước, chắc chắn sẽ kiếm được bộn tiền. Đặc biệt là người dân ở thế giới này, tư tưởng và hành vi vẫn còn tương đối lạc hậu. Phong Kiến, chỉ cần ta vận dụng linh hoạt những chiến lược marketing nhắm vào phụ nữ, thì có thể kiếm được một khoản tiền khổng lồ trong thời gian dài. Tuy nhiên, ta hiểu rõ, mình phải có đủ quyền lực mới có thể yên tâm kiếm tiền. Nếu không, tầng lớp tinh hoa của Đại Đôn triều, các vị chư hầu phiên vương, tuyệt đối sẽ không dung thứ cho ta tích lũy của cải. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển vẫy tay trước mặt ta. Này, chàng đang nghĩ gì vậy? Ta giật mình, tỉnh lại. Xem xong rồi, vậy chúng ta tìm chỗ ăn cơm trước đi. Cái gì mà xem xong rồi? Ta hỏi chàng cái túi thơm này thế nào? Âu Dương Uyển Uyển cầm một cái túi thơm to bằng nắm tay, lắc lắc trước mặt ta. Ta đưa lên mũi ngửi, một mùi hoa thoang thoảng. Bao nhiêu tiền? 5 đồng. Hừ, bên trong chỉ là mấy loại hoa có mùi thơm khác nhau thôi. 5 đồng mua nó, chi bằng ra ngoài hái hoa dại. Là người xuyên không? Ta tự nhiên có con mắt tinh tường. Âu Dương Uyển Uyển trợn mắt. Chàng biết gì chứ, con gái nào mà chẳng thích những thứ thơm tho này. Ta im lặng, quay người bỏ đi. Này, đứng lại cho ta. Chúng ta khó khăn lắm mới vào thành một lần. Chàng không định tặng ta thứ gì sao?
Âu Dương Uyển Uyển làm nũng, nàng cũng không ngốc, ta và Lâm Thiền Nguyệt đã ngủ cùng nhau, chắc chắn quan hệ đã tiến thêm một bước, hơn nữa, tối qua nàng lại thấy ta và Diệp Tuyển Nhu thân mật, khiến nàng cảm thấy khó chịu, vì vậy, lần này đi riêng với ta, nàng cũng muốn có chút gì đó. Ta dừng lại, cười khổ, cái túi thơm này có gì hay ho chứ, đợi ta về, sẽ tặng nàng thứ còn thơm hơn nó gấp ngàn lần. Âu Dương Uyển Uyển bĩu môi, chàng không muốn mua thì cứ nói thẳng, một cái túi thơm chỉ có 5 đồng, chàng thật keo kiệt. Cuộc trò chuyện của hai người thu hút không ít người đi đường vây xem, mọi người đều bàn tán xôn xao, đa số đều mắng ta keo kiệt, tên này thật là khốn nạn, cưới được người mãn xinh đẹp như vậy, mà ngay cả một cái túi thơm cũng không nỡ mua. Đúng vậy, không biết hắn ta gặp vận may gì, keo kiệt như vậy mà vẫn cưới được vợ. Nghe mọi người bàn tán, Âu Dương Uyển Uyển càng làm tới, nước mắt lưng tròng như sắp khóc. Ta bó tay với nàng, quả nhiên chiêu trò của phụ nữ đều giống nhau, khóc lóc om sòm, rồi tự tử. Được rồi, ta mua, được chưa, ta sợ nàng rồi. Nói xong, ta lấy ra một miếng bạc vụn, ném cho người bán hàng. Âu Dương Uyển Uyển lúc này mới vui vẻ, cẩn thận chọn một cái túi thơm. Ta không chịu nổi việc bị nhiều người chỉ trỏ như vậy, kéo Âu Dương Uyển Uyển rời khỏi nơi thị phi này. Âu Dương Uyển Uyển vừa ngửi túi thơm, vừa hỏi, sao, chàng vẫn còn giận sao? Sao ta dám giận nhị phu nhân chứ? Nàng vừa có tài vừa có sắc, còn ta chỉ là một kẻ keo kiệt. Hừ, còn nói không giận. Ta hỏi chàng, vừa rồi chàng nói sẽ tặng ta thứ còn thơm hơn túi thơm gấp ngàn lần. Là thứ gì? Âu Dương Uyển Uyển tò mò hỏi. Chàng không phải không muốn tặng sao? Còn hỏi làm gì? Ta trả lời qua loa, mắt lại tìm kiếm quán rượu. Khó khăn lắm mới vào thành một lần. Hôm nay ta muốn ăn uống cho đã. Ai nói ta không muốn? Ta nói cho chàng biết, chàng đã hứa tặng ta thì nhất định phải làm được, nếu không ta sẽ không tha cho chàng. Âu Dương Uyển Uyển đã chứng kiến khả năng sáng tạo của ta, ngay cả thứ có sức sát thương lớn như thuốc nổ đen cũng có thể chế tạo ra, có lẽ thật sự có thể chế tạo ra thứ còn thơm hơn túi thơm. Được rồi, khi nào rảnh ta sẽ làm. Không được, lát nữa về nhà ta sẽ lấy. Ta cười khổ, cô nương, hôm nay chúng ta đến đây là để làm việc chính, nàng có thể nghiêm túc một chút không? Đừng suy nghĩ lung tung nữa. Hừ, hôm qua chàng với ả hồ ly tinh kia ở bên nhau cả ngày, sao đến lượt ta thì cái này cũng không được, cái kia cũng không được, ta cũng là vợ chàng không thể thiên vị. Ta không muốn nói nhảm với nàng nữa. Vừa lúc nhìn thấy một quán rượu ở góc phố, liền đi vào. Trong quán rượu rất đông khách, bây giờ đúng là giờ ăn. Một tiểu nhị lập tức nhiệt tình chào đón, vị công tử này, mời vào trong. Ta gật đầu, cho ta một chỗ yên tĩnh. Không thành vấn đề, mời đi theo ta. Ta và Âu Dương Uyển Uyển đi theo tiểu nhị lên tầng 2. Dọc đường, những thực khách nam trong quán đều nhìn chằm chằm vào thân hình của Âu Dương Uyển Uyển. Mắt chữ A mồm chữ O. Âu Dương Uyển Uyển mang dòng máu mãn tộc, do môi trường sống và thói quen ăn uống đặc biệt, nên người dân tộc này đều cao lớn, đàn ông thì vạm vỡ, phụ nữ thì xinh đẹp như hoa, toát lên vẻ đẹp hoang dã. Âu Dương Uyển Uyển đã quen với những ánh mắt này, trong lòng còn rất đắc ý. Đến tầng 2, ngồi vào phòng riêng cạnh cửa sổ, tiểu nhị thành thạo lau bàn bằng khăn lau trên vai, hỏi, công tử muốn dùng gì? Quán chúng tôi là quán lớn nhất Ngư Thành, ngay cả phủ Doãn đại nhân cũng thường xuyên đến đây dùng bữa. Ta nói, không cần hỏi, cứ mang rượu ngon món ngon lên, không thiếu tiền của ngươi đâu. Mắt tiểu nhị sáng lên, càng thêm nhiệt tình. Vâng, công tử chờ một lát. Sau đó, hắn quay người bỏ đi. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển bĩu môi, chàng còn nói ta, ai vừa nói đến đây là để làm việc chính, sao chàng lại ăn uống như vậy? Nàng nhầm rồi, ta không phải ăn uống bừa bãi, ta đến đây là để khảo sát. Lời này nói ra chắc chắn không ai tin. Tuy mục đích chính của ta là để thỏa mãn cơn thèm ăn, nhưng ta cũng muốn xem chất lượng của thế giới này như thế nào. Tuy ta không giỏi nấu nướng, nhưng nếu chuẩn bị đầy đủ, ta cũng có thể làm được vài món ăn của kiếp trước. Nếu thời cơ chín muồi, sau này cũng có thể mở quán rượu kiếm tiền. Ta hiểu rõ, dù ở thời đại nào, ăn mặc ở đi lại cũng là nhu cầu thiết yếu, chỉ cần làm ăn lớn mạnh, kiếm tiền là chuyện nhỏ. Hơn nữa, sau này ta chắc chắn sẽ kinh doanh vũ khí, nếu mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch của ta, chắc chắn sẽ có chỗ đứng trong Đại Đôn triều. Phi, lười biếng thì cứ nhận đi, thật không biết xấu hổ. Trong lúc hai người đang đấu khẩu, một thanh niên ngồi bàn bên cạnh mỉm cười, mở quạt xếp ra, đi đến. Thập tứ đệ, không ngờ lại gặp ngươi ở đây. Ta nhìn chàng trai tuấn tú trước mặt, ngẩn người, nhưng nhanh chóng nhận ra, mỉm cười, hóa ra là Bát Ca. Người này chính là anh trai cùng cha khác mẹ của ta, tên là Lâm Hiên. Ta nhớ, tên này trước đây chọn đất phong là Đào Nguyên trấn, cách Ngư Bối thôn của ta chỉ hơn 600 dặm, đất phong của hắn là trấn, còn của ta chỉ là một ngôi làng. Sự chênh lệch giữa hai bên là rất rõ ràng, nếu tính theo số bạc nộp cho Lâm gia hàng năm, hai bên hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Lâm Hiên nhìn Âu Dương Uyển Uyển từ trên xuống dưới, ánh mắt lộ ra vẻ tham lam. Thập tứ đệ thật là người trọng tình trọng nghĩa, lúc trước vì mỹ nhân mà chọn Ngư Bối Sơn, một vùng đất cằn cỗi như vậy, thật khiến huynh đệ chúng ta bội phục. Âu Dương Uyển Uyển không có thiện cảm với bất kỳ ai ngoài ta,
đặc biệt là người nhà họ Lâm, nàng càng căm hận đến nghiến răng nghiến lợi, vì vậy, từ đầu đến cuối nàng đều lạnh lùng, nhìn ra ngoài cửa sổ, ta nghe ra lời nói mỉa mai của hắn, gật đầu, đúng vậy, nếu không phải tiểu đệ chọn Ngưu Bối thôn trước, có lẽ Bát ca cũng không có thời gian rảnh rỗi như bây giờ. Nụ cười trên mặt Lâm Hiên biến mất, nói, ta biết thập tứ đệ sống khổ cực, 10 lượng bạc này tặng ngươi, nhưng ngươi mãn này cho ta được không? Chỉ là một người phụ nữ, chắc thập tứ đệ cũng không quan tâm chứ. Lâm Hiên căn bản không coi ta ra gì, ánh mắt nhìn chằm chằm vào ngực Âu Dương Uyển Uyển, còn nuốt nước bọt. Lúc trước hắn đã để ý Âu Dương Uyển Uyển, chỉ vì không dám chọn đất phong trước, nên mới bỏ lỡ cơ hội. Lần này gặp lại, hắn tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Hơn nữa, vừa đến đảo Nguyên Trấn, hắn đã đem toàn bộ tiền bạc mà Lâm gia cho đi hối lộ quan lại ở Ngư Thành. Có thể nói, hắn cũng có chút quan hệ ở Ngư Thành. Đối phó với người khác có lẽ không đủ, nhưng muốn động đến ta thì dư sức. Âu Dương Uyển Uyển nghe vậy, lập tức nổi giận, đứng phát dậy định động thủ. Lâm Hiên giật mình, hắn biết Âu Dương Uyển Uyển rất dũng mãnh. Lúc trước một mình nàng đã giết hơn 30 tên lính tinh nhuệ của Lâm gia, sức chiến đấu chắc chắn rất mạnh. Ta lập tức quát, Uyển Uyển, không được vô lễ với Bát ca. Âu Dương Uyển Uyển cắn môi, tức giận không thôi, nhưng dáng vẻ này của nàng lại càng thêm quyến rũ, khiến Lâm Hiên càng thêm si mê, đặc biệt là thấy ta không dám chọc giận nàng, hắn càng được nước lấn tới, nói, quả nhiên là một con ngựa hoang, ta thích chinh phục loại phụ nữ này, ta giết ngươi. Âu Dương Uyển Uyển bẻ gãy góc bàn, sức mạnh kinh người, nhưng thấy ánh mắt nghiêm nghị của ta, Âu Dương Uyển Uyển chỉ đành nhịn cơn giận, ngồi xuống. Lúc này, tiểu nhị không biết chuyện gì đã xảy ra, bưng lên 4 đĩa thức ăn và một bình rượu ngon, mấy vị khách quan cứ từ từ dùng. Ta gật đầu, cầm đũa ăn, còn rót cho Âu Dương Uyển Uyển một chén rượu, hoàn toàn coi Lâm Hiên như không khí. Lâm Hiên thấy ta không để ý đến mình, liền đưa tay định giật đũa trong tay ta phản ứng nhanh hơn, dễ dàng tránh được, lúc này mới nhìn hắn, Bát ca, huynh nói xong rồi chứ? Không còn việc gì thì đi đi, đừng làm phiền ta ăn cơm. Lâm Hiên tức giận, không ngờ ta, người trước đây luôn nhẫn nhục chịu đựng, lại dám đuổi hắn đi. Hắn cũng hiểu ý ta, tức giận nói, được, nếu thập tứ đệ không muốn, vậy ta cũng không ép, cứ từ từ mà ăn, dù sao cũng chẳng ăn được mấy bữa nữa đâu. Nói xong, Lâm Hiên đứng dậy bỏ đi. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển khó chịu hỏi, người ta sắp ỉa lên đầu chàng rồi, mà chàng còn ăn được sao? Lúc trước chàng tiêu diệt bọn cướp đâu rồi? Sao gặp người nhà họ Lâm lại nhát gan như vậy? Ta ngửa đầu uống cạn chén rượu, lắc đầu cười, nàng nghĩ loại người này có thể gây nguy hiểm gì cho chúng ta? Hừ, chỉ cần dựa vào vũ khí bên hông chàng, Lâm Hiên này hoàn toàn không có uy hiếp. Âu Dương Uyển Uyển nói. Ta gật đầu, nhìn chằm chằm vào chén rượu trống trên bàn. Rót rượu, tại sao ta phải rót rượu cho chàng? Nhìn bộ dạng hèn nhát của chàng lúc nãy kìa. Ta, Âu Dương Uyển Uyển, là con của Bàn Đạt Thiên Thần, tuyệt đối không cùng phe với kẻ hèn nhát. Ta nghiêm mặt nói, ta bảo nàng rót rượu. Tuy tức giận, nhưng Âu Dương Uyển Uyển vẫn cầm bình rượu rót rượu, nhưng thái độ rất tệ, đặt mạnh bình rượu xuống bàn, phát ra tiếng cạch lớn, khiến những người xung quanh đều nhìn về phía này. Ta nói, xem ra con của Bàn Đạt Thiên Thần đều là những kẻ lỗ mãng không biết dùng não. Chàng nói ai là kẻ lỗ mãng? Ta nói sai rồi sao? Nàng có biết Ngư Thành có lệnh cấm bất kỳ ai đánh nhau trong thành không? Dù là con cháu Lâm gia, nếu dám đánh nhau, chỉ có một kết cục, đó là chết. Điều này ta thật sự không biết. Giọng Âu Dương Uyển Uyển nhỏ đi trông thấy. Thôi được rồi, ta hứa với nàng, những sỉ nhục mà Lâm Hiên vừa gây ra cho nàng, ta nhất định sẽ đòi lại cho nàng. Hơn nữa, ta còn muốn hắn ta hiểu rõ, chọc giận ta, Lâm Bảo Bảo phải trả giá đắt. Âu Dương Uyển Uyển bừng tỉnh đại ngộ, cuối cùng cũng hiểu được ý ta, mừng rỡ nói, tướng công, chàng định đánh vào Đào Nguyên Trấn sao? Ta ăn một miếng cá, nói đầy ẩn ý. Nàng nghĩ sao? Vậy được, coi như ta vừa rồi hiểu lầm chàng. Âu Dương Uyển Uyển hoàn toàn hết giận, nàng đã nhìn ra, người đàn ông của mình không chỉ tàn nhẫn, mà còn rất biết nhẫn nhịn. Trong tình huống vừa rồi, đàn ông bình thường đều không chịu nổi, mà ta vẫn có thể cười nói vui vẻ. Chỉ riêng điểm này, Lâm Hiên không thể sánh bằng. Cùng lúc đó, Lâm Hiên rời khỏi quán rượu, trở về quán trọ, đám thuộc hạ kiêm nô bộc đều nghiêm mặt nhìn nhau. Chủ nhân, ngài sao vậy? Lâm Hiên nhìn mọi người, ánh mắt lộ ra vẻ tàn độc. A Tam, dẫn theo vài người giỏi mai phục bên ngoài thành, nếu gặp một nam nhân và một nữ nhân mãn tộc, thì giết nam nhân, mang nữ nhân mãn tộc đó về. Nhớ kỹ, nữ nhân mãn tộc rất lợi hại, nhất định phải dùng 10 hương nhuyễn cân tán đối phó với nàng. A Tam lập tức gật đầu, gọi thêm 7-8 người rời đi. Lâm Hiên đứng ở tầng 2, nhìn qua cửa sổ giấy, vừa lúc nhìn thấy ta và Âu Dương Uyển Uyển đang cười nói vui vẻ trong quán rượu đối diện. Thập tứ đệ, cứ tận hưởng đi, ngươi không uống rượu mời, chỉ thích uống rượu phạt, thì đừng trách Bát ca ta tàn nhẫn. Nhưng hắn không biết, thợ săn luôn xuất hiện dưới thân phận con mồi. Ta đã sớm đoán được Lâm Hiên sẽ chơi xấu, nhưng ta căn bản không quan tâm. Đừng nói là đối phương có thể phái bao nhiêu người mai phục, chỉ cần có Âu Dương Uyển Uyển ở đó, dù phái đến mấy chục người cũng vô dụng. Bọn họ có mạnh đến đâu cũng không mạnh bằng lính tinh nhuệ của Lâm gia.
Hơn nữa, trong tay ta còn có súng ống tre và lựu đạn tự chế tối qua, tuy chưa thử nghiệm uy lực, nhưng về lý thuyết, sức sát thương trong phạm vi 5 mét là rất lớn. Vì vậy, đối phương không có chút cơ hội nào. Ta và Âu Dương Uyển Quyển ăn uống no say, thong thả rời khỏi quán rượu. Bữa ăn này tốn của ta 100 đồng tiền. Ở Ngư Thành, số tiền này không đáng là bao, nhưng nếu ở Ngưu Bối thôn, 100 đồng tương đương với thu nhập một ngày của một người dân, tuyệt đối là xa xỉ. Ta lau miệng, hỏi, đi đâu mua trang bị? Nàng biết chứ? Âu Dương Uyển Uyển liếc ta một cái. Hừ, đi theo ta. Sau đó, hai người vừa đi vừa nghỉ, coi như là tiêu cơm. Khoảng một nén nhang sau, cuối cùng cũng đến tiệm rèn ở phía Bắc Ngư Thành. Đáng lẽ ra, ta muốn mua trang bị chiến đấu, Ngư Thành chắc chắn không ai dám bán. Đây là chuyện rất nhạy cảm. Như lần trước Âu Dương Uyển Uyển đã mua một lô bẫy thú ở tiệm rèn này, nên quen biết với ông chủ. Vì vậy muốn mua trang bị chỉ có thể đến đây. Còn cách một đoạn xa, ta đã nghe thấy tiếng đinh đang của việc rèn sắt. Thấy hai người đàn ông cởi trần đang dùng búa lớn đập mạnh vào một khối sắt nung đỏ trước lò lửa. Khối sắt nung đỏ nhanh chóng bị đập thành một lớp mỏng. Ta nhận ra đây là đang rèn đao, nhưng kỹ thuật rèn thô sơ như vậy, dù có thành công, thanh đao này cũng sẽ rất dễ gãy. Lúc này, Âu Dương Uyển Quyển bước lên trước. Lão bản, ông còn nhớ ta không? Một ông lão hơi gầy, tóc hoa râm, mồ hôi nhễ nhại dính vào cổ, bước ra khỏi tiệm rèn. Có thể thấy ông đã rèn sắt cả đời, hai tay đầy chai sạn, gân guốc nổi lên. Ha ha, hóa ra là cô nương, ta nhớ chứ. Lần trước cô đã mua một lô bẫy thú ở đây. Thế nào, lần này muốn mua gì? Ông lão rất vui vẻ, ông biết cô gái mãn tộc trước mặt có tiền, mỗi lần đến đều mua bán lớn. Ta vẫn đang đứng ở cửa, chăm chú nhìn hai người học việc rèn sắt. Sau này khi ta có khả năng khai thác mỏ sắt, ta cũng sẽ luyện sắt. Tuy kỹ thuật luyện kim của ta chắc chắn sẽ tốt hơn, nhưng ta cũng muốn học hỏi phương pháp luyện kim của thế giới này. Âu Dương Uyển Quyển cảnh giác nhìn xung quanh, thấy không ai chú ý đến bên này, liền ghé sát tai lão rèn, nhỏ giọng nói, ta muốn một lô trang bị, mũ giáp, áo giáp, giáo giải và đao. Lão rèn hít một hơi lạnh, kinh ngạc nhìn người phụ nữ mãn xinh đẹp trước mặt. Cô nương, cô bị điên rồi sao? Tự ý rèn những trang bị này là tội chết đấy. Âu Dương Uyển Uyển mỉm cười, lão bản cứ nói giá đi, nếu được ta sẽ mua. Nàng không tin lão rèn này trong sạch. Trong vòng vài trăm dặm quanh Ngư Thành, ẩn náu không biết bao nhiêu ổ cướp, vũ khí của bọn cướp đều rất tinh xảo. Quan phủ và Lâm gia chắc chắn sẽ không cung cấp cho chúng. Vậy thì chắc chắn là bọn cướp đã tự tìm tiệm rèn mua. Lão rèn ngẩn người một lúc, nói, bên ngoài nhiều người nhiều chuyện, chúng ta vào trong nói. Nghe nói có mối làm ăn lớn đến cửa. Lão rèn tự nhiên phải cẩn thận. Âu Dương Uyển Uyển gật đầu, quay lại thấy ta đang chăm chú nhìn hai người học việc rèn sắt, bực bội nói, tướng công, mau vào trong. Lão rèn bừng tỉnh đại ngộ, nhìn ta từ trên xuống dưới. Ông cũng không ngốc, biết người muốn mua trang bị chắc chắn là vị công tử trông nho nhã, tuấn tú này. Ta cười khổ, chuyện nhỏ này cần ta ra mặt sao? Nói nhảm, chàng không ra mặt, chẳng lẽ để ta, một nữ nhân, ra mặt sao? Ta hoàn toàn cạn lời, chỉ đành bước vào tiệm rèn. Lão rèn lập tức tiến lên, cúi người chào, xem ra công tử rất có khí chất, không biết là công tử nhà nào. Lâm gia. Ta trực tiếp nói ra Lâm gia để khỏi mất công giải thích. Hơn nữa ta cũng không thể nói mình là lãnh chúa của Ngưu Bối thôn. Quả nhiên, lão rèn nghe nói là Lâm gia, liền hít một hơi lạnh. Lâm gia chẳng lẽ là? Đúng vậy, chính là Lâm gia mà ông nghĩ đấy. Ta cười rạng rỡ, bây giờ chúng ta có thể bàn về giá cả rồi chứ? Ta không muốn mất thời gian, dù sao rèn một lô trang bị này cũng cần thời gian, đương nhiên là càng nhanh càng tốt. Ồ, được, không biết Lâm công tử cần bao nhiêu bộ trang bị, giá cả cuối cùng phải tùy thuộc vào số lượng. Ta gật đầu, vậy cho hỏi sắt dùng để chế tạo trang bị hiện tại giá bao nhiêu một cân? Cái này quặng sắt trên thị trường là 100 lượng bạc một tấn. Đây là giá cơ bản, chẳng lẽ công tử không biết sao? Người dân ở thế giới này không biết mỏ sắt. Ở Thiết Thạch Lâm có một cái hố lớn, bên trong có thể lấy được quặng sắt nhỏ. Sau khi nung ở nhiệt độ cao sẽ được gang lỏng, sau đó qua xử lý sơ bộ sẽ được sắt thô. Ta suy nghĩ cẩn thận, không khỏi nhíu mày. Quặng sắt có thể nung chảy trực tiếp để sử dụng, chế tạo các loại dụng cụ bằng sắt. Còn Ngưu Bối Sơn của ta thì toàn là quặng sắt. Tuy chất lượng chắc chắn tốt hơn quặng sắt thông thường, nhưng yêu cầu về kỹ thuật luyện kim rất cao. Điều này vô hình chung sẽ làm tăng chi phí đầu tư ban đầu. Nếu không có ưu thế vượt trội, e rằng căn bản không thể cạnh tranh với quặng sắt thông thường. Ta bỗng nhiên khó xử. Chẳng lẽ xem ra ta chỉ có thể tập trung vào kỹ thuật rèn rồi? Ta phải xác định rõ ràng, rốt cuộc là dựa vào bán sắt kiếm tiền, hay là dựa vào chế tạo vũ khí kiếm tiền? Lão rèn nhìn ta với vẻ mặt khó hiểu, trong lòng vô cùng kinh ngạc. Ông suốt ngày làm việc với sắt, tự nhiên hiểu ta nói kỹ thuật rèn là có ý gì. Âu Dương Uyển Uyển thấy không ổn, vội vàng đẩy ta một cái. Tướng công, chàng đang nghĩ gì vậy? Ta lúc này mới tỉnh lại, cười nói, xin lỗi, vừa rồi ta lơ đãng. Được rồi, bây giờ ta muốn làm 100 bộ trang bị. Ông tính xem cần bao nhiêu bạc. Tuy hiện tại chỉ có hơn 50 người, nhưng khó khăn lắm mới đến mua trang bị, tự nhiên phải chuẩn bị nhiều hơn một chút. 100 bộ,
Lão rèn nhìn Âu Dương Uyển Uyển, hai mắt sáng lên. Đây là một vụ làm ăn lớn, nếu có thể nhận, ông có thể kiếm được một khoản kha khá. Vì vị phu nhân này là khách quen, công tử lại là người nhà họ Lâm, nên lão phu sẽ tính theo giá thị trường giảm 20%. Một bộ trang bị trung bình là 1,5 lượng bạc, công tử cứ đưa cho ta 150 lượng là được. Ta suy nghĩ một chút, thế này đi, ta đưa cho ông 200 lượng bạc, 50 lượng còn lại cứ giữ ở chỗ ông. Ta sẽ mang đến một bản vẽ, nhờ lão rèn giúp ta một số linh kiện. Ta vừa nảy ra một ý tưởng, định thử chế tạo một khẩu súng lục bằng sắt. Súng ống tre tuy đơn giản, tiện lợi, nhưng tuổi thọ không cao, hơn nữa còn nguy hiểm, rất dễ bị nổ, làm bị thương chính mình. Ta cũng muốn chế tạo một khẩu súng lục tinh xảo, bền bỉ để phòng thân. Lão rèn mừng rỡ, không ngờ vị công tử nhà họ Lâm này lại hào phóng như vậy, cười nói, không thành vấn đề, số bạc này để ở chỗ lão phu, Lâm công tử cứ yên tâm. Ta mở bọc đồ ra, lấy 200 lượng bạc ra, nhìn đống bạc trắng hoa la trên bàn, lão rèn sáng mắt lên. Ngày thường ông nhận nhiều nhất là tiền đồng, thỉnh thoảng cũng có chút bạc vụn, may mắn lắm mới kiếm được cục bạc nguyên chất, thế mà giờ đây, trước mắt toàn là bạc trắng bóng la, gián tiếp chứng minh thân phận cao quý của Lâm Bảo Bảo. Bên cạnh, Âu Dương Uyển Uyển cũng tròn mắt trước sự hào phóng của chàng. Nàng hiểu rõ, phu quân mình chắc chắn lại có ý tưởng mới, nhưng chỉ cần chàng tiêu tiền đúng chỗ, nàng cũng chẳng ý kiến gì. Nếu lần này mua được số trang bị này, thực lực của Ngưu Bối thôn chắc chắn sẽ tăng lên một bậc. Lâm Bảo Bảo gật đầu, 100 bộ trang bị này cần bao lâu mới hoàn thành? Lão rèn suy nghĩ một lát rồi đáp, nếu làm gấp rút thì khoảng 1 tuần. 1 tuần cũng được, vậy ta sẽ đến lấy vào tuần sau. Lão cứ bắt tay vào làm đi, không thành vấn đề. Lâm công tử có thể cho lão địa chỉ, lão làm xong sẽ cho người đưa đến phủ. Không cần đâu, ta sẽ tự mình cho người đến lấy. Ta không phải người Ngư Thành, cũng không muốn bị người khác phát hiện, mong lão giữ bí mật giúp ta. Nếu chúng ta hợp tác vui vẻ, sau này ta sẽ còn tìm đến lão. Ấy, được được. Lão rèn cúi gập người đáp ứng. Lâm Bảo Bảo cùng Âu Dương Uyển Uyển rời khỏi tiệm rèn, hoàn thành nhiệm vụ, cả hai thong thả dạo phố. Âu Dương Uyển Uyển bỗng hỏi, tướng công, giờ trời còn sớm, hay là mình dạo thêm chút nữa, ăn tối rồi hãy về. Lâm Bảo Bảo cười, nàng đúng là mèo tham ăn, ăn tối xong ra khỏi thành, trời đã tối đen, nàng không sợ gặp nguy hiểm sao? Hừ, bọn cướp gặp chúng ta mới là xui xẻo, chàng sợ gì chứ, có gì thì ta bảo vệ chàng. Lâm Bảo Bảo nhìn nàng từ trên xuống dưới, bĩu môi, hôm nay thì thôi, đợi tuần sau đến lấy trang bị, nhất định cho nàng chơi đã. Không được, bữa tối nay ta nhất định phải ăn, cơm của đại phu nhân ta ăn chán rồi. Tướng công, ta cầu xin chàng chiều ta một lần đi mà. Âu Dương Uyển Uyển, người phụ nữ ngày thường mạnh mẽ, kiêu hãnh, vậy mà giờ lại làm nũng. Lâm Bảo Bảo thấy vậy thì chịu không nổi, cảm giác xương cốt như muốn giã rời, vội nói, không được chính là không được, nàng tưởng chúng ta an toàn lắm sao? Nàng còn nuốt trôi cơm được nữa à? Âu Dương Uyển Uyển ngẩn người, chuyện gì vậy? Hừ, vừa nãy ở tiệm rèn, ta làm mất mặt Bát Ca rồi. Với tính cách hẹp hòi của hắn, chắc chắn sẽ mai phục ở ngoài thành. Tuy chúng ta không sợ, nhưng khó tránh khỏi tên bay đạn lạc. Trời tối lại càng khó đề phòng. Âu Dương Uyển Uyển lúc này mới nhớ ra, tức giận nói, tên khốn kiếp đó, dám phá hỏng chuyện tốt của ta, ta nhất định không tha cho hắn. Sau đó, hai người đến cổng thành, dắt ngựa ra khỏi thành. Hoàng hôn buông xuống, dáng chiều đỏ rực cả một góc trời, những đám mây mỏng manh được nhuộm vàng kim. Cảnh đẹp khiến Lâm Bảo Bảo và Âu Dương Uyển Uyển đều cảm khái. Âu Dương Uyển Uyển quay sang nhìn Lâm Bảo Bảo, ngắm nhìn khuôn mặt tuấn tú của chàng, hỏi, tướng công, chàng có thể kể cho ta nghe chàng đã phát minh ra thuốc nổ đen như thế nào không? Phát minh à, lúc trước ở Lâm gia ta chịu không ít khổ cực, có một đêm ta nằm mơ, gặp được một vị thần tiên, ông ấy dạy ta rất nhiều thứ, thuốc nổ đen chính là ta học được trong mơ. Lâm Bảo Bảo làm ra vẻ nghiêm túc, Âu Dương Uyển Uyển ban đầu còn nghe chăm chú, nhưng càng nghe càng thấy không đáng tin, liền trợn mắt, thần tiên gì chứ? Chàng lừa ai vậy? Không muốn nói thì thôi, chàng tưởng ta là con nít 3 tuổi sao? Lâm Bảo Bảo cười, nàng còn tin vào thần bàn cổ. Sao Đại Đoan thần triều của chúng ta lại không thể có thần tiên phù hộ? Chàng đừng có nói bậy, thần bàn cổ là tín ngưỡng của người Mãn chúng ta, chỉ là một loại niềm tin tâm linh thôi. Ồ, ra là vậy, vậy là ta hiểu lầm rồi. Lâm Bảo Bảo vẫn tiếp tục trêu chọc, khiến Âu Dương Uyển Uyển cứng họng. Trong lòng nàng, Lâm Bảo Bảo chắc chắn đang che giấu điều gì đó, nhưng chàng càng không nói, nàng lại càng tò mò. Đúng lúc này, Âu Dương Uyển Uyển dường như cảm nhận được nguy hiểm, đột nhiên nhìn về phía bụi cỏ bên đường. Bụi cỏ ở đây cao ngang đầu người, nếu có người mai phục thì rất khó phát hiện. Hơn nữa, vị trí của họ đã cách xa Ngư Thành, chính là nơi bọn cướp thường hay lui tới. Lâm Bảo Bảo thấy nàng im lặng, tưởng nàng đang giận dỗi, định dỗ dành thì Âu Dương Uyển Uyển liền thấp giọng nói, tướng công, có nguy hiểm. Lâm Bảo Bảo bừng tỉnh, lập tức nghiêm mặt lại, nhìn thẳng về phía trước, nói, đừng nhìn lung tung, đã mai phục rồi thì cứ để chúng xuất hiện. Âu Dương Uyển Uyển gật đầu, tướng công, đối phương có thể phái đến không ít người, chàng cũng phải cẩn thận.
Tuy nàng không sợ, nhưng lại lo không kịp bảo vệ Lâm Bảo Bảo, để chàng bị thương. Dù là vợ chồng, nhưng Âu Dương Uyển Uyển cũng là hộ vệ của Lâm Bảo Bảo, tuyệt đối không muốn chàng gặp bất kỳ nguy hiểm nào. Trên đường chỉ nghe thấy tiếng vó ngựa, xung quanh yên tĩnh đến lạ thường. Lúc này, đừng nói là Âu Dương Uyển Uyển, ngay cả Lâm Bảo Bảo cũng cảm nhận được nguy hiểm. Đáng lẽ ra, xung quanh dù không có người cũng phải có vài loài động vật nhỏ, ít nhiều cũng phát ra tiếng động, nhưng bây giờ lại yên ắng đến nghẹt thở, như thể có một luồng sát khí mạnh mẽ bao trùm cả khu vực. Không xa, trong bụi cỏ cao ngang người, một đám người áo đen tay lăm lăm đao, cảnh giác nhìn chằm chằm Lâm Bảo Bảo và Âu Dương Uyển Uyển. Chỉ cần hai người tiến thêm 10 trượng nữa, chúng sẽ ra tay. Một tên áo đen lấy từ trong ngực ra một cây kim bạc tẩm độc mềm gân. Loại độc này không gây chết người, nhưng đủ để khiến tay chân tê liệt. Dù võ công cao cường đến đâu, một khi trúng độc cũng sẽ mất hết sức chiến đấu. Mặc người sâu xé, hắn đặt cây kim bạc vào một ống thổi, dùng môi ngậm đầu kia. Chỉ có cách dùng ám khí bất ngờ thế này mới có thể đánh úp thành công. Nếu giao chiến trực diện, chúng không dám đối mặt với Âu Dương Uyển Uyển khi nàng nổi giận. Chẳng mấy chốc, Lâm Bảo Bảo và Âu Dương Uyển Uyển đã vào tầm tấn công. Tên cầm đầu khẽ vung tay, ra lệnh tấn công. Tên áo đen nhắm vào Âu Dương Uyển Uyển, thổi kim bạc bay vun vút, xoạt, kim bạc xé gió, ghim trúng cổ Âu Dương Uyển Uyển. Nàng nhíu mày, theo phản xạ rút kim bạc ra, đồng thời tung người về phía kim bạc bay tới. Nhưng chỉ vài nhịp thở sau, nàng đã cảm thấy đầu óc choáng váng, toàn thân bủn rủn, bịch một tiếng, ngã xuống đất. Lâm Bảo Bảo thấy tình hình không ổn, định thúc ngựa đến cứu thì một đám người áo đen ùa ra, bao vây hai người. Ha ha, Lâm Bảo Bảo, nơi này chính là mồ chôn của ngươi. Tên cầm đầu ngửa mặt cười lớn, bọn chúng cho rằng chỉ cần giải quyết được Âu Dương Uyển Uyển thì có thể dễ dàng giết chết Lâm Bảo Bảo. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển nghiến răng mắng, lũ tiểu nhân hèn hạ, dám dùng thủ đoạn bỉ ổi này. Nàng quá quen thuộc với cảm giác này, trước đây khi còn ở Lâm gia, nàng đã từng trúng độc mềm gân. Mấy tên áo đen phối hợp ăn ý, xông lên khống chế Âu Dương Uyển Uyển đang yếu ớt. Tên cầm đầu ra lệnh, đem hắn về trước, đừng để chủ nhân phải đợi lâu. Rõ. Hai tên áo đen tuân lệnh, định đưa Âu Dương Uyển Uyển đi. Lâm Bảo Bảo kéo cương ngựa, tay đặt lên hông, quát, chậm đã. Hai tên áo đen quay lại nhìn Lâm Bảo Bảo, tên cầm đầu cười lạnh, Lâm Bảo Bảo, ngươi chỉ là một tên phế vật của Lâm gia, còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân sao? Đây chính là cái giá phải trả vì đã đắc tội với chủ nhân của ta. Lâm Bảo Bảo trầm giọng hỏi, Bát ca có nói sẽ xử lý ta thế nào không? Chàng hỏi vậy là muốn thăm dò thái độ của Lâm Hiên. Nếu hắn còn chút tình nghĩa anh em, Lâm Bảo Bảo cũng sẽ nương tay, còn nếu hắn muốn đuổi tận giết tuyệt, chàng cũng sẽ không khách khí. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển hét lên, tướng công, cần gì phải nói nhảm với chúng, cứ giết hết lũ khốn này đi. Đám người áo đen nhìn nhau khó hiểu, trong mắt chúng, Lâm Bảo Bảo chỉ là một tên vô dụng, muốn giết chúng, những kẻ chuyên nghiệp này, là điều không tưởng. Tên cầm đầu hoàn toàn không tin, nhìn chằm chằm Lâm Bảo Bảo, vốn ta chẳng muốn nói nhiều, nhưng ngươi đã hỏi thì ta sẽ nói cho ngươi biết, chủ nhân tuy là anh em cùng cha khác mẹ với ngươi, nhưng không có chút tình nghĩa nào, lần này phái chúng ta đến, chính là muốn lấy mạng ngươi. Tên cầm đầu siết chặt đao trong tay, Lâm Bảo Bảo lúc này mới mỉm cười hài lòng, tốt, đã vậy thì ta cũng không cần phải kiêng dè gì nữa. Tên cầm đầu tưởng chàng đã cam chịu số phận, liền quát, ra tay. Hai tên áo đen nghe lệnh, lập tức xông lên, định chém Lâm Bảo Bảo ngã ngựa, nhưng đúng lúc này, Lâm Bảo Bảo rút súng che sau lưng, nhắm thẳng vào hai tên đang lao tới, bóp cò, đoàng, đoàng, hai tiếng nổ chói tai vang lên, tia lửa lóe sáng, hai tên áo đen trúng đạn, ngã gục xuống đất. Cảnh tượng kinh hoàng này khiến đám người áo đen còn lại chết lặng, người ở thế giới này chưa từng thấy loại vũ khí nào như vậy, đặc biệt là tên cầm đầu, hắn run lên vì sợ hãi. Lâm Bảo Bảo thổi làn khói khỏi nòng súng, cười lạnh, Bát ca, huynh tưởng ta dễ bắt nạt lắm sao? Chúng ta cùng nhau lớn lên, ai mà không hiểu ai chứ? Tên cầm đầu kinh hãi hỏi, ngươi, trong tay ngươi là thứ gì? Sao lại có sức sát thương lớn như vậy? Lúc này hắn mới hiểu, bọn chúng đã rơi vào bẫy của Lâm Bảo Bảo từ lâu. Hắn cảm thấy bất an, bắt đầu tính toán đường thoát thân. Phát hiện này không chỉ gây chấn động cho hắn mà còn cho tất cả mọi người. Loại vũ khí này đủ sức thay đổi cục diện chiến tranh trong tương lai. Hắn phải báo tin này về. Lâm Bảo Bảo cười khẩy, ám khí, ngươi cũng có thể hiểu như vậy. Nào, các ngươi không phải muốn giết ta sao? Giờ có thể ra tay rồi đấy. Ta muốn xem đao của các ngươi nhanh hay súng trong tay ta nhanh hơn. Tên cầm đầu nhìn đám thuộc hạ đang sợ hãi, quát, cùng lên, đừng cho hắn cơ hội. Ta muốn xem hắn có thể giết hết tất cả chúng ta cùng lúc không. Tuy tên cầm đầu đã ra lệnh, nhưng không ai dám tiến lên. Chúng tuy là sát thủ, nhưng cũng sợ chết, nhất là cái chết bí ẩn, khó hiểu này càng khiến chúng kinh hoàng. Lâm Bảo Bảo trầm giọng, thế này đi, các ngươi giao Uyển Quyển ra, ta sẽ tha chết cho các ngươi, còn kịp đấy, đừng để ta đổi ý. Tên cầm đầu chịu áp lực cực lớn, cuối cùng đành ra hiệu cho thuộc hạ. Lần này bọn chúng đã thất bại hoàn toàn. Hai tên áo đen liền đẩy Âu Dương Uyển Quyển, người đang mềm nhũn, về phía Lâm Bảo Bảo. Âu Dương Uyển Quyển cố gắng chịu đựng sự khó chịu,
đến bên cạnh con ngựa của Lâm Bảo Bảo. Tên cầm đầu lần này thật sự sai lầm, hơn nữa thuộc hạ của hắn không ai dám đến gần, gần như đã mất hết hy vọng chiến thắng. Vì vậy, khi Lâm Bảo Bảo chịu nhả, chúng liền vội vàng tẩu thoát. Lâm công tử quả nhiên không tầm thường, có ám khí lợi hại như vậy, chúng tôi bái phục, xin cáo từ. Bọn chúng không dám quay lưng lại với Lâm Bảo Bảo, vừa lùi vừa quay mặt về phía chàng. Đi được hơn 10 mét, đám người áo đen mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển nói, tướng công, sao chàng không giết chúng, để chúng quay về, bí mật về thuốc nổ của chàng sẽ bị lộ mất. Ai nói ta tha cho chúng, ta chỉ vừa nghĩ ra một ý tưởng hay hơn thôi. Nói rồi, chàng lấy ra một quả lựu đạn tự chế tối qua. Âu Dương Uyển Uyển lần đầu tiên nhìn thấy lựu đạn, tò mò hỏi, đây là cái gì? Nếu không có mùi thuốc súng nồng nặc, nàng không thể nào đoán được đó là thứ gì. Nhìn kỹ nhé, nàng sẽ biết ngay thôi. Lâm Bảo Bảo giật mạnh dây cháy chậm, đầu dây bùng lên làn khói xanh dày đặc. Âu Dương Uyển Uyển bị sặc, ho sù sụ lùi lại phía sau. Lâm Bảo Bảo thầm đếm đến 3, rồi dùng sức ném quả lựu đạn về phía đám người áo đen cách đó 10 mét. Quả lựu đạn vẽ một đường cong trên không trung, rơi thẳng xuống chân đám người áo đen. Bọn chúng còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra, một tên vừa cúi xuống nhìn thì ầm, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, sức công phá khủng khiếp hất văng tất cả bọn chúng lên không trung, rồi rơi xuống đất. Mấy tên đứng gần nhất chớt ngay tại chỗ, số còn lại bị thương nặng, tay chân gãy rời, cảnh tượng vô cùng thảm khốc. Âu Dương Uyển Uyển hít một hơi lạnh, Lâm Bảo Bảo thúc ngựa tiến lên, nhìn xuống bãi chiến trường đầy máu me, thịt nát, cảnh tượng đẫm máu khiến ngay cả một nữ binh mãn tộc dày dạn kinh nghiệm như Âu Dương Uyển Uyển cũng không chịu nổi. Nàng bịt miệng nôn hết thức ăn chưa ra, nhưng trong lòng nàng lại dâng lên một cảm xúc khác, đó là sự phấn khích. Nàng không ngờ thứ mà Lâm Bảo Bảo phát minh ra lại có sức công phá khủng khiếp đến vậy. Lâm Bảo Bảo nhìn những vệt máu bắn xa nhất, lắc đầu, xem ra vẫn cần phải cải tiến thêm. Rõ ràng chàng không hài lòng với sức công phá này. Đáng lẽ ra, dù lựu đạn không mạnh bằng lựu đạn thật, nhưng sức sát thương vẫn phải rất lớn. Vừa rồi chàng đã ném thẳng xuống chân bọn chúng, lẽ ra phải giết chớt tất cả, nhưng thực tế, vụ nổ chỉ giết chớt 3 tên, số còn lại, bao gồm cả tên cầm đầu, chỉ bị thương nặng. Nếu dùng trên chiến trường mà không thể tiêu diệt kẻ địch ngay lập tức thì hậu quả sẽ rất khó lường. Thực ra, sức công phá này đã rất mạnh, ít nhất là trong mắt Âu Dương Uyển Uyển. Lúc này, tên cầm đầu mới thực sự cảm nhận được nỗi sợ hãi của cái chớt. Hắn nằm thoi thóp giữa vũng máu, một chân đã bị mất, máu vẫn không ngừng chảy. Van xin, Lâm công tử, xin hãy tha cho ta thật sự không muốn chớt. Lâm Bảo Bảo lạnh lùng nói, không giết ngươi thì dễ thôi, nhưng cái giá phải trả lại quá lớn. Hiện tại ta chưa muốn tiết lộ quá nhiều bí mật, nên ngươi phải chớt. Ta thề sẽ giữ bí mật, tuyệt đối không hé răng nửa lời. Tên cầm đầu mặc kệ máu me trên miệng và nước mắt trên mặt, hắn thật sự sợ hãi. Trong lòng hắn, Lâm Bảo Bảo không còn là người nữa. Vụ nổ kinh hoàng vừa rồi, nếu dùng lên các nhân vật cao cấp của Lâm gia, chắc chắn sẽ là một đòn chí mạng. Dù ta không biết thân phận của ngươi, nhưng chỉ có người chớt mới khiến ta yên tâm. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo rút súng che ra, chĩa thẳng vào đầu hắn. Tên cầm đầu hoảng sợ hét lên, ta biết một bí mật lớn của Bát gia, chỉ cần Lâm công tử tha mạng, ta sẽ nói cho ngươi. Lâm Bảo Bảo nhớn mày, nói nghe xem, nếu thật sự có giá trị, ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Không được, ngươi vừa nói sẽ thả chúng ta đi, vậy mà lại đánh lén, ta không tin ngươi. Vậy thì thôi, không tin thì đừng nói, ta cũng chẳng muốn nghe. Lâm Bảo Bảo định bóp cò, tên cầm đầu không chịu nổi áp lực nữa, hét lên, Bát gia. Hắn phát hiện một mỏ đồng ở núi Nghiền Tử ngoài trấn Đào Nguyên, đang bàn bạc với Phủ Doãn hợp tác khai thác. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, ở thế giới này, tuy đồng không quý giá bằng vàng bạc, cũng không phải tiền tệ chính thức, nhưng là nguyên liệu quan trọng để đúc tiền, lại do triều đình kiểm soát chặt chẽ. Nếu chàng có thể nhúng tay vào, dù chỉ là một phần nhỏ, cũng sẽ là một thương vụ béo bở. Hơn nữa, điều hấp dẫn Lâm Bảo Bảo nhất chính là Phủ Doãn Ngư Thành. Muốn nổi bật trong tương lai, chàng cần phải kết giao với các quan chức địa phương. Thấy Lâm Bảo Bảo có vẻ đắn đo, tên cầm đầu liền hỏi, Lâm công tử, tin tức này ngài có hài lòng không? Lâm Bảo Bảo cất súng che đi, khiến hắn thở phào nhẹ nhõm. Tin tức thì không tệ, nhưng làm sao ta biết ngươi nói thật? Lỡ ngươi lừa ta thì sao? Lâm Bảo Bảo không hề ngốc, không thể chỉ nghe lời hắn nói một phía. Tên cầm đầu vội vàng nói, tiểu nhân có thể dẫn Lâm công tử đến mỏ đồng đó, hiện tại đang do thuộc hạ của tiểu nhân canh giữ. Lâm Bảo Bảo mỉm cười đầy ẩn ý, ngươi định dùng cái này làm vật ra mắt sao? Chính xác, tuy tiểu nhân sợ chớt, nhưng không phải kẻ gió chiều nào che chiều ấy. Tiểu nhân chỉ là nhìn thấy tương lai ở Lâm công tử, chỉ cần Lâm công tử tha mạng, tiểu nhân nguyện hết lòng hết sức phục vụ. Lúc này, Âu Dương Uyển Uyển yếu ớt bước tới, tướng công, cẩn thận có bẫy nha. Lâm Bảo Bảo gật đầu, nhìn quanh, mấy tên áo đen còn lại không nói lời nào. Chàng liền nổ súng, giết sạch. Hành động tàn nhẫn này khiến tên cầm đầu sởn gai ốc. Lần này hắn thật sự được mở mang tầm mắt, chứng kiến sự hung hãn của Lâm Bảo Bảo, cũng như sức mạnh đáng sợ của thuốc nổ. Lâm Bảo Bảo cười nói, chúc mừng ngươi thoát chớt. Nói rồi, chàng ném hắn lên lưng ngựa của Âu Dương Uyển Uyển, còn mình thì đỡ nàng lên ngựa.
Sau đó, ba người biến mất trong màn đêm. Khoảng một canh giờ sau, từ phía Ngư Thành vang lên tiếng vó ngựa dồn dập, hơn 10 người cầm đuốc tiến đến. Lâm Hiên rõ ràng trong số đó, nhìn thấy đám thuộc hạ được phái đi ám sát Lâm Bảo Bảo đều đã chết thảm. Sắc mặt hắn tối sầm, một tên thuộc hạ kiểm tra vết thương chí mạng của đám người áo đen, rồi chắp tay báo cáo: "Chỉ nhân, bọn chúng dường như bị một loại ám khí nào đó giết chết. Ở đây còn có mùi lạ, không biết có phải là yêu thuật gì không?" Lâm Hiên nổi giận, ngồi trên lưng ngựa đá hắn một cái, mắng: "Mẹ kiếp, nói bậy bạ gì đó, ta giết ngươi bây giờ." Tên thuộc hạ vội vàng quỳ xuống dập đầu, mấy tên còn lại cũng sợ hãi. Đám người áo đen chớt quá bí ẩn, bọn chúng không biết loại ám khí nào có thể giết chết nhiều người như vậy cùng một lúc, đặc biệt là Lâm Hiên, hắn càng thêm đau đầu. Tên em trai mà hắn luôn bắt nạt từ nhỏ lại có thủ đoạn lợi hại như vậy, khiến hắn không khỏi rùng mình. Thập tứ đệ, xem ra cả Lâm gia đều đánh giá thấp ngươi rồi. Hắn chợt nhớ lại lúc trước, Lâm Bảo Bảo trước mặt mọi người ở Lâm gia đã chọn núi Ngưu Bối, cái nơi khỉ ho, có gáy đó. Lúc đó ai cũng cho chàng là kẻ ngốc, nghĩ chàng đang buông xuôi, mặc kệ số phận. Nhưng giờ phút này, Lâm Hiên bỗng nhận ra, tất cả bọn họ đều đã đánh giá thấp Lâm Bảo Bảo. Có lẽ câu trả lời mà hắn muốn tìm đang nằm ở núi Ngưu Bối. Lúc này, một công tử áo trắng đi phía sau tiến lên. "Lâm huynh, chuyện này có vẻ kỳ lạ. Huynh đừng nên hành động thiếu suy nghĩ, đợi về, để phụ thân ta phái người đến thôn Ngưu Bối điều tra sẽ rõ." Vì công tử áo trắng này không ai khác chính là Khâu Dịch, con trai của phủ Doãn Ngư Thành. Nhưng Lâm Hiên cũng không ngốc, hắn biết rõ thập tứ đệ có thể đã có được bảo bối gì đó, nên không muốn phủ Doãn nhúng tay vào. Hắn nói: "Đa tạ ý tốt của Khâu công tử, thập tứ đệ chỉ là một tiểu nhân vật, sao dám làm phiền phủ Doãn đại nhân, để ta tự xử lý là được." Khâu Dịch cười nhạt, không nói gì thêm. Hắn nhận ra Lâm Hiên muốn một mình hưởng lợi. Ở một nơi khác, Lâm Bảo Bảo đưa Âu Dương Uyển Uyển đang yếu ớt và tên cầm đầu bị thương nặng về thôn Ngưu Bối. Âu Dương Uyển Uyển dựa vào lòng chàng, gần như ngủ thiếp đi, nhưng vẫn cảm thấy an toàn, khóe miệng nở nụ cười: "Tướng công, đa tạ chàng đã cứu ta, nếu rơi vào tay Lâm Hiên, ta nhất định sống không bằng chết." Lâm Bảo Bảo thở dài: "Đừng nói gở, nàng là vợ của ta, ngoài ta ra, không ai trên thế giới này được phép bắt nạt nàng." Âu Dương Uyển Uyển nhớ lại đêm qua được gần gũi với Lâm Bảo Bảo, liền nắm lấy tay chàng. Lâm Bảo Bảo cảm nhận được sự thay đổi trong cảm xúc của nàng, liền hỏi: "Tiểu nha đầu, nghĩ gì thế?" Âu Dương Uyển Uyển đỏ mặt, yếu ớt nói: "Nô gia cũng muốn giống như Ngô Nguyệt tỷ tỷ, làm người phụ nữ của tướng công." Tính cách nàng rất mạnh mẽ, nếu nàng không muốn, không người đàn ông nào có thể đến gần. Nhưng Lâm Bảo Bảo đã nhiều lần khiến nàng kinh ngạc và hy vọng, khiến nàng từ sự ngưỡng mộ dần chuyển sang sự ỷ lại, thậm chí muốn trao cả thân mình cho người đàn ông này. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn tên cầm đầu bị thương nặng phía sau, ho khan một tiếng, chuyển chủ đề: "Vốn ta tạm thời không muốn gây chuyện, nhưng phiền phức lại tự tìm đến cửa, thật là đau đầu." Âu Dương Uyển Uyển ngẩng đầu lên, nhìn khuôn mặt góc cạnh của Lâm Bảo Bảo. "Tướng công đang lo lắng điều gì? Lần này tuy đã giải quyết được đám người áo đen, nhưng cũng đã lộ thực lực của chúng ta. Bát ca nhất định sẽ trả thù, thậm chí còn phái người đến thôn Ngưu Bối theo dõi chúng ta." Âu Dương Uyển Uyển nhíu mày: "Vậy phải làm sao? Hay là ngày mai ta đến trấn Đào Nguyên xử lý hắn?" Nghĩ gì vậy? Nàng tưởng trấn Đào Nguyên nhỏ như thôn Ngưu Bối sao? Trong trấn có quan phủ, hơn nữa Bát ca chắc chắn nuôi dưỡng một đám tay chân ở đó. Nàng đi ta càng không yên tâm. Vậy cũng không thể ngồi chờ chết chứ, chi bằng chủ động xuất kích, ít nhất cũng cho đối phương biết tướng công không phải dễ chọc. Lâm Bảo Bảo lúc này mới nhìn tên cầm đầu phía sau: "Ngươi không có gì muốn nói sao?" Chân bị gãy của tên cầm đầu đã được Lâm Bảo Bảo băng bó đơn giản, tuy không còn chảy máu, nhưng hắn càng thêm suy yếu. "Lâm công tử, thay vì đối phó với trấn Đào Nguyên, chi bằng đi kết giao với phủ Doãn đại nhân, với thứ trong tay Lâm công tử, chắc chắn có thể thuyết phục được ông ta." Lâm Bảo Bảo gật đầu: "Phủ Doãn Ngư Thành tên gì?" "Khâu Quang Nhật." "Khâu đại nhân là một tham quan, chỉ cần Lâm công tử chịu bỏ tiền ra, ông ta nhất định sẽ tiếp kiến. Hơn nữa, Lâm công tử dù sao cũng là con cháu đời thứ ba của Lâm gia, chút mặt mũi này ông ta vẫn phải nể. Đến lúc đó, chỉ cần Lâm Bảo Bảo thể hiện chút bản lĩnh, Khâu Quang Nhật nhất định sẽ động lòng." Lâm Bảo Bảo mỉm cười: "Không ngờ ngươi lại có đầu óc như vậy, khó trách Bát ca lại trọng dụng ngươi. Ngươi tên gì?" "Tiểu nhân không có tên họ, Lâm công tử cứ gọi tiểu nhân là A Tam là được. Tuy lần này ta làm ngươi bị thương nặng, nhưng thấy ngươi cũng thành thật, ta sẽ không giết ngươi, giúp ta việc này, coi như ta ghi nhận công lao của ngươi." "Đa tạ, đa tạ." A Tam cúi đầu cảm tạ, rồi ngất đi. Hắn có thể gắng gượng đến giờ phút này hoàn toàn là nhờ nghị lực phi thường, sợ rằng chỉ cần nhắm mắt lại sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Âu Dương Uyển Uyển trầm giọng hỏi: "Tướng công, chàng thật sự định nghe lời hắn sao?" Phủ Doãn Ngư Thành sẽ rất hữu ích cho kế hoạch tiếp theo của ta. Ta không thể bỏ qua cơ hội này." Lâm Bảo Bảo không coi trọng một tên phủ Doãn nho nhỏ, nhưng chàng hiểu muốn leo lên cao, phải giao thiệp với loại người này, đợi đến khi hắn hết giá trị, Lâm Bảo Bảo có thể dễ dàng loại bỏ hắn. Ngày hôm sau khi ăn sáng xong, Lâm Bảo Bảo đến phòng A Tam. Tối qua hắn bị gãy chân, đã thoi thóp,
Nếu không có thuốc thảo dược gia truyền của thôn Ngưu Bối, hắn khó mà sống sót. May mắn là hắn đã giữ được mạng sống. A Tam này còn rất hữu ích cho Lâm Bảo Bảo, đặc biệt là để đối phó với Lâm Hiên. Lâm Bảo Bảo vào phòng, ngồi xuống cạnh giường, kiểm tra vết thương ở chân A Tam, rồi sờ trán hắn, cuối cùng cũng hạ sốt. Tối qua chữa trị cho hắn cũng tốn không ít công sức. Để cầm máu, Lâm Bảo Bảo đã dùng cách đặc biệt, đổ thuốc nổ đen lên vết thương rồi đốt cháy. Cách này tuy có vẻ nguy hiểm, nhưng có thể cầm máu và sát trùng. Đương nhiên, người ở thế giới này không thể hiểu được tại sao Lâm Bảo Bảo lại làm như vậy. Lúc này, A Tam đang ngủ mê man tỉnh dậy, thấy Lâm Bảo Bảo, liền yếu ớt nói: "Lâm công tử, đa tạ." Hắn biết mình còn sống là nhờ Lâm Bảo Bảo cứu, không cần khách sáo. Ngươi ra nông nỗi này cũng là do ta, nhưng làm sai thì phải trả giá. Chỉ cần ngươi sau này trung thành làm việc cho ta, ta nhất định sẽ không bạc đãi ngươi. Tương lai ta sẽ tìm cách giúp ngươi đứng dậy đi lại được. A Tam gật đầu. Bây giờ ngươi cảm thấy thế nào? Đỡ hơn nhiều rồi, chỉ là thấy người hơi mệt. Thể chất của ngươi rất tốt, nên hồi phục cũng nhanh. Ngươi kể kỹ cho ta nghe xem. Khâu Quang Nhật bình thường có sở thích gì? Lâm Bảo Bảo biết rõ, muốn tiếp cận một người, cách tốt nhất là đánh vào điểm yếu của họ. Kế hoạch của chàng còn cao tay hơn. Lâm Bảo Bảo muốn tạo ra một sự tình cờ, khơi gợi sự tò mò của Khâu Quang Nhật, để hắn chủ động kết giao với mình. Cách này tỷ lệ thành công cao hơn, lại tránh được việc bị nghi ngờ là có mục đích khác. A Tam ngẩn người, nhưng nhanh chóng hiểu ý Lâm Bảo Bảo, rơi vào trầm tư. Lâm Bảo Bảo cũng không vội, lặng lẽ chờ đợi. Lúc này, cửa phòng được đẩy ra, lão thôn trưởng và Trịnh Hữu Lực bước vào. "Lâm công tử, thuốc đã sắc xong rồi." Lão thôn trưởng bưng một chậu gỗ, bên trong là lá cây màu xanh đen, tỏa ra mùi hăng hắc. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu. "Lão vất vả rồi." "Không vất vả, không vất vả chút nào. Được phục vụ Lâm công tử là vinh hạnh của lão." Từ khi Lâm Bảo Bảo đến thôn Ngưu Bối, chỉ trong nửa tháng, cả ngôi làng đã thay ra đổi thịt, không chỉ dẹp yên nạn cướp bóc, mà còn giúp hơn 500 người dân trong làng có cuộc sống ấm no. Đây là cuộc sống mà trước đây dân làng hằng mơ ước. Vì vậy, bao gồm cả lão thôn trưởng, cả thôn Ngưu Bối đều thật lòng biết ơn Lâm Bảo Bảo, coi chàng như người nhà. Lâm Bảo Bảo nhận lấy chậu gỗ, ngửi mùi thuốc bên trong, nhíu mày. Lão chắc chắn loại thuốc này có thể chữa thương. Chắc chắn. Lâm công tử cứ yên tâm. Trước đây, dân làng đi săn bắt cá, thường xuyên bị thương, gãy tay gãy chân là chuyện thường, đều dùng loại thuốc này để chữa trị cả. Lâm Bảo Bảo lúc này mới gật đầu hài lòng. Lúc này, Trịnh Hữu Lực nhìn A Tam đang nằm trên giường trầm ngâm, hỏi: "Lâm công tử, vị này là?" Ta giới thiệu, hắn từng là thuộc hạ của Bát Ca, nhưng bây giờ đã quy phục ta rồi. Sau này các ngươi hãy coi hắn như người nhà. Trịnh Hữu Lực và lão làng mới chợt hiểu ra. A Tam gật đầu chào hai người, trong lòng cảm thấy ấm áp. Hắn làm trâu làm ngựa cho Lâm Hiên, nhưng vẫn bị coi là người ngoài, bất cứ lúc nào cũng có thể bị vứt bỏ. Nhưng vị thập tứ gia này lại coi hắn như người nhà, khiến hắn rất cảm động. A Tam đột nhiên nhớ ra điều gì. "Lâm công tử, ta nhớ ra rồi. Khâu đại nhân mỗi mùng 1 và ngày rằm hàng tháng đều đi săn bắn ở ngoại ô phía nam Ngư Thành. Đến lúc đó, tất cả quan lại thuộc quyền quản lý của Ngư Thành đều sẽ tham gia." Mắt ta sáng lên. Săn bắn, cách này hay đấy. Sau đó, ta nhìn lão làng, hỏi: "Lão biết hôm nay là ngày bao nhiêu không?" Hôm nay là 14. "Vậy là ngày mai phủ Doãn Ngư Thành sẽ tổ chức cho thuộc hạ đi săn bắn." Lúc này, Trịnh Hữu Lực nói: "Lâm công tử, để thuộc hạ đi cùng ngài." Ta liếc hắn một cái, gật đầu. "Được, lát nữa ngươi đến hầm lấy thêm 10 viên đạn. Ngày mai giờ mão đợi ta ở cổng làng, nhớ sắp xếp cho binh lính luyện tập. Tháng sau ta sẽ kiểm tra bọn họ, nếu vẫn lỏng lẻo như bây giờ, đừng trách ta phạt ngươi." Thuộc hạ tuân lệnh. Nói xong, Trịnh Hữu Lực quay người rời đi. Lão làng đã quen với điều này, nên không có phản ứng gì. Ngược lại, A Tam nhìn mà há hốc mồm. Hắn biết mình đang ở Ngưu Bối thôn, cứ tưởng ta chỉ là một lãnh chúa có tiềm lực, nhiều lắm là có chút tiền, chỉ vậy thôi. Không ngờ ta còn nuôi một đội quân. Đây là tội chớt. Đừng nói là Đào Nguyên Trấn của Bát gia, ngay cả binh lính dưới quyền phủ Doãn Ngư Thành cũng đều thuộc quyền quản lý của Lâm gia, cho thấy việc nuôi quân đội ở Đại Đôn triều nhạy cảm như thế nào. Mà vị thập tứ gia trước mắt chỉ là chi thứ của Lâm gia, địa vị như vậy mà còn dám thành lập quân đội, một khi bị Lâm gia phát hiện, chắc chắn sẽ bị tiêu diệt ngay lập tức. A Tam nuốt nước bọt. Thập tứ gia, ngài đã thành lập quân đội sao? Là phó tướng dưới quyền Bát gia. Hắn rất hiểu chuyện này, nên chỉ vài câu nói của ta và Trịnh Hữu Lực đã khiến hắn nhận ra sự thật. Ta cũng không giấu giếm, gật đầu cười. "Đúng vậy, thập tứ gia, ngài bị điên rồi sao? Ngài là con cháu Lâm gia, không thể không biết tự ý thành lập quân đội là tội chớt." Lão làng cũng giật mình. Ông chỉ là dân thường, tự nhiên sợ phạm tội. Ta cười nói: "Ta biết chứ." "Sao? Ngươi sợ sao?" Tiểu nhân có chút sợ. Dù thập tứ gia và Bát gia có tranh đấu thế nào, Lâm gia cũng sẽ không can thiệp, nhưng nếu thành lập quân đội thì lại phạm vào đại kỵ, thì sao chứ? Ta, Lâm Bảo Bảo, tuyệt đối không chịu sự khống chế của người khác, càng không cam tâm tầm thường. Hơn nữa, ta nói thật cho ngươi biết, thứ trong tay ta là chuyên dùng để đánh trận. Nếu ngươi sợ, ta có thể thả ngươi đi.
tuyệt đối không liên lù đến ngươi. Tuy nói vậy, nhưng nếu A Tam dám trái lệnh, kết cục của hắn chỉ có một chữ chớt. A Tam giật mình, hắn sao có thể không hiểu đạo lý này. Vội vàng nói, tiểu nhân đã đầu quân cho thập tứ gia, sống là người của thập tứ gia, chớt là ma của thập tứ gia. Lão làng cười khẩy, tuy giả nhưng ông cũng nghe ra lời nói này giả tạo đến mức nào. Ta cũng không vạch trần hắn, mỉm cười, được, ta tin ngươi, hãy nghỉ ngơi cho tốt, sau này cơm nước của ngươi sẽ có người chăm sóc, có gì cần cứ nói, ta bảo lão làng chọn một cô gái lanh lợi trong làng, để cô ấy làm nha hoàn, mỗi ngày chăm sóc A Tam, mỗi tháng cũng có tiền công, khiến cô gái rất vui vẻ. Sau đó, ta đứng dậy rời đi, nha hoàn cẩn thận bôi thuốc cho A Tam. Ra khỏi phòng, lão làng hỏi, công tử, lão hủ thấy A Tam này có vẻ không đáng tin. Ta quay đầu nhìn cánh cửa phía sau, cười nói, yên tâm, để nha hoàn này theo dõi hắn, có bất kỳ tình huống gì, liền báo cáo cho Tam phu nhân. Âu Dương Uyển Uyển vì tối qua chúng 10 hương nhuyễn cân tán, nên bây giờ vẫn còn toàn thân mềm nhũn, không có sức, muốn hồi phục ít nhất cũng phải 12 canh giờ. Ta hiểu rồi, ta nhìn lão làng rời đi, rồi đến một sân nhỏ khác. Đây là khuê phòng của Âu Dương Uyển Uyển. Ta vừa định đẩy cửa, thì Diệp Uyển Nhu đột nhiên đi tới, nói với vẻ ghen tị, tối qua đã thấy hai người thân mật rồi, ban ngày ban mặt còn đến tìm con hổ cái này. Tướng công, chàng nên làm việc chính đi, đừng suốt ngày nghĩ đến chuyện trai gái. Ta tức giận trợn mắt, có chút chột dạ, nàng nói bậy gì đó, nói bậy gì chứ, Uyển Uyển tối qua trúng độc, ta đến thăm nàng ấy là chuyện đương nhiên. Hừ, ta thấy chàng là miệng nam mô, bụng bồ dao găm thì có, chàng không phải là muốn nhân lúc con hổ cái này yếu ớt mà làm chuyện xấu chứ. Ta bị chọc cười, bước đến trước mặt nàng, mặt đối mặt với Diệp Uyển Nhu, nói một cách mập mờ, hay là ta làm chuyện xấu với nàng trước, ta là chồng của các nàng, tự nhiên phải mưa móc đều khắp. Vì, chàng muốn làm gì? Diệp Uyển Nhu vừa e thẹn vừa lo lắng, vô thức lùi lại hai bước, ánh mắt như có chút mong đợi, lại có chút sợ hãi, dáng vẻ vừa e lệ vừa quyến rũ này của nàng cũng rất hấp dẫn ta. Dù sao đàn ông cũng thích chinh phục phụ nữ, đặc biệt là Diệp Uyển Nhu, một nữ cường nhân kiêu ngạo như vậy. Đúng lúc này, cửa phòng phía sau cạch một tiếng mở ra, Âu Dương Uyển Uyển mặt mày tái nhợt, dựa vào cửa, đôi mắt hẹp dài lộ ra vẻ mệt mỏi, nhưng lại rất kiên cường, trầm giọng nói, "Ả hồ ly tinh, tướng công là đến tìm ta, liên quan gì đến ngươi?" Diệp Uyển Nhu lách qua ta, bước đến trước mặt Âu Dương Uyển Uyển, con hổ cái này cũng có lúc yếu ớt sao? Hai z, phải nói là, bây giờ nàng trông mới có chút nữ tính, khó trách lại khiến tướng công mê mẩn. Ta thấy đau đầu, vội vàng tiến lên, "Thôi, Uyển Nhu, đừng nói nữa." Âu Dương Uyển Uyển vốn tính tình mạnh mẽ, dù lúc này yếu ớt, nhưng cũng không phải người dễ bắt nạt, cười khẩy, "Đúng vậy, ta đây gọi là tố nhan khuynh thành, không cần làm gì cũng có thể thu hút tướng công, không giống như ngươi, bụng dạ xấu xa, tướng công cưới ngươi mới là xui xẻo." "Ngươi nói cái gì? Ngươi nói lại lần nữa xem." Diệp Uyển Nhu nổi giận, ta hơi tức giận, quát Âu Dương Uyển Uyển, "Nàng nói năng kiểu gì vậy? Còn không mau xin lỗi Uyển Nhu." Âu Dương Uyển Uyển hừ lạnh một tiếng, quay người bước vào phòng, "Thiếp đa tạ tướng công quan tâm, chàng cứ đi với Ả hồ ly tinh kia đi." Nói xong, nàng đóng cửa lại. Ta thầm mắng mình thật xui xẻo, đàn ông trong làng đa số đều ghen tị với ta, được hưởng tề nhân chi phúc, nhưng lại không biết nỗi khổ tâm trong đó. Quả nhiên xử lý việc nhà còn khó hơn xử án. Ta là chồng của ba người, không thể thiên vị ai. Ta thở dài, quay sang nhìn nhị phu nhân Diệp Uyển Nhu, nàng cũng nhận ra mình đã quá đáng, không dám nhìn ta. Ta bước đến trước mặt nàng, lướt qua người nàng, rồi nắm lấy tay nàng kéo đi. Diệp Uyển Nhu bị kéo loạng choạng, suýt ngã, nhưng vẫn đi theo, trong lòng vui vẻ. Âu Dương Uyển Uyển trong phòng nhìn qua cửa sổ giấy thấy ta và Diệp Uyển Nhu đi mất, tức giận đẩy bát sứ trên bàn xuống đất. "Ả hồ ly tinh đáng ghét, ta nhất định sẽ không tha cho ngươi." Ta dẫn Diệp Uyển Nhu đến thư phòng. Thư phòng này vốn không có, là do Lâm Thiển Nguyệt sửa sang lại trong thời gian dọn dẹp phòng, vì dân làng mỗi ngày đều phải sản xuất nguyên liệu thuốc nổ đen, khi phát tiền công cần phải ghi chép, có thư phòng tự nhiên sẽ tiện hơn. Từ sau đêm thân mật với ta hôm đó, thái độ của Diệp Uyển Nhu đối với ta lúc lạnh lúc nóng, vừa hy vọng ta tiếp tục chuyện tốt bị gián đoạn hôm đó, nhưng là tiểu thư khuê các, nàng lại phải giữ vẻ đoan trang, tính cách mâu thuẫn như vậy khiến ta không biết nàng đang nghĩ gì. Diệp Uyển Nhu ngồi xuống ghế, hỏi, "Tướng công, chàng dẫn ta đến đây làm gì?" Ta ngồi vào ghế chủ tọa, hỏi, nàng biết gì về phủ Doãn Ngư Thành? Phủ Doãn Ngư Thành? Diệp Uyển Nhu nhíu mày, lắc đầu, phủ Doãn Ngư Thành đáng lẽ ra là quan tứ phẩm, cũng coi như là quan triều đình, nhưng vì đại đôn triều phiên vương cắt cứ, khiến những quan lại vốn nên nghe lệnh triều đình này đều trở thành công cụ bóc lột dân chúng của phiên vương. Theo ta được biết, phủ Doãn Ngư Thành chỉ là tay sai của Phượng Dương Vương, không đáng để tâm. Ta gật đầu. Vậy nàng có quen Khâu Quang Nhật không? Lúc trước tham gia buổi chầu, ta từng nghe Phượng Dương Vương nhắc đến hắn một lần. Tên này là một tên khốn nạn, tham lam, háo sắc, lại còn nhát gan. Mắt ta sáng lên, hắn chính là mục tiêu tốt nhất mà chúng ta cần tranh thủ. Diệp Uyển Nhu tò mò, tranh thủ hắn? Tướng công định nhúng tay vào Ngư Thành sao? Khâu Quang Nhật này là một tham quan,
Chút tiền bạc ít ỏi của tướng công e rằng không đủ cho hắn nhét kẽ răng. Ta biết, vì vậy ta định dùng cả cây gậy và củ cà rốt, còn cuối cùng ai đưa tiền cho ai thì chưa chắc đâu. Ta cười gian xảo, kể lại kế hoạch đã bàn bạc với A Tam cho Diệp Tuyển Nhu nghe. Diệp Tuyển Nhu mừng rỡ, đây quả là cơ hội trời cho, nếu có thể mượn thuốc nổ đen để lôi kéo lão già này, chúng ta thật sự có cơ hội chiếm lấy đảo Nguyên Trấn. Nơi đó tốt hơn Ngưu Bối Sơn nhiều. Ngày mai là rằm, nàng đi cùng ta gặp Khâu Quang Nhật, nếu hắn không nghe lời, còn phải nhờ phu nhân ra tay giúp ta, dù có tác dụng hay không, ta cũng phải chuẩn bị sẵn sàng. Diệp Uyển Nhu bắt đầu xoa tay, tướng công yên tâm, nếu Khâu Quang Nhật dám giở trò, ta nhất định sẽ không tha cho hắn. Nàng đã sớm muốn trút giận, nhưng vẫn chưa có cơ hội thích hợp để thể hiện bản lĩnh của mình, không ngờ cơ hội lại đến nhanh như vậy. Nàng về nghỉ ngơi trước đi, ta lấy một cuốn sách từ trong ngăn kéo ra. Tục ngữ nói biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Sau này ta muốn giao thiệp với giới thượng lưu và quan trường, nhất định phải hiểu một số quy tắc và chuyện bên trong. Mở trang đầu tiên, ta thấy 4 chữ sĩ nông công thương. Ta từng được học đại học, tự nhiên hiểu ý nghĩa của nó. Cái gọi là sĩ chính là quan lại trong triều. Tầng lớp này đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với sự phát triển lành mạnh của một quốc gia. Nếu không hoàng tộc cũng không thể tồn tại, phiên vương càng không thể tồn tại. Vì vậy, việc xếp sĩ ở vị trí đầu tiên cũng có lý do của nó. Nông chính là nông dân làm ruộng, có thể nói, lương thực thời cổ đại là nền tảng, là gốc rễ của tất cả. Nhưng bây giờ tham quan hoành hành, dưới sự cát cứ của các phiên vương, nông dân đáng lẽ phải được triều đình quan tâm, lại trở thành tầng lớp yếu thế bị bóc lột nặng nề nhất. Diệp Tuyển Nhu là mưu sĩ của Bác Sĩ Viện, chính vì nhìn thấu điểm này, nên mới muốn bãi bỏ chế độ phiên vương, cũng coi như là động chạm đến lợi ích cốt lõi của tầng lớp quý tộc, nên nàng nhất định sẽ bị đàn áp. Công chính là ngành sản xuất thủ công, đây cũng là lĩnh vực mà ta sẽ tập trung phát triển sau này. Dù là luyện quặng sắt hay rèn vũ khí, đều không thể thiếu công nhân. Cuối cùng là thương, địa vị thấp nhất là vì đóng góp cho triều đình ít nhất, chỉ dựa vào đầu cơ trục lợi để kiếm lời. Nhưng theo ta thấy, công và thương không thể tách rời. Ta muốn dung hòa hai tầng lớp này, áp dụng một số lý thuyết của kiếp trước vào thế giới này. Lúc này, Diệp Uyển Nhu bĩu môi, chàng không muốn ở riêng với ta một lát sao? Sao lại đuổi ta đi? Ta ho khan một tiếng, cái đó nàng muốn ở lại thì cứ ở lại, ta còn phải đọc sách. Diệp Uyển Nhu lúc này mới nhìn tên sách, nói, loại sách này không cần đọc cũng được, chàng có gì thắc mắc cứ hỏi ta đảm bảo có thể giải thích rõ ràng cho chàng. Ta cười nói, thôi khỏi, chưa nghe câu đọc vạn cuốn sách, viết văn như thần sao, không nghe bao giờ là có ý gì. Ta hoàn toàn cạn lời, câu nói này thế giới này quả thật không có. Thôi, nàng về nghỉ ngơi đi, để ta yên tĩnh một lát. Ta phẩy tay, Diệp Tuyển Nhu hừ nhẹ một tiếng, tức giận bỏ đi. Sau đó, ta đọc thêm một lúc, đã hiểu khá rõ về Đại Đôn triều. Đồng thời, đứng trên góc độ của người hiện đại, ta cũng nhìn ra vấn đề của Đại Đôn triều. Xem ra lo lắng của Uyển Nhu là đúng. Phiên vương thật sự đã làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh tổng hợp của cả nước. Vì 36 phiên vương của Đại Đôn triều cát cứ, chia cắt sức mạnh của cả nước thành 36 phần. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến thực lực tổng thể của triều đình. Mục đích ban đầu của việc thiết lập chế độ phiên vương là để thưởng cho công thần, để phiên vương đời đời kiếp kiếp canh giữ biên cương, bảo vệ sự an toàn của hoàng thất. Nhưng bây giờ đã hoàn toàn biến chất. Những phiên vương này lấy danh nghĩa canh giữ biên cương, không chỉ đòi hỏi triều đình cấp quân lương lớn, mà còn áp bức bóc lột nông dân trong đất phong, khiến dân chúng lầm than, oán thán khắp nơi. Theo ta thấy, nên lập tức tăng cường tập trung quyền lực mới là thượng sách. Việc bãi bỏ chế độ phiên vương là điều tất yếu. Ta cảm thấy chắc chắn, dù không có trung thần như Diệp Uyển Nhu, sau này cũng sẽ có những ngôn quan khác đề xuất. Ta lắc đầu, ném cuốn sách lên bàn, bắt đầu suy nghĩ về kế hoạch tiếp theo của mình. Có thể nói, Khâu Quang Nhật, phủ Doãn Ngư Thành sẽ là bước đầu tiên ta tiến vào quan trường. Đúng lúc này, cửa phòng đột nhiên bị đẩy ra. Ta quay đầu lại, thấy Âu Dương Uyển Tuyển mặt mày tái nhợt bước vào. Chỉ vài bước chân ngắn ngủi, nàng đã thở hổn hển, mồ hôi nhễ nhại. Ta lập tức đứng dậy đón nàng. Tam phu nhân, sao nàng lại đến đây? Ta còn định lát nữa đến tìm nàng. Âu Dương Uyển Tuyển ôm lấy eo ta. Tướng công, thiếp nghe nói ngày mai chàng sẽ dẫn ả hồ ly tinh kia đến Ngư Thành. Tại sao chàng không dẫn thiếp theo? Hóa ra, Diệp Uyển Nhu vừa rồi đã cố tình đến khoe khoang với nàng. Nếu không Âu Dương Uyển Tuyển cũng sẽ không tìm đến. Nha đầu ngốc, bây giờ nàng yếu ớt như vậy rồi, sao có thể đi được? Thiếp chúng 10 hương nhuyễn cân tán, 12 canh giờ nữa sẽ hoàn toàn hồi phục. Ta nhìn ra ngoài cửa sổ, 12 canh giờ nữa là giờ này ngày mai, chắc chắn không kịp. Chúng ta sẽ xuất phát vào sáng sớm ngày mai. Hừ, vậy chỉ còn cách cuối cùng thôi. Ta ngạc nhiên, cách gì? Âu Dương Uyển Uyển đỏ mặt, ghé sát tai ta, nói nhỏ vài câu. Ta kinh ngạc, nàng chắc chắn muốn làm vậy sao? Hóa ra, muốn giải độc 10 hương nhuyễn cân tán nhanh chóng, thì phải giao hợp. Loại chuyện này, dù Âu Dương Uyển Uyển có mạnh mẽ, đanh đá đến đâu, cũng không dễ nói ra. Thiếp đã chọn chàng rồi, còn muốn sinh cho chàng một đàn con. Ta cười khổ, nàng quên lời hứa lúc trước của chúng ta rồi sao? 1 năm sau ta sẽ trả lại tự do cho nàng. Lời hứa đó không tính nữa,
Nếu chàng dám bỏ thiếp, thiếp sẽ cắn đứt bóp nát. Âu Dương Uyển Quyển nghiến răng nghiến lợi, thật sự giống như một con hổ cái. Ta cảm thấy lạnh sống lưng. Được rồi, nếu nàng đã nói như vậy, thì lời hứa đó không tính nữa, nhưng ngày mai nàng đừng tham gia. Ta, Lâm Bảo Bảo, không làm chuyện thừa cơ hội lúc người ta gặp khó khăn. Âu Dương Uyển Quyển tức giận, cắn mạnh vào cánh tay ta. Ta đau đớn, nhưng không kêu lên tiếng nào. Âu Dương Uyển Quyển cảm thấy miệng có vị tanh, mới buông ra, cúi đầu nhìn. Trên tay áo ta có 2 vết răng dính máu. Âu Dương Uyển Quyển đau lòng nói, sao chàng không né? Tại sao ta phải né? Để vợ mình chút giận thì sao chứ? Ta nói những lời ngọt ngào cũng không kém cạnh ai. Quả nhiên, Âu Dương Uyển Quyển nghe vậy, trong lòng ngọt ngào như được bôi mật, mỉm cười, vậy còn được. Ta nhân lúc nàng không chú ý, hôn lên môi nàng, hai người quấn lấy nhau. Âu Dương Uyển Uyển vừa định có hành động tiếp theo, thì ta đẩy nàng ra. Tướng công, tại sao? Ta nói, thôi, ta đưa nàng về phòng nghỉ ngơi. Âu Dương Uyển Uyển cũng hiểu ta đang tôn trọng nàng, chỉ đành gật đầu đồng ý. Thực ra nàng biết rõ, ngày mai nàng có đi hay không cũng vậy, lần này chủ yếu là muốn có được lời hứa của ta, có được cảm giác an toàn. Chỉ vậy thôi, ta đưa Âu Dương Uyển Uyển về phòng, rồi trực tiếp rời khỏi phủ, ra khỏi Ngưu Bối thôn. Nhớ lại lúc trước, ta đã hứa sẽ làm cho Âu Dương Uyển Uyển thứ còn thơm hơn túi thơm. Ta đột nhiên nảy ra một ý tưởng, đó là làm nước hoa. Người dân ở thế giới này vẫn dùng túi thơm, một phương pháp thô sơ, để làm hương liệu, dù là đuổi côn trùng hay che giấu mùi cơ thể, hiệu quả đều không rõ ràng. Nếu ta làm ra nước hoa, một loại xa xỉ phẩm, chắc chắn sẽ được ưa chuộng khắp Đại Đôn triều. Hơn nữa, thứ này chỉ dành cho khách hàng cao cấp, tức là phu nhân của các gia đình quyền quý hoặc thành viên hoàng tộc. Ta định dùng nước hoa để làm ngoại giao, rồi nhờ phu nhân của các quan lại giúp ta quảng bá. Quy trình sản xuất nước hoa không phức tạp, không khó và nguy hiểm như làm thuốc nổ đen, nhưng làm nước hoa cần phải có đủ kiên nhẫn và nguyên liệu chiết xuất phù hợp, ví dụ như hương hoa hoặc hương trái cây. Ta tìm một phiến đá xanh nhẵn, mài nhẵn, sau đó tìm một miếng thịt lợn, lấy mỡ ra, bôi đều lên phiến đá. Tuy Ngưu Bối thôn hoang vu, nhưng có một loài hoa đặc biệt tên là hoa mandala, ở khu vực gần hồ của Ngưu Bối thôn. Loài hoa này mọc khắp nơi, ta đã từng thấy nó ở kiếp trước, không ngờ thế giới này cũng có. Hoa mandala còn có tác dụng cải thiện giấc ngủ. Nếu dùng hương hoa này làm nước hoa, rồi lấy công dụng cụ thể làm điểm bán hàng, chắc chắn sẽ bán chạy. Ta lập tức hái một ít hoa mandala, rải đều nhụy hoa lên phiến đá đã bôi mỡ, sau đó nằm xuống thảm hoa, hai tay gối đầu, ngủ thiếp đi. Hoa mandala vốn có tác dụng an thần. Ta đã từng đọc về nguồn gốc của nước hoa ở kiếp trước, cũng biết cách làm nước hoa. Tuy đơn giản, nhưng rất tiện lợi. Chớp mắt đã 2 canh giờ trôi qua, trời dần tối, một cơn gió lạnh thổi qua, đánh thức ta dậy. Ta ngồi bật dậy, nhìn xuống phiến đá bên cạnh, lớp mỡ màu vàng nâu ban đầu đã chuyển sang màu tím nhạt. Ta cầm phiến đá lên ngửi, trên đó quả nhiên có mùi thơm của hoa mandala. Thật sảng khoái, tỉnh táo đầu óc. Ta lẩm bẩm một câu, thì phía sau vang lên một tiếng gọi, tướng công, sao chàng lại trốn ở đây? Ta quay đầu lại, thấy Diệp Tuyển Nhu, nàng tiến lên, tò mò nhìn phiến đá trong tay ta, hỏi, đây là cái gì? Không có gì, chỉ là một phát minh nhỏ thôi. Phát minh nhỏ, cho ta xem. Diệp Tuyển Nhu không nói hai lời, giật lấy phiến đá trong tay ta, ngửi thấy mùi thơm của hoa mandala, thơm quá, tướng công, lớp mỡ trên này làm bằng gì mà thơm vậy? Đôi mắt đẹp của Diệp Tuyển Nhu sáng lên. Phụ nữ luôn thích những món đồ nhỏ xinh hoặc thơm tho. Diệp Tuyển Nhu là tiểu thư khuê các, tự nhiên cũng không ngoại lệ. Ta định làm một thứ gọi là nước hoa, hiệu quả tốt hơn túi thơm gấp trăm lần. Đây cũng là ý tưởng ta nảy ra khi đi Ngư Thành cùng Huyền Huyền. Nước hoa, nghe tên đã biết là đồ tốt rồi. Chàng định tặng cho ta sao? Diệp Tuyển Nhu rất khôn khéo. Ta vừa nói như vậy, nàng đã đoán được chắc chắn có liên quan đến Âu Dương Uyển Quyển, nên mới cố tình nói như vậy. Ta lúng túng gãi đầu, giải thích, thực ra là ta hứa tặng cho Uyển Uyển. Quê nhà nàng ấy ở tận Nam Man, tặng nàng ấy một món quà nhỏ coi như là chút tâm ý. Vậy sao chàng không tặng ta? Ta cũng theo chàng đến cái nơi khỉ ho cò gáy này, chẳng lẽ không vất vả sao? Ta biết nàng đang cố ý. Ta giật lại phiến đá, lắc đầu, lần sau ta sẽ tặng cho nàng. Lần này coi như là thử nghiệm, nếu thành công, sau này ta sẽ sản xuất hàng loạt. Diệp Tuyển Nhu trừng mắt, không được, thứ nàng ấy có, ta cũng phải có. Chàng là chồng của chúng ta, không thể thiên vị. Ta thấy đau đầu. Theo ta thấy, Lâm Thiển Nguyệt thuộc tuýp người không màng danh lợi, rất được lòng ta. Âu Dương Uyển Quyển tuy có vẻ mạnh mẽ, nhưng thực chất lại rất dịu dàng, cũng cho ta cảm giác khác biệt. Chỉ có Diệp Tuyển Nhu, tuy có vẻ ngoài dịu dàng của người con gái Giang Nam, nhưng thực chất lại rất mạnh mẽ, có cá tính, thích tranh đấu. Nếu ở trong triều, tính cách này sẽ rất có lợi, thậm chí có thể làm nên nghiệp lớn. Nhưng nếu làm vợ, phụ nữ quá mạnh mẽ sẽ không có được hạnh phúc. Đàn ông nào rảnh rỗi mà đi tìm một người phụ nữ mạnh mẽ để hành hạ mình chứ? Ta cạn lời, được rồi, ta sẽ không thiên vị. Nước hoa này ta sẽ chia làm 3 phần, mỗi người 1 phần, được chưa? Vậy còn được. Diệp Tuyển Nhu mỉm cười,
Nàng tưởng rằng sự thông minh và bá đạo của mình sẽ được đàn ông yêu thích, thực ra chỉ là nàng tự mình đa tình mà thôi. Ta duỗi người, về thôi, ta còn phải làm bước tiếp theo. Nhìn bóng lưng ta, Diệp Uyển Nhu đắc ý, vội vàng đuổi theo, khoác tay ta. Hai người thân mật như một đôi vợ chồng tình cảm mặn nồng. Ngưu Bối thôn bây giờ đã không còn nghèo nàn như trước nữa. Từ khi dân làng bắt đầu sản xuất nguyên liệu thuốc nổ đen cho ta, cuộc sống của họ đã khá hơn rất nhiều. Hầu như nhà nào cũng có ít nhất một, hai người tham gia sản xuất, tính ra mỗi nhà mỗi ngày cũng kiếm được ít nhất 100 đồng tiền. Nhờ tích lũy từng ngày, mức sống của dân làng đã được cải thiện rất nhiều. Trẻ em trong làng cũng cười nhiều hơn, suốt ngày vui đùa vô tư lự. Lúc này, một đám trẻ đang chơi đùa và những người phụ nữ đang trò chuyện thấy ta trở về, đều vội vàng đứng dậy chào hỏi. Mọi người đều tò mò về phiến đá trong tay ta, cách xa cũng có thể ngửi thấy mùi thơm của hoa. Lâm công tử, ngài lại nghiên cứu ra thứ gì kiếm tiền rồi sao? Dân làng đều biết ta rất giỏi, dựa vào thuốc nổ đen, không chỉ giúp Ngưu Bối thôn thoát khỏi nạn cướp bóc, mà còn giúp mọi người kiếm được tiền. Đây chính là năng lực lớn nhất. Ta chỉ cười trừ hai tiếng, cũng không biết giải thích thế nào, vội vàng về nhà, lao vào xưởng, cạo lớp mỡ có mùi thơm của hoa mandala trên phiến đá vào một cái hộp gỗ. Thế giới này không có cốc thủy tinh, ta chỉ có thể tạm thời dùng hộp gỗ thay thế. Đợi sau này khi luyện quặng sắt, ta sẽ tiện thể chế tạo cốc thủy tinh. Diệp Uyển Nhu cũng đi theo vào, đứng ở cửa nhìn ta. Tướng công, cần ta giúp gì không? Ta liếc nàng một cái, nàng đi lấy cho ta một bình rượu. Làm gì? Trời chưa tối mà chàng đã uống rượu. Hơn nữa, uống rượu không tốt cho sức khỏe. Diệp Uyển Nhu lải nhải. Ta vội vàng phẩy tay ngắt lời nàng. Ai nói ta muốn uống rượu? Ta cần dùng rượu để làm nguyên liệu cho nước hoa. Mau đi lấy, đừng lề mề nữa. Hừ. Diệp Uyển Nhu lúc này mới quay người đi, nhanh chóng mang đến một bình rượu. Tướng công, chàng có làm được không đấy? Rượu ngon như vậy thật lãng phí. Diệp Uyển Nhu khoanh tay, bĩu môi, vẻ mặt dò xét. Ta nghiêm mặt bước đến trước mặt nàng, mặt đối mặt với Diệp Uyển Nhu, nói đùa, ta có làm được hay không? Nàng thử là biết ngay. Phi, đồ vô liêm sỉ, trong đầu chàng lúc nào cũng nghĩ đến những chuyện xấu xa này. Ta cười xấu xa, đúng vậy, ta chính là vô liêm sỉ. Nói xong, ta nắm lấy bàn tay nhỏ bé của nàng, nhẹ nhàng vuốt ve. Diệp Uyển Nhu đỏ mặt, hơi thở gấp gáp, vậy mà lại chủ động nhắm mắt lại, vẻ mặt như mặc cho ta muốn làm gì thì làm, vô cùng quyến rũ. Ta nuốt nước bọt, nhìn người vợ xinh đẹp trước mặt, ta thật sự động lòng, nhưng nghĩ đến chuyện chính, dục vọng trong đầu lập tức tiêu tan. Ta giật lấy bình rượu trong tay nàng, quay về bàn làm việc. Diệp Uyển Nhu từ từ mở mắt ra, thấy ta trêu chọc mình, vừa xấu hổ vừa tức giận, đá vào mông ta. Ta mất thăng bằng, suýt nữa ngã vào bàn làm việc, nhưng may mà mặt bàn cao, bị bụng ta đỡ lấy, giữ được thăng bằng. Quay đầu lại nhìn, Diệp Uyển Nhu đã biến mất. Đồ man dợ, ta lẩm bẩm một câu, nhưng cũng không còn cách nào khác. Cô nàng này thật sự quá tùy hứng. Ta lắc nhẹ bình rượu, đoán bên trong chắc khoảng 500 ml. Thế giới này, các ngành nghề khác không phát triển, duy chỉ có kỹ thuật ủ rượu là rất mạnh. Rượu này đúng là rượu ngon. Ta mở nắp bình, nhấp một ngụm, cảm thấy rất cay, ít nhất cũng phải 60 độ, rất dễ bay hơi. Sau đó, ta đổ hết rượu vào hộp gỗ, dùng que gỗ khuấy đều mỡ chứa hương hoa và rượu trắng, rồi dùng vải trắng ướt bịt kín miệng hộp. Chỉ cần để lắng qua đêm, mùi rượu sẽ hoàn toàn bị hương hoa thay thế. Làm xong mọi việc, ta hài lòng rời khỏi xưởng. Vừa lúc gặp lão làng, ông lão vẻ mặt lo lắng như có chuyện gì đó lớn xảy ra. Ta giật mình, lúc trước ở ngoại ô Ngư Thành, ta đã giết thuộc hạ của Bát Ca. Với tính cách của Bát Ca, nhất định sẽ đến trả thù. Lão làm sao vậy? Lão làng cười khổ, lắc đầu, cũng không có gì to tát, chỉ là lão làng ấp úng, khiến ta sốt ruột. Rốt cuộc là xảy ra chuyện gì? Lâm công tử đừng vội, chỉ là nguyên liệu làm thuốc nổ không đủ, hôm nay chỉ làm được chưa đến 2 cân thuốc nổ. Ta chợt hiểu ra, giờ khóc giờ cười, là phân không đủ sao? Lão làng gật đầu lia lịa, cảm thán, 2Z, không ngờ Ngưu Bối thôn chúng ta lại bị phân cản trở. Lâm công tử thông minh như vậy, có cách nào khác không? Nếu không được, lão hủ sẽ phái người đến làng bên cạnh mua phân. Hiện tại ta cũng không có cách nào khác, nếu không cũng sẽ không dùng cách ghê tởm này để lấy thuốc nổ. Vậy cứ theo lời lão, ngày mai bắt đầu phái người đến làng bên cạnh mua phân, có thể dẫn theo nhiều người hơn, tiền thì cứ đến chỗ đại phu nhân mà lấy. Lão làng chỉ đành đồng ý. Trước khi đến, ông đã bàn bạc chuyện này với dân làng, mọi người ít nhiều cũng không muốn đi mua phân, đều cảm thấy chuyện này rất mất mặt, nhưng lão làng không dám nói với ta. Vậy được, cứ làm như vậy, lão hủ xin phép cáo lui. Nói xong, lão làng định đi, ta đột nhiên nói, chờ đã, Lâm công tử còn gì phân phó? Lão làng tò mò hỏi, kể cho ta nghe tình hình của Trịnh Hữu Lực. Tuy ta tin tưởng hắn, nhưng vẫn phải cẩn thận quan sát, dù sao lòng người khó đoán. Hắn rất bình thường, gần đây vẫn luôn dẫn đám tù binh kia luyện tập. Ta gật đầu, vậy còn A Tam, tình hình của hắn thế nào? A Tam đang ở nhà ta, nhưng ta là chủ nhà, không thể tùy tiện đến thăm hắn. Hơn nữa, hôm nay mới là ngày đầu tiên. Lão làng trầm ngâm một lúc, hình như tình hình của hắn không tốt lắm. Nghe nha hoàn nói,
Hắn cả ngày ở trong phòng lẩm bẩm, hình như vì chân bị gãy nên tâm trạng không tốt. Ta biết rồi, lão ở lại ăn tối nhé. Ta đã ngửi thấy mùi thức ăn, chắc là Lâm Thiển Nguyệt đang nấu cơm. Thôi, Lâm công tử cứ dùng bữa với ba vị phu nhân đi. Sau đó, lão làng quay người rời đi. Ta cảm thấy lão làng luôn giữ khoảng cách nhất định với ta, nhưng ta không tức giận, ngược lại còn thấy ông lão này rất khôn khéo, giữ khoảng cách và biết trên biết dưới, chứng tỏ ông luôn nhận thức rõ bản thân. Tâm cảnh này không phải ai cũng có được. Đến phòng khách, trên bàn đã bày sẵn 5 món ăn và một bát canh lớn, bên cạnh còn có cơm nóng hổi, thơm quá, có được người vợ như vậy, còn cầu gì hơn nữa. Ta ôm lấy eo Lâm Thiển Nguyệt đang dọn bát đũa từ phía sau. Lâm Thiển Nguyệt giật mình, thấy là ta mới thở phào nhẹ nhõm, nói: "Tướng công, đợi về phòng đã, đừng để Uyển Nhu và Uyển Quyển nhìn thấy." "Sợ gì chứ, nàng là đại phu nhân, hai người họ phải hầu hạ nàng." Ta cười nói, ta rất hài lòng với sự hiền lành của Lâm Thiển Nguyệt, đã nhìn thấy rồi. Lúc này, phía sau hai người vang lên giọng nói của Diệp Uyển Nhu. Lâm Thiển Nguyệt vội vàng thoát khỏi vòng tay ta, mặt đỏ bừng. Diệp Uyển Nhu hừ nhẹ một tiếng, ngồi xuống bàn ăn. "Uyển Quyển tỷ, tỷ đừng bị lời ngon tiếng ngọt của tướng công lừa. Hôm nay chàng bận rộn cả ngày, làm một thứ còn thơm hơn túi thơm, gọi là gì nhỉ? À đúng rồi, nước hoa, chàng làm riêng cho con hổ cái Uyển Quyển đó. Thấy chưa, tướng công rất thiên vị." Ta đen mặt, khó chịu nói, nàng nói bậy bạ gì đó. Ta không phải đã nói sẽ cho mỗi người một phần sao? Hừ, đó là vì ta đã mắng chàng một trận, chàng mới quay đầu là bờ. Tướng công, con hổ cái đó rất biết câu dẫn đàn ông, ta khuyên chàng nên cẩn thận, kẻo ngày nào đó bị móc tim móc phổi lúc nào không hay. Diệp Uyển Nhu nói mà không biết Âu Dương Uyển Uyển đang đứng ở cửa, một tay nắm lấy khung cửa, rắc, khung cửa bị nàng bóp gãy, phát ra tiếng động, lập tức khiến ba người giật mình. Lâm Thiển Nguyệt thấy tình hình không ổn, quay người vào bếp. Ta cười gượng hai tiếng, chủ động tiến lên, "Cái đó Uyển Uyển, nàng cảm thấy thế nào rồi?" Âu Dương Uyển Uyển mặt lạnh như băng, đẩy ta ra, đi thẳng về phía Diệp Uyển Nhu. Hóa ra, Âu Dương Uyển Uyển là người luyện võ, từ nhỏ đã luyện nội công, nên thể chất rất tốt, cả buổi chiều vận công chữa thương, đã giúp nàng hồi phục. Tuy vẫn chưa hoàn toàn giải được độc của 10 hương nhuyễn cân tán, nhưng cũng không sao rồi. Diệp Uyển Nhu nhìn Âu Dương Uyển Uyển đang hùng hổ đi tới, cũng sợ hãi đứng dậy, dù sao nói xấu sau lưng người khác cũng là hành động tiểu nhân. Nàng từ nhỏ đã đọc sách thánh hiền, hiểu rõ đạo lý này, chỉ là không kiềm chế được cảm xúc mà thôi. Nàng cười gượng, "Uyển Quyển, ta vừa rồi chỉ nói đùa thôi, nàng đừng để bụng." Âu Dương Uyển Quyển dừng lại trước mặt nàng. "Diệp Uyển Nhu, ta cảnh cáo ngươi, con dân của Bàn Đạp Thiên Thần tuy biết có dỗi, nhưng có thù tất báo. Nếu còn để ta nghe thấy ngươi nói xấu sau lưng ta, thì đừng trách ta không nể mặt tướng công." Ta vội vàng kéo nàng lại. "Uyển Uyển, Uyển Nhu chỉ nói đùa thôi mà." Diệp Uyển Nhu cũng cảm thấy mất mặt, nghiến răng nói, "Uyển Uyển, ta cũng tặng ngươi một câu, trời làm thì trời chịu, người làm thì người chịu. Nếu không phải ngươi gây sự trước, đối đầu với ta, ta cũng sẽ không chấp nhặt với ngươi. Được, vậy từ hôm nay trở đi, ngươi đi đường ngươi, ta đi cầu ta." Nói xong, Âu Dương Uyển Uyển quay người bỏ đi. Ta vội vàng chặn nàng lại, khó chịu nói, "Các nàng thật là ngang bướng, hơn nữa còn ngày càng quá đáng. Nhưng đừng quên, các nàng bây giờ đều là tội nhân. Từ ngày bước chân vào ngôi nhà này, ta đã nói, đoàn kết mới có thể thay đổi vận mệnh, mà hai người thì sao? Người thì tranh giành tình cảm, người thì nói xấu sau lưng, bước tiếp theo có phải là đánh nhau không?" Ta chỉ vào mũi Âu Dương Uyển Uyển, rồi lại chỉ vào Diệp Uyển Nhu, hai nàng đều cúi đầu, bị ta mắng đến mức không nói nên lời. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt nhỏ giọng nói, "Tướng công, ăn cơm trước đi." Ta lúc này mới gật đầu, đều ngồi xuống ăn cơm. Ta cảnh cáo hai người, nếu còn tranh giành tình cảm, thì cút hết cho ta. Lâm Bảo Bảo, tuyệt đối không cam chịu số phận, nhưng nếu ai trở thành vật cản đường của ta cũng sẽ không nương tay. Hai nàng đều sững sờ, đây là lần đầu tiên họ thấy ta nổi giận như vậy. Âu Dương Uyển Uyển nước mắt lưng tròng, cúi đầu không nói gì. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt, với tư cách là đại phu nhân, đã thể hiện được tấm lòng rộng lượng của mình. Nàng bước đến, kéo hai người đến bàn ăn. Hai người cũng rất nghe lời. Nếu là trước đây, bị ta mắng như vậy, họ chắc chắn sẽ không chịu nổi. Thậm chí Âu Dương Uyển Uyển với tính cách nóng này còn có thể ra tay giết ta. Nhưng qua thời gian này, hai nàng đều nhận thức rõ, ta là người làm nên việc lớn, không chỉ suy nghĩ thấu đáo, có mưu đồ sâu xa, mà còn luôn có những phát minh, sáng tạo đáng kinh ngạc. Chỉ riêng những ưu điểm này đã đủ để khẳng định ta không phải là người tầm thường, sớm muộn gì cũng sẽ thành công. Đặc biệt là Diệp Uyển Nhu, nàng từng là mưu sĩ của Bác Sĩ Viện, rất hiểu rõ tình hình triều đình. Ta tuyệt đối là người khiến nàng kinh ngạc nhất, là người có thể thay đổi lịch sử của Đại Đôn triều. Người như vậy làm chồng nàng, sao nàng có thể nỡ rời đi chứ? Lúc này, Diệp Uyển Nhu lau nước mắt, "Tướng công, trước đây đều là lỗi của ta, là ta quá ngang ngược, sau này ta nhất định sẽ sửa." Sau đó, nàng quay sang nhìn Âu Dương Uyển Uyển, cũng đang đỏ hoe mắt, "Uyển Uyển, xin lỗi nàng, trước đây ta luôn có địch ý với nàng, sau này chúng ta hãy hòa thuận,
đừng làm tướng công tức giận nữa. Âu Dương Uyển Uyển cũng gật đầu, người nên xin lỗi là ta, ban đầu là ta gây sự trước. Sắc mặt ta dịu lại, Lâm Thiển Nguyệt nói, đúng rồi, chúng ta là người một nhà, đều là vợ của tướng công, nên đoàn kết lại, ăn cơm thôi, lát nữa thức ăn nguội hết. Ta lúc này mới ngồi xuống, cầm bát đũa lên, được rồi, đã nói rõ rồi thì bỏ qua hết đi, ba người đều rất quan trọng với ta, Uyển Uyển là đại phu nhân, quán xuyến việc nhà, vất vả trước sau, còn hai người là cánh tay trái, cánh tay phải của ta. Ta hy vọng hai người có thể giúp ta thay đổi hoàn toàn cục diện hiện tại. Ba nàng đều im lặng gật đầu. Thôi, ăn cơm đi. Ta gắp một miếng cá, khen ngợi, thơm quá. Tay nghề của đại phu nhân vẫn là nhất. Lâm Thiển Nguyệt nói, đây đều là cá chép đặc sản của Ngưu Bối Sơn chúng ta. Sau đó, ba nàng cũng bắt đầu ăn cơm. Bữa cơm tuy hơi gượng gạo, nhưng nhìn chung không khí khá hòa thuận. Sau bữa tối, ba nàng đều tranh nhau rửa bát. Ta thì rảnh rỗi, đến thăm A Tam. Còn nước hoa trong xưởng vẫn cần thêm thời gian để lắng. Đẩy cửa bước vào, ta thấy A Tam đang dựa vào đầu giường, một mình ăn cháo, vết thương của hắn mới bắt đầu hồi phục, vẫn chưa thể ăn đồ tanh. Thấy ta, hắn lập tức đặt bát đũa xuống. Thập tứ gia, ngài đến rồi. Ta nói, ngươi không cần khách sáo, hôm nay cảm thấy thế nào? Cũng được, rất tốt, chỉ là gì? Tiểu nhân sau này thành người què rồi, e rằng không giúp được gì cho thập tứ gia. A Tam nói vậy không phải là khách sáo, mà là nói bóng gió cho ta biết tâm trạng hắn bây giờ rất buồn bực. Ta cũng không phải kẻ ngốc, tự nhiên cảm nhận được. Nói, chân bị gãy đúng là không thể hồi phục, nhưng ta sẽ không để ngươi thành phế nhân. Tiếp theo ta muốn đối phó với Bát Ca, còn cần ngươi giúp đỡ. Nhưng bây giờ ta như thế này, ta đã nói sẽ không để ngươi thành phế nhân, càng không để ngươi nằm liệt giường. Đợi vết thương của ngươi lành lại, ta sẽ làm cho ngươi một chiếc xe lăn. Xe lăn, đó là cái gì? Là thứ để ngươi ngồi lên, có thể di chuyển bình thường. Ta chỉ có thể giải thích như vậy. Ta đến thăm hắn muộn như vậy, chủ yếu là vì nghe báo cáo của lão làng. Nếu không giải tỏa được tâm lý của A Tam, e rằng sẽ xảy ra chuyện. Dù sao sống còn hơn chết, nếu sống mà không có hy vọng, thì cũng chẳng khác gì đã chết. Quả nhiên, mắt A Tam sáng lên, mừng rỡ, thập tứ gia, ngài nói thật sao? Ta lừa ngươi làm gì? Yên tâm, chỉ cần ngươi trung thành với ta sẽ không làm ngươi thất vọng. Đa tạ thập tứ gia. Cứ như vậy đi, ngươi cứ ăn cơm tiếp đi, có gì cần cứ nói, nếu ai dám bắt nạt ngươi, ngươi cứ nói cho ta biết, ta nhất định sẽ không tha cho hắn. Sau đó, ta rời đi, đừng coi thường vài câu nói này của ta, có thể khiến A Tam thay đổi tâm trạng, đủ để thấy ta kiểm soát lòng người giỏi đến mức nào. Ta trở về xưởng, lập tức lấy than củi, vẽ sơ đồ xe lăn lên tấm ván, sau đó vẽ thêm một số linh kiện. Ta không thể tự mình làm những linh kiện này, chỉ có thể giao cho lão làng, để ông dặn dò dân làng làm. Tuy dân làng không biết chữ, nhưng tay nghề rất tốt, làm những linh kiện đơn giản này cũng không phức tạp, chỉ cần đủ kiên nhẫn là được. Sáng sớm hôm sau, trời còn chưa sáng, ta đã dậy từ sớm. Sau một đêm ngâm, nước hoa cuối cùng cũng hoàn thành. Đương nhiên, đây chỉ là quy trình sản xuất cơ bản nhất, đáng lẽ ra còn cần tiếp tục tinh chế, mới có thể khiến nước hoa trở nên tinh tế, thơm hơn. Nhưng chất ổn định cần nhiều hợp chất hữu cơ để chế tạo. Với xưởng đơn sơ hiện tại của ta, căn bản không thể làm được, chỉ có thể đợi sau này có điều kiện mới tinh chế, cũng coi như là úp mở cho việc bán hàng sau này. Dù sao ai cũng thích theo đuổi những thứ tốt đẹp, đặc biệt là đối với chất lượng sản phẩm càng yêu cầu cao. Ta lấy ra những chai gỗ đã chuẩn bị sẵn, chia đều nước hoa mandala vào 4 chai. Vì rượu sẽ bay hơi, nên mùi hương của hoa mandala rất nồng. Đương nhiên, đây không phải là mùi hương nồng nặc, mà là mùi hương thanh mát, tao nhã, khiến người ta ngửi thấy tâm thần sảng khoái. Ta đắm chìm trong hương thơm, càng cảm thấy tĩnh tâm, an thần, rất thoải mái. Sau đó, ta mang nước hoa đến cho Lâm Thiển Nguyệt và Âu Dương Uyển Uyển. Lại vừa lúc gặp Diệp Uyển Nhu vừa thức dậy, nàng biết hôm nay phải đến Ngư Thành, nên đã dậy sớm. Vừa thấy ta dậy sớm hơn mình, nàng liền ngạc nhiên, tướng công, sao chàng lại dậy sớm vậy? Ta lấy ra một chai gỗ nhỏ trong lòng, nói, đây, tặng nàng, giờ thì hài lòng rồi chứ? Diệp Uyển Nhu nhận lấy chai gỗ nhỏ xinh, vì được ngâm trong nước hoa, nên chai gỗ cầm rất mịn, mát, tỏa ra mùi thơm thoang thoảng của hoa mandala. Hoa, thơm quá, đây là nước hoa sao? Nhìn vẻ mặt hài lòng của vợ mình, ta rất đắc ý. Đúng vậy, ta thích quá. Diệp Uyển Nhu vui mừng nhảy cẫng lên, cẩn thận mở nắp chai, đổ một ít nước hoa ra lòng bàn tay, thoa lên người. Thế nào, mùi hương này có phải thơm hơn túi thơm gấp trăm lần không? Diệp Uyển Nhu gật đầu lia lịa, rồi đột nhiên nhớ ra điều gì, nhìn ta chằm chằm. Nàng nhìn gì vậy? Mặt ta dính gì sao? Ta hơi lúng túng. Tướng công, nếu thứ này có thể sản xuất hàng loạt, vậy chúng ta sẽ phát tài đấy, chắc chắn sẽ được ưa chuộng khắp Đại Đôn triều. Diệp Uyển Nhu quả nhiên là người phụ nữ tài giỏi, am hiểu kinh doanh, lập tức nghĩ đến chuyện kiếm tiền. Ta mỉm cười gật đầu, tri kỷ của ta chính là nhị phu nhân. Vậy chúng ta mở một cửa hàng nước hoa ở Ngư Thành đi, chắc chắn sẽ khiến phụ nữ Ngư Thành phát cuồng. Ta lắc đầu,
ta đúng là định dùng nước hoa này để kiếm tiền, nhưng ta chỉ bán cho người giàu. Nói cách khác, việc bán hàng tiếp theo chỉ nhắm vào giới thượng lưu, không bán cho dân thường. Tại sao? Đại Đôn Triều đúng là có rất nhiều nhà giàu, nhưng muốn kiếm nhiều tiền, vẫn phải bán nhiều lời ít chứ. Không đúng, không đúng. Ta mỉm cười, ngoắc tay, nói tiếp, kiếm tiền tuy quan trọng, nhưng đối với ta, cơ hội kiếm tiền rất nhiều. Ta muốn dùng nước hoa này làm chiếc chìa khóa để mở cánh cửa vào giới thượng lưu của Đại Đôn Triều. Nàng thông minh như vậy, chắc hiểu đạo lý này chứ. Mắt Diệp Uyển Nhu sáng lên, khen ngợi, tướng công, chàng thật là tinh danh. So với chàng, chút tài mọn của ta thật không đáng kể gì. Ồ, không ngờ nhị phu nhân cũng học được cách khiêm tốn rồi. Ta trêu chọc, hừ, vốn dĩ là vậy. Dùng nước hoa này làm vũ khí để lấy lòng giới thượng lưu, nhất định sẽ thành công. Những tiểu thư khuê các và quý phu nhân kia chắc chắn sẽ rất thích nước hoa. Ta gật đầu, được rồi, chuẩn bị đi, chúng ta xuất phát ngay bây giờ. Ta hiểu rõ cái gọi là chiến lược khan hiếm. Nếu sản xuất ồ ạt, khiến nước hoa tràn lan trên thị trường, thì sẽ mất đi vẻ cao cấp. Chỉ có duy trì trạng thái cầu lớn hơn cung mới là điều ta mong muốn nhất. Trời còn chưa sáng, nhưng giờ mão, mặt trời vừa mới ló dạng, ánh nắng chiếu xuống mặt đất, khiến vạn vật đều cảm nhận được chút ấm áp. Khi ta và Diệp Uyển Nhu đến cổng làng, Trịnh Hữu Lực đã đợi từ lâu. Ta cười nói, xin lỗi, để ngươi đợi lâu rồi. Không sao, ta cũng vừa mới dậy. Trịnh Hữu Lực hít hà, nhìn Diệp Uyển Nhu với vẻ mặt đầy ẩn ý. Diệp Uyển Nhu vừa được tặng nước hoa, tâm trạng rất tốt. Ngươi ngửi thấy mùi thơm sao? Trịnh Hữu Lực đỏ mặt, lúng túng, vâng vâng, không biết nhị phu nhân dùng túi thơm gì mà thơm vậy. Đây không phải túi thơm, mà là nước hoa do tướng công phát minh ra. Nói xong, Diệp Uyển Nhu lấy chai gỗ nhỏ ra khoe. Trịnh Hữu Lực thầm kinh ngạc, hắn gia nhập Ngưu Bối thôn cũng đã được vài ngày, đã nghe dân làng kể về những chiến tích hiển hách của ta, đặc biệt là việc phát minh ra thuốc nổ đen, càng khiến hắn bội phục sát đất. Trịnh Hữu Lực chắp tay nói, Lâm công tử thật là thánh nhân, hắn chỉ là một võ phu, không có tầm nhìn thương mại nhạy bén như ta và Diệp Tiền Nhu, nên cũng không coi trọng nước hoa này lắm, chỉ coi đó là chút trò vui của ta để lấy lòng vợ mình. Ta ho khan một tiếng, liếc hắn một cái, thôi, chúng ta lên đường thôi. Sau đó, ta lên ngựa, trên đường đi, ta hỏi, mấy hôm nay có người lạ nào đến gần Ngưu Bối thôn không? Ta vẫn lo lắng nhất về chuyện lần trước, sợ Bát Ca phái người đến theo dõi Ngưu Bối thôn. Lâm công tử cứ yên tâm, thuộc hạ đã sắp xếp ổn thỏa, 12 canh giờ mỗi ngày, Ngưu Bối thôn đều có binh lính canh gác, tuyệt đối không cho bất kỳ ai đến gần. Ta lúc này mới hài lòng gật đầu. Bên ngoài cổng thành phía nam Ngư Thành, hôm nay lại là ngày săn bắn, quan lại các hương trấn gần Ngư Thành đều đến từ khắp nơi. Bọn họ không vào thành, mà đợi ở ngoại ô phía nam, ai nấy đều mặc giáp, cưỡi ngựa, đao bên hông, cung tên sau lưng, chuẩn bị đầy đủ. Nhưng nhìn thế nào cũng thấy trang phục của bọn họ không ra gì, cũng khó trách, ngày thường bọn họ đều sống an nhàn sung sướng, không phải lo lắng gì. Nếu là dẫn binh đánh trận, bọn họ sẽ không làm được, nếu không phải để lấy lòng Phủ Doãn, bọn họ sẽ không mặc bộ trang bị nặng nề này. Lâm Hiên cũng có mặt trong đám người này, chỉ vì hắn mới đến, chưa quen biết những đồng liêu này, nên cũng không có gì nổi bật. Không ai biết hắn đã bỏ ra một số tiền lớn để lấy lòng Khâu Quang Nhật. 2Z, đã giờ thìn rồi, Phủ Doãn đại nhân sao vẫn chưa đến? Xịt, nhỏ tiếng thôi, nếu để đại nhân nghe thấy, cẩn thận cái đầu của ngươi đấy. Mấy tên quan lại thuộc quyền quản lý của Ngư Thành cằn nhằn. Lúc này, Lâm Hiên nói, các vị đồng liêu đừng sốt ruột, Phủ Doãn đại nhân bận trăm công nghìn việc, còn phải tổ chức săn bắn 2 lần mỗi tháng, cũng là để mọi người có cơ hội tụ tập, bồi dưỡng tình cảm, đừng phụ lòng tốt của đại nhân. Mọi người lúc này mới nhìn hắn, nhưng không ai quen biết, tên nhóc này là ai, dám trà trộn vào đây. Đúng vậy, chúng ta đều là quan lại triều đình, được cùng Phủ Doãn đại nhân đi săn, tại sao ta lại không quen biết ngươi? Giới này rất bài xích người ngoài, nếu không có tiền, không có quyền, càng không thể được chấp nhận. Lâm Hiên mỉm cười, chắp tay, ta là lãnh chúa mới được Lâm gia phái đến đảo Nguyên Trấn, ta tên Lâm Hiên, mong các vị đồng liêu chỉ giáo nhiều hơn. Mọi người nhìn nhau, cười khẩy, một người nói móc, người nhà họ Lâm, thật là oai phong a, ngươi chỉ là một tên chi thứ bị Lâm gia dùng bỏ mà thôi, còn tưởng mình là nhân vật sao? Ha ha ha, mọi người cười phá lên. Lâm Hiên ánh mắt âm u, nhưng khóe miệng vẫn nở nụ cười, hắn phải nhớ kỹ những kẻ coi thường hắn. Đúng lúc này, từ trong cổng thành vang lên tiếng vó ngựa, khiến mọi người quay đầu lại nhìn. Phủ Doãn Ngư Thành, Khâu Quang Nhật, mặc một bộ giáp đen, để râu dê, tóc được búi ra sau, trông rất oai phong. Phía sau ông ta còn có con trai Khâu Dịch và một đám binh lính Phủ Doãn Ngư Thành. Các quan lại lập tức nghiêm chỉnh lại, phi ngựa đến hai bên cổng thành, đồng thanh hô, bái kiến Phủ Doãn đại nhân. Khâu Quang Nhật gật đầu, nhìn lướt qua mọi người, nhưng cuối cùng lại nhìn Lâm Hiên đang đứng ở xa nhất. Lâm Hiên phải không? Bây giờ ngươi đang làm gì? Lâm Hiên mừng thầm, vội vàng xuống ngựa, cúi người chào Khâu Quang Nhật. Hạ quan phụng mệnh phiên vương, đang làm việc ở Đào Nguyên Trấn, mong đại nhân chỉ giáo. Đào Nguyên Trấn đúng là đang khuyết người, nhưng ta và đại trưởng lão Lâm gia là ta nhiều năm, nể mặt ông ấy, ngươi đến phủ ta làm nha dịch, thế nào?
Các quan lại xung quanh đều kinh ngạc, đặc biệt là mấy người vừa chế nhạo Lâm Hiên càng toát mồ hôi lạnh, không ngờ tên chi thứ nhà họ Lâm này lại được Phủ Doãn đại nhân coi trọng. Lâm Hiên biết ơn nhìn Khâu Dịch đứng sau Khâu Quang Nhật, với địa vị của Lâm Hiên, căn bản không thể tiếp xúc với Phủ Doãn, một quan tứ phẩm, vì vậy, hắn chỉ có thể nhân cơ hội lấy lòng Khâu Dịch, mới có được ngày hôm nay. Khâu Dịch gật đầu với hắn, "Lâm Hiên, ngươi còn không mau tạ ơn." Lâm Hiên lúc này mới hoàn hồn, dập đầu tạ ơn, "Đa tạ Phủ Doãn đại nhân đề bạt, tiểu nhân nhất định sẽ tận tâm tận lực, đừng coi thường chức nha dịch, tuy chỉ là chức quan nhỏ, nhưng dù sao cũng đã bước chân vào quan trường, chính là điều Lâm Hiên mong muốn nhất, chỉ cần hắn có thể trà trộn vào hệ thống, sau này hắn còn có thể tiếp tục hối lộ. Lúc trước hắn chọn đến Đào Nguyên trấn làm lãnh chúa, chính là vì đất phong này rất giàu có, hơn nữa, gần đây hắn còn phát hiện ra một mỏ đồng, càng khiến hắn thêm tự tin, chỉ cần thời cơ chín muồi, hắn có thể dùng mỏ đồng này để hối lộ Phủ Doãn, thăng quan tiến chức tự nhiên không thành vấn đề." Khâu Quang Nhật hài lòng gật đầu, phẩy tay, "Được rồi, giờ lành đã đến, xuất phát." Mọi người lập tức hò reo, đi theo Khâu Quang Nhật, phi ngựa đến ngoại ô phía nam. Khu rừng này đã được Khâu Quang Nhật cải tạo thành bãi săn, bên trong có đủ loại động vật hoang dã, ví dụ như hươu, thỏ rừng, thậm chí cả một số động vật ăn thịt hung dữ cũng thường xuyên xuất hiện. Mùa hè năm ngoái, Khâu Quang Nhật đã bắn chết một con hổ, chính vì tấm da hổ này, hắn đã xây dựng một bạch hổ đường trong phủ, chuyên dùng để bàn bạc việc quân sự đại sự. Nhưng thực ra cái gọi là việc quân sự đại sự cũng chỉ là bàn bạc về việc tiêu diệt bọn cướp. Dù sao trong vòng ngàn dặm quanh Ngư Thành ẩn náu rất nhiều ổ cướp, tuy mọi người cùng đi săn, nhưng thực chất chỉ có Khâu Quang Nhật là người biểu diễn, những người khác không dám tranh công, dù chỉ là bắn chết một con thỏ, cũng phải nịnh hót một hồi. Nhưng bọn họ không biết, ở một nơi bí mật, Diệp Uyển Nhu và Trịnh Hữu Lực đã đợi từ lâu, có thể tìm được vị trí săn bắn của Phủ Doãn một cách chính xác như vậy là nhờ sự am hiểu về môi trường hoang dã của Trịnh Hữu Lực. Lúc này, Diệp Uyển Nhu nhỏ giọng hỏi, "Tướng công, lát nữa chúng ta làm thế nào để tiếp cận Phủ Doãn?" Ta mỉm cười, quay sang nhìn Trịnh Hữu Lực, "Gần đây súng ống của ngươi luyện tập thế nào rồi?" Trịnh Hữu Lực lúng túng gãi đầu, "Từ khi được Lâm công tử công nhận, thuộc hạ mỗi ngày đều luyện tập bắn súng, có thể bắn trúng mục tiêu trong vòng 10 mét, vì súng ống che bắn ra đạn ghém, nên phạm vi sát thương rất rộng, uy lực cũng không nhỏ." Ta gật đầu, "Tốt, lát nữa hãy nhìn cho kỹ, Phủ Doãn nhắm vào con mồi nào, ngươi hãy bắn con mồi đó." Trịnh Hữu Lực kinh ngạc, "Công tử, điều này không ổn đâu, nhỡ làm Phủ Doãn đại nhân tức giận, chúng ta chẳng phải sẽ gặp rắc rối sao?" Diệp Uyển Nhu cũng nhíu mày, "Đúng vậy, Khâu Quang Nhật này là một tham quan, thích hưởng lạc, chàng phá hỏng tâm trạng săn bắn của hắn nhất định sẽ giận cá chém thớt." Ta mỉm cười, "Các nàng cứ yên tâm bắn, ta đảm bảo Phủ Doãn đại nhân không những không trách tội, mà còn mời chúng ta làm thượng khách." Thấy ta nói chắc chắn như vậy, Diệp Uyển Nhu cũng đoán được lý do. Trịnh Hữu Lực đặt súng ống che lên cánh tay trái, như vậy sẽ vững hơn. Đúng lúc này, Khâu Quang Nhật phát hiện một con báo đang gặm thịt một con hươu nhỏ trên cây cách đó không xa. Hắn mừng thầm, vội vàng dương cung, định bắn chết con báo. Hắn thường xuyên đi săn, kỹ thuật bắn cung rất tốt. Lúc trước khi đi theo hoàng thượng đánh giặc, hắn còn được khen thưởng. Con đường quan trường cũng nhờ đó mà mở ra. Các quan lại xung quanh đều nín thở, sợ mình gây ra tiếng động, ảnh hưởng đến độ chính xác của mũi tên. Ngay cả Lâm Hiên cũng thầm hồi hộp, nhưng đối với Khâu Quang Nhật, quá trình mới là điều khiến hắn thích thú nhất, nên không vội bắn tên, chỉ nheo một mắt nhìn con báo trên cây. Hắn kéo căng dây cung, vừa định buông tay, thì từ sâu trong rừng bỗng vang lên một tiếng nổ lớn. Con báo trên cây như bị sét đánh, toàn thân bê bết máu, rơi thẳng xuống rừng. Cảnh tượng này khiến tất cả các quan lại đều kinh ngạc, binh lính canh gác xung quanh vội vàng xông lên, bảo vệ Khâu Quang Nhật ở giữa. Khâu Quang Nhật nhíu mày, vừa rồi tiếng nổ đó là gì? Ai đã giết con báo? Mọi người nhìn nhau, đều lắc đầu. Lâm Hiên và Khâu Dịch nhìn nhau, đều cảm thấy có chút quen thuộc. Lúc này, từ sâu trong rừng vọng lại một tràng cười lớn. Đây chính là vở kịch mà bạn đã sắp đặt. Trịnh Hữu Lực giả vờ như không nhìn thấy đám người quan phủ bên này, trực tiếp nhặt xác con báo lên. "Công tử, con báo lớn như vậy, nếu mang vào thành, chắc chắn sẽ bán được giá tốt." Bạn và Diệp Uyển Nhu thấy thời cơ đã chín muồi, cũng phi ngựa đến gần, nhìn xác con báo đang chảy máu. Bạn khen ngợi, "Súng ống của ngươi quả nhiên tiến bộ rất nhiều, cách 20 mét vẫn có thể bắn chết một phát." Trịnh Hữu Lực cười toe toét, vẻ mặt đắc ý, tuy biết bạn đang diễn kịch cho bên kia xem, nhưng súng ống của hắn lợi hại cũng là sự thật, coi như gián tiếp chứng minh năng lực quân sự của hắn rất tốt. Đúng lúc này, một tên quan lại bên cạnh Khâu Quang Nhật quát lớn, "Đại đảm, bọn cuồng đồ các ngươi dám cướp con mồi của Phủ Doãn đại nhân, tội đáng chớt." Ba người bạn giả vờ giật mình, nhìn về phía bên này, thấy Khâu Quang Nhật được vây quanh bởi binh lính và quan lại, ba người vội vàng xuống ngựa, quỳ xuống, "Thảo dân không biết đại nhân đang săn bắn ở đây, đã kinh động đến đại nhân, mong đại nhân thứ tội." "Người đâu, lôi ba tên này xuống chém." Tên quan lại lúc nãy muốn thể hiện lòng trung thành, bảo vệ chủ nhân, những tên quan lại khác thì thầm mắng, lúc này phải so xem ai mặt dày hơn.
nhưng định hót cũng phải xem hoàn cảnh. Lâm Hiên, kẻ tinh danh như khỉ, khi nhìn thấy bạn, cũng nhận ra có gì đó không ổn. Khâu Dịch cũng nhìn Lâm Hiên với ánh mắt đầy ẩn ý. Lúc này, hai người đều nghĩ đến những sát thủ bị giết ở ngoại ô thành đêm hôm đó. Quả nhiên, Khâu Quang Nhật tát vào mặt tên quan lại nhiều chuyện kia. Quát, tên hỗn láo, có ta ở đây, khi nào đến lượt ngươi ra lệnh, đại nhân thuộc hạ biết tội. Tên đó cũng ấm ức, các quan lại xung quanh thì cười nhạo. Ba người bạn vẫn quỳ, chờ Khâu Quang Nhật hỏi. Bạn chắc chắn tiếng nổ vừa rồi sẽ khiến Phủ Doãn tò mò. Khâu Quang Nhật nói, đứng dậy nói chuyện. Ba người mới đứng dậy. Ngươi là ai? Tại sao lại đến đây săn bắn? Bạn chắp tay, Thảo Dân là tân lãnh chúa của Ngưu Bối thôn. Trước đây nghe nói ở đây có dã thú xuất hiện, nên đến săn bắn, không biết đại nhân đang ở đây. Mong đại nhân thứ tội. Khâu Quang Nhật nhíu mày. Ngươi cũng là người nhà họ Lâm sao? Nói xong, hắn nhìn Lâm Hiên. Lâm Hiên lúng túng. Đại nhân, đây là em trai cùng cha khác mẹ của ta. Tên Lâm Bảo Bảo. Khâu Quang Nhật chợt hiểu ra. Hôm nay đến đây thôi. Sau đó, hắn nhìn bạn. Lâm Bảo Bảo phải không? Ngươi cũng theo ta về phủ. Bạn giả vờ sợ hãi. Đại nhân, Thảo Dân thật sự không cố ý quấy rầy ngài. Yên tâm, ta không phải là kẻ giết người bừa bãi. Chỉ là thấy ngươi là người nhà họ Lâm, nên muốn nói chuyện với ngươi. Khâu Quang Nhật rất khôn khéo. Hắn quan tâm không phải là con mồi bị cướp, mà là vụ nổ vừa rồi. Uy lực đáng sợ như vậy có thể trực tiếp giết chết một con báo trưởng thành. Nếu không tận mắt chứng kiến, hắn căn bản không tin. Bạn chỉ đành gật đầu đồng ý. Các quan lại xung quanh tuy đều bị dọa sợ, nhưng không ai nghĩ đến ý nghĩa của chuyện này. Nhưng Lâm Hiên và Khâu Dịch đều nhận ra điều bất thường. Đặc biệt là Lâm Hiên càng thầm mắng không thôi. Đây là trùng hợp sao? Trên đời làm gì có chuyện trùng hợp như vậy? Bãi săn của Phủ Doãn Ngư Thành, ai mà không biết, ngay cả bọn cướp ẩn náu xung quanh cũng không dám đến gần. Dù là tân lãnh chúa của Ngưu Bối thôn, cũng không thể không biết. Trong một căn phòng bí mật của Phủ Doãn Ngư Thành, bạn ngồi yên trên ghế chờ đợi. Tuy Diệp Tuyển Nhu đã có dự tính, nhưng vẫn hơi lo lắng. Dù sao Khâu Quang Nhật là một tham quan, tính tình thất thường. Nhớ bạn nói gì đó khiến hắn tức giận, thì ba người hôm nay sẽ tiêu đời. Súng ống tre trong tay bạn, dù có uy lực lớn đến đâu, cũng không thể giết hết binh lính trong phủ. Chỉ có Trịnh Hữu Lực là đi đi lại lại trên tấm thảm đỏ trong phòng, chứng tỏ hắn cũng rất lo lắng. Bạn nói, đã đến rồi thì cứ bình tĩnh. Hai người hoảng sợ cái gì? Trịnh Hữu Lực cười khổ. Công tử, lần này chúng ta có phải chơi hơi lớn rồi không? Đây là Phủ Doãn Ngư Thành đấy. Nếu hắn thật sự muốn giết chúng ta chắc chắn không thoát được. Sao ta lại khiến hai người lo lắng như vậy chứ? Bạn nhướng mày, bưng chén trà lên. Lâu rồi không được uống trà. Trà này thật sự rất ngon. Thấy bạn còn tâm trạng thưởng trà, Trịnh Hữu Lực và Diệp Tuyển Nhu đều thầm khâm phục. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng bước chân. Ba người đồng thời nhìn ra cửa. Khâu Quang Nhật mặc quan phục, trước ngực đeo tràng hạt, vẻ mặt đạo mạo, phía sau còn có con trai Khâu Dịch. Bước vào, bạn lập tức đứng dậy, cúi người chào, đại nhân, không biết ngài triệu kiến Thảo Dân có việc gì. Khâu Quang Nhật không vội trả lời, mà đi dọc theo tấm thảm đỏ đến ghế chủ tọa ngồi xuống. Một nha hoàn lập tức bưng trà lên. Ngươi dám xông vào bãi săn của ta, còn không biết ta triệu kiến ngươi vì sao? Khâu Quang Nhật nhấp một ngụm trà nóng, vẻ mặt như đã nắm chắc bạn trong lòng bàn tay. Trịnh Hữu Lực đã lo lắng đến mức không chịu nổi. Ngược lại, Diệp Uyển Nhu, ngươi từng trải qua nhiều sóng gió, dần bình tĩnh lại, nghiêng đầu nhìn bạn. Ngươi vẫn đang bình tĩnh như không có chuyện gì xảy ra. Bạn mỉm cười, Thảo Dân thật sự không biết. Lâm Bảo Bảo, ngươi quả nhiên có gan. Khâu Quang Nhật đột nhiên nói một câu như vậy. Bạn nhíu mày, ta vừa phái người điều tra lai lịch của ngươi, hành động của ngươi ở Ngưu Bối thôn, vậy mà lại tiêu diệt được cả Hắc Phong trại và Hoàng Kim Minh, thật không đơn giản. Hóa ra, Khâu Quang Nhật vừa rồi đã đi điều tra lai lịch của bạn. Khâu Dịch cũng kinh ngạc, nhìn bạn với vẻ mặt ngây dại, không biết đang nghĩ gì. Nghe hắn nói vậy, ánh mắt bạn dần trở nên nham hiểm. Phủ Doãn đại nhân quả nhiên thần thông quảng đại, chút tâm tư của tiểu nhân khiến đại nhân chê cười rồi. Bạn không thừa nhận, cũng không phủ nhận. Khâu Quang Nhật hỏi, được rồi, bây giờ ngươi nên nói cho ta biết, con báo đó bị ngươi giết như thế nào rồi chứ? Hữu Lực. Bạn quay đầu nhìn Trịnh Hữu Lực. Trịnh Hữu Lực lập tức hiểu ý, vội vàng lấy ra khẩu súng ống tre không có đạn. Khâu Dịch lập tức tiến lên nhận lấy, nhìn cấu tạo tinh xảo của nó, khiến hắn kinh ngạc. Khâu Quang Nhật nhíu mày, vừa rồi ngươi dùng thứ này sao? Đây rõ ràng chỉ là một ống tre, hơn nữa còn bị cháy đen, nhìn thế nào cũng không thấy có gì đặc biệt. Bạn cười nói, đúng vậy, đại nhân không biết, thứ này chỉ là một thiết bị phóng, muốn có uy lực như vừa rồi, còn cần một loại thuốc nổ đen do ta đặc chế. Nói xong, bạn lấy ra một viên đạn màu đen từ eo, nhét vào súng ống tre, đồng thời nhắm ra ngoài cửa. Bóp cò, một tiếng nổ vang trời, cả phủ đều giật mình. Chén trà trong tay Khâu Quang Nhật rơi xuống đất. Khâu Dịch kinh ngạc nhìn cảnh tượng này, không nói nên lời. Bạn cất súng ống tre đi, thổi làn khói xanh từ nòng súng, cười nói, đại nhân, ngài có hài lòng không? Khâu Quang Nhật mừng rỡ, một viên đạn nhỏ như vậy mà lại có uy lực lớn như vậy, nếu dùng trên chiến trường, chẳng phải sức sát thương sẽ càng lớn sao? Bạn gật đầu, đúng vậy,
uy lực của nó quả thật không nhỏ, nhưng giá thành cũng rất cao, nếu muốn dùng để đánh trận, dù là Đại Đôn triều cũng khó mà gánh nổi. Bạn chỉ nói bừa, muốn Khâu Quang Nhật từ bỏ ý định này, sau này bạn chắc chắn sẽ buôn bán vũ khí, phát triển thuốc nổ đen, nhưng không phải bây giờ. Ánh mắt Khâu Quang Nhật nhìn bạn đã hoàn toàn khác, hỏi, Lâm Bảo Bảo, ngươi tốn công sức tiếp cận ta, rốt cuộc là có mục đích gì? Thấy đã nói rõ, bạn cũng không giấu giếm nữa, lấy ra 200 lượng bạc. Đại nhân, ta biết số tiền này không đáng để ngài để mắt, nhưng tục ngữ nói ngàn dặm tặng lông ngỗng, lễ nhẹ nghĩa tình nặng, vì vậy, nếu đại nhân bằng lòng kết bạn với ta, thì xin ngài nhận cho. Khâu Quang Nhật nhìn chằm chằm vào đống bạc trên bàn, nhưng không động đậy. Đúng như bạn nói, số tiền này hắn thật sự không coi ra gì. Lúc trước Lâm Hiên tặng quà, một lần là 500 lượng bạc, còn hứa mỗi năm sẽ tặng thêm 100 lượng, như vậy hắn mới có được chức nha dịch. Nhưng Khâu Quang Nhật cũng hiểu, tên nhóc trước mắt gây ra chuyện lớn như vậy, không thể nào chỉ đơn giản là đến tặng quà, chắc chắn có mưu đồ khác. Lúc này, Khâu Dịch nhíu mày, ngươi là cái thá gì mà muốn kết bạn với phụ thân ta? Bạn giơ họng súng đen ngòm về phía đầu Khâu Dịch, mỉm cười, bây giờ đủ tư cách chưa? Khâu Dịch giật mình, đứng phắt dậy, uy lực của vụ nổ vừa rồi vẫn còn khiến hắn nhớ mãi không quên. Hắn không dám đối mặt với họng súng, người ta cảnh cáo ngươi đừng có làm bậy. Khâu Dịch bị bạn dọa sợ. Lúc này, Khâu Quang Nhật mới hiểu ra, bạn không phải đến định bợ mình, mà là thật sự có mưu đồ gì đó. Hắn giơ tay ấn nòng súng xuống, xem ra người nhà họ Lâm lần này đã nhìn lầm rồi, vậy mà lại bỏ rơi nhân tài như Lâm công tử, thật là có mắt như mù. Bạn cười nói, ta cũng nghĩ vậy, vậy không biết ý của Khâu đại nhân là, Lâm công tử vừa có dũng vừa có mưu, lại còn rất gan dạ, trong tay còn nắm giữ ám khí lợi hại như vậy, ta ngoài bội phục ra, cũng chỉ có thể bội phục hơn. Nói xong, Khâu Quang Nhật nhận lấy 200 lượng bạc trên bàn trước mặt mọi người, coi như đồng ý kết bạn với bạn. Điều này hoàn toàn khác với thái độ của hắn đối với Lâm Hiên lúc trước. Tuy Khâu Quang Nhật đã nhận 500 lượng bạc của Lâm Hiên, nhưng căn bản không coi hắn ra gì. Nhưng bạn thì khác, dám cầm vũ khí chất người đến đàm phán với hắn. Chỉ riêng sự liều lĩnh này đã đủ để khiến Khâu Quang Nhật phải nhìn bạn bằng con mắt khác, tuyệt đối coi như là một anh hùng. Khâu Dịch trơ mắt nhìn cha mình nhận 200 lượng bạc, trong lòng vô cùng kinh ngạc. Hắn nhìn bạn với ánh mắt nghiêm trọng. Bây giờ nếu ai còn dám coi thường bạn, hắn nhất định sẽ mắng người đó là kẻ ngốc. Diệp Uyển Nhu cũng thở phào nhẹ nhõm. Bạn quả nhiên không làm nàng thất vọng. Sự khiêu khích trắng trợn như vậy, nếu không có bản lĩnh thật sự, thì chính là kẻ điên. Lúc nãy khi Khâu Quang Nhật gây áp lực, ngay cả nàng cũng sợ hãi, chắc chắn không thể bình tĩnh như bạn. Trịnh Hữu Lực càng không cần phải nói, bây giờ hắn đang run rẩy vì kích động, đương nhiên cũng là vì quá căng thẳng. Bạn bưng chén trà lên nhấp một ngụm, đứng dậy, đặt súng ống tre lên bàn. Đa tạ Khâu đại nhân đã không chê, khẩu súng ống tre này coi như là quà gặp mặt tặng cho đại nhân. Ngày mai ta sẽ cho người mang đến một ít đạn, coi như là chút tâm ý. Nói xong, bạn dẫn Diệp Uyển Nhu và Trịnh Hữu Lực quay người bỏ đi. Khâu Quang Nhật vẫn nhìn chằm chằm vào khẩu súng ống tre trên bàn, ánh mắt lóe lên tia sáng kỳ lạ. Lúc này, Khâu Dịch vội vàng nói, phụ thân, Lâm Bảo Bảo này quá kiêu ngạo, sao người lại thả hắn đi? Khâu Quang Nhật liếc hắn một cái, cười khổ, đồ ngốc, không thả hắn đi thì ngươi muốn làm gì? Bắt hắn vào ngục, rồi phái người tiêu diệt Ngưu Bối thôn để diệt cỏ tận gốc sao? Khâu Dịch sát khí đằng đằng, hắn ngày thường kiêu ngạo quen rồi, nhưng vừa rồi bị họng súng đen ngòm chĩa vào đầu, khiến hắn lần đầu tiên cảm nhận được cái chớt. Ngươi biết cái gì chứ? Ngươi tưởng Lâm Bảo Bảo này dễ đối phó sao? Nếu vừa rồi hắn dùng thứ này giết chết hai cha con chúng ta, thì có oan không? Khâu Quang Nhật cầm súng ống tre lên nghịch, ánh mắt đầy tán thưởng. Vậy bây giờ nhân lúc bọn chúng chưa ra khỏi thành, bắt bọn chúng lại chẳng phải là một lần vất vả suốt đời nhàn nhã sao? Khâu Dịch dù sao cũng đã câu kết với Lâm Hiên, nên trong lòng theo bản năng bài xích, chống đối bạn, một người ngoài. Không được, tên nhóc này còn có ích với ta, trong tay hắn có thứ lợi hại như vậy, vừa hay có thể dùng cho ta tiêu diệt bọn cướp đang quấy nhiễu vùng phụ cận Ngư Thành. Tuy là tham quan, nhưng Khâu Quang Nhật cũng có chút tầm nhìn chiến lược, liếc mắt một cái đã nhìn ra năng lực của bạn. Khâu Dịch nghiến răng nghiến lợi, nhưng thấy cha mình không chịu ra tay, hắn chỉ đành tức giận bỏ đi. Bạn vẫn chưa biết, màn trình diễn kinh người lần này của bạn đã để lại ấn tượng sâu sắc cho Khâu Quang Nhật. Bạn dẫn Diệp Uyển Nhu và Trịnh Hữu Lực rời khỏi Ngư Thành ngay lập tức, không dừng lại chút nào. Trước khi đi, bạn còn cố tình dẫn Trịnh Hữu Lực đến nhận mặt tiệm rèn, vài ngày nữa đến lấy trang bị đã đặt trước, vẫn cần hắn đến một chuyến. Trên đường về, Diệp Uyển Nhu cười khổ, tướng công, chàng thật là không ra tay thì thôi, đã ra tay là phải khiến người khác kinh ngạc. Vừa rồi nếu Khâu Quang Nhật nổi giận, chúng ta sẽ tiêu đời. Bạn ngồi trên lưng ngựa, nhìn những đám mây trên trời, mỉm cười, đây gọi là binh bất yếm trá. Đối phó với loại tham quan ô lại như Khâu Quang Nhật, khi nào nên mềm mỏng thì phải mềm mỏng, nhưng khi nào nên cứng rắn thì tuyệt đối không được mơ hồ. Nếu không, đứng ở vị trí của hắn sẽ nghĩ chúng ta đang định bợ hắn, ngược lại sẽ khiến chúng ta rơi vào thế bất lợi. Bạn kiếp trước dù sao cũng được học đại học, tuy chuyên ngành địa chất, nhưng bạn cũng học thêm tâm lý học. Nếu ở kiếp trước, tâm lý học này không có đất dụng võ,
nhưng ở thời loạn lạc này lại rất hữu ích. Diệp Tuyển Nhu gật đầu, ghi nhớ lời bạn nói, chuyện hôm nay cũng khiến nàng học hỏi được rất nhiều. Lúc này, Trịnh Hữu Lực nói, công tử, tại sao ngài lại tặng súng ống tre cho lão già đó? Chúng ta vẫn chưa biết hắn có giữ lời hứa hay không. Bạn thở dài, làm việc cũng giống như làm người, luôn phải bỏ ra mới có được hồi báo. Hơn nữa, không có thuốc nổ đen, súng ống tre cũng chỉ là đồ bỏ đi, hoàn toàn vô dụng. Tặng nó đi còn có thể thể hiện thành ý của chúng ta, lại khiến hắn kiêng dè. Chúng ta hà cớ gì không làm chứ? Diệp Tuyển Nhu thầm tán thưởng. Tuy vài câu nói này của bạn có vẻ như lý thuyết suông, nhưng suy nghĩ kỹ lại, quả thật là như vậy. Tướng công, vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Làm thế nào để củng cố mối quan hệ với Phủ Doãn? Không cần làm gì cả, cứ ăn uống, nghỉ ngơi, chờ đợi là được. Bạn mỉm cười thần bí. Diệp Tuyển Nhu và Trịnh Hữu Lực nhìn nhau, hai người đều bị sự cao thâm khó lường của bạn làm cho hoang mang. Bạn rất hiểu rõ khu vực ngàn dặm quanh Ngư Thành, biết điều khiến Khâu Quang Nhật đau đầu nhất chính là nạn cướp bóc. Nếu không, Khâu Quang Nhật lúc trước cũng sẽ không cố ý nhắc đến việc bạn tiêu diệt Hắc Phong trại và Hoàng Kim Minh. Nếu bạn đoán không nhầm, bước tiếp theo Khâu Quang Nhật nhất định sẽ chủ động tìm bạn giúp hắn tiêu diệt bọn cướp. Chỉ cần đối phương có cầu, thì hai bên mới có thể xích lại gần nhau. Kế hoạch tiếp theo của bạn mới có thể thực hiện thuận lợi. Bạn muốn trước tiên để Khâu Quang Nhật công nhận năng lực của mình. Đến lúc đó dù Lâm Hiên có nói xấu, bạn cũng không sợ. Bạn tin chắc Khâu Quang Nhật có thể ngồi lên ghế Phủ Doãn, tuyệt đối không phải là kẻ ngốc. Hồng Xuyên viện ở phía Bắc Ngư Thành là kỹ viện lớn nhất Ngư Thành, cũng là nơi mà các quan lại quyền quý thích lui tới nhất, đặc biệt là vào buổi tối. Nơi này còn được gọi là thiên đường của đàn ông, ngay cả trong không khí cũng tràn ngập mùi son phấn. Trước cửa Hồng Xuyên viện và ở vị trí cạnh cửa sổ tầng 2, mấy người phụ nữ ăn mặc hở hang không ngừng gọi khách, vô cùng quyến rũ. Lúc này, trong một phòng riêng ở tầng 2, hơn 10 mỹ nữ mặc áo mỏng, người thì múa hát, người thì ngồi bên cạnh Lâm Hiên rót rượu. Cuộc sống xa hoa trụy lạc này gần như chiếm hết thời gian của Lâm Hiên. Lúc này, cửa phòng mở ra, Khâu Dịch vẻ mặt u sầu ngồi xuống, thở dài, "Lâm huynh, huynh còn tâm trạng uống rượu sao? Chẳng lo lắng gì cả sao?" Lâm Hiên liếc hắn một cái, cười nói, "Có Khâu huynh và Khâu đại nhân chống lưng, chẳng lẽ còn để ta lưu lạc đầu đường xó chợ sao?" Nói xong, hắn cầm một chén rượu nhỏ, tự mình đút cho một người phụ nữ. Khâu Dịch nhìn Lâm Hiên đang say sưa, nhớ lại màn trình diễn cứng rắn của bạn chiều nay, liền nổi giận, đá đổ bàn tròn trước mặt, thức ăn và rượu ngon rơi vãi khắp nơi. Những người phụ nữ sợ hãi hét lên, núp sang một bên. Khâu Dịch quát, "Cút hết ra ngoài cho ta!" Đám phụ nữ chạy tán loạn ra khỏi phòng. Khâu Dịch cũng là khách quen của Hồng Xuyên viện, tự nhiên biết hắn là con trai của Phủ Doãn, không dám chọc giận hắn. Lâm Hiên lúc này mới nhận ra vấn đề nghiêm trọng, vội vàng đứng dậy, "Khâu công tử, đừng giận, rốt cuộc là xảy ra chuyện gì?" Khâu Dịch nhìn hắn chằm chằm, kể lại nội dung cuộc nói chuyện với bạn chiều nay. Lâm Hiên kinh hãi, điều này sao có thể? Thập tứ đệ của ta vậy mà lại nói ra những lời này. Theo hắn thấy, bạn rất nhu nhược ở Lâm gia, là quả hồng mềm, ngay cả đám gia nhân của Lâm gia cũng có thể tùy ý bắt nạt. Vì vậy, hắn vẫn chưa thể tin được. Khâu Dịch cười lạnh, "Huynh còn không tin? Đây chính là không có nguy hiểm mà huynh đã nói sao?" Lâm Hiên mặt mày tái mét, "Khẩu súng ống tre đó thật sự lợi hại như vậy sao? Hôm nay huynh cũng đã chứng kiến rồi đấy, một phát súng giết chết một con báo. Nếu phát súng đó bắn vào người huynh, huynh nghĩ mình sẽ sống hay chết?" Lâm Hiên toát mồ hôi lạnh, nhớ lại lần trước ở quán rượu, hắn đã sỉ nhục bạn, khiến hắn sợ hãi. Hiểu ra, tên thập tứ đệ này không thể lưu lại, nếu không sẽ trở thành tai họa. "Khâu công tử, huynh nói xem phải làm sao bây giờ?" "Làm sao? Còn cần ta nói cho huynh sao?" Không cần." "Tốt, vậy bây giờ ta đi làm ngay." Nói xong, Lâm Hiên đứng dậy bỏ đi. Khâu Dịch nhìn bóng lưng hắn, nói, "Làm cho sạch sẽ, ngoài ra, dẫn theo nhiều người hơn. Thứ trong tay Lâm Bảo Bảo kia, không phải đồ bỏ đi đâu." "Ta hiểu." Lâm Hiên mở cửa bước ra ngoài. Khâu Dịch lẩm bẩm, "Lâm Bảo Bảo, nếu để ngươi sống lâu trăm tuổi, thì Ngư Thành này còn chỗ cho ta." "Khâu Dịch, sao?" Nói xong, hắn bưng chén rượu lên uống cạn. Tuy hắn là con trai của Khâu Quang Nhật, nhưng hai cha con ngày thường cũng không can thiệp vào chuyện của nhau. Tuy Khâu Quang Nhật muốn bảo vệ bạn, nhưng đứng ở góc độ của Khâu Dịch, bạn là một tai họa. Lâm Hiên trở về chỗ ở, lập tức triệu tập tất cả thuộc hạ. Những người này đều là do hắn âm thầm bồi dưỡng lúc còn ở Lâm gia, không dám nói là tuyệt đối trung thành, nhưng bảo bọn họ đi giết người, phóng hỏa, tuyệt đối sẽ không từ chối. Trong một căn phòng tối, khoảng hơn 20 người mặc đồ đen đứng ngay ngắn. Lâm Hiên nhìn mọi người, nói, "Đều nói nuôi binh ngàn ngày, dùng binh nhất thời. Ta, Lâm Hiên, tự hỏi đã đối xử tốt với các ngươi, nhưng hôm nay ta đã gặp phải nguy cơ lớn nhất kể từ khi trở thành lãnh chúa đảo Nguyên Trấn." Lúc này, tên cầm đầu bước lên trước, "Chủ nhân đừng nói nữa, chúng tôi được ngài ban ơn nhiều năm, đã sớm muốn báo đáp ngài, chỉ cần ngài ra lệnh, dù là tạo phản, chúng tôi cũng nguyện chớt theo ngài, nguyện chớt theo ngài, nguyện chớt theo ngài." Mọi người giơ cao đao, đồng thanh hô lớn. Lâm Hiên hài lòng mỉm cười, "Tốt, các ngươi chắc cũng biết, cách đây không lâu, A Tam dẫn theo một số người đi làm nhiệm vụ, nhưng tất cả đều chớt.
Ta đã nhờ Khâu Dịch điều tra rõ ràng, chính là do tên thập tứ đệ của ta làm. Bây giờ hắn là lãnh chúa của Ngưu Bối thôn. Đêm nay các ngươi lập tức xuất kích, giết sạch người Ngưu Bối thôn cho ta. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, kết cục thế nào thì không cần ta nói nhiều nữa. Mọi người nhìn nhau, tên cầm đầu chắp tay, chủ nhân yên tâm, tiểu nhân nhất định sẽ mang đầu Lâm Bảo Bảo về cho ngài. Nói xong, hắn dẫn mọi người rời đi, thẳng tiến đến Ngưu Bối thôn. Lâm Hiên thở phào nhẹ nhõm, tâm trạng cũng khá hơn nhiều, nhưng hắn cũng coi như đã hoàn toàn tỉnh ngộ. Rời khỏi Ngưu thành, trở về Đào Nguyên trấn. Sau bữa tối ở Ngưu Bối thôn, bạn đến hầm chứa thuốc nổ đen, gọi lão làng đến, đồng thời bảo Trịnh Hữu Lực dẫn theo 10 mấy binh lính. Lão làng vừa lúc gặp Trịnh Hữu Lực, hỏi: "Trịnh tiên sinh, công tử gọi chúng ta đến hầm chứa thuốc nổ muộn thế này là vì sao?" Trịnh Hữu Lực lắc đầu: "Không biết, nhưng chắc là có liên quan đến Ngưu thành." Lão làng quay đầu nhìn lại, thấy 10 mấy binh lính vạm vỡ phía sau. Bọn họ từng là cướp, nên thể chất rất tốt. Mọi người vừa đến cửa hầm, đã ngửi thấy mùi thuốc nổ đen nồng nặc. Bây giờ lão làng đã biết nơi này cấm lửa, nếu không sẽ phát nổ. Thấy bạn đang ngồi một mình trên một tảng đá lớn. Tảng đá này trước đây dùng để phơi cá. Bạn nói: "Đều đến rồi." Lão làng gật đầu: "Lâm công tử, có chuyện gì cần thông báo sao?" Bạn mỉm cười, nhìn Trịnh Hữu Lực: "Ngươi biết ta gọi các ngươi đến đây làm gì không? Chẳng lẽ là muốn tiếp tục tiêu diệt bọn cướp?" Trịnh Hữu Lực nói. Bạn lắc đầu: "Chẳng lẽ là có liên quan đến Ngưu thành?" Bạn đứng dậy: "Cũng gần đúng rồi. Thôi, nói thật cho các ngươi biết, từ đêm nay trở đi, binh lính tuần tra ban đêm sẽ được trang bị súng ống tre." Nói xong, bạn mở tấm vải tre ra, bên trong là những khẩu súng ống tre được xếp ngay ngắn. Trịnh Hữu Lực nhìn kỹ, trong hộp gỗ này ít nhất cũng phải có 10 mấy khẩu, khiến hắn sáng mắt lên. Trịnh Hữu Lực đã chứng kiến uy lực của thứ này, nếu mỗi người lính dưới quyền hắn có một khẩu, hắn dám trực tiếp tấn công Ngưu thành. Lão làng thì hít một hơi lạnh, kinh ngạc: Lâm công tử, đây có phải chơi hơi lớn rồi không? Nhiều vũ khí như vậy, ngài muốn trở mặt với Ngưu thành sao? Lão làng đã tận mắt chứng kiến uy lực của súng ống tre. Hơn nữa, thời gian này, cả Ngưu Bối thôn đều đang tăng ca sản xuất thuốc nổ đen. Nếu bạn thật sự muốn gây chuyện, thì e rằng thật sự có thể uy hiếp Ngưu thành. 10 mấy binh lính phía sau cũng sáng mắt lên. Tuy bọn họ đều là cướp bị bạn bắt, nhưng cũng đã từng nếm trải nỗi sợ hãi mà súng ống tre mang lại. Mọi người đều tưởng bạn không thể nào trang bị súng cho bọn họ, nhưng nghe bạn nói vậy, ý chí chiến đấu trong lòng mỗi người đều bùng cháy. Bạn cười toe toét, trong hầm tối om, chỉ có ánh lửa leo lét chiếu lên mặt bạn, khiến mọi người có mặt đều cảm thấy lạnh lẽo và sát khí. Nhưng bạn không phải là kẻ cuồng sát, bạn chỉ dự cảm mấy hôm nay có thể sẽ xảy ra chuyện. Dù là Khâu Quang Nhật phái người đến điều tra, hay là Bát Ca đến trả thù, bạn đều không muốn Ngưu Bối thôn phải chịu bất kỳ tổn thất nào. Vì vậy, việc vũ trang cho quân đội càng sớm càng tốt là vô cùng quan trọng. Bạn đã tăng ca, mất cả buổi chiều mới làm ra được 10 khẩu súng ống tre này. Các ngươi cứ yên tâm, nếu ta thật sự muốn đối phó với Ngưu thành, nhất định sẽ thông báo cho mọi người trước. Việc trang bị súng cho tuần tra ban đêm là để phòng ngừa tiểu nhân, chứ không phải quân tử. Ta là lãnh chúa của Ngưu Bối thôn, tuyệt đối không thể để mọi người mạo hiểm theo ta. Bảo vệ sự an toàn của thôn là điều cơ bản nhất. Lão làng cảm động, không ngờ bạn vẫn luôn quan tâm đến dân làng. Trịnh Hữu Lực gật đầu: Lâm công tử, vậy nếu binh lính tuần tra thật sự gặp kẻ địch đến gần? 10 mấy binh lính phía sau đều sáng mắt lên, nhìn bạn chằm chằm. Bạn cười lạnh: giết người còn cần ta dạy sao? Hãy nhớ kỹ một điều, bây giờ các ngươi là quân nhân, chứ không phải cướp. Bảo vệ Ngưu Bối thôn chính là giá trị tồn tại của các ngươi. Tuần tra ban đêm, bất kỳ người lạ nào đến gần, không cần xin phép, cứ trực tiếp bắn chớt. Vâng. 10 mấy binh lính đồng thanh hô lớn. Bạn hài lòng gật đầu: Hữu Lực, ngươi huấn luyện cũng không tệ, có chút tác phong quân nhân rồi đấy. Trịnh Hữu Lực cười gượng, gãi đầu. Bạn cầm một khẩu súng ống tre lên, bước đến trước mặt mọi người, phát xuống, mỗi người 10 viên đạn. Ta không yêu cầu các ngươi phải bắn trúng tim, nhưng dù chảy máu, cũng phải để kẻ địch mất máu mà chớt. Hiểu chưa? Hiểu. Các binh lính lại đồng thanh hô lớn. Mỗi người đều cầm một khẩu súng ống tre mới, ai nấy đều vui mừng khôn xiết. Từ khi gia nhập Ngưu Bối thôn, bọn họ đều rất mong muốn có được súng ống tre. Có vũ khí này trong tay, dù gặp cao thủ võ lâm, bọn họ cũng không sợ. Sau khi phân phát xong, các binh lính liền rời đi, bắt đầu tuần tra trong phạm vi 100 mét quanh Ngưu Bối thôn. Bạn, lão làng và Trịnh Hữu Lực cũng rời khỏi hầm. Trên đường đi, lão làng nói: Lâm công tử, ban ngày ta đã sắp xếp cho dân làng đến các làng bên cạnh mua phân. Quả thật đã mua được không ít, nhưng cũng không chịu nổi việc dân làng sản xuất nhiều như vậy. Mọi người làm việc thành thạo rồi, hiệu suất cũng cao hơn. Nếu cứ tiếp tục như vậy, e rằng phân ở các làng bên cạnh cũng không đủ. Trịnh Hữu Lực đứng bên cạnh ngơ ngác, hắn không hiểu nổi mối liên hệ giữa việc thu gom phân và chế tạo thuốc nổ đen. Nhưng với Lâm Bảo Bảo, mục đích chính là tách biệt hoàn toàn đội sản xuất và đội tư quân. Dù dân làng có biết cách chế tạo thuốc nổ cũng chẳng sao, đầu óc họ đơn giản, chỉ chăm kiếm tiền sống qua ngày. Nhưng đội tư quân thì khác, đám người này tay lăm lăm vũ khí, cần phải quản lý chặt chẽ. Nếu để họ biết cả cách chế tạo thuốc nổ, rủi ro sẽ rất lớn. Nghĩ vậy,
Lâm Bảo Bảo quyết định sẽ đào tạo một vài dân làng chuyên kiểm tra chất lượng thuốc nổ, để họ giám sát, phát hiện ra những sản phẩm kém chất lượng. Ta cần chất lượng, chứ không phải tốc độ. Nếu chất lượng không đạt, ta sẽ trừ lương của họ. Khóe miệng lão thôn trưởng giật giật. Chiêu này của Lâm công tử hơi bị ác đấy. Nhưng như vậy có làm nản lòng mọi người không? Không sao cả. Dân làng mỗi ngày sẽ được đảm bảo thu nhập ít nhất 100 văn tiền. Muốn kiếm thêm thì phải nâng cao chất lượng. Việc này phiền lão thôn trưởng động viên mọi người. Lâm Bảo Bảo không có ý bóc lột dân làng, nhưng cũng không để họ qua mặt mình. Vừa phải thương dân, vừa phải đặt ra giới hạn để họ không dám vượt quá. Sau khi lão thôn trưởng lui ra, Trịnh Hữu Lực tò mò hỏi, Lâm công tử, dân làng thu gom phân để làm gì vậy? Lâm Bảo Bảo liếc xéo hắn, cái gì cần nói thì ta đã nói, còn không nói tức là không được nói. Trịnh Hữu Lực hiểu ý, vội vàng cúi đầu, thuộc hạ ghi nhớ. Lâm Bảo Bảo gật đầu, súng ống tre cũng đã được phân phát. Việc phòng thủ ngoại xâm rất quan trọng, nhưng quản lý nội bộ, đặc biệt là quân tâm càng quan trọng hơn. Nếu đám lính này có vấn đề về tư tưởng, hoặc dám đào ngũ, ta sẽ hỏi tội ngươi. Lâm công tử yên tâm, thuộc hạ tuyệt đối không để chuyện đó xảy ra. Tốt, ngươi lui xuống đi. Khi Lâm Bảo Bảo về đến nhà, từ xa đã nghe thấy tiếng ba nàng vợ đang trò chuyện rôm rả trong sân. Quả nhiên, ba người phụ nữ thành một cái chợ. Muội muội, nước hoa do tướng công làm thật tuyệt vời. Vãn Thanh mỉm cười, nâng niu lọ nước hoa nhỏ trên tay. Ngũ Nguyệt gật đầu, đúng vậy, tướng công thật đa tài đa nghệ. Nước hoa này làm thế nào mà thơm vậy? Ta biết, hôm đó ta có mặt khi tướng công làm. Nước hoa được làm từ hoa mạn Đà La ngoài làng và rượu trắng. Uyển Uyển nói. Ngũ Nguyệt ngạc nhiên, rượu trắng cũng có thể làm nước hoa sao? Khụ khụ. Lâm Bảo Bảo ho nhẹ một tiếng, bước tới. Ba nàng đang trò chuyện gì mà vui vẻ thế? Uyển Uyển lập tức chạy đến khoác tay hắn. Tướng công, chàng còn làm được nước hoa mùi khác không? Lâm Bảo Bảo búng nhẹ lên trán nàng, cưng chiều hỏi. Sao, không thích mùi mạn Đà La à? Không phải, thiếp hỏi thay Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, tỷ ấy thích mùi hoa nhài. Ngũ Nguyệt đỏ mặt, vội vàng nói, Uyển Uyển, muội nói gì vậy? Uyển Uyển le lưỡi tinh nghịch, thì sao nào, tướng công cưng chiều tỷ tỷ nhất mà, chỉ cần tỷ tỷ muốn, tướng công nhất định sẽ chiều. Vãn Thanh mỉm cười, còn Ngũ Nguyệt thì lắc đầu, bất lực trước sự nghịch ngợm của Uyển Uyển. Nhìn ba nàng vợ hòa thuận vui vẻ, tâm trạng Lâm Bảo Bảo cũng tốt lên trông thấy. Hắn ôm eo Uyển Uyển, nước hoa mùi gì cũng làm được, chỉ cần có nguyên liệu. Rõ ràng là nàng tham lam, lại còn đổ cho Ngũ Nguyệt. Nói rồi, hắn ghé sát vào định hôn nàng. Uyển Uyển đỏ mặt, vội vàng né tránh, khiến Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh cười khúc khích. Gia đình bốn người đang vui vẻ thì bỗng nghe thấy một tiếng nổ lớn từ ngoài làng. Lúc này mới hơn 7 giờ tối, trời đã tối đen như mực. Tiếng nổ làm chấn động cả Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo linh cảm chuyện chẳng lành, nhìn về phía phát ra tiếng nổ. Uyển Uyển lập tức cảnh giác, nhảy lên nóc nhà. Nhà Lâm Bảo Bảo là tòa nhà cao nhất trong làng, đứng trên mái nhà có thể quan sát được toàn bộ tình hình bên ngoài. Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh cũng trở nên căng thẳng. Bảo Bảo, chuyện gì vậy? Ngũ Nguyệt hỏi. Tướng công, hình như có người xâm nhập vào làng. Uyển Uyển báo cáo. Lâm Bảo Bảo cười nhạt, kẻ đến đã đến rồi, ta ra xem sao. Thiếp cũng đi. Uyển Uyển lập tức theo sau. Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh ở lại trong nhà. Hai nàng không giỏi võ công, ra ngoài chỉ thêm nguy hiểm. Trên đường đi, dân làng đều ló đầu ra nhìn về phía cổng làng. Đã lâu không gặp nguy hiểm, họ không còn cảnh giác như trước. Lão thôn trưởng khoác áo choàng bước ra, vừa lúc gặp Lâm Bảo Bảo. Lâm công tử, xảy ra chuyện gì vậy? Hình như có người xâm nhập, mọi người cứ về nhà nghỉ ngơi đi, đừng lo lắng. Dân làng xì xào bàn tán, nhưng ai cũng biết Ngưu Bối thôn bây giờ đã khác xưa, lại có đội tư quân canh gác nên sẽ không có vấn đề gì lớn. Mọi người lần lượt đóng cửa về nhà, chỉ còn lão thôn trưởng đi theo Lâm Bảo Bảo ra cổng làng. Ngoài làng, Trịnh Hữu Lực, với tư cách thống lĩnh quân đội, đang đứng trên tảng đá lớn ở cổng làng, tay cầm súng ống tre, cảnh giác quan sát xung quanh. Hắn lo lắng có kẻ nhân lúc hỗn loạn lẻn vào làng. Mười mấy binh sĩ được trang bị súng ống tre đã xông vào bóng tối giao chiến với kẻ địch. Khi Lâm Bảo Bảo và mọi người đến nơi, đã nghe thấy tiếng súng nổ và tiếng kêu la thảm thiết. Trịnh Hữu Lực vội vàng chạy tới. Lâm công tử, đối phương là một đám người áo đen. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, xem ra Bát ca vẫn còn nhớ ta đấy. Uyển Uyển nhíu mày, người áo đen là đám người đã tấn công chúng ta hôm trước. Lâm Bảo Bảo gật đầu, là Lâm Hiên phái tới sao? Trịnh Hữu Lực hỏi. Hắn đã từng nghe Lâm Bảo Bảo kể về vụ việc ở ngoại ô Ngư Thành nên biết Bát ca chính là Lâm Hiên. Lão thôn trưởng tuy không sợ hãi nhưng vẫn có chút căng thẳng, người run lên bần bật. Chúng đến thật đúng lúc, lần này ta nhất định phải trả thù. Uyển Uyển chưa đợi Lâm Bảo Bảo lên tiếng đã xông ra ngoài. Uyển Uyển, Lâm Bảo Bảo quát lớn, nhưng nàng đã mất dạng. Cô nàng này thật là hấp tấp, hắn không muốn nàng mạo hiểm. Lâm công tử yên tâm, thuộc hạ nhất định sẽ bảo vệ tam phu nhân an toàn. Trịnh Hữu Lực nói rồi cũng lao theo. Trong bóng tối, hơn 20 tên thuộc hạ do Lâm Hiên phái đến định lặng lẽ đột nhập vào Ngưu Bối thôn. Chúng không ngờ lại đụng độ đội tuần tra của Lâm Bảo Bảo.
Đây là lần đầu tiên đội tư quân được giao nhiệm vụ canh gác, lại được trang bị súng ống tre nên ai nấy đều hừng hực khí thế, chiến đấu hết mình để chứng tỏ giá trị bản thân. Chúng dễ dàng đánh cho đám người áo đen tan tác, những tên chạy chậm bị đạn ghém bắn thành cái sàng, những tên chạy nhanh hơn cũng không thoát khỏi tay Uyển Uyển. Chỉ trong chốc lát, hơn 20 tên bị tiêu diệt gọn, cuối cùng chỉ còn lại một tên bị thương nặng, nhờ Trịnh Hữu Lực phản ứng nhanh mới giữ lại được mạng, nếu không, với tính khí nóng nảy của Uyển Uyển, chắc chắn sẽ giết sạch không còn một mống. Lão thôn trưởng lo lắng, Lâm công tử, liệu có chuyện gì không ổn không? Lão Hủ có linh cảm chẳng lành, mọi chuyện đang diễn ra vượt quá dự đoán của ông. Trước đây, Ngưu Bối thôn chỉ xung đột với bọn cướp vặt, nhưng lần này lại là người của Ngư Thành phái đến, khiến ông vô cùng lo lắng. Lâm Bảo Bảo trấn an, lão thôn trưởng đừng lo, đêm nay chúng đến bao nhiêu thì chớt bấy nhiêu. Hơn nữa, đây cũng không phải người của phủ Ngư Thành, chỉ là đám lâu la mà thôi. Lão thôn trưởng nghe vậy mới an tâm phần nào. Lúc này, Trịnh Hữu Lực dẫn theo đội tư quân trở về, mang theo hơn 20 thi thể bị bắn thủng lỗ chỗ. Lâm công tử, tổng cộng 23 tên, đã bị tiêu diệt toàn bộ, còn một tên sống sót. Trịnh Hữu Lực chắp tay báo cáo. Uyển Uyển hừ lạnh, sao lại phải giữ lại? Đám khốn kiếp này phải giết sạch, nghiền xương thành cho mới hả giận. Trịnh Hữu Lực lúng túng, hắn không dám cãi lời Uyển Uyển. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, Uyển Uyển, đừng vô lễ. Uyển Uyển bĩu môi, không nói gì nữa. Lâm Bảo Bảo bước tới, nhìn những xác chết xếp thành hàng, cúi xuống lật tấm vải đen che mặt một tên. Hữu Lực, cho người đưa A Tam ra nhận diện. Hai binh sĩ nhanh chóng khiêng A Tam ra, hắn vẫn còn nằm trên giường. A Tam, ngươi có nhận ra những người này không? Lâm Bảo Bảo hỏi. A Tam nhìn những xác chết la liệt, kinh hãi. Khi nhìn thấy khuôn mặt dưới tấm vải đen, hắn nói, nhận ra, hắn là thuộc hạ của Bát gia. Tốt lắm, đưa hắn về nghỉ ngơi. Hai binh sĩ định khiêng A Tam đi thì hắn vội vàng nói, thập tứ gia, lần này Bát gia phái thuộc hạ đến, chắc chắn là muốn liều mạng với ngài phải cẩn thận. Lâm Bảo Bảo cười nhạt, yên tâm, ta sẽ không cho hắn cơ hội. Đám thực hạ này chỉ là lũ tôm tép nhãi nhép. Dưới trướng Bát gia còn một tên rất lợi hại tên là Tô Duệ, là người trong giang hồ, thập tứ gia chớ nên coi thường. Giang hồ, đây là lần đầu tiên Lâm Bảo Bảo nghe thấy từ này kể từ khi đến thế giới này. Hắn nhìn sang Uyển Uyển, nàng từng tiếp xúc với người trong giang hồ chưa? Uyển Uyển cười, đương nhiên rồi, kẻ giang hồ tuy có chút bản lĩnh, nhưng trình độ cũng khác nhau. Gặp cao thủ thật sự thì ta cũng không phải đối thủ, nhưng những kẻ yếu thì chỉ là đám ô hợp, thậm chí bọn cướp mà tướng công từng gặp cũng được coi là người giang hồ. Lâm Bảo Bảo bừng tỉnh đại ngộ, hóa ra giang hồ không phải là một thế lực hay cá nhân cụ thể nào, giang hồ là nơi trọng tình nghĩa, có luật lệ riêng, khác hẳn với quan trường xảo trá. Lúc này, Trịnh Hữu Lực lên tiếng, Lâm công tử, còn một tên sống sót. Lâm Bảo Bảo bước tới chỗ tên bị thương nằm thoi thóp trên mặt đất, toàn thân bê bết máu. Là Bát ca phái ngươi đến sao? Tên bị thương từ từ mở mắt, vẻ mặt yếu ớt nhưng vẫn nhận ra Lâm Bảo Bảo. Ngươi Lâm Bảo Bảo chủ nhân nhất định sẽ không tha cho ngươi. Hắn nói một câu hoàn chỉnh cũng khó khăn, nhưng vừa mở miệng đã nguyền rủa Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo mỉa mai, Bát ca quả nhiên lợi hại, dạy dỗ thuộc hạ trung thành đến vậy, khiến ta cũng phải ghen tị. Trịnh Hữu Lực cười gượng gạo, thuộc hạ nhất định trung thành với công tử. Thôi, ngươi không cần phải thể hiện, ta tin ngươi. Lâm Bảo Bảo nhìn tên bị thương, hỏi, câu hỏi cuối cùng, nói cho ta biết, ta sẽ cho ngươi được giải thoát. Thế nào? Tên bị thương gật đầu, hắn biết vết thương của mình quá nặng, chắc chắn không sống nổi, chết đi cũng là một sự giải thoát. Bát ca hắn đang ở Ngư Thành. Nói xong, tên bị thương tắt thở, mọi người im lặng chờ đợi mệnh lệnh tiếp theo. Sau trận chiến này, cả Trịnh Hữu Lực và đội tư quân đều coi Lâm Bảo Bảo như thánh nhân, nếu không nhờ hắn chuẩn bị trước và trang bị súng ống tre, đêm nay chắc chắn sẽ là một trận huyết chiến. Họ đã quen sống cuộc đời đao kiếm, cảm nhận được thực lực của hơn 20 tên áo đen rất mạnh, nếu không có súng ống tre, đêm nay họ chắc chắn sẽ tổn thất nặng nề. Thấy mọi người im lặng, Uyển Uyển lên tiếng, tướng công, hay là để thiếp dẫn người đánh thẳng vào Đào Nguyên trấn, lần này tiêu diệt nhiều thuộc hạ của Lâm Hiên như vậy, có lẽ sẽ thành công. Mắt Trịnh Hữu Lực và đội tư quân sáng lên, ai mà chẳng thích trận chiến dễ dàng như thế này, lại còn được lập công. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, chưa phải lúc. Uyển Uyển nhíu mày, tướng công, chàng lại động lòng Trắc Ẩn sao? Trắc Ẩn gì chứ, ta trông giống người nhân từ nương tay sao? Vậy sao chàng không đồng ý? Bây giờ ra tay có thể diệt được Đào Nguyên trấn, nhưng cũng sẽ bị phủ Ngư Thành để ý, không có lợi về lâu dài. Lâm Bảo Bảo biết rõ, ban ngày hắn vừa mới dằn mặt Khâu Quang Nhật, nếu bây giờ lại thể hiện sức mạnh quá lớn, chắc chắn sẽ khiến hắn nghi ngờ. Nếu dọa Khâu Quang Nhật đến mức không dám hợp tác, mà lại báo cáo tình hình của hắn lên cấp trên thì hỏng bét. Hắn không thể thiển cận như Uyển Uyển và Trịnh Hữu Lực, là người lãnh đạo, hắn phải nhìn xa trông rộng, phải đặt mình vào vị trí của Khâu Quang Nhật để suy xét vấn đề. Chỉ có như vậy mới nắm bắt được đúng thời cơ. Hừ, tướng công cái gì cũng tốt, chỉ là quá thận trọng. Uyển Uyển dậm chân, bực bội,
Nàng cho rằng đánh thẳng vào Đào Nguyên trấn, chiếm đoạt tài nguyên của chúng là chuyện tốt, tại sao Lâm Bảo Bảo lại không đồng ý? Lúc này, Trịnh Hữu Lực cũng lên tiếng, "Công tử, Tam phu nhân nói cũng có lý, chúng ta cần một chiến thắng để tạo thanh thế, chỉ cần có danh tiếng, đội tư quân của chúng ta chắc chắn sẽ mở rộng được quy mô." Lâm Bảo Bảo cười khổ, "Mọi chuyện không đơn giản như các ngươi nghĩ, như vậy đi, Hữu Lực, ngươi cử 2 tên lính lanh lợi đi giám sát Đào Nguyên trấn, đặc biệt là Lâm Hiên và những người xung quanh hắn, nhất cử nhất động của chúng đều không được bỏ qua." "Tuân mệnh." Trịnh Hữu Lực chắp tay, xoay người đi sắp xếp. Lâm Bảo Bảo quay sang lão thôn trưởng, "Trời đã khuya, lão hãy về nghỉ ngơi đi." Lão thôn trưởng gật đầu ra về. Ông đã nhìn ra, Lâm công tử này đúng là người làm việc lớn, nghĩ đến tương lai tươi sáng của Ngưu Bối thôn. Khóe miệng ông nở một nụ cười. Lâm Bảo Bảo khoác vai Uyển Quyền trở về nhà. Trên đường đi, nàng vẫn còn hờn dỗi. Lâm Bảo Bảo dỗ dành mãi mà nàng vẫn chưa vui. Hắn cũng hiểu, Uyển Uyển từng là chiến binh mãn tộc, ưa thích những trận chiến khốc liệt, thẳng tay chém giết hàng trăm dặm cũng không chớp mắt. Về đến nhà, Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh đang trò chuyện, thấy hai người trở về, họ liền đứng dậy đón. "Tình hình thế nào?" Vãn Thanh hỏi. "Hừ, Bát ca đúng là không nhịn được, hơn 20 tên thuộc hạ hắn phái đến đã bị tiêu diệt toàn bộ." Lâm Bảo Bảo đáp. Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt thở phào nhẹ nhõm. "Vậy thì tốt, tên Bát ca này thật nham hiểm, nửa đêm lại dám đến tập kích." Lúc này, Uyển Uyển lên tiếng. "Vãn Thanh tỷ tỷ, tỷ xem, bọn chúng muốn giết chúng ta, lần này chúng ta chiếm ưu thế, muội muốn tướng công xuất binh đánh thẳng vào Đào Nguyên trấn, tiêu diệt Lâm Hiên và đám thuộc hạ." Nhưng chàng nhất quyết không đồng ý, "Thật tức chết muội mà." Nói rồi nàng ngồi phịch xuống ghế, tay chống cằm, vẻ mặt hờn dỗi trông cũng thật đáng yêu. Lâm Bảo Bảo nhìn Vãn Thanh, cười khổ. "Vãn Thanh, nàng nói xem, ta có nên xuất binh không?" Vãn Thanh lắc đầu, "Không nên, tướng công vừa mới kết giao với Khâu đại nhân, bây giờ mà vội vàng xuất binh sẽ lộ thực lực, khiến hắn đề phòng, lỡ như Khâu đại nhân không chịu nổi áp lực, báo cáo tình hình của chúng ta lên Lâm gia thì hỏng bét." Vẫn là nhị phu nhân hiểu ta." Lâm Bảo Bảo hài lòng với câu trả lời của Vãn Thanh. Hắn cho rằng Vãn Thanh từng là mưu sĩ trong quốc sự viện, nếu không có chút tầm nhìn chiến lược thì thật uổng phí danh tiếng. Nghe được nguyên nhân cụ thể, Uyển Uyển mới gật đầu. "Được rồi, các người nói đúng, dù sao muội cũng không hiểu, nhưng tướng công, sao chàng không nói rõ nguyên nhân ngay từ đầu, làm muội mất mặt." Lâm Bảo Bảo cười, "Trước mặt nhiều người như vậy, sao ta giải thích được? Sau này nhớ kỹ, Trịnh Hữu Lực và đội tư quân là binh sĩ, có những chuyện không thể nói rõ, không phải ta muốn giấu giếm, mà đội tư quân chỉ cần trung thành, bất kể ta đưa ra quyết định gì, họ đều phải phục tùng vô điều kiện, kể cả là phải hy sinh. Vì vậy, sau này đừng phản bác ta trước mặt mọi người, hiểu chưa?" "Đồ ngốc." Hắn cũng chẳng muốn giận nàng làm gì, Uyển Uyển chỉ là tính tình trẻ con, lo lắng cũng là vì muốn tốt cho hắn. Vãn Thanh hỏi, "Tướng công, dù chúng ta tạm thời nhẫn nhịn, nhưng sau này phải đối phó với Lâm Hiên thế nào? Lần này hắn thiệt hại nặng nề như vậy, dù chúng ta có giữ kín thì tin tức cũng sẽ đến tai Khâu Quang Nhật." Lâm Bảo Bảo gật đầu, "Không sao, chỉ cần họ không tận mắt chứng kiến sức mạnh của đội tư quân thì không cần lo lắng. À, ta có một nhiệm vụ cho ba nàng." Ba nàng vợ lập tức hứng thú, "Từ ngày mai, các nàng hãy giúp ta thu thập tất cả những thứ có mùi thơm trong làng, hoa cỏ cây cối gì cũng được, càng nhiều càng tốt." Ba nàng mắt sáng rực. Ngũ Nguyệt mừng rỡ, "Tướng công, chàng định làm nước hoa mùi khác cho chúng ta sao?" "Làm nước hoa thì đúng, nhưng không phải cho các nàng, không cho chúng ta thì cho ai?" Vãn Thanh trợn mắt, "Chàng có người phụ nữ khác bên ngoài sao?" Uyển Uyển túm lấy cổ áo Lâm Bảo Bảo, bản tính nóng nảy lại trỗi dậy. Lâm Bảo Bảo búng nhẹ lên trán nàng, "Nói bậy bạ gì vậy, ta làm nước hoa để hối lộ đám quan lại Ngư Thành." Uyển Uyển ngơ ngác. Vãn Thanh hiểu ra, "Tướng công, chàng có phải hơi nóng vội không?" Nàng cho rằng Lâm Bảo Bảo ít nhất phải tạo dựng được chút danh tiếng mới có cơ hội tiếp cận đám quyền quý Ngư Thành. Nàng từng sống trong giới đó, biết rõ bọn họ rất thực dụng, có năng lực thì chúng sẽ nâng niu như tổ tông, còn nếu thân phận thấp kém thì đến con chó chúng nuôi cũng khinh thường. Ta hiểu ý nàng, chẳng qua là vấn đề danh tiếng thôi. Tin ta đi, ngày mai cả Ngư Thành, thậm chí các vùng lân cận, đều sẽ biết chuyện đêm nay. Đợi thời cơ thích hợp, ta sẽ tặng nước hoa cho bọn họ." Vãn Thanh gật đầu, kế hoạch của tướng công thật chu toàn. Thiếp cũng mong chờ đến ngày đó. Đến lúc tặng nước hoa, chàng cho thiếp đi Ngư Thành cùng nhé. Lâm Bảo Bảo biết rõ, trường hợp này cần đến Vãn Thanh, chỉ có nàng mới đủ tư cách xuất hiện bên cạnh hắn. Vãn Thanh mừng rỡ. Uyển Uyển nhìn hắn với ánh mắt đáng thương, bĩu môi, "Vậy còn muội và Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, hai nàng cũng đừng tị nạnh, ta đã nói rồi, ba người các nàng phân công rõ ràng, ta sẽ không bỏ bê ai cả." Ngũ Nguyệt mỉm cười, "Tướng công lo xa rồi, dù thế nào, thiếp cũng sẽ luôn ủng hộ chàng." Thấy Ngũ Nguyệt đã nói vậy, Uyển Uyển cũng đành gật đầu. Sáng sớm hôm sau, Khâu Dịch vẫn còn đang ngủ say trong Hồng Xuân viện, bên cạnh là một cô gái xinh đẹp. Đột nhiên,
có tiếng gõ cửa dồn dập, cốc cốc cốc. Khâu Dịch vốn cảnh giác, nghe thấy tiếng động liền bật dậy, theo phản xạ với tay lấy đao bên giường. Cô gái xinh đẹp giật mình, co rúm vào góc giường. Khâu Dịch bình tĩnh lại, ai đó? Đại công tử, thuộc hạ có việc bẩm báo. Khâu Dịch thở phào, vào đi. Đêm qua hắn uống khá nhiều rượu, đầu đau như búa bổ. Cửa phòng mở ra, hai tên thuộc hạ mặc quan phục bước vào, thấy Khâu Dịch và cô gái khỏa thân trên giường. Hai tên thuộc hạ lúng túng, Khâu Dịch thấy chúng im lặng, liền phẩy tay với cô gái, không có việc của cô, ra ngoài đi. Cô gái vội vàng ôm quần áo chạy ra ngoài, bị hai tên thuộc hạ liếc nhìn, không còn người ngoài. Khâu Dịch vừa xoa trán vừa hỏi, đêm qua hành động bên Lâm Hiên thế nào? Ngưu Bối thôn bị tiêu diệt. Hai tên thuộc hạ nhìn nhau, nhỏ giọng, đại công tử đừng giận. Hơn 20 tên thuộc hạ do Lâm Hiên phái đi đã toàn bộ tử trận. Hình như Lâm Hiên sợ đại công tử trách tội nên đã trốn về Đào Nguyên trấn rồi. Khâu Dịch ngẩng phát đầu, kinh ngạc, hơn 20 tên thuộc hạ đều bị giết. Lâm Hiên nuôi toàn lũ vô dụng sao? Một tên thuộc hạ cười khổ, đại công tử, bất kể thuộc hạ của Lâm Hiên mạnh yếu ra sao, thì thực lực của Ngưu Bối thôn cũng quá mạnh, chỉ là một ngôi làng nghèo nàn, vậy mà lại có thể tiêu diệt toàn bộ đám thuộc hạ được huấn luyện kỹ càng. Thật khó tin. Đúng vậy, đại công tử, cẩn thận vẫn hơn. Tên Lâm Bảo Bảo này không dễ đối phó, chúng ta tốt nhất đừng trở mặt với hắn. Hơn nữa, lần này là chúng ta tự ý hành động, nếu làm lớn chuyện, không dẹp được thì khó mà ăn nói với lão gia. Hai người này là mưu sĩ của Khâu Dịch, mọi hành động của hắn đều chịu ảnh hưởng của chúng. Mục đích duy nhất của hai người là chờ đến khi Khâu Dịch kế nhiệm phủ Ngư Thành, chúng cũng sẽ được thơm lây. Bản thân Khâu Dịch cũng rất xuất sắc, nên được hai người hết mực tôn trọng. Khâu Dịch gật đầu, đứng dậy mặc quần áo. Hai tên mưu sĩ lập tức quay mặt đi. Hai người lui ra được rồi, về xem phản ứng của cha ta thế nào. Khâu Dịch đau đầu, không muốn về phủ ngay. Một tên mưu sĩ nói, đại công tử, ngài vẫn nên về đi. Lão gia đã biết chuyện rồi, đang nổi trận lôi đình trong phủ. Nếu biết ngài lại đến kỹ viện, còn ngủ lại qua đêm, chắc chắn sẽ phạt ngài. Cha ta đã biết rồi sao? Khâu Dịch giật mình, vội vàng mặc quần áo. Sau đó, ba người rời khỏi Hồng Xuân Viện, thẳng tiến về phủ Ngư Thành. Choang, trong đại sảnh phủ Ngư Thành, Khâu Quang Nhật đập vỡ chén trà xuống đất. Tên vô dụng, ta bảo ngươi điều tra vụ việc ở Ngưu Bối thôn, vậy mà không thu hoạch được gì cả. Ta nuôi ngươi để làm gì? Một tên thuộc hạ run rẩy, quỳ sụp xuống đất, đại nhân tha mạng, không phải thuộc hạ bất tài, mà hiện trường ở Ngưu Bối thôn đã bị dọn dẹp sạch sẽ. Thuộc hạ đã hỏi thăm dân làng, họ nói đêm qua đã ngủ sớm, không biết chuyện gì xảy ra. Các quan lại khác đều cúi đầu, trong lòng lo lắng, không ai muốn chọc giận Khâu Quang Nhật lúc này, nhưng đồng thời, họ cũng thầm khâm phục vị tân lãnh chúa của Ngưu Bối thôn. Hắn có thể lặng lẽ tiêu diệt hơn 20 tên sát thủ mà không kinh động đến phủ Ngư Thành, quả thật không phải người tầm thường. Tên thuộc hạ vẫn quỳ trên mặt đất, chắp tay nói, đại nhân, nếu không phải có dân làng gần đó nghe thấy tiếng nổ lớn, e rằng chuyện này sẽ không ai biết. Tên Lâm Bảo Bảo đó quả thật lợi hại. Các quan lại xì xào bàn tán. Cái tên Lâm Bảo Bảo đối với họ vừa xa lạ vừa quen thuộc. Xa lạ vì hắn đến từ cái xó Ngưu Bối thôn, quen thuộc vì hắn đã từng cướp con mồi của Khâu Quang Nhật, lại là con cháu của Lâm gia bị đày đi xa. Đáng lẽ ra một lãnh chúa nhỏ nhoi như hắn không thể sánh bằng Lâm Hiên, vậy mà lần này lại làm ra chuyện động trời như vậy, khiến ai nấy đều phải khâm phục. Đám quan lại này chẳng có bản lĩnh gì, chỉ giỏi su nịnh. Hơn nữa, lần trước Lâm Bảo Bảo cướp con mồi của Khâu Quang Nhật mà không bị phạt, ngược lại còn trở thành khách quý của hắn. Họ đều có cách riêng để nắm bắt tin tức. Theo như họ biết, lần này Khâu Quang Nhật tức giận chỉ vì có sát thủ dám làm loạn ngay dưới mắt mình, khiến hắn mất mặt, còn màn thể hiện của Lâm Bảo Bảo lại khiến hắn rất hài lòng. Quả nhiên, nghe thuộc hạ nói vậy, sắc mặt Khâu Quang Nhật dịu đi. Thôi được, ngươi đứng dậy đi, ta luôn thương dân như con. Lần này gây ra ảnh hưởng lớn như vậy, các ngươi đều có trách nhiệm. Từ hôm nay, tất cả phải cẩn thận hơn. Nếu phát hiện kẻ khả nghi, lập tức bắt giữ. Vâng, đại nhân, mọi người đồng thanh đáp. Lúc này, một tên trung niên đội mũ quả dưa đen từ hậu đường bước ra, ghé tai Khâu Quang Nhật. Đại nhân, đại công tử đã về. Ừ, ta biết rồi. Khâu Quang Nhật quay sang mọi người, truyền lệnh xuống, thưởng cho Ngưu Bối thôn 200 lượng bạc và 10 bao gạo. Nói xong, hắn xoay người rời đi. Hắn làm vậy rõ ràng là muốn lấy lòng Lâm Bảo Bảo. Mấy năm gần đây, hắn bị bọn cướp quấy nhiễu đến đau đầu, lại bị cấp trên gây áp lực phải dẹp loạn. Nay phát hiện ra nhân tài như Lâm Bảo Bảo, hắn tất nhiên phải lôi kéo. Hơn nữa, lần trước gặp mặt, Lâm Bảo Bảo đã thể hiện rõ ý muốn lấy lòng hắn. Khâu Quang Nhật mà không tỏ ra thân thiện thì mới là lạ. Các quan lại đều là cáo già, nghe Khâu Quang Nhật nói vậy, liền biết Lâm Bảo Bảo sắp được trọng dụng. Ai nấy đều bắt đầu tính toán. Khâu Quang Nhật trở lại phòng khách hậu đường, thấy con trai đang ngồi nhàn nhã uống trà, phía sau có một nha hoàn xinh đẹp đang xoa bóp vai. Hừ, đêm qua ngươi lại đi đâu lêu lổng rồi? Khâu Dịch giật mình, vội vàng đứng dậy. Cha,
đêm qua con ở Ti Thành phòng, cùng bàn bạc công việc với Diệp thống lĩnh suốt đêm. Vừa nghe nói cha muốn gặp, con liền vội vàng trở về. Hắn nói dối mà mặt không biến sắc. Khâu Quang Nhật dịu giọng, ngồi xuống ghế chủ tọa. Chuyện đêm qua ở Ngưu Bối thôn, ngươi có biết không? Khâu Dịch giật mình, gật đầu, con nghe nói rồi. Ngươi nghĩ sao? Cha, tên Lâm Bảo Bảo đó chỉ dựa vào Ngưu Bối thôn mà có thể một mình chống lại đám sát thủ được huấn luyện bài bản. Thật sự rất lợi hại, nhưng người như vậy ở ngay dưới mắt chúng ta, có phải quá nguy hiểm không? Hay là chúng ta báo cáo tình hình lên Lâm gia? Bốp, Khâu Quang Nhật đập mạnh chén trà xuống bàn. Nói bậy. Khâu Dịch giật mình, cười khổ, cha, con cũng vì cha mà nghĩ thôi. Tên Lâm Bảo Bảo đó lần trước đã không coi chúng ta ra gì, sau này nếu hắn làm càn thì sao? Ngươi thật sự nghĩ vậy sao? Khâu Quang Nhật nheo mắt, tuy hắn tham lam nhưng lại rất tinh danh, trong lòng hắn luôn có một cán cân, nếu Lâm Bảo Bảo trở thành mối đe dọa cho hắn, không cần ai nói, hắn cũng sẽ lập tức hành động. Phải hừ, đừng tưởng ta không biết ngươi muốn trả thù tên Lâm Bảo Bảo đó vì hắn đã từng đe dọa ngươi, con không giấu được cha đâu. Đúng là cha nào con ấy. Khâu Quang Nhật nhìn thấu suy nghĩ của con trai. Cha, người oan cho con. Khâu Dịch kêu oan. Oan ức cái gì? Những trò mèo mà ngươi đang làm, cha ngươi ngày xưa chơi chán rồi. Đừng tưởng ta không biết ngươi cấu kết với Lâm Hiên. Những chuyện này ta có thể làm ngơ, nhưng ta cảnh cáo ngươi, tốt nhất đừng chọc vào Lâm Bảo Bảo. Lời nói của Khâu Quang Nhật khiến mặt Khâu Dịch tái mét. Cha, con mới là con trai của cha, tại sao cha lại đối xử tốt với Lâm Bảo Bảo như vậy? Khâu Dịch bất mãn. Khâu Quang Nhật đứng dậy, đi quanh hắn một vòng. Ngươi là con trai ta thì đúng, nhưng đừng làm chuyện sai trái. Còn về Lâm Bảo Bảo, ta đã nhìn thấy và ghi nhớ màn thể hiện của hắn. Hắn còn có ích cho ta. Nếu ngươi phá hỏng chuyện của ta, dù ngươi là con trai ta cũng sẽ nghiêm trị. Nói đến nước này, Khâu Dịch chỉ đành gật đầu đồng ý. Trong lòng vô cùng khó chịu, mặc dù Khâu Quang Nhật nghi ngờ con trai giở trò, nhưng cũng không định truy cứu. Thôi được, ngươi lui xuống đi. Khâu Dịch vội vàng hành lễ rồi lui ra. Khi không còn ai, tên trung niên râu quai nón bước đến, nói nhỏ, lão gia, đã điều tra rõ ràng, là do tên tiểu tử đó phái người đến. Khâu Quang Nhật là phủ doãn Ngư Thành, thế lực của hắn trải rộng khắp nơi, chỗ nào có người, chỗ đó có tai mắt của hắn. Đúng vậy, đêm qua đại công tử đã ra lệnh cho Lâm Hiên làm. Khâu Quang Nhật ngồi xuống ghế, tên sư gia vội vàng rót trà. Tên Lâm Hiên này thật độc ác, ngay cả em trai mình cũng ra tay. Khâu Quang Nhật nhìn ra cửa, lẩm bẩm, lão gia, có cần phái người đi cảnh cáo Lâm Hiên không? Không cần, ta muốn xem Lâm Bảo Bảo sẽ trả thù thế nào. Khâu Quang Nhật đã sớm nhìn ra Lâm Bảo Bảo không phải loại người chịu thiệt, lần này tuy tiêu diệt được nhiều sát thủ, nhưng hắn cũng là người bị hại, nếu không trả thù thì mới là lạ. Ở Ngưu Bối thôn, gia đình Lâm Bảo Bảo dậy từ sớm, hắn vào xưởng làm việc, chế tạo thêm súng ống tre dự trữ, đồng thời chuẩn bị nguyên liệu làm nước hoa. Ba nàng vợ thì đã ra ngoài hái hoa, cũng coi như cho ba nàng nghỉ ngơi, đi dạo chơi một chút. Lúc này, có tiếng gõ cửa, Lâm Bảo Bảo đành ra mở cửa. Ai đó? Lâm công tử, là thuộc hạ. Trịnh Hữu Lực. Lâm Bảo Bảo mở cửa, thấy hắn mặt mày ủ rũ, liền cười hỏi, sao vậy? Mặt mày như đưa đám thế. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo quay vào nhà. Trịnh Hữu Lực vội vàng đuổi theo, xin công tử trách phạt. Lâm Bảo Bảo quay lại, chuyện gì vậy? Hai tên thuộc hạ mà đêm qua thuộc hạ phái đi đào nguyên trấn do thám đã chết, thi thể đã được đưa về. Lâm Bảo Bảo nhớn mày, ngươi trang bị súng cho bọn họ à? Không ạ, bọn họ chỉ đi do thám, không phải đi đánh nhau. Chuyện này thuộc hạ hiểu rõ. Lâm Bảo Bảo sắc mặt dịu lại, vậy thì tốt, là Bát Ca ta ra tay sao? Vâng, công tử, xem ra đào nguyên trấn cũng có chút thực lực. Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng vậy, Bát Ca ta từ khi còn ở Lâm gia đã luôn nuôi chí lớn, bồi dưỡng nhân tài, chính là để dùng đến lúc này. Vậy còn có cần phái người đi do thám nữa không? Không cần, chuyện này tạm thời chưa có kết quả. Chúng ta giết 20 mấy tên của chúng giết 2 tên của ta. Chúng ta vẫn có lời, nhưng chúng có thể sẽ tiếp tục trả thù. Vì vậy, từ hôm nay trở đi, ngươi phải cẩn thận hơn. Ta chỉ có một yêu cầu, đó là tuyệt đối không được để kẻ địch xâm nhập vào Ngưu Bối thôn. Nếu không, tự gánh lấy hậu quả. Thuộc hạ tuân mệnh. Trịnh Hữu Lực định quay đi thì chợt nhớ ra điều gì đó. Thuộc hạ vừa thấy 3 vị phu nhân đang dạo chơi ngoài làng, có cần phái vài tên lính đi bảo vệ không? Lâm Bảo Bảo liếc xéo hắn, lo chuyện của ngươi đi, đừng xen vào việc khác. Trịnh Hữu Lực bị dội một gáo nước lạnh, vội vàng rời đi. Lâm Bảo Bảo vừa định đóng cửa thì lại có tiếng gọi, Lâm công tử, có người đến. Lão thôn trưởng từ xa đã ý ới gọi, khiến những người đang làm việc cũng tò mò ngó ra. Lâm Bảo Bảo mở cửa hỏi, ai đến vậy? Lão đừng kích động thế, là người của quan phủ, nói là đến tặng thưởng cho Lâm công tử. Nghe nói có thưởng, dân làng ùa ra, ngay cả Trịnh Hữu Lực cũng chạy đến. Khóe miệng Lâm Bảo Bảo nhếch lên, hắn đoán chắc là phủ Ngư Thành sau khi nghe tin đã cố tình làm ra vẻ này. Đi, xem sao.
Lâm Bảo Bảo dẫn đầu đi ra, mọi người theo sau. Lão thôn trưởng ngăn cản dân làng. Các ngươi đi làm gì? Về làm việc đi. Lão thôn trưởng, cho chúng con đi xem náo nhiệt với. Dân làng ngày thường thích tụ tập nói chuyện phiếm, nay ngày nào cũng bận rộn chuẩn bị nguyên liệu làm thuốc nổ. Ai cũng bức bối khó chịu, không được, vừa mới sống được mấy ngày yên ổn mà đã làm loạn. Nghe lão thôn trưởng nói vậy, mọi người đành ngậm ngùi quay về. Lâm Bảo Bảo và Trịnh Hữu Lực đã ra đến cổng làng. Ba nàng vợ cũng đã chờ sẵn ở đó. Một đội quan binh khoảng 30 người xếp hàng ngay ngắn. Phía trước là một chiếc kiệu đỏ, trên lưng ngựa trắng là một tên béo mặt trắng, cười nheo mắt, ánh mắt cứ dán vào ba nàng vợ xinh đẹp của Lâm Bảo Bảo. Nhưng khi thấy hắn bước đến, gã vội vàng nghiêm chỉnh lại, ho khan một tiếng, công tử chính là Lâm Bảo Bảo, chính là tại hạ, không biết quan gia là, bản quan là Mã Kế, tổng quản nội vụ phủ Ngư Thành. Nghe nói đêm qua công tử có công diệt trừ bọn cướp, bảo vệ an toàn cho dân làng Ngưu Bối thôn, đặc biệt thưởng cho công tử 200 lượng bạc và 10 bao gạo. Lão thôn trưởng và Trịnh Hữu Lực đều ngạc nhiên, họ không ngờ lại được thưởng. Ba nàng vợ thì ngoài mặt tươi cười, trong lòng lại đang mắng phủ Ngư Thành keo kiệt. Lâm Bảo Bảo đã tặng 200 lượng, giờ lại được trả lại y nguyên. 10 bao gạo nhìn thì có vẻ nhiều, nhưng Ngưu Bối thôn có hơn 500 nhân khẩu, chả thấm vào đâu. Lâm Bảo Bảo vội vàng hành lễ, đa tạ phủ Doãn đại nhân. Hắn hiểu rõ, Khâu Quang Nhật làm vậy là để đáp lễ lần hắn tặng lông ngỗng, trả lại 200 lượng, ý là nói với hắn quân tử chi giao đạm nhược thủy, còn 10 bao gạo cũng là Khâu Quang Nhật tặng riêng cho hắn. Với địa vị của Khâu Quang Nhật, hắn sẽ không quan tâm đến đời sống của dân làng. Kết hợp hai món quà này, Lâm Bảo Bảo biết Khâu Quang Nhật muốn kết thân với hắn. Mã tổng quản, mời vào nhà nghỉ chân. Từ Ngư Thành đến Ngưu Bối thôn cũng hơn 500 dặm đường. Mã Kế đã nghe nói về Lâm Bảo Bảo, lại biết Khâu Quang Nhật muốn kết giao với hắn, nào dám nhận sự tiếp đón này, gã vội vàng từ chối, không cần đâu, Lâm công tử bận nhiều việc, chắc còn nhiều chuyện phải làm, hạ quan không làm phiền nữa. À, có một lời phủ Doãn đại nhân nhắn nhủ. Lâm Bảo Bảo hiểu ý, thời khắc quan trọng đã đến. Xin Mã tổng quản cứ nói, phủ Doãn đại nhân nói công tử ái dân như con, có công trấn giữ Ngưu Bối thôn, nên ngày mai muốn mời công tử đến phủ, đặc biệt mở tiệc chúc mừng. Lâm Bảo Bảo trong lòng mừng thầm, nhưng vẫn giả vờ từ chối. Tại hạ chỉ là lãnh chúa Ngưu Bối thôn, bảo vệ dân làng là bổn phận, không dám nhận sự khen thưởng của đại nhân. Ôi, Lâm công tử đừng khiêm tốn nữa, đừng làm khó hạ quan, nếu không hạ quan khó mà báo cáo. Mã Kế thầm mắng Lâm Bảo Bảo giả tạo, nhưng ngoài mặt vẫn cười tươi rói. Chỉ nghe vài câu nói của Lâm Bảo Bảo, gã đã nhận ra vị công tử bị đầy đến này không hề tầm thường, vừa có văn võ song toàn, lại biết cách làm việc, e rằng sau này sẽ được lão gia sủng ái. Lâm Bảo Bảo giả vờ suy nghĩ một hồi rồi mới đồng ý. Vậy được, nếu phủ Doãn đại nhân đã có lòng, tại hạ xin tuân lệnh. Nói rồi, hắn lại hành lễ. Mã Kế gật đầu, quay ngựa rời đi. Đám quan binh theo sau, chỉ còn lại chiếc kiệu đỏ chứa 10 bao gạo và 200 lượng bạc. Ba nàng vợ lập tức chạy đến, Tuyển Tuyển cười nói, tướng công quả nhiên liệu sự như thần. Khâu Quang Nhật thật sự phái người đến. Vãn Thanh cũng khen, đúng vậy, nhưng lão già đó thật keo kiệt, dùng bạc của chúng ta để làm phần thưởng, còn 10 bao gạo thì không đủ chia cho cả làng. Lâm Bảo Bảo thở dài, đừng có tham lam, các nàng đã bao giờ thấy phủ Doãn Ngư Thành tặng quà cho ai chưa? Mọi người nhìn nhau, đúng là lần đầu tiên gặp chuyện này. Lâm Bảo Bảo quay sang lão thôn trưởng, lão thôn trưởng, 10 bao gạo này, phiền lão phân phát cho dân làng. Đừng, Lâm công tử đã làm nhiều việc cho Ngưu Bối thôn như vậy, 10 bao gạo này ngài cứ giữ mà dùng, nhà nào bây giờ cũng có lương thực dự trữ, không thiếu chút này đâu. Lão thôn trưởng cũng rất biết điều, họ sống tốt là nhờ Lâm Bảo Bảo, không báo đáp được thì cũng phải nói vài câu hay. Nhưng với Lâm Bảo Bảo, Ngưu Bối thôn đang làm việc cho hắn, sản xuất thuốc nổ đen với số lượng lớn, thứ này sau này chắc chắn sẽ có tác dụng lớn, chỉ là lão thôn trưởng tầm nhìn hạn hẹp, không nhận ra được điều đó. Lâm Bảo Bảo bất đắc dĩ, quay sang Trịnh Hữu Lực, vậy thì cất 10 bao gạo này vào hầm, làm lương thực dự trữ, là người đứng đầu Ngưu Bối thôn, hắn phải có tầm nhìn xa, dự trữ lương thực cũng rất quan trọng, ai biết được tương lai sẽ ra sao, chuẩn bị trước thì yên tâm hơn. Trịnh Hữu Lực lập tức sai người khiêng gạo xuống hầm, một tên lính mang 200 lượng bạc đến, Lâm Bảo Bảo không nhận, nói với Trịnh Hữu Lực, ngươi lập tức đuổi theo Mã tổng quản, bằng mọi giá phải đưa 200 lượng bạc này cho hắn, nhớ đừng để ai nhìn thấy, đưa riêng cho hắn, nói là chút lòng thành của ta. Trịnh Hữu Lực vội vàng nhận bạc, lên ngựa đuổi theo. Tuyển Tuyển nhíu mày, tướng công, chàng tặng quà cho phủ Doãn thì thôi, sao còn phải lấy lòng tên tổng quản nội vụ đó làm gì? Tổng quản nội vụ Ngư Thành, chức quan cao nhất cũng chỉ là tòng ngũ phẩm, có gì ghê gớm đâu. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, Vãn Thanh, nàng giải thích cho nàng ấy đi. Vãn Thanh nói, ta muội chưa nghe câu Diêm Vương dễ gặp, tiểu quỷ khó lường sao? Tuyển Tuyển ngơ ngác, chưa nghe bao giờ, bọn ta người Mãn tộc không có nhiều mưu mẹo như vậy.
Người Đông Lục các ngươi thật gian xảo. Ngũ Nguyệt phì cười, nàng là người Đông Lục khá đơn giản, nhưng cũng hiểu đạo lý này. Uyển Uyển không phải là ngốc, chỉ là tính cách và môi trường sống khiến nàng không thích suy nghĩ về những chuyện này. Lâm Bảo Bảo nói, đừng coi thường tổng quản nội vụ, hắn phụ trách toàn bộ hậu cần của Ngư Thành. Sau này nếu có đánh dẹp hay liên quan đến vật tư, chắc chắn sẽ cần đến hắn. Mọi người mới vỡ lẽ. Vãn Thanh khen ngợi, tướng công thật xuất sắc. Lâm gia đầy chàng ra đây thật là uổng phí nhân tài. Lời này là nàng nói thật lòng. Sự xuất sắc của Lâm Bảo Bảo không phải ai cũng có thể đánh giá được. Hắn vừa có dũng có mưu, lại gan dạ, hơn nữa còn rất cẩn thận, có tầm nhìn chiến lược hơn người. Nếu cho hắn một sân khấu rộng lớn, chắc chắn hắn sẽ làm nên chuyện lớn. Nhưng điều khiến nàng kinh ngạc nhất là Lâm Bảo Bảo có khả năng tự tạo dựng sân khấu cho mình. Khả năng này, e rằng cả Đại Đoan cũng khó tìm được người thứ hai. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, ôm nàng vào lòng, nàng nói vậy, ta sẽ kiêu ngạo đấy. Vãn Thanh đỏ mặt, vội vàng thoát khỏi vòng tay hắn. Lâm Bảo Bảo chỉ trêu chọc nàng thôi. Ba nàng đi hái hoa, hái được nhiều không? Ngũ Nguyệt liền đưa ra mấy cái giỏ lớn đựng đầy hoa đủ màu sắc. Tướng công, hoa quanh Ngưu Bối thôn đã bị chúng ta hái hết rồi. Nơi này vẫn còn quá hoang sơ. Lâm Bảo Bảo gật đầu, về nhà thôi. Bốn người trở về nhà. Lâm Bảo Bảo liền lao vào xưởng. Ba nàng vợ thì đứng xem, tò mò muốn biết nước hoa thơm phức này được làm ra như thế nào. Chỉ là nước hoa thôi mà, hắn cũng không sợ bị họ học lỏm. Hơn nữa, nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng đối với họ cũng không phải chuyện dễ dàng. Dù sao Lâm Bảo Bảo cũng là người được giáo dục bài bản, còn ba nàng thì sinh ra trong thế giới lạc hậu, tư tưởng phong kiến, không thể hiểu được những gì hắn đang làm. Sau khi hoàn thành mọi công đoạn, Lâm Bảo Bảo ôm ba nàng vợ, nói, xong rồi, ngày mai là có thể dùng được. Ngũ Nguyệt đói rồi, chúng ta ăn cơm thôi. Ba nàng vợ nhìn hắn, mặt không chút biểu cảm. Lúc này, Lâm Bảo Bảo mới cảm thấy hạnh phúc. Ba nàng đã hòa thuận, hắn cuối cùng cũng được hưởng thụ cảm giác tả ủng hữu bão. Tuy không biết hoàng đế là cảm giác gì, nhưng có ba người vợ hết lòng yêu thương, Lâm Bảo Bảo coi như cũng bắt đầu hưởng phúc rồi. Bên này, Trịnh Hữu Lực phi ngựa như bay, chạy hơn trăm dặm mới đuổi kịp đội quan binh vừa nãy. Lúc này, bọn họ đang ngồi nghỉ mát dưới gốc cây. Tuy mặt trời sắp lặn nhưng vẫn còn rất nóng. Tên tổng quản nội vụ thì không sao, có thể tiết kiệm sức lực. Còn đám quan binh thì chạy suốt dọc đường từ Ngư Thành đến Ngưu Bối thôn hơn 500 dặm, đi về là 1000 dặm. Vội vàng chạy như vậy cũng chưa chắc kịp về trước khi trời tối. Trịnh Hữu Lực, để hoàn thành nhiệm vụ, không biết kiếm đâu ra mấy quả dưa hấu to tướng, hớt hải chạy đến. Một tên lính dựa vào gốc cây, vừa dùng mũ quạt vừa nhìn ra cánh đồng vàng óng, chửi rủa, mẹ kiếp, sao nóng thế này? Tên Lâm Bảo Bảo keo kiệt, không cho chúng ta nghỉ chân thì thôi, đến một ngụm nước cũng không cho uống. Một tên lính khác nói nhỏ, im đi, là Mã đại nhân không cho dừng lại. Đám quan binh chỉ biết thở dài. Đúng lúc này, từ xa vang lên tiếng vó ngựa, một tên lính ngẩng lên nhìn, thấy Trịnh Hữu Lực xách theo mấy quả dưa hấu, mắt hắn sáng rực, đại nhân, mau nhìn kìa, là tên thuộc hạ bên cạnh Lâm công tử. Mã Kế mới uể oải nhìn ra xa, khóe miệng nhếch lên, chẳng mấy chốc, Trịnh Hữu Lực đã đến nơi, nhanh nhẹn nhảy xuống ngựa, chào hỏi, bái kiến Mã đại nhân. Mã Kế gật đầu, ngươi là thuộc hạ của Lâm công tử, ta vừa gặp ngươi. Vâng, công tử nhà ta thấy các vị tướng quân vất vả đường xa, đặc biệt sai tiểu nhân mang dưa hấu đến cho mọi người giải khát. Đám quan binh mừng rỡ, Mã Kế khen ngợi, Lâm công tử thật có lòng, về cảm ơn hắn thay ta. Nói rồi, gã phẩy tay, mấy tên lính liền chạy đến nhận dưa hấu. Những tên lính khác đã không đợi được nữa, súng lại chia dưa hấu giải khát, không còn người ngoài. Trịnh Hữu Lực tiến lên, nhét 200 lượng bạc vào tay Mã Kế, nhỏ giọng nói, Mã đại nhân, công tử nhà ta nói, không thể để đại nhân đi một chuyến tay không. Số bạc này coi như chút lòng thành, xin đại nhân vui lòng nhận cho. Mã Kế ngẩn người, nhìn xuống số bạc rồi nhanh chóng cất vào trong ngực, cười nói, Lâm công tử khách sáo quá, hạ quan sao dám nhận. Ôi, Mã đại nhân đừng khách khí, công tử nhà ta nói, hiện tại ngài ấy đang làm lãnh chúa ở Ngưu Bối thôn, sau này còn mong đại nhân chiếu cố. Mã Kế gật đầu, được, được, Lâm công tử thật hào hiệp, hạ quan được kết giao với ngài ấy cũng là vinh hạnh. Rồi gã lại nói nhỏ, về nói với công tử nhà ngươi, sau này có việc gì cứ nói, miễn là ta làm được. Trịnh Hữu Lực mỉm cười gật đầu, trong lòng lại thầm mắng đám quan lại Ngư Thành từ trên xuống dưới không có tên nào tốt đẹp cả, nhưng hắn biết Lâm Bảo Bảo làm vậy chắc chắn có lý do, hắn chỉ biết làm theo mệnh lệnh. Tiểu nhân ghi nhớ lời Mã đại nhân, nhất định sẽ chuyển lời lại cho công tử. Tiểu nhân xin cáo từ. Nói rồi, Trịnh Hữu Lực lên ngựa rời đi. Là một võ phu, hắn ghét nhất loại quan lại giả tạo, tham lam này, nên vừa xong việc là hắn đi ngay. Mã Kế nhìn theo bóng hắn, lại sờ vào túi bạc trong ngực, mệt mỏi suốt dọc đường như tan biến hết. Trên đời này, chỉ có bạc mới khiến ai cũng thích. Đêm trôi qua, trời lại sáng. Lâm Bảo Bảo đến xưởng, nhìn những lọ nước hoa đã hoàn thành, trong lòng vui mừng.
Hắn lấy ra những lọ thủy tinh nhỏ đã chuẩn bị sẵn, rót nước hoa mạn đà la vào, rồi đặt vào những chiếc hộp bạc chạm khắc tinh xảo. Đã muốn bán nước hoa như một mặt hàng xa xỉ, tất nhiên phải có bao bì sang trọng. Những chiếc hộp bạc này là hắn đã chuẩn bị từ trước, chờ đến hôm nay mang đến Ngư Thành dự tiệc tặng quà. Đối với Lâm Bảo Bảo, những lọ nước hoa này chỉ là hàng dùng thử, chuẩn bị cho việc kinh doanh sau này. Sau đó, hắn lấy từ trong ngăn kéo ra một bản vẽ súng lục, trên đó vẽ chi tiết từng bộ phận nhỏ. Những bộ phận này nhìn thì không liên quan, nhưng ghép lại với nhau sẽ tạo thành một khẩu súng. Tuy trình độ thợ rèn ở thế giới này chưa đủ để chế tạo những bộ phận tinh xảo như vậy, nhưng dù chỉ làm được hình dáng đại khái, hắn cũng có thể tự gia công, hoàn thiện khẩu súng. Lâm Bảo Bảo đã suy nghĩ kỹ, khi súng lục được chế tạo, sẽ không thể dùng loại đạn thô sơ này nữa. Hơn nữa, súng lục cũng không thể dùng nòng tre. Hắn liền nghĩ đến Đào Nguyên Trấn. Qua lời A Tam, hắn biết Lâm Hiên đang nắm giữ một mỏ đồng. Ai cũng biết, đạn được làm từ đồng và sắt. Chỉ cần có đồng, hắn có thể chế tạo ra đạn đúng nghĩa. Càng nghĩ, Lâm Bảo Bảo càng phấn khích, khóe miệng nở nụ cười. Súng lục bằng sắt, độ chính xác, độ bền và tính an toàn đều sẽ được cải thiện đáng kể. Uy lực cũng sẽ tăng lên. Súng ống tre hiện tại giống như súng săn, chỉ dùng để bắn ở cự ly gần, bắn xa thì uy lực giảm, độ chính xác cũng bị ảnh hưởng lớn. Khi dùng súng ống tre, hắn cảm nhận rõ ràng đường đạn bị ảnh hưởng bởi tốc độ gió. Đó là do kỹ thuật chế tạo đạn còn quá thô sơ. Lúc này, ngoài cửa vang lên giọng nói của Vãn Thanh, "Tướng công, chúng ta khi nào xuất phát?" Lâm Bảo Bảo bừng tỉnh, vội vàng cuộn bản vẽ lại, cất vào trong ngực, rồi đi ra ngoài. Ba nàng vợ đang đứng ở cửa. Lâm Bảo Bảo gãi đầu, "Ngũ Nguyệt, Uyển Uyển, hai nàng dậy sớm vậy?" "Hừ, chàng yên tâm, muội sẽ không đi phá đám đâu. Muội và Ngũ Nguyệt tỷ tỷ đã bàn rồi, hôm nay sẽ tiếp tục đi hái hoa. Muội nhất định phải tìm được loại hoa có mùi hương mình thích nhất." Lâm Bảo Bảo vạch ba vạch đen trên đầu, nàng không phải thích đao kiếm sao? Sao tự dưng lại mê mấy thứ con gái thế này? Chàng nói vậy là sao? Muội vốn là con gái mà, ai quy định thích đao kiếm thì không được thích nước hoa. Muội muốn tìm một loại hoa độc nhất vô nhị, làm ra loại nước hoa riêng, để sau này chỉ cần ngửi thấy mùi hương là chàng biết muội đến. Uyển Uyển càng nói càng hào hứng, đôi mắt sáng long lanh. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, quay người bỏ đi. Nàng cứ tiếp tục mơ mộng đi. Vãn Thanh liền đuổi theo. Sau đó, Lâm Bảo Bảo cùng Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực cưỡi ngựa đi Ngư Thành. Trên đường đi, Vãn Thanh hỏi, "Tướng công, bữa tiệc hôm nay có phải là Hồng Môn Yến không? Thiếp thấy hơi bất an." Lâm Bảo Bảo cười nói, "Yên tâm đi, thứ nhất, Khâu Quang Nhật không dám. Thứ hai, tướng công nàng cũng không phải dạng vừa đâu." Nói rồi, hắn vén áo choàng, bên trong áo choàng treo lủng lẳng một dãy lựu đạn. Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực đều từng chứng kiến uy lực khủng khiếp của lựu đạn, không khỏi giật mình. Trịnh Hữu Lực cười khổ, "Công tử, ngài hơi quá tay rồi đấy. Giao thiệp với quan phủ, tất nhiên phải chuẩn bị kỹ càng, bất cứ lúc nào cũng không được giao phó vận mệnh của chúng ta vào tay người khác, nhất là khi chúng ta chưa hiểu rõ Khâu Quang Nhật." Vãn Thanh gật đầu, "Lần trước chúng đã thấy uy lực của súng ống tre rồi, lần này chúng ta vào phủ, e là mấy quả lựu đạn này chắc khó giấu lắm." Lâm Bảo Bảo lấy ra chiếc hộp bạc đựng nước hoa, biết bên trong là gì không? Chẳng lẽ toàn là lựu đạn? Trịnh Hữu Lực đoán. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, "Đương nhiên không phải." Hắn mở hộp, bên trong là 10 lọ nước hoa được xếp ngay ngắn, tỏa ra mùi hương nồng nàn. Vãn Thanh hít hà, "Nhiều vậy sao? Tướng công, chàng định tặng hết cho bọn họ sao? Thật đáng tiếc, đừng có thiển cận. Những gì ta tặng cho bọn họ bây giờ, sau này sẽ thu lại gấp 10, gấp trăm lần. Hơn nữa, làm ăn thì cũng cần vốn liếng chứ." Lâm Bảo Bảo cười danh mãnh, "Cũng đúng." Vãn Thanh cười theo. Lúc này, Lâm Bảo Bảo lật ngược chiếc hộp, phía sau có một ngăn bí mật, mở ra xem, bên trong còn giấu 3 quả lựu đạn. Trịnh Hữu Lực giơ ngón tay cái lên, "Công tử, ngài thật quỷ kế đa đoan." Phụt, Vãn Thanh không nhịn được cười. Lâm Bảo Bảo liếc hắn, "Ngươi nói năng kiểu gì vậy? Đây gọi là có chuẩn bị chứ không phải quỷ kế đa đoan." "Hề hề, thuộc hạ kiến thức nông cạn, xin công tử thứ lỗi." Trịnh Hữu Lực lúng túng, hắn không cho rằng mình dùng từ sai, chỉ là lỡ lời nói thật. Sự thâm sâu của Lâm Bảo Bảo, cả hắn và Vãn Thanh đều đã được lĩnh giáo, gần như có thể chắc chắn rằng những thứ trong tay hắn đều là thứ nguy hiểm. Ai mà chọc vào hắn thì đúng là xui xẻo 8 đời. Khoảng 1 giờ sau, ba người đến ngã ba đường cách Ngư Thành 10 dặm, con đường còn lại là đường dẫn đến Đào Nguyên Trấn. Tốc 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 tiếng vó ngựa dồn dập, giữa đám bụi mù mịt là vài bóng người. Vừa lúc chạm mặt ba người Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo nhìn kỹ, người đi giữa chính là Lâm Hiên. Lâm Hiên cũng nhìn thấy hắn, hai anh em nhìn nhau, cùng nở nụ cười, nhưng ý nghĩa của nụ cười đó lại hoàn toàn khác nhau. Lâm Bảo Bảo cười mỉa mai, còn Lâm Hiên thì đầy khiêu khích. Tuy đã 2 lần thua dưới tay Lâm Bảo Bảo, thậm chí còn bị Khâu Dịch mắng té tát vì chuyện lần trước, khiến hắn hận Lâm Bảo Bảo đến tận xương tủy. Nhất là lần này, khi biết Phủ Doãn mở tiệc chúc mừng Lâm Bảo Bảo, hắn càng tức điên lên.
hắn tổn thất nặng nề, chỉ nhận được những lời mắng chửi. Trong khi đó, người em trai mà hắn từng coi thường lại được trọng dụng. Ồ, đây không phải Bát Ca sao? Thật trùng hợp. Lâm Bảo Bảo cười nói. Trịnh Hữu Lực và Vãn Thanh đều lạnh lùng. Trịnh Hữu Lực còn đưa tay ra sau lưng. Nếu đối phương có hành động gì, hắn sẽ lập tức rút súng. Lâm Hiên nhận ra hành động của Trịnh Hữu Lực, hắn đã 2 lần nếm mùi đau khổ, tất nhiên biết trong tay Lâm Bảo Bảo có vũ khí lợi hại. Đúng vậy, thật trùng hợp. Nhưng mà, thập tứ đệ lần này thật oai phong, được Phủ Doãn đại nhân thưởng thức, thật khiến Bát Ca ta phải ghen tị. Bát Ca nói đùa rồi, huynh giờ là nha sai của Phủ Ngư Thành, cũng là quan chức trong triều, còn đệ thì vẫn đang vất vả ở nơi khỉ ho có gáy, sao dám sánh với huynh? Hừ, thôi được, thập tứ đệ, hôm nay đã gặp nhau rồi, ta cũng không vòng vo nữa, chắc ngươi cũng biết lần trước là ta phái sát thủ đến, nhưng ta thật sự tò mò, chỉ bằng thứ vũ khí kỳ lạ kia mà ngươi có thể giết hơn 20 thuộc hạ của ta sao? Lâm Bảo Bảo giả ngốc, vũ khí gì? Bát Ca nói gì? Đệ không hiểu. Thập tứ đệ, ngươi tưởng giả ngốc là gạt được ta sao? Nói cho ngươi biết, chuyện lần trước chưa xong đâu, đợi lần sau Lâm gia phái trưởng lão đến thu thuế, ta sẽ báo cáo chuyện này, ngươi cứ đợi đấy. Thực ra, Lâm gia sau khi đẩy bọn họ đi cũng mặc kệ sống chết, dù có đánh nhau chết cũng không quan tâm, nhưng nếu có trường hợp đặc biệt, Lâm gia chắc chắn sẽ can thiệp, ví dụ như thứ vũ khí bí mật trong tay Lâm Bảo Bảo, nếu Lâm gia biết được, nhất định sẽ phái người đến điều tra. Nụ cười trên mặt Lâm Bảo Bảo biến mất. Được thôi, vậy chúng ta cứ chờ xem, nhưng Bát Ca ngủ cũng nên mở một mắt, cẩn thận ngày nào đó không dậy được nữa. Nói xong, Lâm Bảo Bảo quất roi, thúc ngựa chạy nhanh. Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực cũng lập tức đuổi theo. Trịnh Hữu Lực còn quay lại cười nhạo Lâm Hiên. Lâm Hiên mặt mày đen lại, chỉ biết nuốt bụi phía sau. Sau 2 lần thất bại, hắn không dám chọc vào Lâm Bảo Bảo nữa, nhất là khi biết hắn đã được Phủ Doãn trọng dụng, nhưng hắn là người có thù tất báo, dù Phủ Ngư Thành không giúp hắn cũng sẽ nhờ đến Lâm gia. Thập tứ đệ, tự ngươi chuốc lấy. Lâm Hiên lẩm bẩm. Lúc này, tên thuộc hạ bên cạnh hắn nói nhỏ, chủ nhân, Lâm Bảo Bảo đã nói vậy rồi, hay là hôm nay chúng ta đừng đến dự tiệc nữa, lỡ như gặp nguy hiểm. Lâm Hiên trừng mắt, sợ thì cút, ta thà bị đánh chết chứ không chịu nhục. Nói rồi, hắn cũng thúc ngựa đuổi theo. Vãn Thanh hỏi, tướng công, chàng định trở mặt với Lâm Hiên sao? Lâm Bảo Bảo cười nhạt, chưa đến mức đó, ta chỉ dọa hắn thôi, thượng binh phạt mưu, ta muốn khiến hắn sống trong sợ hãi, lo lắng đến mất ăn mất ngủ, đợi hắn tự loạn trận cước, ta mới ra tay lấy mạng hắn. Lâm Bảo Bảo biết rõ, muốn đánh bại một người, trước tiên phải đánh bại ý chí của người đó. Hắn cảm nhận được Lâm Hiên đã bắt đầu sợ hắn. 2 lần bị giết hại chắc chắn khiến Lâm Hiên tổn thất nặng nề, lại khiến địa vị của hắn trong mắt Khâu gia suy giảm. Chỉ cần hắn thêm dầu vào lửa, Lâm Hiên sẽ tiêu đời. Mỏ đồng ở Đào Nguyên Trấn sẽ là thứ giết chết hắn. Phú quý sinh tội, Khâu Quang Nhật tuyệt đối không dung thứ cho việc thuộc hạ tư tàng mỏ đồng. Số tài sản kết xù đó, hắn không tham lam mới là lạ. Sau đó, 3 người vào thành, không đến phủ ngay mà đi thẳng đến lò rèn ở phía bắc thành. Từ xa đã nghe thấy tiếng leng keng của búa đập vào sắt. Vãn Thanh tò mò, tướng công, chúng ta đến đây làm gì? 2 người đợi ở đây, ta vào một lát. Lâm Bảo Bảo bước qua đám thợ rèn, vén rèm bước vào trong. Căn nhà nhỏ chật hẹp, nồng nặc mùi sắt nung. Lão thợ rèn thấy Lâm Bảo Bảo, mắt sáng lên. Ồ, Lâm công tử, sao ngài lại tự mình đến đây? Thế nào, số trang bị ta đặt làm xong chưa? Đã xong rồi, tiểu lão còn đang định sai người báo cho công tử, không ngờ ngài đã đến. Lão thợ rèn rất nhiệt tình, lại thêm địa vị đặc biệt của Lâm Bảo Bảo trong lòng lão, khiến lão hết mực tôn trọng. Lâm Bảo Bảo gật đầu, tốt lắm, ta còn phải đến phủ làm việc, lát nữa sẽ phái người đến lấy. Lão chuẩn bị sẵn nhé. Không vấn đề gì, nhưng mà công tử, lần trước ngài thưởng 200 lượng, còn dư 50 lượng. Lão thợ rèn nhớ rất rõ, đương nhiên lão cũng không dám biển thủ số tiền này. Lần này ta đến là để bàn chuyện này. Lâm Bảo Bảo lấy bản vẽ trong ngực ra, trải lên mặt bàn bừa bộn. Lão có thể làm ra những bộ phận theo bản vẽ này không? Lão thợ rèn nhìn kỹ bản vẽ, cau mày, cái này quá nhỏ. Lâm công tử, những bộ phận này trông rất tinh xảo, tiểu lão e là không làm được. Lão cứ nghiên cứu thử xem, cứ làm theo kích thước trên bản vẽ. Nếu lão làm được và khiến ta hài lòng, 50 lượng còn lại ta thưởng cho lão, ta lại thưởng thêm 50 lượng nữa. Chỉ cần làm được súng lục, tốn bao nhiêu tiền cũng đáng. Chế tạo được súng lục, đối với Lâm Bảo Bảo mà nói có ý nghĩa rất lớn. Súng lục nhỏ gọn, dễ dàng giấu trên người, lại có uy lực lớn, có thể dùng để phòng thân mà không bị phát hiện. Quan trọng nhất là, nếu chế tạo thành công, hắn có thể tiến hành bước tiếp theo. Lão thợ rèn kinh ngạc, không hiểu sao Lâm Bảo Bảo lại hào phóng như vậy. Những bộ phận nhỏ này có tốn bao nhiêu nguyên liệu đâu. Lần trước chế tạo trang bị cho 100 người cũng chỉ hết 150 lượng. Vậy mà làm những thứ nhỏ xíu này, Lâm Bảo Bảo lại sẵn sàng chi 100 lượng. Điều này khiến lão hoàn toàn không hiểu nổi. Công tử,
ngài không phải đang đùa chứ? Lâm Bảo Bảo khoanh tay, nhìn ra cửa, lão nghĩ ta lặn lội đường xa đến đây để đùa với lão sao? Lão thợ rèn vội vàng quỳ xuống, công tử thứ tội, tiểu lão lỡ lời. Lâm Bảo Bảo đỡ lão dậy, lão cứ làm theo bản vẽ, cố gắng làm ra được, nếu lão làm ta hài lòng, tiền không thành vấn đề, hơn nữa, ta có thể mời lão về phủ, làm thợ rèn riêng cho ta. Lão thợ rèn sững sờ, tuy trong lòng vẫn còn lo lắng, nhưng thấy Lâm Bảo Bảo không giống như đang nói đùa, lão gật đầu, được, tiểu lão hiểu ý công tử rồi. Lâm Bảo Bảo sau này chắc chắn sẽ còn cần đến thợ rèn, lão đã quen tay, lại đáng tin cậy, hắn muốn thu nạp cũng là chuyện bình thường. Lâm Bảo Bảo hài lòng mỉm cười, vậy lão cứ tiếp tục làm việc đi, ta đi trước, lát nữa sẽ quay lại. Nói xong, hắn vén rèm bước ra ngoài. Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực lập tức chạy đến. Tướng công, chàng vừa đưa gì cho lão thợ rèn vậy? Lâm Bảo Bảo khoác vai Vãn Thanh, chỉ là một vài thứ ta đang nghiên cứu, cần lão ấy giúp đỡ. Đi thôi, giờ đã là giờ tị, sắp đến trưa rồi. Ba người thong thả dạo phố. Vãn Thanh dẫn đường, cũng xem qua không ít cửa hàng. Lần này, Lâm Bảo Bảo rất kiên nhẫn, hắn muốn tìm kiếm cơ hội kinh doanh mới từ những người bán hàng rong này. Giống như lần trước, Tuyển Tuyển nhìn thấy túi thơm đã khiến hắn nảy ra ý tưởng làm nước hoa. Đi lòng vòng một hồi, cuối cùng cũng đến trước cổng phủ. Hai tên lính gác thấy Lâm Bảo Bảo, mắt sáng lên, nhiệt tình chạy ra đón. Ồ, Lâm công tử, ngài đến rồi. Lâm Bảo Bảo hơi ngạc nhiên, hắn chưa từng gặp hai tên lính này, vậy mà chúng lại nhận ra hắn, xem ra hắn đã nổi tiếng rồi. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Khâu đại nhân đâu? Lâm công tử đừng hỏi nhiều, cứ đi theo chúng tôi. Nói rồi, tên lính làm động tác mời, ba người liền đi theo. Lần trước đến phủ, Lâm Bảo Bảo đã bị khung cảnh tao nhã nơi đây hấp dẫn. So với phủ đệ của hắn ở Ngưu Bối thôn, đúng là một trời một vực. Dưới sự dẫn đường của lính canh, ba người đi qua hành lang, đến trước một căn phòng. Trước cửa có hai tên lính gác cầm đao. Lâm Bảo Bảo vừa định bước vào thì bị chặn lại. Lâm công tử, xin đợi một chút, chúng tôi làm theo quy định, phải khám xét trước, mong ngài hợp tác. Lâm Bảo Bảo biết Khâu Quang Nhật sẽ làm vậy. Lần trước hắn dùng súng chĩa vào đầu Khâu Dịch chắc chắn đã khiến Khâu Quang Nhật sợ hãi, cũng khiến hắn nhận thức được sự nguy hiểm của súng ống tre. Lâm Bảo Bảo giang hai tay ra, hai tên lính lập tức khám xét, không tìm thấy súng nhưng lại thấy lựu đạn. Tuy nhiên, chúng không biết lựu đạn là gì, cũng không biết dùng để làm gì, ngay cả súng ống tre cũng là Khâu Quang Nhật lấy khẩu súng mà Lâm Bảo Bảo tặng làm mẫu để cho chúng nhận diện. Một tên lính hỏi, Lâm công tử, ba khúc tre này là gì? Lâm Bảo Bảo chợt hiểu ra, bọn chúng không nhận ra lựu đạn. Hắn đáp, ta bị đau lưng, mấy khúc tre này dùng để cố định lưng, chắc không sao chứ. Hai tên lính nhìn nhau, đành gật đầu cho qua. Chúng cũng không dám đắc tội Lâm Bảo Bảo, miễn là không có súng ống tre là chúng đã hoàn thành nhiệm vụ. Trịnh Hữu Lực thì không được may mắn như vậy, không chỉ bị tịch thu súng, mà cả hộp bạc đựng nước hoa cũng bị giữ lại. Lâm Bảo Bảo liền nói, những thứ trong này là quà ta muốn tặng cho phủ Doãn đại nhân, không phải vật nguy hiểm. Tên lính mở hộp, ngửi thấy mùi thơm ngào ngạt, hai mắt sáng lên, vì tôn trọng Lâm Bảo Bảo. Hai tên lính không khám xét Vãn Thanh, cuối cùng ba người cũng được vào trong. Qua căn phòng này, lại đi qua một cái sân nhỏ, cuối cùng mới đến phòng tiệc. Chưa kịp bước vào, Khâu Quang Nhật đã tươi cười ra đón, các quan lại khác cũng đi theo. Lâm Bảo Bảo chắp tay, tại hạ Lâm Bảo Bảo, bái kiến Khâu đại nhân. Ôi, Lâm công tử đừng đa lễ, lần trước chúng ta đã nói là bằng hữu, sao ngươi còn khách sáo vậy? Khâu Quang Nhật rất vui vẻ, tỏ ra thân thiện. Lâm Bảo Bảo gật đầu, một chuyện là một chuyện, ngài là phủ Doãn đại nhân, lễ nghi vẫn phải có, hắn sẽ không được voi đòi tiên, cũng hiểu rõ tất cả chỉ là màn kịch, nếu hắn tin là thật thì mới là mắc bẫy. Khâu Quang Nhật hài lòng vỗ vai Lâm Bảo Bảo, giới thiệu với mọi người, các vị đã thấy rồi đấy, Lâm công tử tuy là con cháu bị đầy của Lâm gia, nhưng cũng là người có bản lĩnh, từ hôm nay trở đi, các ngươi không được vô lễ với Lâm công tử, biết chưa? Đám quan lại bụng phệ vội vàng đứng dậy, chắp tay chào hỏi Lâm Bảo Bảo, nói những lời khách sáo, nhưng Lâm Bảo Bảo không nghe lọt tai một chữ nào, bọn họ chỉ đang làm cho có lệ. Khâu Quang Nhật cũng coi như không nghe thấy. Lâm Bảo Bảo đảo mắt nhìn quanh, thấy Lâm Hiên và Khâu Dịch đang đứng ở phía sau, hai người chỉ lạnh lùng quan sát. Lúc chạm mắt Lâm Bảo Bảo, Lâm Hiên ánh mắt lộ rõ sát khí, không che giấu sự căm ghét, còn Khâu Dịch thì lại gật đầu chào hỏi. Lâm Bảo Bảo biết rõ, đám sát thủ đến Ngưu Bối thôn lần trước chắc chắn có liên quan đến Khâu Dịch, nhưng vì Khâu Dịch không muốn vạch mặt, nên hắn cũng lười so đo. Lúc này, Khâu Quang Nhật nhìn Vãn Thanh phía sau Lâm Bảo Bảo, hỏi, Lâm công tử, vị tiểu thư này lần trước đã đến cùng ngươi, ta vẫn chưa kịp làm quen. Lâm Bảo Bảo liền giới thiệu, đây là nhị phu nhân của ta. Vãn Thanh. Khâu Quang Nhật hơi nhíu mày, nhưng nhanh chóng giãn ra. Các quan lại khác nghe thấy cái tên này đều sững người. Vãn Thanh, cái tên này nghe quen quen. Khâu Quang Nhật giả vờ như không biết. Vãn Thanh mỉm cười, vẻ đẹp khuynh thành khiến mọi người đều ngẩn ngơ.
Ở đây toàn là bọn tham quan ô lại. Đời người có hai thú vui lớn là tham tiền và háo sắc, nhưng trong trường hợp này, bọn chúng đều tỏ ra đạo mạo. Vãn Thanh không hề e ngại, nói rõ ràng, chắc các vị cũng biết đến tiểu nữ, ta từng là mưu sĩ trong quốc sự viện, vì tội mưu phản bị Lâm gia bắt giữ, để bảo toàn tính mạng, ta đã gả cho tướng công nhà ta. Nghe vậy, tất cả các quan lại đều hít một hơi lạnh, nhìn Vãn Thanh với ánh mắt dè chừng, bởi vì chức quan thấp nhất trong quốc sự viện cũng là tổng tứ phẩm. Vãn Thanh đã làm đến chức mưu sĩ, chắc chắn là chánh tứ phẩm, cấp bậc cao hơn tất cả mọi người ở đây, thậm chí còn hơn Khâu Quang Nhật nửa bậc. Nhưng điều khiến mọi người e ngại nhất là chức vụ mưu sĩ của Vãn Thanh, cũng chính là ngôn quan. Ngôn quan là người chuyên giám sát, kiểm tra các quan lại, nên không được lòng mọi người. Khâu Quang Nhật cười gượng, ra là vậy, không ngờ nhị phu nhân lại có lai lịch lớn như vậy, bảo sao Lâm công tử làm việc lại lão luyện, trầm ổn như thế, hóa ra là có cao nhân chỉ điểm. Một câu nói đã hóa giải sự lúng túng. Tuy biết Vãn Thanh giờ không còn là ngôn quan, nhưng bọn chúng vẫn có chút chột dạ. Lâm Bảo Bảo thấy vậy, trong lòng buồn cười. Lúc này, Khâu Dịch chủ động nói, cha đừng đứng nữa, mời Lâm công tử vào chỗ ngồi đi. Đúng, Lâm công tử, mời ngồi. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh vào bàn tiệc, còn Trịnh Hữu Lực thì bị cho ra rìa. Ai cũng biết hắn chỉ là một tên thị vệ. Hai người vừa ngồi xuống, Khâu Quang Nhật liền nâng chén rượu, nào, các vị, cùng bản quan kính Lâm công tử một chén. Mọi người cùng nâng chén, Lâm Bảo Bảo cũng phải uống cạn chén. Hắn biết rõ, Khâu Quang Nhật càng khách sáo thì càng có mưu đồ, nhưng hắn cũng không thể làm mất mặt Khâu Quang Nhật. Khâu Quang Nhật hỏi tiếp, Lâm công tử, có thể kể cho bản quan nghe đêm đó ngươi đã tiêu diệt đám sát thủ như thế nào không? Để mọi người cùng mở mang kiến thức. Lâm Bảo Bảo biết chắc sẽ bị hỏi như vậy, liếc nhìn Vãn Thanh rồi đáp, Khâu đại nhân, ngài không biết sao, tam phu nhân của ta là nữ chiến binh mãn tộc, võ công cao cường, đừng nói là đám ô hợp đó, ngay cả kim dược vệ của Lâm gia cũng từng bại dưới tay nàng. Mọi người đều kinh ngạc, thán phục không thôi, nhưng câu trả lời này hiển nhiên không làm Khâu Quang Nhật hài lòng. Ồ, nhưng bản quan nghe nói đêm đó ở Ngưu Bối thôn có tiếng nổ lớn. Lâm Bảo Bảo hơi nhướng mày, chợt hiểu ra Khâu Quang Nhật đã điều tra hắn. Điều này khiến hắn hơi khó chịu, tại hạ nói toàn sự thật, nếu đại nhân không tin thì tại hạ cũng hết cách. Câu nói của Lâm Bảo Bảo khiến không khí bữa tiệc lại trở nên gượng gạo. Các quan lại nhìn nhau nhưng không ai dám lên tiếng. Ai cũng biết Lâm Bảo Bảo không dễ chọc, không ai muốn tự chuốc phiền phức. Khâu Quang Nhật không tức giận, chỉ cúi đầu rót rượu, khóe miệng vẫn giữ nụ cười. Lâm Hiên thấy vậy, biết cơ hội của mình đã đến, đập bàn quát, Thập tứ đệ, ngươi quá vô lễ, sao dám nói chuyện với Phủ Doãn đại nhân như vậy? Lâm Bảo Bảo liếc hắn, Bát ca, huynh lo chuyện bao đồng quá rồi đấy, hay là ở Đào Nguyên trấn sống quá sung sướng rồi? Lâm Hiên bị quê độ, tức giận không thôi, hắn vẫn chưa quen với một Lâm Bảo Bảo mạnh mẽ như vậy. Các quan lại khác cũng thầm than, trước đây họ đã nghe nói tân lãnh chúa Ngưu Bối thôn tính tình kỳ quặc, không ngờ lại còn nóng tính như vậy. Lâm Bảo Bảo nói tiếp, hơn nữa, ta đang nói chuyện với Khâu đại nhân, khi nào đến lượt một nha sai nhỏ nhoi như huynh xen vào? Lâm Hiên đứng phất dậy, Lâm Bảo Bảo, dù sao ta cũng là anh trai ngươi, ngươi vô lễ như vậy, khiến người ngoài nghĩ Lâm gia chúng ta toàn là loại không biết trên dưới. Hắn nói vậy là muốn lấy lòng Khâu Quang Nhật. Lâm Bảo Bảo biết rõ, nhưng hắn cũng hiểu Khâu Quang Nhật sẽ không để tâm. Lâm Bảo Bảo cười nhạt, chắp tay với Khâu Quang Nhật, Bát ca ta ở Lâm gia được nuông chiều quá sinh hư, mong đại nhân thứ lỗi. Một câu nói đã thay đổi hoàn toàn cục diện, khiến Lâm Hiên tức đến lộn ruột. Khâu Quang Nhật tuy vẫn đang xem kịch, nhưng cũng nhận ra Lâm Hiên kém xa Lâm Bảo Bảo, hắn liền tự mình rót rượu cho Lâm Bảo Bảo. Lâm công tử, đừng khách sáo, uống rượu đi. Lâm Bảo Bảo và Khâu Quang Nhật lại cụng ly, như thể chuyện khó chịu vừa rồi chưa từng xảy ra. Ngược lại, Lâm Hiên giống như một tên hề, khiến hắn xấu hổ mặt đỏ tía tai. Lâm Hiên cũng biết, ở lại cũng chỉ thêm mất mặt, liền chắp tay, Khâu đại nhân, tiểu nhân thấy hơi khó chịu, xin phép cáo lui trước. Khâu Quang Nhật mỉm cười gật đầu, Khâu Dịch, con đưa hắn đi nghỉ ngơi. Vâng, cha. Khâu Dịch đứng dậy dìu Lâm Hiên đi. Vãn Thanh ngồi bên cạnh khinh bỉ liếc nhìn Lâm Hiên, rồi nhỏ giọng nói với Lâm Bảo Bảo, tướng công, đừng quên việc chính. Tuy giọng nàng rất nhỏ, nhưng vẫn bị mọi người nghe thấy. Lâm Bảo Bảo giả vờ như vừa mới nhớ ra, vội vàng lấy hộp bạc trên tay Trịnh Hữu Lực đặt lên bàn. Các quan lại đều tò mò, không biết Lâm Bảo Bảo định làm gì. Tuy không biết bên trong là gì, nhưng được đựng trong hộp bạc sang trọng như vậy, chắc chắn là thứ quý giá. Khâu Quang Nhật hỏi, Lâm công tử, đây là ý gì? Đại nhân mở tiệc chiêu đãi, tại hạ không thể đến tay không? Nói rồi, hắn mở nắp hộp, một mùi hương dễ chịu lan tỏa khắp phòng. Mọi người đều ngạc nhiên, ngay cả Khâu Quang Nhật cũng vậy. Lâm Bảo Bảo lấy ra một lọ nước hoa, giới thiệu, đại nhân, đây là chút đồ chơi ta làm ra, gọi là nước hoa, được chiết xuất từ hoa mạn Đà La đặc trưng của Ngưu Bối thôn, thơm hơn túi thơm gấp trăm lần, dùng thường xuyên có thể giúp ngủ ngon, cải thiện giấc ngủ.
Nói rồi, hắn mở nắp lọ, mùi hương nhanh chóng lan tỏa khắp phòng tiệc. Khâu Quang Nhật lập tức đưa lên mũi ngửi, khen ngợi, Lâm công tử quả nhiên là thiên tài. Làm sao ngươi có thể chế tạo ra thứ thơm như vậy? Công thức chế tạo nước hoa là bí mật, không thể tiết lộ, nhưng số nước hoa này là ta tặng cho đại nhân và các vị đại nhân. Mọi người có thể mang về tặng cho phu nhân nhà mình. Đây mới là mục đích chính khiến Lâm Bảo Bảo đồng ý đến dự tiệc. Nếu chỉ là đến ăn một bữa cơm thì hắn không thèm. Lâm Bảo Bảo lấy nước hoa trong hộp ra, phân phát cho các quan lại. Ai nấy đều mừng rỡ khi nhận được nước hoa, bởi vì bao bì đã sang trọng, cộng thêm mùi hương kỳ lạ, khiến ai cũng nghĩ đây là bảo bối vô giá. Đa tạ Lâm công tử. Đúng vậy, phu nhân nhà ta mấy hôm trước còn đòi đến kinh thành mua túi thơm, nước hoa của công tử đến thật đúng lúc. Các quan lại thi nhau khen ngợi. Khâu Quang Nhật cũng dần hiểu ra, nụ cười trên mặt hắn tắt hẳn. Bữa tiệc nhanh chóng kết thúc, các quan lại ăn uống no say, trò chuyện rôm rả. Khâu Quang Nhật đứng dậy, Lâm Bảo Bảo, ngươi theo ta. Nói xong, hắn đi thẳng. Lâm Bảo Bảo nháy mắt với Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực, rồi đứng dậy đi theo. Trong phòng khách, Khâu Quang Nhật ngồi xuống ghế chủ tọa, hắn không uống nhiều rượu, giờ đang rất tỉnh táo. Lâm Bảo Bảo, ngươi làm một vụ mua bán béo bở đấy, mượn quan hệ của ta để đánh bóng tên tuổi. Lâm Bảo Bảo biết hắn sẽ nghĩ vậy, chủ động tiến lên ngồi cạnh Khâu Quang Nhật. Đại nhân đừng vội nóng giận, lần này ta đến đúng là có chút mưu mẹo, nhưng đã dám làm trước mặt đại nhân, tất nhiên sẽ không để đại nhân chịu thiệt. Khâu Quang Nhật nhớn mày, nói tiếp đi, người chớt vì tiền, chim chớt vì miếng. Ta tuy chỉ là một lãnh chúa nhỏ bé ở Ngưu Bối thôn, nhưng cũng không cam tâm tầm thường. Vì vậy, ta chế tạo ra nước hoa này là muốn mở rộng thị trường, kiếm chút tiền ở Ngư Thành. Nếu đại nhân giúp đỡ, chắc chắn sẽ nhận được phần thưởng hậu hĩnh. Lâm Bảo Bảo đã nghĩ sẵn lý do. Với bản tính tham lam của Khâu Quang Nhật, hắn chắc chắn sẽ không từ chối. Khâu Quang Nhật cười ẩn ý, ra là vậy, ta đã nói ngươi không đơn giản mà, vòng vo tam quốc, hóa ra là vì tiền. Lâm Bảo Bảo cười trừ, rót trà cho hắn, vậy ý đại nhân là? Khâu Quang Nhật gật đầu, tốt, chuyện gì kiếm ra tiền cũng là chuyện tốt, nhưng ngươi chắc chắn thứ này có thể kiếm ra tiền sao? Vừa nói, hắn vừa xoay xoay lọ nước hoa trong tay, mồ hôi trên lòng bàn tay khiến mùi hương thoang thoảng. Đương nhiên chắc chắn, chỉ cần đại nhân giúp đỡ, việc kiếm tiền là điều chắc chắn. Đến lúc đó, chúng ta chia 4-6. Hắn đã suy nghĩ kỹ, chia 5 năm thì Khâu Quang Nhật chắc chắn không đồng ý. 4-6 thì còn có khả năng, nhưng con số trong đầu hắn là 3-7. Quả nhiên, Khâu Quang Nhật nhấp một ngụm trà. Nếu muốn ta giúp, vậy phải chia 3-7. Lâm Bảo Bảo giả vờ không vui, nhíu mày. Khâu Quang Nhật lập tức nói thêm, Lâm Bảo Bảo, tuy nước hoa là do ngươi chế tạo, nhưng nếu không có ta gật đầu, dù ngươi có cho không, ta đảm bảo cũng chẳng ai dám lấy. Vì vậy, ngươi lấy 3 phần đã là nhiều rồi. Lâm Bảo Bảo cười khổ, đại nhân nói chí phải, là tại hạ thiển cận. Vậy quyết định vậy đi, ta sẽ cho ngươi một cửa hàng ở Ngư Thành, chuẩn bị xong thì ngày mai có thể kinh doanh. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, đại nhân, hình như ngài hiểu lầm rồi. Hiểu lầm gì? Ta muốn bán nước hoa thì đúng, nhưng nước hoa của ta chỉ bán cho giới thượng lưu, không bán cho thường dân. Lâm Bảo Bảo vừa uống trà vừa nói. Khâu Quang Nhật ngồi thẳng dậy, như thể vừa mới nhìn rõ Lâm Bảo Bảo. Hắn vừa mở miệng đã muốn tiếp cận giới thượng lưu, ai cũng biết hắn có mưu đồ khác. Ngươi chắc chắn chỉ là bán nước hoa thôi chứ? Đúng vậy, nước hoa của ta tuy không phải là phát minh gì ghê gớm, nhưng thường dân cũng không mua nổi. Hơn nữa, chỉ có tiếp xúc với người giàu mới kiếm được nhiều tiền. Chẳng lẽ đại nhân không muốn sao? Lâm Bảo Bảo giả ngây giả ngô cũng là số 1. Khâu Quang Nhật nhìn hắn một lúc, cuối cùng gật đầu, được, vậy quyết định vậy đi. Lâm Bảo Bảo đứng dậy, chắp tay, đa tạ đại nhân đã giúp đỡ. Trời cũng không còn sớm, tại hạ xin phép cáo lui. Sao phải vội, trời cũng đã khuya rồi. Sao không ở lại đến mai rồi hãy đi, tối nay ở lại nói chuyện với ta. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, để hôm khác đi, đợi chúng ta kiếm được tiền, tại hạ nhất định sẽ trò chuyện cùng đại nhân. Vậy cũng được. Khâu Quang Nhật đành đứng dậy tiễn khách. Đêm khuya, Khâu Quang Nhật đang đọc sách trong thư phòng thì có tiếng gõ cửa. Vào đi. Khâu Dịch bước vào. Cha, sao giờ này cha vẫn chưa nghỉ ngơi? Khâu Quang Nhật vẫn đang đọc sách, không nhìn con trai. Khâu Dịch hỏi, cha, ban ngày Lâm Bảo Bảo kiêu ngạo như vậy, cha không tức giận sao? Sao cha lại tức giận làm gì? Lâm Bảo Bảo tuy có vẻ ngông cuồng, nhưng lại rất biết giữ chừng mực. Còn chuyện giữa ta và hắn, con đừng hỏi nữa, lui xuống đi. Khâu Quang Nhật không muốn nói nhiều với con trai. Khâu Dịch nghiến răng, lấy từ trong ngực ra một xấp ngân phiếu đặt lên bàn. Cha, đây là 500 lượng do Lâm Hiên đưa đến. Hắn hy vọng. Khâu Dịch chưa nói hết câu, Khâu Quang Nhật đã cắt ngang. Cầm đi, sau này không được nhận bạc của hắn nữa. Cả 500 lượng trước đó cũng trả lại cho hắn. Chức nha sai cũng không cần hắn làm nữa. Hắn là lãnh chúa Đào Nguyên Trấn thì cứ an phận làm lãnh chúa của hắn. Khâu Dịch ngạc nhiên. Cha, là Lâm Bảo Bảo đã nói gì với cha sao?
Sao cha lại đột ngột thay đổi chủ ý? Khâu Quang Nhật từ lâu đã không hài lòng với đứa con trai này, bỗng nhiên đứng dậy, tại sao? Vì ta là cha của con, là phủ Doãn Ngư Thành, thế đã đủ chưa? Sự thật chứng minh Lâm Hiên là một tên vô dụng, phủ Ngư Thành không chứa chấp loại người này, ta khuyên con sau này nên tránh xa hắn, tiếp xúc nhiều với Lâm Bảo Bảo, sẽ có lợi cho con. Khâu Quang Nhật nổi giận khiến Khâu Dịch sợ hãi, hắn thật sự không hiểu Lâm Bảo Bảo đã dùng bùa mê thuốc lú gì mà khiến cha hắn thay đổi thái độ đột ngột như vậy. Vâng, con hiểu rồi, con xin cáo lui. Nói rồi, hắn cúi đầu, quay người rời đi. Khâu Quang Nhật rất tinh danh, trong lòng hắn, Lâm Bảo Bảo và Lâm Hiên đã được đặt lên bàn cân so sánh, ai có thể mang lại lợi ích lớn hơn cho hắn. Hắn biết rõ, hơn nữa, màn thể hiện của Lâm Hiên trong bữa tiệc hôm nay khiến hắn rất bất mãn. Quan trường rất coi trọng thứ bậc, hắn coi Lâm Bảo Bảo là bạn, nhưng Lâm Hiên lại không nhận ra, còn tranh luận với Lâm Bảo Bảo, hoàn toàn không nể mặt hắn. Khâu Quang Nhật sao có thể dung thứ cho hắn. Bên này, Khâu Dịch rời phủ, đến một tử lâu, vừa bước vào cửa, hắn đã thấy Lâm Hiên đang sốt ruột chờ đợi. Lâm Hiên vội vàng đứng dậy, Khâu công tử, ngài đã về, ông ấy có nhận không? Khâu Dịch suy nghĩ rất nhiều trên đường đi, đặc biệt là lời cảnh cáo cuối cùng của cha hắn, khiến hắn khắc cốt ghi tâm. Vì vậy, thái độ của hắn với Lâm Hiên cũng trở nên lạnh nhạt. Hắn ném 1.000 lượng ngân phiếu lên bàn. Cha ta không nhận bạc của ngươi, còn trả lại 500 lượng trước đó. Từ nay về sau, ngươi không được bước chân vào Ngư Thành. Nếu không, giết không tha. Lâm Hiên kinh hãi, run rẩy hỏi. Khâu công tử, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tại sao đại nhân lại đột ngột như vậy? Là Lâm Bảo Bảo đã nói xấu ta sao? Khâu Dịch cười nhạt, có nói xấu hay không ta cũng không biết. Cha ta càng không nói. Nhưng nói thật, chỉ với màn thể hiện của ngươi trong bữa tiệc hôm nay, ngươi không thể so sánh với Lâm Bảo Bảo. Cuối cùng, coi như nể tình ngươi đã từng làm việc cho ta. Ta khuyên ngươi một câu, đừng chọc vào Lâm Bảo Bảo nữa, nếu không đừng trách ta không nhắc nhở. Nói xong, Khâu Dịch quay người bỏ đi. Lâm Hiên tức đến sôi máu, quát, Khâu công tử, thời gian qua ta hầu hạ ngươi như chó, giờ ngươi muốn đá ta đi sao? Khâu Dịch dừng lại, quay đầu, phải, trong mắt ta, ngươi chỉ là một con chó, ngươi tự định vị mình cũng khá chuẩn đấy, ta cho ngươi nửa canh giờ, lập tức cút khỏi Ngư Thành, nếu không nói rồi. Khâu Dịch bỏ đi. Lâm Hiên thất thần ngồi xuống ghế, nốc cạn chén rượu, rồi hất tung bàn ăn, khiến những người xung quanh bàn tán xôn xao, dám nộ bất cảm ngôn. Sau đó, Lâm Hiên đành ngậm ngùi rời đi. Lâm Bảo Bảo, ngươi cứ đợi đấy, chuyện này chưa xong đâu. Ba người Lâm Bảo Bảo rời khỏi Ngư Thành, nhưng lần này, Trịnh Hữu Lực một mình đánh xe ngựa chở 100 bộ trang bị đi theo phía sau. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh thì phi ngựa về Ngưu Bối thôn. Vãn Thanh hỏi, tướng công, chàng cười suốt dọc đường, xem ra lần đàm phán này rất thành công. Cũng tạm được, chủ yếu là chúng ta chuẩn bị kỹ càng. Vậy tiếp theo chúng ta làm gì? Đương nhiên là trồng trọt. Lâm Bảo Bảo đã suy tính kỹ, lương thực luôn là vật tư quan trọng nhất. Hiện giờ đang là mùa xuân hè, nếu không gieo trồng, đến mùa đông tuyết rơi, dù có tiền cũng khó mua được lương thực. Vì vậy, hắn phải đặt chuyện này lên hàng đầu. Vãn Thanh ngạc nhiên, không nhầm chứ, giờ chúng ta không phải nên chuẩn bị thêm nước hoa sao? Lâm Bảo Bảo cười, nàng có biết tiếp thị khan hiếm là gì không? Vãn Thanh lắc đầu, không hiểu. Tuy nàng am hiểu kinh doanh, nhưng trước Lâm Bảo Bảo đa tài đa nghệ, nàng không dám tự tin, chỉ có thể khiêm tốn học hỏi. Hôm nay chúng ta tặng nước hoa cho các quan lại Ngư Thành, bọn họ là đàn ông, chắc chắn sẽ không dùng, mà sẽ mang về tặng cho phụ nữ, để cho bọn họ dùng thử một thời gian, hiểu được công dụng của nước hoa, họ sẽ tự tìm đến mua. Đến lúc đó, tiếng lành đồn xa, không cần chúng ta quảng cáo cũng sẽ nổi tiếng. Vãn Thanh suy nghĩ một lúc, khen ngợi, xem ra, tướng công mới là thiên tài kinh doanh. Lâm Bảo Bảo vui vẻ nói, thêm nữa, lần trước các nàng đã hái hết hoa mạn Đà La quanh Ngưu Bối thôn rồi, phải mất một thời gian mới mọc lại. Vãn Thanh chợt hiểu ra, nàng chỉ nghĩ đến kiếm tiền mà quên mất giờ không có nguyên liệu. Khi về đến Ngưu Bối thôn, trời đã tối đen, ngoại trừ ánh đèn dầu le lói trong nhà dân, không còn chút ánh sáng nào. Trịnh Hữu Lực cho vài tên lính khiêng số trang bị này xuống hầm cất giữ. Công tử không phân phát cho lính ngay sao? Chưa cần vội, gần đây chắc chắn sẽ có người của quan phủ đến. Thấy nhiều trang bị như vậy không hay, các ngươi cứ luyện tập bình thường là được. Vâng, công tử. Trịnh Hữu Lực quay người đi về khu nhà tập thể của binh sĩ. Lúc này, lão thôn trưởng nghe thấy Lâm Bảo Bảo đã về, vội vàng ra đón. Công tử, ngài đã về rồi, lão hủ còn tưởng đêm nay ngài ở lại Ngư Thành chứ. Lão thôn trưởng, đi theo ta có việc cần bàn bạc. Lão thôn trưởng ngạc nhiên, vội vàng theo sau. Về đến phòng khách, Ngũ Nguyệt dâng trà. Cuộc sống bây giờ đã khấm khá hơn, trà cũng được chuẩn bị loại ngon. Lão thôn trưởng thụ sủng nhược kinh, đã nhiều năm rồi ông chưa được uống trà ngon như vậy. Nhấp một ngụm trà, lão thôn trưởng hỏi, Lâm công tử, có chuyện gì vậy? Thế này, trong làng hiện giờ, có bao nhiêu người có thể làm việc? Khoảng 230 người, Lâm Bảo Bảo gật đầu.
Cả làng chỉ có hơn 500 nhân khẩu, một nửa là người già yếu, số người già chiếm tỷ lệ khá lớn. Hiện tại đang là mùa xuân hè, ta muốn huy động dân làng trồng trọt, như vậy, đến mùa đông tuyết rơi, chúng ta cũng có lương thực dự trữ. Lâm Bảo Bảo biết rõ, lương thực luôn là vật tư quan trọng nhất trong mọi tình huống. Ngũ Nguyệt và Uyển Uyển đều ngạc nhiên, trồng trọt không hề nhẹ nhàng như làm nguyên liệu thuốc nổ, phải làm việc vất vả ngoài đồng, mà năng suất lại không được đảm bảo. Trong thế giới này, nông dân trồng trọt phụ thuộc vào thời tiết, năm nào mưa thuận gió hòa mới có mùa màng bội thu. Lão thôn trưởng cười khổ, Lâm công tử, chắc ngài cũng biết tình hình ngưu bối thôn chúng ta rồi, đất đai cằn cỗi, không thể trồng trọt được gì, nếu trồng được thì dân làng đã chẳng bỏ hoang. Hơn nữa, ngưu bối thôn quanh năm hạn hán, số lần mưa trong năm đếm trên đầu ngón tay, nên ngài đừng phí công vô ích. Lâm Bảo Bảo nhấp một ngụm trà, thở dài, lão đừng lo, người khác không làm được không có nghĩa là ta cũng không làm được, việc này lão cứ chuẩn bị trước, ngày mai chúng ta ra đồng xem xét rồi sẽ biết. Thấy Lâm Bảo Bảo nói vậy, lão thôn trưởng chỉ đành gật đầu đồng ý, tuy ngoài miệng nói là không thể, nhưng nghĩ đến Lâm Bảo Bảo là người tạo ra kỳ tích, trong lòng ông lại dấy lên hy vọng, vui vẻ ra về, không còn người ngoài. Ngũ Nguyệt liền hỏi, tướng công, chàng thật sự định trồng trọt sao? Lão thôn trưởng nói đúng, đất ở Ngưu Bối thôn không dùng được, nhà Ngũ Nguyệt trước đây làm nghề nông, tuy nàng chưa từng làm ruộng, nhưng những kiến thức cơ bản thì vẫn biết, vậy nàng nói xem tại sao không được, chuyện này còn phải nói sao? Đất ở Ngưu Bối thôn khô cằn, giống như cát vậy, còn có mùi lạ, ngay cả cỏ dại cũng không mọc được, làm sao trồng trọt được? Hoa mạn Đà La có thể mọc được là vì nó chịu hạn tốt. Ngũ Nguyệt rành rẽ về chuyện này, nói vanh vách. Vãn Thanh và Uyển Uyển cũng gật đầu lia lịa. Đương nhiên, hai người họ chẳng hiểu gì cả. Vãn Thanh trước đây làm quan, chưa từng tiếp xúc với việc đồng áng, còn Uyển Uyển thì ở Nam Man, sống cuộc sống du mục, càng không biết trồng trọt. Lâm Bảo Bảo gật đầu, nàng nói đúng, đất khô cằn, chứng tỏ nó không giữ được nước, lại thêm mưa ít, còn mùi lạ mà nàng nói là do đất ở Ngưu Bối thôn bị nhiễm mặn, nhưng những khó khăn này không phải là không thể giải quyết. Mắt ba nàng sáng lên, Vãn Thanh mừng rỡ, tướng công, nghe chàng nói vậy, hình như chàng đã có cách giải quyết. Đương nhiên, nếu không giải quyết được thì ta đã chẳng đề cập đến chuyện trồng trọt. Lâm Bảo Bảo ra vẻ bí hiểm, như được bao phủ bởi một lớp sương mù, càng khiến ba nàng tò mò. Tướng công thật giỏi, hình như không có khó khăn nào có thể làm khó được chàng. Uyển Uyển nói ra suy nghĩ của mình, cũng là tâm tư của Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh. Chưa nghe câu chỉ cần tư tưởng không trượt, cách làm nhiều hơn khó khăn sao? Ba nàng đồng loạt trợn mắt, không tin vào những lời sáo rỗng này. Trong mắt họ, muốn trồng trọt trên mảnh đất cằn cỗi này là điều không tưởng. Sau đó, Lâm Bảo Bảo đi đến xưởng, Vãn Thanh ho khan một tiếng, mặt hơi đỏ. Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, đêm nay có thể nhường tướng công cho muội không? Ngũ Nguyệt ngẩn người, rồi che miệng cười. Vãn Thanh, muội định. Vãn Thanh ngượng ngùng, muội giờ cũng là phu nhân của chàng, nhưng vẫn chưa được nên muội muốn. Muội, ta hiểu, nhưng muội phải nói với tướng công trước đã. Ngũ Nguyệt cười danh mãnh, là người từng trải, nàng hiểu rõ tâm tư phụ nữ. Lúc này, Uyển Uyển vỗ bàn, này hai vị tỷ tỷ, sao không hỏi ý kiến muội? Ngũ Nguyệt bĩu môi, muội là em út, tất nhiên phải xếp sau cùng. Vãn Thanh đỏ mặt, hay là đêm nay nhường cho tam muội trước? Uyển Uyển chỉ buột miệng nói ra, không phải thật sự muốn tranh giành. Liền lúng túng, Vãn Thanh tỷ tỷ hiểu lầm rồi, muội không có ý đó, ý muội là chúng ta bàn bạc như vậy, nếu tướng công biết được, e là chàng sẽ không vui. Ngũ Nguyệt huých tay Vãn Thanh, đồ ngốc, muội còn không mau ra ngoài đợi đi, nếu tướng công về mà nghe thấy muội nói vậy thì sao? Vãn Thanh giật mình, đứng dậy đi ra ngoài. Lâm Bảo Bảo không hề biết suy nghĩ của ba nàng, hắn đang chiết nốt số nước hoa còn lại vào lọ, rồi dọn dẹp xưởng. Vừa bước ra khỏi xưởng, định về phòng nghỉ ngơi thì bị một bàn tay kéo lại. Lâm Bảo Bảo giật mình, quay phắt lại, ái chà, ai đấy? Hắn chỉ thấy trong bóng tối là một người phụ nữ mặc váy trắng. Nhìn kỹ, hắn mới nhận ra là Vãn Thanh. Nàng làm gì vậy? Không biết hù người là dọa chết người sao? Vãn Thanh mặt đỏ bừng, nhưng vì trời tối nên Lâm Bảo Bảo không nhìn thấy. Nàng cảm thấy nóng gian. Tướng công chàng có thể đến phòng thiếp một lát không? Thiếp có chuyện muốn nói. Lâm Bảo Bảo không nhận ra sự khác lạ của nàng. Chuyện gì? Nàng cứ nói thẳng ở đây. Không có ai cả. Ôi, ở đây không nói được. Chàng cứ đi theo thiếp. Nói rồi, nàng kéo Lâm Bảo Bảo về phòng mình. Lâm Bảo Bảo khó hiểu nhưng vẫn đi theo. Trong phòng đã thắp đèn dầu. Căn phòng tuy đơn sơ nhưng được Vãn Thanh bày trí rất ấm cúng. Lâm Bảo Bảo vừa bước vào, quay người lại thì thấy Vãn Thanh đã đóng cửa, cởi cúc áo. Lâm Bảo Bảo sững sờ. Vãn Thanh, nàng định làm gì? Vãn Thanh mặt đỏ tía tai, xinh đẹp vô cùng, chiếc váy trắng trượt khỏi người nàng, lộ ra đường cong quyến rũ. Lâm Bảo Bảo nuốt nước bọt, người hơi run. Vãn Thanh, đừng làm khó mình, ta thật sự sẽ không ép nàng làm chuyện mình không muốn. Có phải Ngũ Nguyệt đã nói gì với nàng không? Ta sẽ đi tìm nàng ấy nói chuyện.
Nói rồi, hắn định mở cửa, Vãn Thanh lao vào lòng Lâm Bảo Bảo, cắn môi, ngẩng đầu nhìn khuôn mặt góc cạnh của hắn, nói nhỏ, đừng đi, không phải Ngũ Nguyệt tỷ tỷ là thiếp tự nguyện, tướng công hãy để thiếp làm người phụ nữ của chàng, hãy chiếm lấy thiếp. Trước sự quyến rũ này, có lẽ không người đàn ông nào có thể cưỡng lại được. Lâm Bảo Bảo mới 20 tuổi, huyết khí phương cương, càng không thể chịu nổi sự cám dỗ này. Cuối cùng, hắn run rẩy ôm lấy eo Vãn Thanh, hai cơ thể nóng bỏng quấn lấy nhau, kích thích hormone của đối phương. Đêm xuân ngắn ngủi, sáng sớm hôm sau, Lâm Bảo Bảo tỉnh dậy, dưới ánh sáng yếu ớt từ cửa sổ, hắn thấy Vãn Thanh tóc đen sờ ga dài, đang ngủ say trong vòng tay hắn, yên bình như một đứa trẻ. Nghĩ lại chuyện đêm qua, khóe miệng Lâm Bảo Bảo nở nụ cười. Việc Vãn Thanh nguyện ý trao thân cho hắn chứng tỏ nàng đã hoàn toàn chấp nhận hắn. Hắn đưa tay muốn vuốt ve cơ thể mềm mại của Vãn Thanh, nhưng lại sợ đánh thức nàng. Cuối cùng đành thôi, hắn nhẹ nhàng xuống giường, rón rén mặc quần áo, định rời đi, nhưng tiếng động vẫn đánh thức Vãn Thanh. Nàng ôm chăn ngồi dậy, nhìn Lâm Bảo Bảo, sao chàng dậy sớm vậy, không muốn ở lại với thiếp thêm chút nữa sao? Lâm Bảo Bảo đang mặc quần, nghe nàng nói vậy giật mình, trượt chân ngã xuống đất. Ái chà, Vãn Thanh phì cười, mím môi, chàng sợ thiếp vậy sao? Thiếp đâu phải hổ dữ. Lâm Bảo Bảo lúng túng, bực bội, nàng cố tình hù ta đúng không? Vãn Thanh ngẩng cằm, tinh nghịch, phải đấy, ai bảo chàng không nói trước với thiếp, đêm qua thiếp mới trao thân cho chàng, mà chàng chẳng có chút biểu thị nào cả. Vãn Thanh càng nói càng giận, bĩu môi, đúng là phụ nữ khi yêu thì ích bằng không. Vẻ mặt lo được lo mất của Vãn Thanh không còn chút nào khí phách của một nữ mưu sĩ ngày nào, giờ chỉ là một cô gái nhỏ, khiến Lâm Bảo Bảo ngẩn ngơ. Vãn Thanh dịch người, vỗ nhẹ lên giường, thiếp biết chàng bận, nhưng dù bận, hôm nay chàng cũng phải cho thiếp một lời hứa. Lâm Bảo Bảo bất đắc dĩ, lại ngồi lên giường. Vãn Thanh như một con mèo nhỏ, lập tức nhào vào lòng hắn, dụi đầu vào ngực hắn rồi ngẩng lên hỏi, tướng công, thiếp có đẹp không? Lâm Bảo Bảo đã sớm bị nàng mê hoặc, từ góc độ này, hắn có thể nhìn rõ thân hình tuyệt mỹ của nàng, khiến hắn tim đập chân run. Hắn như khúc gỗ, gật đầu lia lịa, đẹp, nàng là đẹp nhất. Hừ, gạt người, chắc chắn chàng thấy Ngũ Nguyệt tỷ tỷ đẹp hơn, nếu không, sao chàng lại bắt thiếp phải chủ động? Chàng không biết thiếp là con gái sao? Vãn Thanh làm nũng khiến Lâm Bảo Bảo chịu không nổi, nhưng hắn cũng lấy lại được bình tĩnh, ho khan một tiếng, trước đây chúng ta đã có giao ước, nếu không có sự đồng ý của nhị phu nhân, cho ta 100 lá gan ta cũng không dám làm gì nàng. Thiếp đã là người của chàng rồi, chàng còn nói vậy sao? Đồ phụ tâm, đồ đáng ghét. Vãn Thanh thay đổi thái độ, như một người phụ nữ yếu đuối, bật khóc. Lâm Bảo Bảo như một tên ác bá, vội vàng dỗ dành, Vãn Thanh, đừng khóc, sao ta lại là kẻ phụ tâm chứ? Vậy chàng nói xem sau này sẽ đối xử với thiếp thế nào? Vãn Thanh lấy tay che mặt, khóc nức nở, nhưng lại len lén cười. Nàng, Ngũ Nguyệt và Uyển Uyển đều như nhau, đều là phu nhân của ta, sau này sẽ sinh con đẻ cái cho ta, là người thân của ta phải đối xử tốt với các nàng, nếu không thì thật có lỗi với các nàng. Lâm Bảo Bảo vẫn chưa nhận ra nàng đang diễn kịch, vậy còn tạm được. Vãn Thanh thấy được nước làm tới, giang tay ôm lấy eo hắn. Lâm Bảo Bảo lập tức có phản ứng, vội vàng ngồi dậy, cưng chiều véo mũi nàng. Đồ tham ăn, ta đã hẹn lão thôn trưởng bàn chuyện chồng chật rồi, lần sau nhất định sẽ trừng phạt nàng. Vãn Thanh cười khúc khích, quyến rũ vô cùng, mới trải qua đêm mặn nồng, sự thay đổi của Vãn Thanh thật lớn, nhưng cũng hợp lý. Lâm Bảo Bảo lưu luyến rời khỏi phòng Vãn Thanh, hắn còn chưa kịp thở phào nhẹ nhõm thì đã đụng mặt Tuyển Uyển. Cô nàng này vậy mà lại đứng ngoài cửa nghe lén, thấy Lâm Bảo Bảo, nàng cười ẩn ý, tướng công thật sung sướng nha, Vãn Thanh tỷ tỷ tư vị thế nào? Nói rồi, nàng còn huých vai hắn. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, nói gì vậy, nàng là con gái mà sao lại như lưu manh thế? Ai là lưu manh? Chàng nói ai là lưu manh? Tuyển Uyển cau mày, như muốn đánh nhau với Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo méo mặt, nàng không phải lưu manh, ta là lưu manh được chưa? Nói rồi hắn bực bội vén áo, bỏ đi. Tuyển Uyển đuổi theo, này, chàng đứng lại, nói rõ ràng xem chàng có ý gì. Trong mắt nàng, Lâm Bảo Bảo đối xử rất dịu dàng với Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh, chỉ riêng mình nàng là khác, khiến nàng rất khó chịu. Lâm Bảo Bảo mặc kệ nàng, vừa bước vào sảnh đã thấy Ngũ Nguyệt chuẩn bị sẵn bữa sáng thịnh soạn. Đại phu nhân thật hiểu ta, biết ta đói bụng nên đã chuẩn bị sẵn bữa sáng. Nói rồi hắn đưa tay định lấy một chiếc bánh quẩy, chát, Ngũ Nguyệt dùng đũa đánh vào tay hắn. Đi rửa mặt đi, bẩn lắm. Lâm Bảo Bảo bất đắc dĩ, đành ra sân rửa mặt. Ngũ Nguyệt dậy sớm chuẩn bị bữa sáng là vì lo lắng cho hắn, sợ hắn mệt mỏi. Lâm Bảo Bảo đặc biệt yêu quý Ngũ Nguyệt, không vì gì khác, chỉ vì nàng biết cách chăm sóc người khác, lại rất hiểu ý hắn. Tuy Ngũ Nguyệt không có bản lĩnh như Vãn Thanh và Tuyển Uyển, nhưng chỉ riêng ưu điểm này đã khiến Lâm Bảo Bảo yêu chiều hết mực, là điều mà hai người kia không thể thay thế được. Ngũ Nguyệt cũng rất hiểu chuyện, nàng biết muốn nắm giữ trái tim một người đàn ông, phải bắt đầu từ những điều nhỏ nhặt,
Điều này là Vãn Thanh và Uyển Uyển vĩnh viễn không học được. Lâm Bảo Bảo rửa mặt xong, cầm một chiếc bánh quẩy ăn, trên bàn còn có cháo và vài món ăn nhỏ, đẹp mắt vô cùng, hắn ăn ngon lành. Lúc này, Ngũ Nguyệt tiến đến gần hắn, nhỏ giọng hỏi, thế nào, thiếp và Vãn Thanh, ai tốt hơn? Lâm Bảo Bảo suýt sặc, ho sặc sụa, Ngũ Nguyệt, sao nàng cũng hỏi câu ngớ ngẩn này? Hừ, cũng hỏi, là Vãn Thanh hỏi chàng đấy. Ngũ Nguyệt nắm lấy tay Lâm Bảo Bảo, Lâm Bảo Bảo giật mình, vội vàng rút tay lại, cười gượng, cho ta ăn bữa cơm yên ổn được không? Ngũ Nguyệt đành thôi, nhưng nhìn vẻ mặt khó xử của hắn, Lâm Bảo Bảo thầm than, trong mắt người ngoài, hắn đang hưởng thụ diễm phúc, là điều mà đàn ông nào cũng mơ ước, nhưng giờ hắn lại có linh cảm chẳng lành. Vừa rồi, khi Ngũ Nguyệt nắm tay hắn đã cố tình né tránh, dù hắn có thân thể bằng sắt cũng không chịu nổi sự tra tấn của hai người vợ, bây giờ hắn còn miễn cưỡng ứng phó được, nếu thêm Uyển Uyển nữa, hắn e là không thể mưa móc đều khắp, nhất là Uyển Uyển còn là nữ chiến binh, thể lực chắc chắn không phải dạng vừa. Nghĩ đến đây, Lâm Bảo Bảo bỗng thấy bánh quẩy trong miệng cũng không còn ngon nữa, hắn bỏ lại nửa chiếc bánh, đứng dậy, ta ra ngoài trước. Ngũ Nguyệt liền đứng dậy, tướng công, chưa kịp nói hết câu, Lâm Bảo Bảo đã biến mất. Tối qua, sau khi nghe lệnh của Lâm Bảo Bảo, lão thôn trưởng đã thông báo cho dân làng về việc trồng trọt, mọi người giờ rất tin tưởng Lâm Bảo Bảo, tuy không tin vào việc trồng trọt, nhưng cũng không phản đối, dù sao thì Lâm Bảo Bảo cũng là người đã cho họ cuộc sống tốt đẹp hơn. Lúc này, lão thôn trưởng đang đứng trước một mảnh đất hoang ngoài làng. Đây là nơi dân làng từng thử trồng trọt, nhìn kỹ, trên đất vẫn còn những luống cày cũ, là dấu vết của những lần gieo trồng trước đây, nhưng theo thời gian, những dấu vết này ngày càng mờ nhạt. Ôi, phí cả mảnh đất rộng lớn này, nếu Lâm công tử thật sự có cách thì đúng là công đức vô lượng. Lão thôn trưởng lẩm bẩm, rít một hơi thuốc lào, khói trắng bay lên. Lão không biết rằng Lâm Bảo Bảo đã đứng sau lưng từ lúc nào. Lão đừng lo, ta đã đề cập đến chuyện này thì nhất định sẽ có cách giải quyết. Lão thôn trưởng giật mình, quay lại nhìn. Lâm Bảo Bảo nhìn xuống mảnh đất dưới chân, đất khô cằn, dẫm lên như dẫm lên tro tàn, rất tơi xốp. Trong mắt người ở thế giới này, mảnh đất này đúng là cằn cỗi, nhưng Lâm Bảo Bảo là người đến từ hiện đại, lại học chuyên ngành địa chất, có thể nói hắn là chuyên gia về đất đai. Lâm công tử, chẳng lẽ ngài định dẫn nước hồ đến tưới tiêu? Cách này chúng ta đã thử rồi, không hiệu quả. Lâm Bảo Bảo ngồi xuống, bốc một nắm đất, gió thổi qua, bụi bay mù mịt, đương nhiên không thể tưới trực tiếp, mảnh đất này đã mất sức sống, dù tưới bao nhiêu nước cũng vô ích, nước sẽ ngấm hết xuống đất. Vậy phải làm sao? Chỉ có cách này thôi. Lão thôn trưởng cau mày. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, ai nói chỉ có mỗi cách này? Lão đi gọi 10 người đến đây, mang theo cả cày cuốc. Lão thôn trưởng không hiểu nhưng vẫn làm theo. Chẳng mấy chốc, 10 mấy người dân làng đã đến, vai vác cuốc xẻng. Lâm công tử, người đã đến đủ rồi. Lâm Bảo Bảo gật đầu, nói lớn, thưa bà con, Ngưu Bối thôn chúng ta nghèo khó, không được ăn lúa gạo do chính tay mình trồng là vì đất đai cằn cỗi, nhưng ta đã đến đây thì sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Ta biết mọi người đang nghi ngờ, nên ta cũng không giải thích nhiều, chỉ cần mọi người tin tưởng ta thì cứ nghe theo lệnh của ta. Bây giờ, hãy đào lớp đất mặt này lên, độ sâu khoảng 1 thước. Đây là công việc nặng nhọc, nhưng vì tương lai của Ngưu Bối thôn, mong mọi người cố gắng. Lâm công tử không cần giải thích, chúng tôi tin tưởng ngài. Đúng vậy, ngài đã làm nhiều việc cho Ngưu Bối thôn chúng ta như vậy, đều là vì mọi người. Tuy chúng tôi không được học hành, nhưng vẫn phân biệt được đúng sai. Mọi người thi nhau nói, khiến Lâm Bảo Bảo cảm thấy ấm lòng. Những nỗ lực của hắn cuối cùng cũng được đền đáp. Tốt lắm, vậy bắt đầu thôi. Ta cảm ơn mọi người. Lâm Bảo Bảo cúi đầu chào. Mọi người liền hăng hái bắt tay vào làm việc. Dân làng bây giờ không còn gầy gò ốm yếu như trước nữa, được ăn no mặc ấm, làm việc cũng có sức hơn. Lúc này, lão thôn trưởng hỏi, Lâm công tử, cách cày đất này trước đây chúng ta đã thử rồi. Lão cứ bình tĩnh, trước đây các ngươi chỉ cày đất, còn lần này, ta muốn bỏ hết lớp đất mặt này đi. Bỏ đi. Lão thôn trưởng ngơ ngác. Lâm Bảo Bảo gật đầu cười, đúng vậy, lớp đất mặt này vô dụng, đã hoàn toàn mất giá trị, nên ta muốn lật lại toàn bộ mảnh đất hoang này. Khoảng 1 giờ sau, cả mẫu đất đã được đào thành một cái hố lớn. Dân làng mệt mỏi, mồ hôi nhễ nhại, nhưng đất đào lên lại khá ẩm ướt. Lão thôn trưởng vỗ trán, mừng rỡ, Lâm công tử quả nhiên thông minh, sao chúng ta không nghĩ ra cách này nhỉ? Đất ẩm chứng tỏ có thể trồng trọt. Lâm Bảo Bảo nhảy xuống hố, bốc một nắm đất lên người, rồi nắm chặt lại, trông cũng được. Dân làng đều vui mừng, có người còn reo hò, cuối cùng họ cũng nhìn thấy hy vọng trồng trọt. Tuyệt quá, có đất rồi, chúng ta có thể trồng lương thực rồi. Trước đây, dân làng chỉ đào sâu khoảng 10 mấy tấc, chưa từng nghĩ đến việc bỏ lớp đất cát này đi. Lão thôn trưởng cũng mỉm cười gật đầu, chỉ có Lâm Bảo Bảo là không biểu cảm gì. Hắn nói, mọi người mừng hơi sớm rồi, đào được lớp đất ẩm như vậy chỉ chứng tỏ mảnh đất này còn cứu được, nhưng muốn trồng trọt thì vẫn chưa được.
Lựu đạn lạnh của Lâm Bảo Bảo khiến mọi người khó hiểu. Lão thôn trưởng tò mò. Lâm công tử, rõ ràng đất đá ẩm, lại đen và dẻo, trồng trọt là tốt nhất rồi mà. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, đưa nắm đất lên trước mặt lão thôn trưởng. Lão ngửi xem mùi gì. Lão thôn trưởng đưa lên mũi ngửi. Nhíu mày, mùi trứng thối, giống mùi trên núi Ngưu Bối. Lâm Bảo Bảo gật đầu cười. Hiểu rồi chứ, mọi người giờ cũng không phải người ngoài. Chắc cũng biết ta chế tạo thuốc nổ đen cần một nguyên liệu là đất trên núi Ngưu Bối. Loại đất này có tên chuyên môn là đất lưu huỳnh, có tính kiềm rất cao, không thể trồng trọt được gì. Mọi người tuy không hiểu lắm, nhưng cũng biết là không thể trồng trọt được nữa, đều thất vọng. Lão thôn trưởng cười khổ. Lâm công tử, lúc trước ngài nói có cách mà, ta chỉ nói bây giờ chưa trồng được, chứ không phải sau này cũng không trồng được. Đào mảnh đất này lên là để làm thí nghiệm, ta muốn cải tạo mảnh đất này, khiến đất đai Ngưu Bối thôn trở nên màu mỡ trở lại. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, mọi người hiểu rằng đây là việc không thể thực hiện trong thời gian ngắn, nhưng họ cũng đã quen. Từ khi Lâm Bảo Bảo đến Ngưu Bối thôn, hắn đã làm không ít chuyện lớn nhỏ. Lão thôn trưởng, ta cần lão giúp một việc. Lâm công tử khách sáo rồi, có việc gì cứ phân phó, giúp ta tìm trái cây thối, hoặc ngũ cốc, cây cỏ thối giữa, càng nhiều càng tốt, đến các làng lân cận thu mua cũng được, cần bao nhiêu bạc, lão cứ đến tìm đại phu nhân. Mọi người nhìn nhau, lại không biết Lâm Bảo Bảo định làm gì, nhưng có kinh nghiệm trước đó. Lão thôn trưởng không hỏi nhiều, lập tức đồng ý, không thành vấn đề. Lâm công tử cứ yên tâm. Lâm Bảo Bảo gật đầu, quay người rời đi. Ở cổng làng, một số dân làng vẫn đang nhìn về phía này. Họ nghe nói Lâm Bảo Bảo muốn trồng trọt ở Ngưu Bối thôn, thấy hắn trở về liền nhường đường. Lâm Bảo Bảo chào hỏi mọi người rồi mới về nhà. Lúc này, Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt đang trò chuyện, còn Uyển Uyển thì đang luyện võ ngoài sân, như đang trút giận, cây gậy trong tay múa vù vù. Thấy Lâm Bảo Bảo về, nàng nhảy lên, lấy đà trên tường, vung gậy đánh thẳng về phía hắn. Lâm Bảo Bảo vừa bước vào cửa đã giật mình, né người ra sau, đầu đập vào thanh cửa. Ái chà, đau chớt mất. Lâm Bảo Bảo ôm đầu ngồi bệt xuống đất. Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh thấy vậy, vội vàng chạy đến xem. Uyển Uyển cũng lúng túng, nàng chỉ định đùa thôi, không ngờ Lâm Bảo Bảo lại phản ứng mạnh như vậy. Ngũ Nguyệt vén tay Lâm Bảo Bảo ra, thấy trên trán hắn có một vết xước, tuy không chảy máu nhưng cũng khiến hắn nhăn nhó. Tướng công, xin lỗi, thiếp không cố ý. Uyển Uyển tỏ vẻ đáng thương. Lâm Bảo Bảo tức giận ném cây gậy xuống đất. Nàng muốn giết chồng à? Mấy lần bị thương của hắn đều liên quan đến Uyển Uyển, nên hắn vừa yêu vừa hận nàng. Thiếp không cố ý mà. Uyển Uyển lý nhí, nước mắt rơi lã chã. Ngũ Nguyệt ôm lấy tay nàng, an ủi, Uyển Uyển, đừng khóc, sau này cẩn thận hơn là được. Vừa rồi nguy hiểm quá, nếu tướng công có mệnh hệ gì, muội hối hận cũng không kịp. Uyển Uyển gật đầu, cúi gằm mặt. Lâm Bảo Bảo thở dài, thôi được, ta cũng không sao, lần này coi như bỏ qua. Đến đây xoa cho ta, đau quá. Không phải hắn yếu đuối, mà cú va chạm vừa rồi quá bất ngờ. Hắn cũng muốn dạy cho cô nàng này một bài học. Uyển Uyển lau nước mắt, đưa tay xoa vết thương trên trán hắn. Không xoa thì không sao. Vừa xoa Lâm Bảo Bảo đã nhảy dựng lên. Đau, đau, đừng xoa nữa. Thôi được rồi. Nói rồi hắn đi vào phòng khách. Ngũ Nguyệt rót trà, còn Vãn Thanh thì chủ động xoa bóp vai cho hắn. Chỉ có Uyển Uyển là đứng yên tại chỗ, không biết làm gì. Từ khi Lâm Bảo Bảo ân ái với hai nàng, quan hệ của họ đã tiến triển rõ rệt. Tướng công, thiếp thật sự biết lỗi rồi. Lâm Bảo Bảo đã hết giận, nhưng vẫn muốn trêu chọc nàng. Biết lỗi rồi thì đến đây bóp chân cho ta. Uyển Uyển ngoan ngoãn đến bóp chân. Đổi bên, Lâm Bảo Bảo sai bảo, hưởng thụ sự hầu hạ. Ba nàng trước đây đều là những cô gái mạnh mẽ, cá tính, nhất là Vãn Thanh và Uyển Uyển, không dễ chọc, nhưng giờ đây, họ đều ngoan ngoãn nghe lời hắn, khiến Lâm Bảo Bảo cảm thấy rất đắc ý. Uyển Uyển đang bóp chân, bỗng thấy Lâm Bảo Bảo cười thầm, liền nổi cáu, dùng sức đánh vào đùi hắn. Ái chà, Lâm Bảo Bảo kêu lên, ngồi bật dậy, khiến Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh giật mình. Uyển Uyển đứng dậy, tức giận, không bóp nữa. Lâm Bảo Bảo đứng dậy, cười nói, sao, ta còn chưa giận mà nàng đã chịu không nổi rồi. Đúng vậy, thiếp chịu không nổi. Uyển Uyển cảm thấy ấm ức, nàng từng là ai, vậy mà giờ lại trở nên như thế này. Lâm Bảo Bảo tiến lại gần, nàng ấm ức cái gì, nói ra nghe xem, nếu ta sai, ta sẽ sửa. Hừ, còn phải nói sao, chàng cố tình bắt nạt thiếp, chàng tưởng thiếp không biết sao. Lần trước chàng dẫn Vãn Thanh tỷ tỷ đi Ngư Thành mà không dẫn thiếp theo, thiếp không giận Ngũ Nguyệt tỷ tỷ và Vãn Thanh tỷ tỷ. Nhưng, Lâm Bảo Bảo ngán ngẩm, chuyện này có gì mà giận, chàng hỏi thiếp, lần tới chàng có đánh Đào Nguyên Trấn không? Vãn Thanh giữ kín chuyện, những gì Lâm Bảo Bảo không nói trước mặt mọi người, nàng sẽ không tiết lộ ra ngoài. Lâm Bảo Bảo liếc nàng, gật đầu, đúng vậy, chuyện này sớm muộn gì cũng xảy ra. Vậy sao chàng không dẫn thiếp theo? Dẫn theo cái gì? Ta chỉ mới chuẩn bị thôi, chứ có đi ngay đâu. Vậy chàng có dẫn thiếp theo khi nào chàng đi không? Đến lúc đó rồi tính, gần đây ta không thể hành động.
Lâm Bảo Bảo cũng hơi mất kiên nhẫn. Nàng quên ta đã phân công việc cho ba người rồi sao? Uyển Uyển hừ nhẹ, bĩu môi, quay mặt đi chỗ khác. Lâm Bảo Bảo nói, ta thấy nàng tinh lực quá dồi dào rồi đấy. Đợi ta cải tạo đất xong, nàng sẽ làm người làm vườn, phụ trách trồng hoa làm nước hoa. Tại sao? Chàng bắt nạt thiếp sao? Đúng vậy, ta bắt nạt nàng đấy. Ai bảo nàng không hiểu chuyện? Thấy Lâm Bảo Bảo và Uyển Uyển vẫn đang cãi nhau, Ngũ Nguyệt không chịu được nữa, hỏi, tướng công, chàng vừa nói cải tạo đất là sao? Chàng đã đi xem đất rồi, tình hình thế nào? Đất ở Ngưu Bối thôn không tệ như tưởng tượng, ta đã sắp xếp rồi, lão thôn trưởng sẽ đi chuẩn bị những thứ ta cần. Các nàng cứ chờ xem. Nhắc đến chuyện này, Lâm Bảo Bảo lại phấn chấn lên. Buổi trưa, lão thôn trưởng cuối cùng cũng thu mua được số trái cây thối, ngũ cốc thối và lá cây mục mà Lâm Bảo Bảo cần từ các làng lân cận, tổng cộng 3 xe ngựa. Cuối cùng, Trịnh Hữu Lực phải điều động binh lính mới tập trung được tất cả nguyên liệu vào sân. Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt bịt mũi, mặt mày nhăn nhó, tướng công, kế hoạch của chàng toàn là thứ hôi thối, không có cái nào bình thường sao? Vãn Thanh trợn mắt, Lâm Bảo Bảo cười, hôi, các nàng không biết đấy thôi, những thứ thối giữa này đều là bảo bối, chúng có thể giúp đất đai màu mỡ trở lại. Sau đó, trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người, Lâm Bảo Bảo tự tay làm việc, chân trần, tay cầm cào, trộn những thứ thối giữa này với đất ẩm, cứ thế lặp đi lặp lại. Lâm Bảo Bảo mệt đến nỗi đau lưng, mỏi gối, chuột rút. Trong lúc đó, Trịnh Hữu Lực và một số dân làng muốn giúp đỡ, nhưng đều bị hắn từ chối. Lâm công tử, mấy việc nặng nhọc này cứ để dân làng làm, ngài là lãnh chúa, đừng để mệt. Trịnh Hữu Lực nịnh nọt, mọi người cũng gật đầu đồng tình, nhất là lão thôn trưởng và mấy người dân làng, ai cũng muốn giành lấy cái cào trên tay Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo ném cái cào ra xa rồi kéo lại, nói, ta cũng muốn giao cho các ngươi làm, nhưng bây giờ chưa được, thứ ta đang làm gọi là phân hữu cơ, để vài ngày là có thể dùng để cải tạo đất, mùi thối cũng có thể át đi mùi lưu huỳnh. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, mọi người mới hiểu ra, hắn lại nhìn mấy người dân làng, các ngươi nhìn cho kỹ, sau này việc cải tạo đất sẽ giao cho các ngươi. Bận rộn thêm gần nửa canh giờ mới xong việc, Lâm Bảo Bảo chân trần bước ra khỏi bãi bùn. Ngũ Nguyệt đã chuẩn bị sẵn chậu nước, nhìn thành quả của mình, Lâm Bảo Bảo hài lòng mỉm cười. Lão thôn trưởng, tìm mấy cái chăn cũ, đắp lên chỗ phân bón này. Lão thôn trưởng ngẩn người. Lâm công tử, tại sao phải đắp chăn? Phân hữu cơ cần môi trường đặc biệt để hình thành, nhiệt độ không được quá thấp. Hơn nữa, không đắp chăn thì đất sẽ bị khô. Lão thôn trưởng vẫn không hiểu nhưng vẫn làm theo. Mấy người dân làng nhìn đống đất đen ẩm ướt trên mặt đất, xen lẫn những mảnh vụn trái cây thối rữa, trong lòng cảm khái. Đây là lần đầu tiên họ nghe nói cách này có thể cải tạo đất, nhưng Lâm Bảo Bảo hiểu tâm trạng của họ. Suy cho cùng, người ở thế giới này tư tưởng còn lạc hậu, không được học hành tử tế như hắn, nên nhiều kiến thức cơ bản họ cũng không hiểu. Ví dụ như hạt bồ công anh phát tán nhờ gió, hay đất màu mỡ chắc chắn đã từng là rừng rậm, cây cối hấp thụ ánh nắng mặt trời để sinh trưởng, tạo thành vòng tuần hoàn, trả lại chất dinh dưỡng cho đất, khiến đất đai thích hợp cho cây cối phát triển. Đất như vậy là thích hợp nhất để trồng trọt. Chẳng mấy chốc, lão thôn trưởng dẫn theo hai người dân làng mang đến mấy cái chăn cũ, có cái còn bị rách, trải ra toàn là vết bẩn khô cứng, lại còn có mùi khai nồng nặc. Một người dân làng ngượng ngùng, Lâm công tử, cái chăn này là của thằng nhóc nhà tôi dùng, toàn là vết nước tiểu của nó từ bé đến lớn, mong ngài đừng chê. Vãn Thanh và Uyển Uyển vội vàng lùi lại 2 bước, gió thổi qua, mùi khai từ cái chăn thật sự rất kinh khủng. Lâm Bảo Bảo cố nhịn, nói, không sao, dù sao cũng chỉ dùng để ủ phân, có mùi khai càng dễ thành công. Sau đó, mọi người cùng nhau đắp chăn lên đống phân. Tiễn mọi người xong, Vãn Thanh than thở, tướng công, chàng làm cái gì mà hôi thối thế này, lại còn để ngay trong sân, chúng ta ngủ sao được? Đúng vậy, tướng công, chuyện lớn như vậy sao chàng không bàn bạc với chúng ta? Uyển Uyển cũng nhân cơ hội này đánh phủ đầu, khoác tay Vãn Thanh, coi như đã thống nhất chiến tuyến. Lâm Bảo Bảo nói, đây là phân bón tự nhiên, ngửi nhiều cũng không hại sức khỏe, hai nàng cứ chịu đựng một chút. Mà, ta nói này, hai nàng nên học tập đại phu nhân, có bao giờ thấy nàng phàn nàn đâu. Hai người cứng họng, Ngũ Nguyệt được khen thì hơi đỏ mặt, nhưng cũng sợ đắc tội với hai người kia, liền đưa tay chọc trán Lâm Bảo Bảo. Ai nói thiếp không chê, chàng làm cho chỗ ở của chúng ta hôi thối thế này, đêm ngủ cũng không yên. Lâm Bảo Bảo ngớ người, không ngờ Ngũ Nguyệt lại phản bội mình. Ngũ Nguyệt, nàng đừng để hai người kia lôi kéo, đi, chúng ta về phòng. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo kéo Ngũ Nguyệt đi, khiến Vãn Thanh và Uyển Uyển tức giận dậm chân. Trời vẫn còn sớm, chưa đến giờ đi ngủ. Ngũ Nguyệt bị hắn kéo vào phòng, ngồi lên giường, khẽ nói, ái chà, chàng làm gì mạnh tay vậy, đau quá. Lâm Bảo Bảo cười gian, ta có chuyện muốn hỏi nàng. Nàng phải thành thật trả lời, sao lại phải vào phòng, trời còn chưa tối, nếu bị hai người kia thấy thì thiếp không tha cho chàng đâu. Ngũ Nguyệt ra vẻ từ chối, nhưng trong lòng lại mong chờ.
Dù sao cũng đã lâu Lâm Bảo Bảo chưa gần gũi nàng, nhưng Lâm Bảo Bảo nào dám gây thêm rắc rối cho mình. Đừng đánh trống lảng, ta hỏi nàng, tối qua Vãn Thanh đột nhiên tìm ta, có phải do nàng sắp đặt không? Nghe nhắc đến Vãn Thanh, Ngũ Nguyệt bỗng mất hứng, thiếp rảnh rỗi sinh nông nổi sao mà quản chuyện của nàng ta. Tướng công, đừng có được voi đòi tiên, Vãn Thanh là tiểu thư khuê các, lại xinh đẹp như vậy, được chàng chiếm đoạt rồi thì phải đối xử tốt với nàng ấy. Lâm Bảo Bảo im lặng, nàng nói năng kiểu gì vậy? Nàng là đại phu nhân, không ghen sao? Ngũ Nguyệt thở dài, vẻ mặt buồn bã khiến Lâm Bảo Bảo liên tưởng đến Lâm Đại Ngọc. Ghen thì được gì, lúc trước chàng muốn cưới cả ba chúng ta, cũng đâu hỏi ý kiến thiếp, sao hôm nay lại hỏi vậy? Lâm Bảo Bảo ho khan, không có gì, nàng đừng nghĩ nhiều, ta chỉ thấy Vãn Thanh thay đổi quá lớn khiến hắn có chút bất an. Bất an cái gì? Đêm qua là nàng ấy chủ động hiến thân cho tướng công mà, ta là đại phu nhân, lẽ nào lại từ chối? Lâm Bảo Bảo bừng tỉnh đại ngộ, hơn nữa, có thể khiến một người kiêu ngạo như Vãn Thanh cam tâm tình nguyện, cũng chứng tỏ hắn có bản lĩnh. Hắn nghe ra được sự ghen tuông trong giọng nói của Ngũ Nguyệt, nhưng cũng chẳng biết làm thế nào, chỉ đành giả vờ rộng lượng. Đúng lúc Lâm Bảo Bảo đang bị Ngũ Nguyệt làm cho rối trí, thì ngoài sân vang lên giọng của Trịnh Hữu Lực, hai vị phu nhân, Lâm công tử đâu? Vãn Thanh lơ đãng vén rèm, tướng công đang bàn việc với đại phu nhân trong phòng. Bàn việc trong phòng ngủ giữa ban ngày ban mặt, ai nghe cũng sẽ nghĩ lung tung. Trịnh Hữu Lực cũng không ngoại lệ, hắn lúng túng, đứng ngồi không yên, thầm than chủ nhân của mình đúng là phóng khoáng, ban ngày ban mặt cũng không rảnh rỗi. Lúc này, Lâm Bảo Bảo bước ra, chuyện gì vậy? Trịnh Hữu Lực mừng rỡ, vội vàng nói, công tử, có khách đến, là Khâu Dịch, con trai của phủ Doãn đại nhân. Nghe vậy, Lâm Bảo Bảo sáng mắt lên, không chỉ hắn, Vãn Thanh và Trịnh Hữu Lực đều có ấn tượng sâu sắc với tên tiểu tử này. Hôm đó trong bữa tiệc, Lâm Hiên đã hành xử rất kém, còn Khâu Dịch tuy không xuất sắc nhưng cũng không phạm sai lầm gì, đặc biệt là Lâm Bảo Bảo. Hắn biết đám sát thủ đến Ngưu Bối thôn lần trước tuy là do Lâm Hiên phái đến, nhưng cũng không thể loại trừ khả năng có liên quan đến Khâu Dịch. Lần này Khâu Dịch đột nhiên đến thăm, có lẽ là muốn kết giao, cũng chứng tỏ địa vị của Lâm Bảo Bảo trong lòng Khâu Quang Nhật đã được nâng cao. Nếu không, làm sao vị đại công tử kiêu ngạo này lại tự mình đến đây? Đi, ra xem sao. Lâm Bảo Bảo sải bước đi, Trịnh Hữu Lực như một thị vệ trung thành, theo sát phía sau. Tuyển Tuyển cũng xung phong đi theo, chỉ có Vãn Thanh là không đi. Nàng quay sang nhìn Ngũ Nguyệt vừa bước ra, rồi đi vào phòng, tò mò muốn biết lúc nãy Lâm Bảo Bảo và Ngũ Nguyệt đã nói gì. Lâm Bảo Bảo rảo bước ra cổng làng, Tuyển Uyển nói, tướng công, tên Khâu Dịch này đột nhiên đến thăm, có phải là có âm mưu gì không? Lâm Bảo Bảo không để ý đến nàng, chỉ nhìn về phía cổng làng, mỉm cười. Trịnh Hữu Lực thấy vậy liền nói, tam phu nhân cứ yên tâm, công tử đã thể hiện uy lực ở phủ Ngư Thành, khiến đám quan lại kia khiếp sợ, ngay cả phủ Doãn đại nhân cũng coi công tử là khách quý. Tên tiểu tử Khâu Dịch sao dám làm càn? Uyển Uyển gật đầu, suy tư. Lâm Bảo Bảo đã ra đến cổng làng, hắn thấy Khâu Dịch đang ngồi trên lưng ngựa, phía sau có mấy tên tùy tùng, xem ra lần này hắn đến khá lặng lẽ, không mang theo nhiều người. Thực chất, Khâu Dịch không dám mang theo nhiều thuộc hạ vì sợ Lâm Bảo Bảo hiểu lầm, điều này cho thấy hắn đang hạ mình. Lâm Bảo Bảo cười lớn, bước nhanh tới, ha ha, Khâu công tử đường xa mà đến, tại hạ không đón tiếp từ xa, mong thứ lỗi. Khâu Dịch vội vàng xuống ngựa, chắp tay, Lâm công tử khách sáo quá, ngài là khách quý của gia phụ, bối phận còn cao hơn ta. Đừng nói vậy, nếu để cha ta biết, người nhất định sẽ trách phạt ta. Một số dân làng Ngưu Bối thôn ló đầu ra xem, khi biết chàng trai tuấn tú này là con trai của phủ Doãn Ngư Thành, họ đều kinh ngạc, nhưng khi thấy một nhân vật tầm cỡ như Khâu Dịch lại khách sáo với Lâm Bảo Bảo như vậy, họ lại càng kinh ngạc hơn. Lâm Bảo Bảo thầm nghĩ, Khâu Dịch đúng là biết diễn, rõ ràng trong lòng muốn giết hắn, vậy mà lại giả vờ thân thiện. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo càng thêm cảnh giác, tên này không dễ đối phó. Khâu công tử sao lại đột nhiên đến thăm, chẳng lẽ có gì chỉ bảo? Lâm Bảo Bảo cuối cùng cũng hỏi ra thắc mắc trong lòng. Tuyển Uyển và Trịnh Hữu Lực vẫn luôn quan sát mấy tên tùy tùng phía sau Khâu Dịch, sự tồn tại của họ là để bảo vệ chủ nhân, nên họ rất sợ đối phương đột ngột tấn công. Khâu Dịch cười khổ, Lâm công tử đừng hiểu lầm, ta biết trước đây chúng ta có chút hiểu lầm vì chuyện của Lâm Hiên, nhưng lần này ta đến là phụng mệnh cha ta, đến đây để tạ lỗi với công tử, mong công tử đại nhân đại lượng, bỏ qua cho ta. Lâm Bảo Bảo nghe vậy, mỉm cười đầy ẩn ý, xem ra địa vị của hắn trong lòng Khâu Quang Nhật lại càng được nâng cao. Nếu không, sao lại phái con trai đến lấy lòng hắn? Ôi, Khâu công tử nói vậy là ta không vui rồi, giữa chúng ta đã bao giờ có hiểu lầm đâu. Khâu Dịch ngẩn người, nhìn vào mắt Lâm Bảo Bảo, bỗng vỗ trán, xem trí nhớ của ta này, Lâm công tử nói đúng, là ta nhớ nhầm rồi. Hắn hiểu ý Lâm Bảo Bảo là muốn giữ thể diện cho hắn, cũng coi như là đồng ý bỏ qua chuyện cũ. Lâm Bảo Bảo vỗ vai hắn, Khâu công tử, mời vào trong.
đến xem Ngưu Bối thôn dưới sự lãnh đạo của ta đã thay đổi như thế nào. Câu nói này của Lâm Bảo Bảo vừa thể hiện năng lực của mình, vừa dìm hàng sự bất tài của phủ Ngư Thành. Phải biết rằng, Ngưu Bối thôn trước đây luôn đứng cuối bảng xếp hạng các thôn làng trong địa phận Ngư Thành, là nơi nghèo nhất, nhưng giờ đây đã hoàn toàn thay đổi. Tuy trong làng vẫn còn sập xệ, nhưng Khâu Dịch không mù, hắn thấy rõ trong nhà dân làng đều có lương thực dự trữ, trong làng còn có khói bếp, chứng tỏ cuộc sống đã khá hơn. Điều này khiến Khâu Dịch và đám tùy tùng vô cùng kinh ngạc. Bọn họ đều biết Ngưu Bối thôn trước đây nghèo đến mức ngay cả bọn cướp cũng không thèm đến, đủ để thấy nơi này nghèo khó đến mức nào. Khâu Dịch giả vờ trầm ngâm, cảm thán, Lâm công tử quả nhiên danh bất hư truyền, đã thay đổi Ngưu Bối thôn nhiều như vậy, ta xin thay mặt dân làng cảm ơn công tử, đã giúp họ có cuộc sống tốt đẹp hơn. Nói rồi, một tên tùy tùng đưa cho hắn một túi vải. Khâu Dịch nhận lấy, nói, Lâm công tử, đây là 500 lượng bạc, coi như chút lòng thành của ta, xin Ngưu Bối thôn nhận cho. Có người biếu tiền, Lâm Bảo Bảo tất nhiên sẽ không từ chối, nhưng đã diễn thì phải diễn cho tròn vai. Hắn liền từ chối, Khâu công tử, đây là ý gì, ngài đến đây đã là nể mặt ta rồi, còn tặng bạc nữa thì thật là ngại quá. Lâm công tử, số bạc này không phải tặng cho ngài, ta biết ngài không thiếu chút tiền này. Khâu Dịch rất khéo ăn nói, cha hắn là quan tòng tứ phẩm, từ nhỏ hắn đã được nghe những lời lẽ khéo léo, nên tài ăn nói cũng rất giỏi. Lâm Bảo Bảo mới gật đầu, vậy ta xin thay mặt dân làng cảm ơn Khâu công tử. Trịnh Hữu Lực vội vàng nhận lấy túi bạc, mọi người đi vào phủ đệ của Lâm Bảo Bảo. Vừa vào sân, đã thấy mấy cái chăn bông lớn được trải trên mặt đất. Khâu Dịch tò mò, Lâm công tử, đây là... không có gì, chỉ là thứ ta đang nghiên cứu. Khâu Dịch sáng mắt lên, nói nhỏ, chẳng lẽ đây là nguyên liệu làm thuốc nổ đen? Hắn đã nghe cha mình nhắc đến thuốc nổ đen nhiều lần, lại càng kinh ngạc khi Lâm Bảo Bảo dùng nó để tiêu diệt đám sát thủ chuyên nghiệp. Vì vậy, lần này hắn đến cũng có một mục đích, đó là mua thuốc nổ đen của Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo ngẩn người, rồi hiểu ra tên này đang có ý đồ xấu. Không phải, bên trong chỉ là đất bình thường thôi. Nói rồi, hắn vén chân lên, một mùi hôi thối xộc thẳng vào mũi. Khâu Dịch và đám tùy tùng không kịp đề phòng, suýt nữa thì nôn ra. Cảnh tượng khôi hài này khiến Trịnh Hữu Lực và Tuyển Tuyển nhịn cười đến nội thương. Trịnh Hữu Lực là thuộc hạ, không dám cười thành tiếng, còn Uyển Uyển thì cười ngặt nghẽo. Lâm Bảo Bảo lúng túng nhìn Khâu Dịch, xin lỗi, để Khâu công tử chê cười rồi. Thấy Uyển Uyển vô lễ, Lâm Bảo Bảo liền trừng mắt, Uyển Uyển mới nín cười, lườm hắn một cái. Khâu Dịch lắc đầu, xua tay, không sao, Lâm phu nhân cũng là người phóng khoáng, chỉ là Lâm công tử, sao lại để đống đất bốc mùi này trong sân? Hành động kỳ lạ của Lâm Bảo Bảo càng khiến Khâu Dịch tò mò. Lâm Bảo Bảo cũng không muốn giấu giếm, chuyện phân bón cũng chẳng có gì phải giấu. Khâu công tử chắc cũng biết, Ngưu Bối thôn nghèo khó là vì đất đai cằn cỗi, không thể trồng trọt, nên ta mới làm ra thứ đất bốc mùi này, là một loại phân bón, dùng để cải tạo đất. Khâu Dịch hít một hơi lạnh, khen ngợi, Lâm công tử quả là người làm việc lớn, lại có quyết tâm như vậy. Hắn không thể tin được, cải tạo đất không phải chuyện dễ dàng, e rằng cả Đại Đoan cũng khó tìm được người như vậy. Đây là lần đầu tiên hắn nghe nói đến việc có thể cải tạo đất cằn cỗi. Lâm Bảo Bảo cười, sao, Khâu công tử không tin? Cũng không phải là không tin, chỉ là hơi khó tin thôi. Lần này Khâu Dịch đến là để kết giao chứ không phải gây thù chuốc oán, nên dù trong lòng không tin Lâm Bảo Bảo làm được, hắn vẫn phải nói lời hay là chúng ta đánh cược nhé. Lâm Bảo Bảo cười danh mãnh, hắn biết Khâu Dịch lần này không dám đắc tội mình, nên mới nghĩ cách moi tiền vị đại công tử này. Đánh cược, cược gì? Khâu Dịch hơi căng thẳng, hắn biết Lâm Bảo Bảo rất giàu hoạt, nếu không cẩn thận, hắn sẽ sập bẫy. Cược xem ta có thể trồng trọt trên đất Ngưu Bối thôn hay không. Khâu Dịch nhíu mày, nhìn đống đất bốc mùi dưới đất. Được thôi, nếu Lâm công tử đã có hứng thú, vậy ta xin phụng bồi. Tốt, vậy quyết định như thế. Nếu ta trồng trọt thành công ở Ngưu Bối thôn, ta không cần bạc của Khâu công tử, chỉ cần ngài giúp ta một việc. Lâm Bảo Bảo làm việc luôn có kế hoạch. Khâu Dịch đã tự mình tống thượng môn, hắn sẽ không bỏ lỡ cơ hội này. Hắn đã suy nghĩ kỹ, vẫn nên cẩn thận, không nên tự mình ra tay. Hắn hiểu rõ cây to đón gió, nếu hắn làm quá, tin tức chắc chắn sẽ đến tai Lâm gia. Tuy hiện giờ hắn có quan hệ tốt với phủ Ngư Thành, nhưng đó chỉ là hắn dùng chút tâm lý học để dắt mũi hai cha con Khâu gia. Việc gì, Khâu công tử không cần hỏi nhiều, ta sẽ không yêu cầu ngài làm việc trái với lương tâm. Hơn nữa, đây là việc tốt, Khâu công tử cứ chờ xem. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, Khâu Dịch cũng chỉ biết gật đầu. Mọi người vào phòng khách, Ngũ Nguyệt đã pha trà sẵn. Sau khi an tọa, Khâu Dịch nhìn ba vị phu nhân xinh đẹp bên cạnh Lâm Bảo Bảo, vẻ mặt ghen tị. Lâm công tử thật tốt số, có ba vị phu nhân xinh đẹp như vậy. Hắn là công tử bột, ngày thường cũng chơi bời trác táng, nên mắt nhìn phụ nữ cũng rất cao. Được hắn khen xinh đẹp thì chắc chắn là rất xinh đẹp. Ngũ Nguyệt hơi ngượng ngùng, Vãn Thanh thì từng trải nên vẫn bình tĩnh, tự nhiên. Chỉ có Uyển Uyển là tỏ vẻ khó chịu.
dường như không ưa tên công tử Bột Khâu Dịch này, nhưng hôm nay Khâu Dịch cư xử rất khéo léo, khiến nàng không có cơ hội phát tác. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nói với mọi người ra ngoài trước đi, ta muốn nói chuyện riêng với Khâu công tử. Ba nàng liền đứng dậy, Trịnh Hữu Lực cũng đi ra ngoài, Khâu Dịch ra hiệu cho thuộc hạ, bọn họ cũng rời đi. Sau khi xác nhận trong sảnh không còn nguy hiểm, Trịnh Hữu Lực đóng cửa lại, trong sảnh lớn chỉ còn lại hai người. Nụ cười trên mặt Lâm Bảo Bảo và Khâu Dịch dần biến mất. Khâu công tử đến đây có việc gì cứ nói thẳng. Khâu Dịch nhấp một ngụm trà, cảm thán, Lâm công tử quả nhiên thông minh. Đúng vậy, ta đến đây vì hai việc. Thứ nhất là phụng mệnh gia phụ, đến giao hảo với công tử. Thứ hai là muốn mua một ít thuốc nổ đen. Công tử chắc không tiếc chứ? Lâm Bảo Bảo đã đoán được từ trước, nhưng vẫn im lặng, cũng uống một ngụm trà rồi đặt chén xuống, nói, Khâu công tử là người thông minh, chắc cũng biết thuốc nổ đen không phải vật tầm thường, sao có thể tùy tiện cho người khác được? Vậy ý của công tử là không được, cũng không phải là không được, chỉ là Phủ Doãn đại nhân muốn thuốc nổ đen thì cũng không thể lấy không được chứ. Khâu Dịch cười, đương nhiên rồi, ta biết thuốc nổ đen rất quý giá, công tử cứ ra giá. Lâm Bảo Bảo suy nghĩ một lúc rồi nói, một viên đạn, 10 lượng bạc. Khâu Dịch trừng mắt, cái gì? Đắt vậy sao? Lâm công tử, ta đến đây với thành ý, ngươi mà hét giá trên trời thì ta khó mà ăn nói với cha ta. Hơn nữa, đối với ngươi cũng không phải chuyện tốt. Lời nói của hắn có ý đe dọa. Lâm Bảo Bảo nghe ra, dừng lại một chút rồi cười lớn. Khâu công tử nói vậy là sao? Ngài có biết chế tạo thuốc nổ đen khó khăn như thế nào không? Một viên đạn 10 lượng bạc là giá hữu nghị dành cho bằng hữu của Phủ Doãn đại nhân. Nếu là người ngoài thì có tiền cũng chưa chắc mua được. Hơn nữa, Khâu công tử muốn mua thuốc nổ thì cũng nên biết, thứ này có thể thay đổi cục diện. Có những việc dù có nhiều tiền cũng chưa chắc làm được. Ta hy vọng Khâu công tử hiểu rõ điều này. Lâm Bảo Bảo không hề nao núng trước lời đe dọa của Khâu Dịch, ngược lại còn dằn mặt hắn. Khâu Dịch nghiến răng, thở dài, Lâm công tử nói có lý, nhưng giá này vẫn còn cao quá, hay là giảm 2% nhé. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, lắc đầu, đứng dậy, đi đến bên cửa sổ. Khâu công tử, ngươi phải hiểu rõ một điều, không phải ta cầu xin ngươi mua thuốc nổ đen, mà là ngươi chủ động đến mua, nếu không đáp ứng được yêu cầu của ta thì ta kiên quyết không bán. Hơn nữa, ta cũng chưa từng có ý định bán. Khâu Dịch im lặng, hắn rất giỏi đàm phán, nên mới được Khâu Quang Nhật cử đến, nhưng lần này hắn đã hiểu thế nào là núi cao còn có núi cao hơn. Cách hành xử của Lâm Bảo Bảo khiến hắn không biết làm gì, hay nói đúng hơn là hắn không có bất kỳ con bài nào trong tay, lại còn sợ đắc tội Lâm Bảo Bảo. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nói, thôi, chuyện này đến đây thôi, nếu Khâu công tử không quyết định được thì cứ về báo cáo với Phủ Doãn đại nhân. Câu nói này của Lâm Bảo Bảo rất thâm thúy, ám chỉ Khâu Dịch chỉ là người truyền tin, không có quyền quyết định. Khâu Dịch tức giận nhưng không dám phát tác, cuối cùng, hắn nghiến răng nghiến lợi, đứng dậy, được, 100 lượng thì 100 lượng, ta muốn mua 1000 viên đạn. Lâm Bảo Bảo chế tạo nhiều thuốc nổ đen như vậy là để bán kiếm lời, nhưng bây giờ chưa phải thời điểm thích hợp. Xin lỗi, thuốc nổ đen không phải vật tầm thường, không thể bán nhiều như vậy. Khâu công tử đừng tham lam quá, cứ mua 100 viên trước đã. Thuốc nổ đen chỉ dùng để phòng thân, không thể sử dụng với quy mô lớn. Hơn nữa, nếu muốn trang bị cho cả một đội quân, nói thật, ta không coi thường Phủ Doãn đại nhân, nhưng ngài ấy không nuôi nổi đâu, ta cũng không có đủ nguyên liệu. Lời nói của Lâm Bảo Bảo rất thẳng thừng, khiến Khâu Dịch khó chịu, nhưng nghĩ lại cũng thấy hợp lý. Đối với hai cha con họ, thuốc nổ đen là thứ không thể tưởng tượng nổi, nếu có thể sản xuất hàng loạt, Lâm Bảo Bảo đã vô địch thiên hạ rồi. Được, 100 viên thì 100 viên. Nói rồi, Khâu Dịch lấy trong ngực ra 100 lượng ngân phiếu. Lâm Bảo Bảo lần đầu tiên nhìn thấy ngân phiếu kể từ khi đến thế giới này, tò mò cầm lên xem xét. Khâu Dịch thấy vậy, thầm nghĩ, Lâm Bảo Bảo mọi mặt đều hoàn hảo, sao nhìn thấy ngân phiếu lại như nhà quê lên tỉnh vậy? Lâm công tử, ngươi đang nhìn gì vậy? Lâm Bảo Bảo giật mình, vội vàng đặt ngân phiếu xuống, cười gượng, không có gì, ta chỉ xem thôi. Khâu Dịch gật đầu, cha ta phái ta đến mua thuốc nổ đen là để chuẩn bị cho việc Tiễu Phỉ sắp tới, nhưng nếu công tử không bán được nhiều như vậy thì ta cũng không làm khó ngươi. Tuy nhiên, việc Tiễu Phỉ, công tử nhất định phải hỗ trợ, đây là mệnh lệnh của cha ta, công tử phải đồng ý. Lâm Bảo Bảo cười khổ, hắn biết sẽ như vậy, hắn được Khâu Quang Nhật đối đãi đặc biệt là vì hắn có thể giúp đỡ việc Tiễu Phỉ. Ngư Thành bị bọn cướp quấy phá đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế địa phương, nhiều thương nhân không dám vận chuyển hàng hóa qua đây cũng là vì bọn cướp. Việc Tiễu Phỉ chủ yếu vẫn do Phủ Ngư Thành đảm nhiệm, nhưng ta có thể cử người hỗ trợ, không biết Khâu công tử thấy thế nào? Lâm Bảo Bảo đã nghĩ kỹ, sẽ để Trịnh Hữu Lực dẫn đầu, mỗi lần cử vài binh sĩ phối hợp với quan phủ, như vậy vừa thực hiện được thỏa thuận hợp tác với Khâu Quang Nhật, vừa có thể rèn luyện đội quân của mình. Lâm công tử, nói thật đi, ngươi có phải đang huấn luyện một đội quân ở Ngưu Bối thôn không? Khâu Dịch nghiêng người về phía trước, hỏi. Từ khi đám sát thủ do Lâm Hiên phái đến bị tiêu diệt, Khâu Dịch đã nghi ngờ,
Hắn chắc chắn đội quân của Lâm Bảo Bảo được trang bị súng ống tre. Nghĩ đến cảnh tượng đó, Khâu Dịch không khỏi rùng mình. Đội quân này chắc chắn rất mạnh. Lâm Bảo Bảo không phủ nhận cũng không thừa nhận, chỉ mỉm cười. Mỗi lần quan phủ đi tiễu phỉ, ta chỉ cử 4 người. Khâu Dịch trừng mắt, ít vậy sao? Lâm công tử, ngươi đừng được voi đòi tiên. Cha ta tuy coi trọng ngươi, nhưng tiễu phỉ là chuyện nguyên tắc, ngươi tốt nhất đừng đánh giá sai tình hình. Yên tâm, 4 người của ta có thể để địch đắc thượng 40 người của quan phủ. Lâm Bảo Bảo nói vậy là có cơ sở. 4 người được trang bị súng ống tre, lại còn được trang bị thêm lựu đạn phòng thân, chắc chắn không thành vấn đề. Thấy Lâm Bảo Bảo tự tin như vậy, Khâu Dịch mới gật đầu. Được rồi, vậy cứ quyết định như thế. Trời cũng không còn sớm, ta xin phép cáo lui. Nói rồi, hắn đứng dậy định đi. Lâm Bảo Bảo cũng không giữ lại. Trịnh Hữu Lực, tiễn khách. Cửa mở ra, Trịnh Hữu Lực bước vào, chắp tay, công tử, đi lấy 100 viên đạn cho Khâu công tử. Vâng. Trịnh Hữu Lực tuy kinh ngạc, nhưng vẫn ngoan ngoãn đi lấy. Sau đó, Khâu Dịch nhận được 100 viên đạn như ý muốn, dẫn theo thuộc hạ rời khỏi Ngưu Bối thôn. Trên đường về, một tên thuộc hạ hỏi, chủ nhân, tên Lâm Bảo Bảo đó thật sự quá kiêu ngạo, tại sao đại nhân lại dung túng hắn như vậy? Khâu Dịch thở dài, trên đời này, chỉ có người có bản lĩnh mới được phép kiêu ngạo. Lâm Bảo Bảo chính là người như vậy. Thôi, đừng nhắc đến chuyện này nữa. Nhớ kỹ, những chuyện hôm nay không được tiết lộ cho bất kỳ ai. Nếu không. Khâu Dịch nhìn đám thuộc hạ với ánh mắt sắc lạnh. Mấy tên thuộc hạ vội vàng cúi đầu. Bọn họ hiểu rõ cuộc đàm phán hôm nay có ý nghĩa gì, cũng càng thêm khâm phục Lâm Bảo Bảo. Một tên công tử bị đầy của Lâm gia mà lại có uy lực lớn như vậy, khiến phủ Doãn phải coi trọng. Chắc chắn không phải người tầm thường. Lúc này, Khâu Dịch như nhớ ra điều gì đó, hỏi, đúng rồi, lúc nãy khi ta nói chuyện với Lâm Bảo Bảo, các ngươi có quan sát tình hình Ngưu Bối thôn không? Một tên thuộc hạ đáp, chỉ nhân, dân làng Ngưu Bối thôn hình như rất bận rộn. Thuộc hạ lén quan sát, thấy nhà nào cũng đang nấu thứ gì đó, tuy không nhìn rõ, nhưng ngửi thấy mùi rất hôi thối, giống như phân. Mấy tên thuộc hạ đều nhăn mặt, rõ ràng là bị ám ảnh. Họ không thể ngờ thứ được nấu trong nồi lại là phân. Người bình thường ai lại dùng nồi nấu phân chứ? Chỉ nghĩ thôi cũng thấy buồn nôn. Khâu Dịch nhớ lại lúc nãy suýt nữa thì nôn, lại thấy buồn nôn, vội vàng nói, đừng nói nữa, chúng ta nhanh chóng về Ngư Thành trước khi trời tối. Sau đó, mọi người thúc ngựa chạy nhanh. Lâm Bảo Bảo đang ngồi chờ cơm, thỉnh thoảng lại cười tủm tỉm. Uyển Uyển và Vãn Thanh nhìn nhau, tướng công, chàng cười gì vậy? Lâm Bảo Bảo nhìn hai nàng, vừa rồi ta đã chặt chém tên Khâu Dịch đó một trận, 100 viên đạn bán được 100 lượng bạc. Hai nàng há hốc mồm. Vãn Thanh kinh ngạc, những viên đạn đó đáng giá như vậy sao? Vậy chẳng phải chúng ta phát tài rồi? Uyển Uyển cũng sáng mắt lên, đúng vậy, thứ đen xì đó đâu phải đạn, mà là bạc. Tất nhiên rồi, tướng công các nàng khi nào làm ăn thua lỗ chứ? Hắn đã đầu tư kha khá, hôm nay thu hồi vốn được 600 lượng, 500 lượng là do Khâu Dịch tặng, 100 lượng là tiền bán đạn, mà chi phí sản xuất đạn chưa đến 1 lượng bạc. Hơn nữa, chi phí đó là do dân làng đi thu mua phân ở các làng lân cận. Còn đất sun phu a và than củi thì Ngưu Bối thôn có rất nhiều. Vãn Thanh mừng rỡ, vậy tướng công vừa bán cho Khâu Dịch bao nhiêu viên đạn? Không phải đã nói rồi sao? 100 viên, sao ít vậy? Trong hầm còn rất nhiều mà. Uyển Uyển không hài lòng, muội biết gì chứ, thuốc nổ đen bây giờ chưa thể bán tràn lan, thực lực của chúng ta còn yếu, nếu bị Lâm gia để ý thì toi đời. Hơn nữa, ta càng bán ít thì giá càng cao, cứ chờ xem, cơ hội kiếm tiền lớn vẫn còn ở phía sau. Lâm Bảo Bảo cười tự tin, nhìn ra xa xăm. 3 ngày sau, Lâm Bảo Bảo lại vén chân lên, dùng gậy đảo đống phân. Hoa quả thối, ngũ cốc thối và lá cây thối đã phân hủy hoàn toàn, hòa lẫn vào nhau, tỏa ra mùi hôi thối, vừa đủ để át đi mùi trứng thối của đất, là loại phân bón tốt nhất. Hắn hài lòng mỉm cười, chờ đợi bấy lâu, cuối cùng cũng xong. Lúc này, Vãn Thanh bước đến, chống nạnh hỏi, giờ có thể gieo trồng được chưa? Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng lúc, đi gọi Trịnh Hữu Lực đến, bảo hắn dẫn theo mấy binh sĩ, lần này hắn chỉ định làm thử nghiệm, nên tạm thời chưa cho dân làng tham gia. Vãn Thanh gật đầu rồi đi. Lúc này, cửa một căn phòng mở ra, A Tam vết thương đã gần khỏi, chống nặng bước ra, nhìn Lâm Bảo Bảo, thập tứ gia, ngài đang làm gì vậy? Lâm Bảo Bảo quay đầu liếc hắn, không cần hỏi, lát nữa ngươi sẽ biết. Lâm Bảo Bảo vén hết chân lên, dùng cao cẩn thận đảo phân, ánh mắt và cử chỉ như đang chăm sóc con cái, khiến A Tam ngơ ngác. Hắn không hiểu tại sao Lâm Bảo Bảo lại quan tâm đến đống đất bốc mùi này như vậy. Chẳng mấy chốc, Trịnh Hữu Lực đã dẫn theo mấy binh sĩ đến. Lâm công tử, ngài tìm tôi. Lâm Bảo Bảo phẩy tay, phân bón này chuyển ra ruộng. Trịnh Hữu Lực lập tức đồng ý, ra lệnh cho binh lính. Mọi người hăng hái làm việc, nhanh chóng chuyển hết phân bón ra ruộng, nhưng mùi hôi thối vẫn còn nồng nặc, khiến đám binh lính choáng váng, làm Vãn Thanh và Uyển Tuyển phì cười. Lâm Bảo Bảo đi theo mọi người ra ruộng, ở đó đã có vài dân làng đang chờ sẵn.
Họ nghe tin nên đến xem Lâm Bảo Bảo có làm được không. Lâm Bảo Bảo tự tay bón phân xuống ruộng, rồi cẩn thận vun đất thành luống. Nhìn những luống đất ngay ngắn, mọi người đều thầm khen ngợi, Lâm công tử thật tài giỏi, đến cày cấy cũng rành rẽ. Một người dân làng nói nhỏ, đúng vậy, Lâm công tử đến Ngưu Bối thôn đúng là phúc đức của tổ tiên chúng ta. Mọi người đều bàn tán về luống đất do Lâm Bảo Bảo làm. Ngay cả những người nông dân suốt ngày làm ruộng cũng chưa chắc làm được như vậy, đặc biệt là lớp đất tơi xốp, đen bóng, đúng là loại đất lý tưởng để trồng trọt. Vãn Thanh, Uyển Uyển và Trịnh Hữu Lực cũng tán thưởng không thôi. Có thể nói, trong mắt họ, Lâm Bảo Bảo là một người toàn năng, dường như không có gì là hắn không biết, muốn làm gì cũng đều thành công. Tuy chuyên ngành đại học của Lâm Bảo Bảo là địa chất, không học về nông nghiệp, nhưng đối với hắn cũng không khó. Hắn lấy trong ngực ra những hạt giống lúa mì và lúa gạo đã chuẩn bị sẵn, cẩn thận gieo xuống đất. Đất đã được bón phân hữu cơ, lại được Lâm Bảo Bảo chăm sóc cẩn thận trong 3 ngày. Lên men vừa đủ, rất thích hợp cho việc gieo trồng. Xong xuôi, Lâm Bảo Bảo đứng dậy, nhìn mấy người dân làng. Bà con, lần này ta chỉ làm thử nghiệm, chưa trồng đại trà, nên trong những ngày tới, mong mọi người giúp đỡ tưới nước. Một người dân làng vội vàng bước lên, vỗ ngực, Lâm công tử cứ yên tâm, việc khác chúng tôi không dám chắc, nhưng việc đồng áng thì không thành vấn đề. Lâm Bảo Bảo cười khổ, cũng không đơn giản như vậy đâu. Từ hôm nay trở đi, mỗi ngày tưới nước 3 lần, sáng, trưa, tối. Nếu cây này mầm thì báo ngay cho ta. Dân làng gật đầu lia lịa, tuy trong lòng vẫn nghi ngờ, nhưng thấy Lâm Bảo Bảo làm bài bản như vậy, họ cũng bắt đầu tin tưởng. Dù sao, làm thử nghiệm cũng không thiệt hại gì, thất bại cũng không ảnh hưởng đến cuộc sống của họ. Nếu thành công thì đúng là tin mừng đối với Ngưu Bối thôn. Trên đường trở về, Vãn Thanh hỏi, tướng công, huynh chắc chắn sẽ thành công chứ? Lâm Bảo Bảo cười, không dám chắc chắn, nhưng ít nhất cũng 70%. 70% là cao rồi. Tướng công, thiếp có thể hỏi huynh một câu được không? Lâm Bảo Bảo hình như biết nàng muốn hỏi gì. Trêu chọc, hỏi đi, dù sao ta cũng sẽ không nói cho nàng biết. Không được, chàng phải nói cho ta biết. Sao chàng cái gì cũng biết? Chế tạo được thứ thần kỳ như thuốc nổ đen đã đủ lợi hại rồi, lại còn sáng chế ra nước hoa, giờ lại còn biết cả trồng trọt, hơn nữa còn rất chuyên nghiệp. Chàng chắc chắn trước đây ở Lâm gia chỉ là một tên công tử bột thôi sao? Công tử bột, dù ở thế giới nào cũng là từ mang nghĩa tiêu cực, dùng để chỉ những cậu ấm cô chiêu ăn chơi trác táng. Cũng đúng là như vậy, người ta thường nói phú bất quá tam đại, nghĩ kỹ lại thấy cũng có lý. Thường thì đời thứ nhất vất vả gây dựng sự nghiệp, đạt được thành công vang dội, đến đời thứ hai thì bắt đầu xuống dốc. Đa số cha mẹ đều dồn hết tâm sức bồi dưỡng người thừa kế, để họ tiếp quản cơ nghiệp, nhưng cuộc sống sung sướng lại khiến người ta lười biếng, nhất là những người đời thứ hai chưa từng trải qua khó khăn. Vì vậy, tuy cha mẹ đời thứ nhất lo lắng không có người nối nghiệp, nhưng cũng đành bất lực. Cứ như vậy, đến đời thứ ba thì càng hư hỏng, trở thành những tên công tử bột. Lâm gia là gia tộc phiên vương của quận Phượng Dương, có thể nói là thế lực hùng mạnh, lại rất được triều đình tín nhiệm. Dùng từ vinh quang tổ tiên cũng không đủ để diễn tả sự hùng mạnh của Lâm gia. Điều này dẫn đến việc Lâm gia bắt đầu xuống dốc từ đời thứ hai. Nhưng may mắn là Lâm gia được thế tập tước vương, chỉ cần đại đoan còn tồn tại thì Lâm gia sẽ mãi trường tồn. Đây cũng là điều an ủi duy nhất của Phượng Dương vương. Lâm Bảo Bảo mỉm cười đầy ẩn ý, nếu ta nói ta là thiên tài bẩm sinh, nhị phu nhân chắc chắn sẽ không tin, nhưng sự thật đúng là như vậy. Hắn tăng tốc, Vãn Thanh bĩu môi, vội vàng đuổi theo, thôi được rồi, vậy ta hỏi chàng, sau này khi thực lực của chàng đủ mạnh, chàng sẽ làm gì? Sống thoải mái tự tại không tốt sao? Sao chàng lại tự tạo áp lực cho mình như vậy? Ta chưa từng nghĩ đến tương lai sẽ thế nào, ta chỉ sống cho hiện tại. Vẻ mặt cao thâm khó đoán của Lâm Bảo Bảo khiến Vãn Thanh bực bội. Chàng lừa ta, với những gì chàng đang bày bố, không thể nào chàng không nghĩ đến tương lai. Nói cho ta biết đi mà, ta hứa sẽ không nói với ai, ta thề. Vãn Thanh nũng nịu, lay lay tay Lâm Bảo Bảo, bị nàng làm phiền, Lâm Bảo Bảo đành thở dài. Còn nhớ chuyện nàng đã kể với ta lần trước không? Chuyện gì? Vãn Thanh ngẩn người, cố gắng nhớ lại, là chuyện nàng bị gán tội mưu phản ấy. À, chuyện đó hả? Sao? Tướng công muốn minh oan cho thiếp sao? Lâm Bảo Bảo trợn trắng mắt, nàng mơ à? Ta đâu có rảnh. Hừ, lúc trước chàng còn nói sẽ chăm sóc thiếp thật tốt, giờ đã chiếm được thân thể của thiếp rồi thì nói năng như vậy, đúng là đồ vô trách nhiệm. Vãn Thanh chụp mũ cho Lâm Bảo Bảo, minh oan cho nàng chỉ khiến những kẻ thù trước đây của nàng quay lại tìm đến. Ta đâu có ngu mà làm vậy. Vậy ý tướng công là sẽ tìm cách khác? Vãn Thanh sáng mắt lên. Lâm Bảo Bảo gật đầu, coi như vậy đi. Ta đã suy nghĩ kỹ về chuyện tiết phiên mà nàng đã kể. Nếu đứng trên lập trường của triều đình, thì việc đó là cần thiết. Phiên vương, khi thánh tổ khai quốc thì không sao. Nhưng giờ là thời bình, phiên vương đã trở thành mối họa. Nếu không, e là chưa đến vài thập kỷ nữa, đại đoan sẽ diệt vong. Hồi đại học, Lâm Bảo Bảo đã đọc rất nhiều tài liệu lịch sử. Nói thật, nguyên nhân sụp đổ của các triều đại hùng mạnh trong lịch sử không phải do ngoại xâm, mà là do nội loạn.
Vãn Thanh ôm chầm lấy tay Lâm Bảo Bảo, nũng nịu, tướng công, không ngờ chúng ta lại có cùng chí hướng, thiếp yêu chàng chớt mất. Nói rồi, nàng hôn lên má Lâm Bảo Bảo, hắn ngửi thấy mùi nước hoa thoang thoảng trên người nàng, rất quyến rũ. Lâm Bảo Bảo ôm lấy Vãn Thanh, cười gian, đi, vào phòng nàng nào. Vãn Thanh đỏ mặt, đưa tay điểm nhẹ lên trán hắn, đừng có suốt ngày nghĩ đến chuyện đó. Chàng chưa nói xong, cách khác là gì? Lâm Bảo Bảo buông nàng ra, nghiêm mặt nói, Lâm gia đối xử bất nghĩa với ta, đợi đến khi ta có quyền lực, tất nhiên phải xử lý Lâm gia trước. Tướng công, lần này thiếp hoàn toàn ủng hộ chàng. Từ sau khi ân ái với Lâm Bảo Bảo, tính cách của Vãn Thanh đã thay đổi, tất nhiên chỉ thay đổi khi ở bên hắn thôi. Lần này, Lâm Bảo Bảo trực tiếp bế Vãn Thanh vào phòng, nhưng đúng lúc này, Ngũ Nguyệt và Uyển Uyển đang trò chuyện ngoài sân, thấy cảnh tượng này, hai người đều sững sờ. Dù Ngũ Nguyệt có rộng lượng đến đâu cũng không khỏi ghen tuông. Nàng quay người bỏ vào phòng, Uyển Uyển hùng hổ bước tới, chỉ vào Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh, hai người càng ngày càng quá đáng rồi đấy. Vãn Thanh đỏ mặt, vùi đầu vào ngực Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo bực mình, ta là chủ nhà, quá đáng cái gì? Uyển Uyển nói nhỏ, tướng công, chàng đừng cãi nữa, đại phu nhân đang giận đấy, chàng tự lo liệu đi. Lúc này, Vãn Thanh mới thoát khỏi vòng tay hắn, nói nhỏ, tướng công, chàng nên đi dỗ Ngũ Nguyệt tỷ tỷ đi. Vãn Thanh là người phụ nữ thông minh, nàng biết rõ vị trí của mình trong lòng Lâm Bảo Bảo không thể sánh bằng Ngũ Nguyệt. Tuy Ngũ Nguyệt không có tài năng như nàng, nhưng dù sao cũng là chính thất, đã được Lâm gia công nhận. Chỉ riêng điều này thôi, Vãn Thanh cũng không có tư cách ý kiến. Lâm Bảo Bảo thở dài, đành đi đến phòng Ngũ Nguyệt. Phụ nữ đúng là khó chịu, lại còn coi thường ta. Nhìn theo bóng lưng Lâm Bảo Bảo, Uyển Uyển nhíu mày, tướng công đang lẩm bẩm gì vậy? Nàng là võ tướng, đánh đấm thì được, chứ văn chương chữ nghĩa thì chịu, nhiều nhất cũng chỉ đọc được vài chữ. Nhưng Vãn Thanh lại là tài nữ, nàng cười khổ, hiểu rõ câu lòng dạ đàn bà khó đoán có ý nghĩa gì, nhưng câu nói này cũng là dành cho nàng. Lâm Bảo Bảo quay về phòng, thấy Ngũ Nguyệt đang ngồi thêu khăn tay. Ở Đại Đoan, phụ nữ nào cũng biết thêu thùa, từ phu nhân nhà quan cho đến con gái hoàng tộc, từ phụ nữ nhà giàu cho đến phụ nữ nghèo khó. Đây được coi là thú vui tao nhã của họ. Ngũ Nguyệt đã sớm thấy Lâm Bảo Bảo, nhưng vẫn giả vờ như không thấy. Đây là lần đầu tiên nàng giận dỗi, nhưng việc Lâm Bảo Bảo đến tìm nàng vẫn khiến nàng vui mừng thầm kín. Nàng thêu thùa mà tâm trí để nơi khác, có lẽ vì quá căng thẳng, Ngũ Nguyệt bị kim đâm vào tay, máu chảy ra. Lâm Bảo Bảo thấy vậy, vội vàng chạy đến, nắm lấy ngón tay mảnh mai của nàng, ngậm vào miệng, vẻ mặt xót xa. Ngũ Nguyệt nhìn hắn, mỉm cười, sao chàng lại quay về? Không phải đang ở bên Vãn Thanh sao? Lâm Bảo Bảo buông tay nàng ra, thấy máu đã ngừng chảy, liền băng bó qua loa cho nàng, nói đầy ẩn ý, đại phu nhân giận rồi, ta còn tâm trạng nào nữa? Vậy là thiếp phá hỏng chuyện tốt của chàng sao? Ngũ Nguyệt cắn môi, giận dỗi. Lâm Bảo Bảo hôn lên môi nàng. Ngũ Nguyệt quay mặt đi, nói gì vậy, không đừng nhạy cảm như vậy. Biết rồi, ta cũng muốn rộng lượng, nhưng vừa nhìn thấy hai người thân mật, ta vẫn không chịu được, nhưng ta sẽ từ từ chấp nhận. Tình cảm của con người vốn ích kỷ, ngay cả một chiếc khăn tay mình yêu thích cũng không muốn chia sẻ với người khác, huống chi là người đàn ông mình yêu. Lâm Bảo Bảo lấy ra một lọ nước hoa, này, tặng nàng, đừng giận nữa, đây là lọ nước hoa còn sót lại, tuy cũng là mùi hoa mạn Đà La, nhưng dù sao cũng là hàng hiếm. Ngũ Nguyệt lập tức vui vẻ nhận lấy, một cuộc khủng hoảng gia đình coi như được Lâm Bảo Bảo hóa giải. Hắn cảm nhận được, vừa rồi cả Ngũ Nguyệt và Vãn Thanh đều đang giận, mà cơn giận này không dễ dàng tan biến như lời họ nói, chỉ có Uyển Uyển là vẫn vô tư, có lẽ vì chưa được thu phục. Lâm Bảo Bảo thầm than, quả nhiên nuôi vợ như nuôi tiểu nhân, thật đúng là như vậy. Mấy ngày sau, Lâm Bảo Bảo không đến gần ba nàng vợ, chỉ tập trung vào thế giới riêng của mình. Trong thời gian đó, hắn thường xuyên lên núi Ngưu Bối. Từ khi bắt đầu chế tạo thuốc nổ đen, hắn chưa từng lên núi. Giờ đây, núi Ngưu Bối đã được đội quân của hắn trấn giữ. Số binh lính này là do Trịnh Hữu Lực bố trí, không cần Lâm Bảo Bảo phải dặn dò. Với tư cách là phó tướng, nếu không hiểu ý Lâm Bảo Bảo thì hắn đúng là bất tài. Lượng đất Sun Phu A cũng chỉ mới dùng một phần nhỏ. Sáng sớm hôm nay, Lâm Bảo Bảo lên núi, thấy Trịnh Hữu Lực đang huấn luyện mấy chục binh sĩ. Bọn họ cởi trần, bò trườn dưới đất, người đầy bụi bẩn, trông rất thảm hại. Tập trung vào, đừng có như người mất hồn. Các ngươi gia nhập đội quân của Lâm công tử cũng gần 1 tháng rồi, nếu không có chút tiến bộ nào, ta biết ăn nói sao với công tử. Trịnh Hữu Lực chưa thấy Lâm Bảo Bảo, đang đứng quay lưng lại giáo huấn binh lính. Đám binh lính thấy Lâm Bảo Bảo nhưng không dám nói gì, chỉ biết cố gắng bò trườn dưới đất. Trịnh Hữu Lực hài lòng gật đầu. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, ngày nào ngươi cũng huấn luyện bọn họ như vậy sao? Trịnh Hữu Lực giật mình, quay phắt lại, thấy Lâm Bảo Bảo, vội vàng hành lễ, không còn chút khí thế nào. Bẩm công tử, hiện giờ đang là bài tập chiến thuật, cũng là để rèn luyện thể lực. Nếu ra chiến trường mà không có thể lực tốt thì dù có trang bị tốt đến đâu cũng khó mà chiến đấu được.
Lâm Bảo Bảo khen ngợi, nói thì đúng như vậy, nhưng cũng phải chú ý phương pháp và tình hình thực tế. Ta cần một đội quân tinh nhuệ, thiện chiến, chứ không phải huấn luyện thể lực là một môn học rất nghiêm ngặt và đa dạng. Ví dụ, muốn tăng sức bền thì phải chạy đường dài, muốn tăng sức mạnh cánh tay thì phải tập tạ hoặc ném đá. Huấn luyện có mục tiêu sẽ nâng cao hiệu quả rất nhiều, lại khiến binh lính tâm phục khẩu phục. Còn kiểu huấn luyện thô bạo như vậy thì hiệu quả rất thấp. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, Trịnh Hữu Lực kinh ngạc, công tử, ngay cả luyện binh ngài cũng am hiểu sao? Nếu người khác chỉ đạo cách huấn luyện của hắn, Trịnh Hữu Lực nhất định sẽ không phục. Nhưng những lời của Lâm Bảo Bảo rất có lý, có căn cứ. Tuy một số thuật ngữ hắn không hiểu, nhưng đại khái thì vẫn hiểu. Dù sao, huấn luyện quân sự cũng na ná nhau. Ta chưa từng dẫn binh, nhưng đã từng nói chuyện với các giáo đầu của Lâm gia, cũng quan sát cách họ luyện binh. Câu này hoàn toàn là bịa đặt. Lâm Bảo Bảo chỉ là con thứ ở Lâm gia, không có tư cách bước vào thao trường. Nói gì đến chuyện bàn luận về huấn luyện quân sự với giáo đầu. Hắn chỉ đang áp dụng những kiến thức từ kiếp trước, tuy chỉ là kiến thức cơ bản, nhưng ở thế giới này vẫn rất hữu ích. Hơn nữa, hắn cũng từng tập gym, biết huấn luyện viên hướng dẫn học viên như thế nào. Trịnh Hữu Lực bừng tỉnh đại ngộ. Vậy tôi sẽ huấn luyện theo cách công tử nói. Nói rồi, hắn quay sang đám binh lính vẫn đang nằm bò dưới đất, đứng dậy, chạy quanh đỉnh núi Ngưu Bối. Đám binh lính xếp hàng bắt đầu chạy. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, đến đây, chạy theo nhịp của ta, đừng lộn xộn như vậy. Sau đó, Lâm Bảo Bảo dẫn đầu, đám binh lính chạy theo phía sau. Trịnh Hữu Lực thấy vậy cũng phải chạy theo. Lâm Bảo Bảo vừa chạy vừa hướng dẫn, đám binh lính dần tìm được nhịp điệu, chạy đều bước. Hồi đại học, trong buổi huấn luyện quân sự, giáo quan đã nói, chạy đều bước như vậy vừa rèn luyện thể lực, vừa tạo tâm lý đồng lòng. Một đội quân chỉ có đoàn kết mới tạo nên sức mạnh chiến đấu. Điều này rất quan trọng. Lúc này, Trịnh Hữu Lực hỏi, công tử, sao hôm nay ngài dậy sớm vậy, còn chạy bộ nữa? Lâm Bảo Bảo cười khổ, giờ ta thà huấn luyện cùng binh lính còn hơn. Từ hôm Ngũ Nguyệt giận dỗi, không khí trong nhà rất ngột ngạt, ngày nào ăn cơm cũng im lặng. Dù ta và Uyển Uyển có cố gắng gợi chuyện, họ cũng chỉ làm việc riêng của mình. Lâm Bảo Bảo cảm thấy mệt mỏi. Mệt thể xác và mệt tâm can là hai chuyện khác nhau. Trịnh Hữu Lực nghe ra ý tứ trong lời nói của hắn, nhưng không tiện hỏi kỹ, chỉ biết im lặng. Đúng lúc này, một người dân làng chạy lên đỉnh núi, thấy Lâm Bảo Bảo đang dẫn đầu chạy bộ, liền hét lớn, Lâm công tử, thành công rồi, thành công rồi. Lâm Bảo Bảo dừng lại, thở hổn hển, thành công cái gì? Trịnh Hữu Lực và đám binh lính cũng tò mò. Người dân làng mừng rỡ, mầm cây trên thử dụng thử nghiệm đã nảy mầm rồi. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, đi, xuống xem sao. Sau đó, Lâm Bảo Bảo và người dân làng nhanh chóng xuống núi. Khi đến thử dụng thử nghiệm gần cổng làng, xung quanh đã tụ tập rất đông dân làng, ai cũng phấn khởi, bởi vì đã rất lâu rồi Ngưu Bối thôn không thấy cây xanh. Hoa mạn Đà La thì mọc ở gần hồ, cách làng một quãng khá xa. Người dân làng phát hiện ra là do hôm nay đến tưới nước theo lời dặn của Lâm Bảo Bảo. Thấy Lâm Bảo Bảo đến, mọi người vội vàng tránh đường. Lão thôn trưởng kích động, công tử, ngài thật sự quá tài giỏi, Ngưu Bối thôn đã được cứu rồi. Xung quanh vang lên tiếng vỗ tay như sấm dậy. Trong mắt dân làng, Lâm Bảo Bảo như thần thánh. Vấn đề nan giải đã tồn tại hàng trăm năm, làm đau đầu biết bao nhiêu thế hệ người dân Ngưu Bối thôn, vậy mà lại được Lâm Bảo Bảo giải quyết dễ dàng. Trước đây, để cải tạo đất đai Ngưu Bối thôn, triều đình đã cử một vị quan ngũ phẩm đến đây. Vị quan này là chuyên gia nông nghiệp, được hưởng đãi ngộ ngang với Phủ Doãn, nhưng sau nửa năm bận rộn, ông ta vẫn không làm được gì. Cuối cùng kết luận đất đai Ngưu Bối thôn quá cằn cỗi, không thể trồng trọt, rồi trở về triều. Cũng vì vậy mà Ngưu Bối thôn trở thành vùng đất hoang, không ai đoái hoài. Có thể thấy, việc Lâm Bảo Bảo chọn Ngưu Bối thôn là một quyết định ngu ngốc như thế nào trong mắt Lâm gia. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, đi đến thửa ruộng, ngồi xuống, nhìn những mầm non xanh mơn mởn nhú lên từ mặt đất, rồi ngẩng đầu cười lớn. Dân làng cũng cười vang, họ còn vui mừng hơn cả Lâm Bảo Bảo. Nhưng khi nhìn thấy chỗ đất phía xa không có gì, hắn nhíu mày, sao chỗ kia lại không nảy mầm? Mọi người nhìn nhau, giờ đây, họ đã hoàn toàn tin tưởng vào khả năng của Lâm Bảo Bảo, tin rằng hắn có thể giúp Ngưu Bối thôn trồng trọt được, nên không ai dám nói bừa. Lúc này, lão thôn trưởng hỏi, đúng rồi, hôm đó ai gieo hạt ở chỗ đó? Một người dân làng ngượng ngùng giơ tay, là con ạ, đừng sợ, kể lại tình hình cụ thể xem. Chỗ đó gieo hạt gì? Bẩm công tử, chỗ đó con gieo hạt lúa mà ngài đưa cho con hôm trước ạ. Người dân làng gãi đầu. Lâm Bảo Bảo chợt nhận ra điều gì đó, vỗ trán, ta thật ngốc, trồng lúa thì phải có ruộng nước chứ. Trồng lúa và trồng lúa mì là hai chuyện khác nhau. Lúa mì có thể trồng trực tiếp, còn lúa thì không được, phải ươm mầm trước rồi mới cấy xuống ruộng nước. Thứ nhất là để dễ dàng nhổ cỏ, thứ hai là để gạo ngon hơn. Yêu cầu đối với ruộng lúa cũng rất cao. Lâm Bảo Bảo bất đắc dĩ, xem ra muốn trồng lúa thì phải đợi sau khi đất được cải tạo hoàn toàn. Lão thôn trưởng và dân làng đều gật đầu.
Họ là nông dân nên hiểu ý Lâm Bảo Bảo, trồng lúa đòi hỏi khắt khe hơn, không sao cả, chỉ cần trồng được lúa mì cũng đã là phúc phần của Ngưu Bối thôn rồi. Lâm Bảo Bảo gật đầu, đứng dậy, tốt lắm, từ hôm nay trở đi, mọi người cứ làm theo cách ta đã hướng dẫn, trước tiên sản xuất nhiều phân hữu cơ để cải tạo đất, sau đó mới gieo trồng đại trà. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, mọi người liền đứng dậy, đồng ý những việc tiếp theo không cần Lâm Bảo Bảo tự mình làm, vì trước đó, việc Lâm Bảo Bảo thử nghiệm phân hữu cơ đã lan truyền khắp Ngưu Bối thôn, cách làm cũng không phức tạp, nhìn một lần là hiểu. Mọi người lần lượt về nhà chuẩn bị làm phân hữu cơ, chỉ còn lại Lâm Bảo Bảo và lão thôn trưởng. Công tử, ngài đúng là phúc tinh của Ngưu Bối thôn. Ngài đến đây, Ngưu Bối thôn không chỉ sống sung túc, mà giờ đây còn có thể trồng trọt được. Ngài giỏi hơn nhiều quan lại vô dụng mà triều đình phái đến. Lâm Bảo Bảo cười nhạt, lão đừng mừng quá sớm, bây giờ mới chỉ là thử nghiệm thành công, mảnh ruộng nhỏ như vậy, dùng nước hồ cũng tạm đủ. Nhưng nếu muốn mở rộng diện tích trồng trọt thì lão đã nghĩ đến cách tưới tiêu chưa? Lão thôn trưởng sững sờ. Ông ta chưa từng nghĩ đến việc này. Hỏi, Lâm công tử, lúc trước ngài đã nhắc đến chuyện này rồi, chắc là ngài đã có cách giải quyết rồi đúng không? Lâm Bảo Bảo gật đầu, ta chỉ có khái niệm thôi, thành công hay không còn phải xem ý trời. Nói rồi, hắn quay người về nhà, muốn tưới tiêu cho diện tích lớn, với điều kiện khô hạn đặc biệt của Ngưu Bối thôn, quả là khó khăn hơn lên trời. Nhưng Lâm Bảo Bảo không nản chí, từ khi hắn đề cập đến việc trồng trọt, hắn đã nghĩ đến việc dùng phương pháp nhân tạo để gây mưa, gọi là tạo mưa nhân tạo. Với trình độ sử dụng thuốc nổ đen hiện tại, việc tạo mưa nhân tạo không khó, chỉ cần tăng nồng độ và trọng lượng thuốc nổ. Khó khăn duy nhất là chiết xuất thành phần chính để tạo ra mưa nhân tạo. Đây là điều Lâm Bảo Bảo chưa chắc chắn. Việc chế tạo mưa nhân tạo khiến tâm trạng vui vẻ của Lâm Bảo Bảo giảm đi rất nhiều. Lâm Bảo Bảo buồn bã trở về nhà, thấy Vãn Thanh đang nói chuyện với Uyển Quyển, còn Ngũ Nguyệt đang nhóm lửa nấu ăn. Uyển Uyển chạy đến, tướng công, sao sáng sớm đã buồn rầu vậy? Ai làm chàng giận rồi? Việc trồng trọt làm ta khó chịu. Lâm Bảo Bảo đang buồn nên nói luôn ra. Uyển Uyển ngẩn người, không hiểu. Vãn Thanh hỏi, tướng công, sao việc trồng trọt lại làm chàng khó chịu? Chẳng lẽ thử dụng thử nghiệm thất bại? Thất bại thì thất bại thôi, cũng không trách chàng được. Là đất ở Ngưu Bối thôn quá xấu. Vãn Thanh nghĩ là thử dụng thất bại nên mới an ủi Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo cười khổ, nàng nói gì vậy? Ai nói thử dụng thử nghiệm thất bại? Vừa rồi ta đi xem, cây đã nảy mầm rồi. Uyển Uyển và Vãn Thanh sáng mắt lên. Đây không phải là chuyện tốt sao? Tướng công sao lại phải buồn phiền? Hai người không biết, thử nghiệm thành công rồi thì bước tiếp theo là mở rộng diện tích trồng trọt. Vấn đề tưới tiêu lại nảy sinh, nước hồ gần núi Ngưu Bối không dùng được, bị nhiễm sulfua, không thể trồng trọt. Nếu trồng được thì người ăn vào cũng bị ngộ độc, nên giờ ta đang đau đầu không biết tưới tiêu như thế nào. Vãn Thanh cười khổ, tướng công, lúc trước chàng không phải đã nghĩ ra kế sách rồi sao? Kế sách ta đã nghĩ rồi, nhưng có thành công hay không lại là chuyện khác. Dù Lâm Bảo Bảo có giỏi đến đâu cũng không dám chắc chắn có thể chế tạo ra mưa nhân tạo. Hơn nữa, dù chế tạo ra rồi cũng không chắc có thể gây mưa. Điều này khác với việc chế tạo thuốc nổ đen hay nước hoa. Đó là những thứ hắn hoàn toàn có thể kiểm soát. Tạo mưa nhân tạo ở kiếp trước là chuyện rất bình thường, không có gì khó khăn. Nhưng ở thế giới này, muốn tạo ra mưa nhân tạo mà không có bất kỳ điều kiện nào thì độ khó có thể tưởng tượng. Vãn Thanh khoác tay Lâm Bảo Bảo, tướng công, chàng phải tin tưởng vào bản thân, cũng như chúng ta tin tưởng chàng vậy. Có việc gì cần ta giúp đỡ không? Lâm Bảo Bảo cười, véo nhẹ má nàng, rồi nhìn sang Uyển Quyển. Uyển Uyển, nàng có thể đi Ngư Thành giúp ta mua một ít rong biển không? Rong biển, không phải là cỏ biển sao? Chàng muốn cái đó làm gì? Ôi, Tam phu nhân, kiến thức thật uyên bác, biết rong biển là cỏ biển. Lâm Bảo Bảo cố tình trêu chọc nàng. Nàng tuy lớn lên ở Thảo Nguyên, nhưng cũng từng đến biển một lần. Uyển Quyển chưa nhận ra Lâm Bảo Bảo đang châm chọc, còn vẻ mặt đắc ý Vãn Thanh thì phì cười. Uyển Quyển nhíu mày, nghe chàng nói không giống như đang khen ta. Này, chàng cầu xin người ta cũng phải có thái độ chứ. Lâm Bảo Bảo ho khan, được rồi, ta thành khẩn cầu xin Tam phu nhân bỏ qua chuyện cũ, giúp ta đi Ngư Thành mua rong biển. Thế này mới đúng. Uyển Quyển cười đắc ý, quay người định đi thì lại quay lại. Chàng chưa nói cần bao nhiêu. Lâm Bảo Bảo, ta cũng không biết, mua được bao nhiêu thì mua bấy nhiêu, càng nhiều càng tốt. Hắn biết, trong mưa nhân tạo có một loại hóa chất đặc biệt, bạc iode, trên trái đất. Thứ này rất dễ tìm, nhưng ở thế giới này, Lâm Bảo Bảo phải mất công sức mới tìm được. Cuối cùng có thành công hay không vẫn là điều chưa biết. Hắn định chiết xuất từ rong biển, mà để đạt được hiệu quả tạo mưa, lượng cần dùng chắc chắn rất lớn. Uyển Quyển nhìn hắn một cái, rồi quay người rời đi. Sau đó, Lâm Bảo Bảo lấy một ít đất trộn với nước tạo thành hỗn hợp bùn, nhóm lửa ở sân. Vãn Thanh hỏi, tướng công, chàng làm gì vậy? Nhóm lửa ở đây, chẳng lẽ muốn đốt cháy nhà mình sao? Đốt cháy nhà mình thì ta đốt cả nàng luôn. Lâm Bảo Bảo búng nhẹ lên trán nàng, đừng nói, cứ xem đi. Sau đó,
Lâm Bảo Bảo dùng hỗn hợp bùn xây quanh đống lửa tạo thành một cái lò, liên tục thêm củi khô vào. Trong phòng khách, Ngũ Nguyệt lặng lẽ quan sát Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh đang ngồi bên đống lửa. Trong mắt nàng, hai người đang tình tứ. Ngũ Nguyệt cắn môi, quay vào bếp tiếp tục nấu ăn. Nàng biết rõ, hai người họ không cố ý làm nàng giận, nhưng là một người phụ nữ, nàng vẫn sẽ ghen tuông. Lâm Bảo Bảo tập trung xây lò. Vãn Thanh khen ngợi, thật không thể tin nổi, xây lò lại dễ dàng như vậy. Nàng chưa từng trải qua cuộc sống khó khăn như vậy, nhưng cũng biết việc xây một cái lò không hề dễ dàng. Nhưng bàn tay của Lâm Bảo Bảo cứ như bàn tay của thần vậy, có thể dễ dàng làm ra bất cứ thứ gì. Lâm Bảo Bảo, đây chỉ là một công cụ thôi, không có gì đặc biệt cả. Muốn chế tạo mưa nhân tạo cần bạc iode. Bạc iode có thể chiết xuất từ rong biển. Bạc thì dễ kiếm hơn, nhưng cần một cái lò để nung chảy bạc, rồi trộn với iode để tạo thành bạc iode. Vãn Thanh gật đầu, chăm chú quan sát. Nàng muốn xem Lâm Bảo Bảo sẽ chế tạo ra thứ gì mới lạ. Khoảng nửa giờ sau, Lâm Bảo Bảo cuối cùng cũng xây xong lò. Khói vẫn đang bốc lên từ ống khói. Lâm Bảo Bảo ho dữ dội. Nàng đợi ở đây, ta vào bếp lấy đồ. Bước tiếp theo là chiết xuất iode. Cần dùng nước cất. Trước khi Uyển Quyển trở về, hắn phải chuẩn bị mọi thứ. Tuy chưa trồng trọt, nhưng phải chuẩn bị đầy đủ để tránh xảy ra vấn đề. Trồng trọt là việc trọng đại, không thể xem thường. Phải chuẩn bị chu đáo. Nếu mưa không đến, không thể tưới đủ nước cho cây thì công sức cả năm sẽ đổ sông đổ biển. Đến bếp, hắn thấy Ngũ Nguyệt đang quay lưng lại với hắn. Thái rau, động tác rất thuần thục, đúng là đầu bếp chuyên nghiệp. Lâm Bảo Bảo lặng lẽ đến gần, ôm Ngũ Nguyệt từ phía sau. Ngũ Nguyệt giật mình, run lên, thấy là Lâm Bảo Bảo. Nàng cười khổ, tướng công, chàng muốn hù chết thiếp sao? Lâm Bảo Bảo cười gian, đại phu nhân thật vất vả, ngày đêm lo lắng cho gia đình, ta đều nhìn thấy trong lòng. Ngũ Nguyệt vui mừng thầm kín, ai mà chẳng thích nghe lời khen, nhất là lời khen từ người mình yêu. Nàng dựa vào Lâm Bảo Bảo, quay đầu hôn lên má hắn. Ban ngày thì vất vả, nhưng đêm thì thiếp không dám nói là vất vả. Mấy hôm nay thiếp vẫn cô đơn mà. Lâm Bảo Bảo lúng túng. Từ khi hắn và Vãn Thanh ân ái, mấy hôm nay hắn đều ngủ ở phòng Vãn Thanh, khiến Ngũ Nguyệt hơi ấm ức. Lâm Bảo Bảo vội vàng nói, đại phu nhân đừng nghĩ nhiều. Mấy hôm nay ta và nhị phu nhân có việc phải làm. Tối nay ta nhất định sẽ ở lại với đại phu nhân. Lâm Bảo Bảo thầm than, dù có ba vợ nhưng muốn giữ gìn hạnh phúc gia đình cũng không hề dễ dàng. Đương nhiên, ba nàng vợ đều có tính khí riêng, đều là do hắn chiều chuộng. Trong hoàn cảnh bình thường, là người đứng đầu gia đình, hắn có quyền lực tuyệt đối, vợ hay thiếp đều phải nghe theo. Chỉ là hắn đối xử quá tốt với họ nên mới dẫn đến những chuyện không vui. Ngũ Nguyệt một tiếng, tỏ ra hài lòng. Lâm Bảo Bảo liền hỏi, Ngũ Nguyệt, giúp ta tìm một cái chảo gang có nắp đậy, thêm một cái bát sứ nữa, ta cần gấp. Ngũ Nguyệt nhíu mày, chàng muốn làm gì vậy? Chẳng lẽ lại định nấu phân ở đây nữa? Nếu vậy thì ta không cho. Dù không có tài năng gì, nhưng ở trong bếp, nàng là người quyết định. Những nồi niêu xoong chảo trong bếp đều là đồ dùng quen thuộc của nàng. Nếu bị Lâm Bảo Bảo làm cho bẩn thỉu thì nàng sẽ rất khó chịu. Nghĩ gì vậy? Nấu phân cái gì? Ta định nấu rong biển. Đồ ăn được đấy. Lâm Bảo Bảo vội vàng giải thích. Thế thì được rồi. Ngũ Nguyệt hiểu rõ giới hạn của Lâm Bảo Bảo, không dám được voi đòi tiên. Nàng cúi người lấy một cái bát sứ ở trong tủ, rồi chỉ vào cái chảo gang trên bếp. Cái chảo này chàng cẩn thận đấy. Đây là chảo ta thường dùng. Ngũ Nguyệt nhắc nhở thêm một câu, là vì không yên tâm. Lâm Bảo Bảo trợn mắt, biết rồi, ta đâu có ngốc. Sau đó, Lâm Bảo Bảo ôm chảo và bắt đi ra ngoài. Ngũ Nguyệt nhìn theo, mỉm cười. Nàng rất dễ thỏa mãn. Lúc trước nàng có ghen tuông, nhưng vừa rồi Lâm Bảo Bảo đã hứa tối nay sẽ ở lại với nàng. Mọi ấm ức trong lòng nàng đã tan biến. Khi Lâm Bảo Bảo đến sân, Vãn Thanh vẫn đang ngồi dưới đất, dùng cành củi chọc phá tổ kiến, trông rất thích thú. Lâm Bảo Bảo, nàng lớn thế này rồi còn chơi trò trẻ con nữa hả? Vãn Thanh vội vàng đứng dậy, hơi ngượng ngùng, nhưng khi thấy Lâm Bảo Bảo cõng một cái chảo lớn ra, nàng liền bật cười. Tướng công, chàng cõng cái chảo này trông như con rùa vậy. Nàng cố ý trêu ghẹo, chúng ta ba chị em sẽ không làm gì có lỗi với chàng đâu. Lâm Bảo Bảo tức giận trợn mắt, ai là con rùa, nàng còn muốn làm gì có lỗi với ta nữa chứ? Bây giờ muốn hối hận cũng đã muộn rồi, nàng đã là người của ta rồi. Vãn Thanh cố tình trêu chọc hắn, nhưng thấy hắn đang ghen tuông, nàng lại thấy rất hài lòng. Chàng đừng coi thường ta, đừng tưởng chỉ có chàng mới được người người yêu thích. Thiếp hồi trước ở Quốc sư viện, cũng có rất nhiều người theo đuổi. Lâm Bảo Bảo mặt đen lại, nàng còn liên lạc với mấy tên theo đuổi đó không? Vãn Thanh cười khúc khích, búng nhẹ lên trán hắn. Đồ ngốc, nếu ta còn liên lạc với họ thì làm sao có cơ hội quen chàng? Lâm Bảo Bảo cười, ồ, vậy xem ra là ta cao phản nhị phu nhân rồi. Vậy thì từ nay về sau đối xử tốt với ta, nếu không, ta sẽ bỏ chàng. Vãn Thanh đùa giỡn, nhưng cũng biết Lâm Bảo Bảo không giận. Thấy vẻ quyến rũ của nàng, Lâm Bảo Bảo thấy lòng ngứa ngáy, nắm lấy tay nàng, cười gian, tiểu nha đầu,
chọc giận ta thì phải trả giá đấy, cẩn thận ta trừng phạt nàng ngay tại đây. Vãn Thanh hơi sợ, vội vàng lùi lại 2 bước. Tuy lúc nãy nàng nói lung tung, nhưng chỉ là đùa thôi, nhưng thấy Lâm Bảo Bảo vẻ mặt nghiêm túc, nàng thật sự sợ hắn làm thật. Lâm Bảo Bảo đáp ý, sao, giờ biết sợ rồi chứ, ngoan ngoãn đứng nhìn đi, đợi có cơ hội, ta sẽ đi gặp những kẻ theo đuổi nhị phu nhân. Vãn Thanh lắc đầu cười khổ, nàng không ngờ Lâm Bảo Bảo lại chiếm hữu mạnh mẽ như vậy, nàng chỉ đùa thôi, nhưng hắn lại coi thật. Nhưng nghĩ kỹ lại, lời hắn nói cũng không phải là khoe khoang, với tiềm năng khủng khiếp mà hắn thể hiện, hắn nhất định sẽ trở thành nhân vật nổi bật của quận Phượng Dương, thậm chí cả Đại Đoan. Đến lúc đó, nàng cũng có thể được hưởng lợi. Vãn Thanh thầm nghĩ, nếu Lâm Bảo Bảo thật sự có thể thay đổi được đất đai cằn cỗi ở Ngưu Bối thôn, đạt được mục tiêu mà bao đời nay không ai làm được, vậy thì nàng khẽ đưa tay lên, ánh mắt lúc dịu dàng như nước, lúc lại kiên nghị như nam nhi, nhưng Lâm Bảo Bảo không nhìn thấy, hắn đang ngồi xổm nhóm lửa, đổ một gáo nước lớn vào nồi, rồi đặt cái bát vào trong nồi, sao cho nước không tràn vào bát. Hắn đang làm một thí nghiệm nhỏ, đó là lấy nước cất chính là nước tinh khiết, không chứa bất kỳ khoáng chất hay tạp chất nào, rất thích hợp để làm thí nghiệm khoa học, không phản ứng với bất kỳ chất nào, dễ dàng hòa tan. Lâm Bảo Bảo muốn chiết xuất iốt từ rong biển thì phải dùng nước cất. Vãn Thanh tò mò, tướng công, huynh đang làm gì vậy? Thiếp không hiểu. Lâm Bảo Bảo liếc nàng, cười nói, không hiểu thì đúng rồi, ta đang lấy nước tinh khiết. Hừ, trong nồi toàn là nước, còn lấy nước gì nữa, chẳng lẽ nước với nước lại khác nhau sao? Lâm Bảo Bảo ngẩng lên nhìn nàng, đương nhiên là khác nhau rất nhiều, nước sinh hoạt là lấy từ giếng làng, ta tạm cho là nước này vô hại với con người, nhưng trong đó chứa rất nhiều nguyên tố vi lượng, thậm chí còn có cả ký sinh trùng và vi khuẩn, những thứ này đều có hại cho sức khỏe. Hơn nữa, nước ngầm ở Ngưu Bối thôn chắc chắn bị nhiễm sulfua. Lâm Bảo Bảo thao thao bất tuyệt, nói rất nhiều, nhưng Vãn Thanh nghe mà như vịt nghe sấm, không hiểu vi khuẩn, ký sinh trùng là gì. Tướng công, huynh học những kiến thức này ở đâu vậy? Vãn Thanh vẫn luôn nghi ngờ Lâm Bảo Bảo, nàng xuất thân từ gia đình thư hương, từ nhỏ đã đọc nhiều sách, ở độ tuổi này, nàng có thể được coi là học rộng tài cao, nếu không thì sao nàng có thể làm đến chức mưu sĩ của quốc sự viện khi còn trẻ như vậy? Nhưng những gì Lâm Bảo Bảo làm hoàn toàn vượt quá khả năng hiểu biết của nàng. Không chỉ vậy, những kiến thức này còn được chứng minh là đúng, khiến nàng lung lay quan điểm, chẳng lẽ những cuốn sách mà chàng đã đọc từ nhỏ còn nàng thì khác? Đầu óc nàng toàn là chuyện giang hồ, không sao hiểu nổi. Lâm Bảo Bảo cười, giải thích với nàng thế nào nhỉ? Ký sinh trùng và vi khuẩn cũng là một phần của vạn vật, giống như kiến trên mặt đất, lợn trong chuồng vậy, chỉ là chúng quá nhỏ, mắt thường không thể nhìn thấy. Hơn nữa, trên đời này chuyện gì cũng có thể xảy ra, nàng chưa từng thấy không có nghĩa là nó không tồn tại. Lời nói của Lâm Bảo Bảo khiến Vãn Thanh kinh ngạc, há hốc mồm, câu nói này thật ngông cuồng, nếu để các lão sư ở Hàn Lâm viện nghe thấy, chắc chắn sẽ tranh luận với Lâm Bảo Bảo. Các đại nho ở Quốc sự viện và Hàn Lâm viện đều tự cao tự đại, cho rằng mình đã đọc hết sách trên đời, là những học giả uyên bác nhất thiên hạ. Sau đó, Lâm Bảo Bảo đậy nắp nồi, yên lặng chờ đợi. Lúc này, có tiếng gõ cửa, Lâm Bảo Bảo ra hiệu cho Vãn Thanh, nàng lập tức đi mở cửa, cửa mở ra, là lão thôn trưởng và Khâu Dịch. Vãn Thanh ngạc nhiên, không ngờ Khâu Dịch lại đến. Khâu công tử, sao ngài lại đến đây? Lão thôn trưởng cười nói, nhị phu nhân, Khâu công tử đến tìm Lâm công tử. Vãn Thanh vội vàng gật đầu, tránh đường. Khâu Dịch bước vào, cười hỏi, nhị phu nhân, Lâm công tử có nhà không? Chàng ấy đang bận việc ngoài sân. Bận việc? Khâu Dịch khó hiểu, một người như Lâm Bảo Bảo mà còn phải tự mình làm việc sao? Bận việc gì thì Khâu công tử cứ hỏi tướng công ta. Vãn Thanh không muốn nói nhiều, thực ra là nàng sợ nói sai. Khâu Dịch lần này đến chắc chắn có việc, lỡ như hắn cố tình đến dò hỏi, nàng tuyệt đối không được nói bừa. Ba người đi ra sân, thấy Lâm Bảo Bảo đang quay lưng lại với họ, ngồi xổm quạt lửa. Khâu Dịch và lão thôn trưởng đều lần đầu tiên nhìn thấy cái lò ngoài trời này, không khỏi ngạc nhiên, nhưng nhìn Lâm Bảo Bảo có vẻ mệt mỏi, chứng tỏ hắn đã làm việc rất vất vả. Lão thôn trưởng lên tiếng, Lâm công tử, Khâu công tử đến. Lâm Bảo Bảo quay đầu lại, ồ, gió nào đưa Khâu công tử đến đây vậy? Khâu Dịch cười nói, nghe giọng điệu của Lâm công tử hình như không hoan nghênh ta lắm. Đâu có. Khâu công tử đến đây khiến Ngưu Bối thôn chúng ta bồng tất sinh huy, ta vui mừng còn không hết, sao lại không hoan nghênh chứ? Lâm Bảo Bảo tỏ ra rất nhiệt tình, đưa tay dính đầy cho bắt tay Khâu Dịch, còn cố tình chùi vào tay áo hắn. Hành động này, Vãn Thanh và lão thôn trưởng đều thấy rõ. Khâu Dịch lúng túng, tuy trong lòng khó chịu nhưng không dám thể hiện ra ngoài. Dù sao hôm nay hắn đến là để bàn chuyện chính. Lâm Bảo Bảo phẩy tay, Vãn Thanh, lấy ghế cho Khâu công tử. Vãn Thanh nín cười, đi vào phòng khách, lấy ra một chiếc ghế thái sư. Khâu Dịch ngồi xuống, tò mò nhìn cái lò đang bốc khói. Lâm công tử đang làm gì vậy? Lâm Bảo Bảo cười, Khâu công tử còn nhớ vụ cá cược lần trước chứ? Tất nhiên là nhớ.
Ta cũng nghe nói Lâm công tử đã ươm được mầm lúa mì ở Ngưu Bối thôn, nhưng đó mới chỉ là bước đầu, muốn trồng trọt quy mô lớn không phải chuyện dễ dàng. Khâu Dịch vừa nói vừa nhấp một ngụm trà nóng do Vãn Thanh đưa tới. Hắn và Lâm Bảo Bảo tuy ngoài mặt thân thiết, nhưng thực chất mỗi câu nói của họ đều là đang đấu đá, muốn áp đảo đối phương. Lâm Bảo Bảo gật đầu, trồng trọt đúng là không dễ, nhưng người khác không làm được không có nghĩa là ta cũng không làm được. Lâm công tử, hay là nói cho ta biết cái lò này có liên quan gì đến trồng trọt đi. Lâm Bảo Bảo chỉ vào cái lò, liên quan rất lớn. Khâu công tử đã biết trồng trọt ở Ngưu Bối thôn khó khăn, chắc cũng biết nguyên nhân cụ thể chứ. Đương nhiên, Ngưu Bối thôn đất đai cằn cỗi, lại thêm quanh năm hạn hán, khí hậu như vậy không thích hợp trồng trọt. Ta cũng thừa nhận Lâm công tử là người có năng lực, nhưng sức người có hạn, không thể nào thay đổi được ý trời. Lời nói của Khâu Dịch có hai tầng ý nghĩa. Thứ nhất là nói với Lâm Bảo Bảo, môi trường tự nhiên của Ngưu Bối thôn không thể thay đổi bằng sức người, làm nhiều cũng vô ích, muốn kéo Lâm Bảo Bảo về với hiện thực, an phận làm việc cho phủ Ngư Thành. Bởi vì, nếu Lâm Bảo Bảo thật sự có thể trồng trọt thành công, lại thêm uy lực mạnh mẽ của thuốc nổ đen, chỉ cần hắn có chút dã tâm là có thể khiến phủ Ngư Thành lao đao, thậm chí sau khi phát triển lớn mạnh, ngay cả Lâm gia cũng phải dè chừng. Thứ hai là nhắc nhở Lâm Bảo Bảo, dù hắn làm được đến đâu cũng không thể thoát khỏi lòng bàn tay của phủ Ngư Thành. Đây là số mệnh, là ý trời. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh đều hiểu ý của hắn, chỉ có lão thôn trưởng là không hiểu. Khâu công tử lần này nói sai rồi, Lâm công tử nhà ta làm việc luôn có kế hoạch, đã làm là phải làm đến nơi đến chốn. Lời nói của lão thôn trưởng rõ ràng là đang định hót. Lâm Bảo Bảo, Vãn Thanh và Khâu Dịch đều biết rõ. Tuy nhiên, câu nói này cũng nói đúng tâm ý của Lâm Bảo Bảo, vẫn là lão hiểu ta. Lâm Bảo Bảo nhìn Khâu Dịch, lời của Khâu công tử cũng có lý, nhưng ta không đồng ý. Năng lực và kiến thức của con người có liên quan đến nhau. Khi kiến thức của một người đạt đến mức áp đảo mọi thứ, thì sức người hoàn toàn có thể thắng thiên ý, thậm chí là thay đổi quy luật. Lời này của Lâm Bảo Bảo cũng rất sâu xa. Khâu Dịch hiểu ý, nên không tiếp tục chủ đề này nữa, cố tình nhìn vào cái lò. Lâm công tử, hay là nói cho ta biết vì sao ngươi lại làm cái lò này đi. Lâm Bảo Bảo cười, với kiến thức của Khâu công tử, ta e là khó mà giải thích rõ ràng cho ngài hiểu. Khâu Dịch cứng họng, trong lòng tức giận nhưng vẫn cố gắng kìm nén, mỉm cười. Lâm công tử ăn nói thật sắc bén, nếu ngươi vào quốc sự viện, e rằng sẽ độc bá quần nho. Khâu Dịch lại một lần nữa nhượng bộ, khiến Lâm Bảo Bảo thầm khen ngợi, xem ra hắn đã đánh giá thấp Khâu Dịch. Nếu Khâu Dịch không biết nhẫn nhịn, loại người này không đáng lo ngại, nhưng hắn vừa nói những lời khó nghe như vậy mà Khâu Dịch vẫn có thể giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Đây không phải là điều người thường làm được. Vãn Thanh cũng thót tim, sợ Khâu Dịch nổi giận, lại càng thầm đánh giá xem chồng mình là thần thánh phương nào mà dám trêu chọc địa đầu xả như vậy. Nhưng Lâm Bảo Bảo đã nhìn thấu hai cha con Khâu gia. Khâu Quang Nhật là một tên tham quan, lòng tham không đáy, còn Khâu Dịch thì có dã tâm muốn thăng tiến, nhưng lại thiển cận, không có tầm nhìn. Hắn biết rõ Lâm Bảo Bảo có bài tẩy, vậy mà vẫn nói năng mỉa mai. Đây không chỉ là vấn đề tầm nhìn, mà là ếch ngồi đáy giếng. Lâm Bảo Bảo mở nắp nồi, một làn hơi nước bốc lên nghi ngút. Hắn nhìn Khâu Dịch, Khâu công tử, xem trong nồi là gì. Khâu Dịch và lão thôn trưởng đều đến gần xem. Vãn Thanh cũng tò mò nhìn vào trong nồi. Cái bát lúc trước còn trống không, giờ đã chứa đầy nước nóng. Khâu Dịch nhíu mày, chẳng phải chỉ là một bát nước nóng sao? Đúng vậy, ta cần chính là bát nước nóng này, nhưng đây không phải nước bình thường. Lâm Bảo Bảo cố tình úp úp mở mở, lại đậy nắp nồi, hắn muốn lấy thêm nước cất. Khâu Dịch ngẩn người, không phải nước bình thường, vậy là nước gì? Chẳng lẽ nước có độc? Độc gì chứ? Nước này còn có tác dụng lớn. Đúng rồi, Khâu công tử đến đây, không phải chỉ để thăm hỏi ta chứ? Đương nhiên là không. Lâm công tử, chẳng phải lần trước chúng ta đã thỏa thuận, ngươi sẽ cử 4 người hỗ trợ ta tiễu phỉ sao? Khâu Dịch có toan tính riêng. Sau khi đàm phán với Lâm Bảo Bảo lần trước, hắn đã về báo cáo với cha mình, được khen ngợi, nhưng đợi mấy ngày rồi mà không thấy Lâm Bảo Bảo cử người đến, khiến hắn lo lắng, cứ nghĩ Lâm Bảo Bảo đã đổi ý. Lâm Bảo Bảo vỗ trán, xem trí nhớ của ta này, mấy hôm nay bận quá, quên mất chuyện này. Khâu Dịch mặt mày ủ rũ, hắn coi cuộc đàm phán lần trước là chuyện lớn, vậy mà Lâm Bảo Bảo lại quên mất, khiến hắn khó chịu. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nhìn lão thôn trưởng, lão, đi gọi Trịnh Hữu Lực đến đây. Lão thôn trưởng vội vàng gật đầu đi gọi. Khâu Dịch hỏi, Lâm công tử, ngươi chắc chắn chỉ cử 4 người? Hắn biết Lâm Bảo Bảo có vũ khí lợi hại như thuốc nổ đen, nhưng 4 người thì quá ít. Khâu công tử cứ yên tâm, 4 người là đủ để đối phó với bọn cướp. Lần trước ta tiêu diệt Hắc Phong trại và Hoàng Kim Minh cũng chỉ dùng vài người. Khâu Dịch gật đầu. Lâm Bảo Bảo lại hỏi, Khâu công tử, ta có chuyện này không biết nên nói hay không? Lâm công tử cứ nói. Thế này, lần này phủ Ngư Thành đi tiễu phỉ, Ngưu Bối thôn chúng ta cũng xuất người xuất sức, vậy chiến lợi phẩm Lâm Bảo Bảo không thể nào làm không công, càng không thể để phủ Ngư Thành độc chiếm.
Hắn tiêu diệt Hắc Phong trại và Hoàng Kim Minh, thu được bạc và các loại vật tư, quy ra cũng gần 2.000 lượng, một khoản tiền lớn như vậy, Lâm Bảo Bảo không thể bỏ qua. Khâu Dịch thầm mắng, nhưng ngoài mặt vẫn cười tươi. Lâm công tử yên tâm, cha ta đã dặn dò, chiến lợi phẩm sẽ chia 3/7. Phủ Ngư Thành chúng ta xuất người xuất sức, tất nhiên phải lấy phần lớn, Ngưu Bối thôn lấy 3 phần. Không thành vấn đề chứ? Lâm Bảo Bảo suy nghĩ một lúc, gật đầu, được, hắn đã tính toán trước. Trong phạm vi nghìn dặm xung quanh Ngư Thành, số ổ cướp không dưới trăm, lũ cướp này tích góp nhiều năm, ước tính cũng phải có vài vạn lượng bạc, cho dù chia 3/7, hắn cũng được ít nhất 1 vạn lượng. Hắn đã hứa với Lâm gia sẽ trả hết nợ trong vòng 3 năm. Số tiền này coi như là khởi đầu. Vãn Thanh cũng thầm kinh ngạc, cho dù chia 3/7, phần của Ngưu Bối thôn cũng là một khoản tiền lớn. Hơn nữa, chỉ cần cử 4 người, chắc chắn sẽ có lời, lại còn có thể cho Khâu Quang Nhật thấy uy lực của thuốc nổ đen, mở đường cho việc bán vũ khí sau này. Quan trọng nhất là, Lâm Bảo Bảo muốn thông qua việc này để chính thức khẳng định vị trí của mình trong lòng Khâu Quang Nhật. Chỉ cần Khâu Quang Nhật không thể thiếu hắn, hai bên mới có thể hợp tác lâu dài, không lo bị bán đứng cho Lâm gia. Sự tính toán của Lâm Bảo Bảo rất sâu xa, e rằng ngay cả Khâu Quang Nhật cũng không thể ngờ tới. Lúc này, Trịnh Hữu Lực và lão thôn trưởng đi tới. Trịnh Hữu Lực liếc nhìn Khâu Dịch, rồi chắp tay với Lâm Bảo Bảo. Lâm công tử, ngài tìm tôi. Lâm Bảo Bảo gật đầu. Hữu Lực, ngươi lập tức chọn 3 người mà ngươi tin tưởng nhất, cùng đi với Phủ Ngư Thành. Trong thời gian này phải nghe theo lệnh của Phủ Ngư Thành, không được tự ý hành động. Nếu ta biết ngươi làm bừa thì hậu quả thế nào, không cần ta phải nói nhiều. Trịnh Hữu Lực mừng rỡ, hắn đã ngứa ngáy chân tay từ lâu, mong được ra trận, không ngờ cơ hội lại đến. Hắn, với tư cách là một trong những thuộc hạ đắc lực của Lâm Bảo Bảo, hiểu rõ địa vị và ảnh hưởng của mình phải được củng cố bằng thực lực chiến đấu. Nếu cứ ăn không ngồi rồi ở Ngưu Bối thôn, hắn cũng thấy áy náy. Trịnh Hữu Lực chắp tay, công tử cứ yên tâm, thuộc hạ tuyệt đối sẽ không làm mất mặt Ngưu Bối thôn. Tốt lắm, ngươi đi chọn người đi. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu. Những lời này của hắn, tự nhiên là muốn nhắc nhở Trịnh Hữu Lực, khiến hắn hiểu rõ phải phối hợp hành động với Phủ Ngư Thành, nhưng cũng là lời cảnh cáo hắn không được làm bậy khi ra ngoài, đừng có giở trò mèo. Khâu Dịch nãy giờ vẫn lạnh lùng quan sát, ban đầu hắn cũng không để tâm lắm, nhưng khi nghe Lâm Bảo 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 Trịnh Hữu Lực đi chọn người, hắn chợt giật mình. Lâm công tử, ngươi vừa bảo Trịnh Hữu Lực đi chọn người. Lâm Bảo Bảo thầm chửi mình lỡ lời, nhưng vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh. Sao vậy, Khâu công tử có ý kiến gì không? Không phải ý đó, Lâm công tử cho hắn đi chọn người, chẳng lẽ Ngưu Bối thôn đã xây dựng lực lượng riêng? Khâu Dịch nói bóng gió. Lâm Bảo Bảo cười lạnh, Khâu công tử, lời này của ngươi, e là có ẩn ý khác nha. Ấy, Lâm công tử đừng hiểu lầm, ta chỉ thuận miệng hỏi thôi, có hay không cũng chẳng ảnh hưởng gì đến quan hệ của chúng ta. Khâu Dịch cũng nhận ra mình hơi đường đột, vội vàng chữa cháy. Lâm Bảo Bảo thở dài, sự đã đến nước này, ta cũng không giấu giếm nữa, ta đúng là có nuôi dưỡng một nhóm thuộc hạ, giống như Bát ca của ta vậy, nhưng so với một đội quân thì còn kém xa. Khâu công tử không cần phải bận tâm. Khâu Dịch gật đầu, lũ vô dụng mà Lâm Hiên nuôi sao có thể sánh với Lâm công tử được. Nếu thuộc hạ của Lâm công tử, ai ai cũng được trang bị súng trúc, thì sức chiến đấu tuyệt đối có thể nghiền nát quân đội chính quy. Khâu Dịch cố tình dừng lại, nhưng hắn phải nói, dù có khó nói cũng phải cho Lâm Bảo Bảo hiểu. Lâm Bảo Bảo cười xòa, Khâu công tử cứ yên tâm, từ lần trước chúng ta hợp tác, đã xây dựng được lòng tin cơ bản, sau này hợp tác nhiều hơn, quan hệ của chúng ta sẽ càng thêm vững chắc. Đến lúc đó, dù là Phủ Doãn đại nhân hay Khâu công tử, chúng ta đều có thể trở thành những người bạn đồng hành đáng tin cậy nhất. Lâm Bảo Bảo hiểu rõ, tặng quà cho Khâu Quang Nhật có thể có tác dụng, nhưng Khâu Dịch lại không ăn của đút lót, muốn lôi kéo hắn chỉ có thể đánh vào tình cảm, đồng thời thể hiện thực lực, khơi gợi ham muốn trong lòng Khâu Dịch. Quả nhiên, mắt Khâu Dịch sáng lên, nghe ra được ẩn ý trong lời nói của Lâm Bảo Bảo. Được, có lời này của Lâm công tử, ta liền yên tâm. Hơn nữa, Lâm công tử quả nhiên đáng tin hơn Lâm Hiên nhiều, là ta trước đây nhìn lầm người, mong Lâm công tử bỏ qua cho. Tất nhiên, chúng ta còn nhiều thời gian để hợp tác trong tương lai. Bây giờ, bất kỳ sự hợp tác nào cũng chỉ để xây dựng lòng tin. Ta nói đúng chứ, Lâm công tử? Khâu Dịch đã được nếm trải tầm nhìn và tham vọng của Lâm Bảo Bảo. Nghe hắn nói những lời này, bảo là không có mưu đồ gì, hắn không tin. Lúc này, Trịnh Hữu Lực quay lại cùng 3 thuộc hạ, chắp tay nói, Khâu công tử, mong được chỉ giáo nhiều hơn trong thời gian tới. Khâu Dịch đứng dậy khỏi ghế, nhiệt tình đỡ Trịnh Hữu Lực, đồng thời chú ý đến 3 người lính đi cùng, thấy bên hông mỗi người đều đeo súng trúc, mùi thuốc súng thoang thoảng khiến hắn vô cùng quen thuộc, càng mang lại cảm giác an toàn mạnh mẽ. Nếu 4 binh sĩ được trang bị súng trúc này là tâm phúc của hắn, thì thiên hạ rộng lớn, hắn có thể đi đến bất cứ đâu, bất ngờ tấn công, tuyệt đối không ai địch nổi. Trịnh thống lĩnh khách sáo rồi, ngươi là tâm phúc của Lâm công tử, vậy sau này chúng ta là người một nhà.
có yêu cầu gì cứ nói, chỉ cần hợp lệ, ta nhất định đáp ứng. Trịnh Hữu Lực nhìn về phía Lâm Bảo Bảo, thấy hắn gật đầu mới nói, đa tạ Khâu công tử, thuộc hạ nhất định tận tâm tận lực. Ba người lính đi theo sau cũng mừng rỡ, họ từng là cướp bóc, giết người, phóng hỏa, gây ra vô số tội ác, nếu bị quan phủ bắt được, chém 10 lần đầu cũng không hết tội, nào ngờ có ngày lại được làm việc cho phủ Ngư Thành, hơn nữa xem ra còn là một nhiệm vụ béo bở. Lâm Bảo Bảo dặn dò, Trịnh Hữu Lực, nhớ kỹ, 4 người các ngươi bất cứ lúc nào cũng phải nhớ, các ngươi là người của Ngưu Bối thôn ta, chỉ có thể làm vẻ vang chứ không được làm mất mặt, nếu ta nghe được tin tức gì không hay, nhất định sẽ nghiêm trị, không dung thứ. Trịnh Hữu Lực chắp tay, công tử yên tâm, chúng thuộc hạ đều được công tử tài bồi, lần này nhất định sẽ làm rạng danh Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo lúc này mới gật đầu hài lòng. Khâu Dịch nói, được rồi Lâm công tử, nhiệm vụ đã bàn xong, ta không làm phiền nữa, mong chờ tin tốt từ Lâm công tử. Nếu Ngưu Bối thôn thật sự có thể tự sản xuất lương thực, phủ thành nhất định sẽ có trọng thưởng. Hắn nói thật lòng, nếu kế hoạch trồng trọt quy mô lớn của Lâm Bảo Bảo thành công, nó sẽ không chỉ giải quyết vấn đề của riêng Ngưu Bối thôn, việc sản xuất lương thực trên diện rộng sẽ thay đổi hoàn toàn vùng đất này. Lâm Bảo Bảo biết rõ, trong thời đại phong kiến lạc hậu này, lương thực luôn là nền tảng cốt lõi của một triều đại. Những nơi sản xuất lương thực dồi dào thường có nền kinh tế phát triển, nhân dân ấm no. Đến ngày đó, đừng nói là Ngư Thành, e rằng cả vùng đất xung quanh phủ Ngư Thành trong vòng nghìn dặm đều sẽ được hưởng lợi. Mượn lời chúc tốt lành của Khâu công tử, Lâm Bảo Bảo cũng chắp tay đáp lễ. Chỉ có Vãn Thanh vẫn im lặng. Thực ra, nàng hận không thể lao vào vòng tay Lâm Bảo Bảo. Vãn Thanh hôm nay chứng kiến Lâm Bảo Bảo thể hiện năng lực ứng biến ngôn ngữ tuyệt vời, tuy chỉ là đấu khẩu nhưng lại vô cùng lợi hại. Sức mạnh của ngôn ngữ nằm ở chỗ, cùng một ý nghĩa, nhưng người khác nhau diễn đạt sẽ mang lại kết quả hoàn toàn trái ngược. Nếu những lời vừa rồi được nói ra từ một kẻ lỗ mãng, chắc chắn sẽ đắc tội với Khâu Dịch, dẫn đến hậu quả khó lường. Kết cục cuối cùng, có thể Ngưu Bối thôn sẽ bị phủ thành chèn ép, thậm chí là bức hại. Nhưng bây giờ, Ngưu Bối thôn và phủ Ngư Thành lại càng thêm gắn kết, nâng mối quan hệ lên một tầm cao mới, ảnh hưởng sâu rộng đến cả vùng đất xung quanh phủ Ngư Thành trong tương lai. Trong lòng Lâm Bảo Bảo vẫn còn một mối bận tâm, đó là Đào Nguyên Trấn. Từ A Tam, hắn biết được Đào Nguyên Trấn có đồng khoáng, thứ mà hắn rất muốn có được. Hắn đã đặt làm các bộ phận lắp ráp súng ngắn ở tiệm rèn Ngư Thành, nhưng dù có thành công, cũng cần có đạn đủ cứng và an toàn, mà để rèn đạn thì cần hợp kim đồng và sắt, một kỹ thuật có độ phức tạp cao, gần như không tưởng đối với thế giới này. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo sắp tới sẽ phải đối mặt với những thử thách lớn. Sau đó, Khâu Dịch dẫn Trịnh Hữu Lực cùng ba người rời đi trong vui vẻ. Có thể nói, cuộc gặp gỡ này tuy có chút khúc mắc, suýt chút nữa thì trở mặt, nhưng kết quả cuối cùng vẫn tốt đẹp, không còn người ngoài. Lâm Bảo Bảo ngồi phịch xuống ghế thái sư, thở phào nhẹ nhõm, cả người như quả bóng xì hơi. Vãn Thanh lập tức tiến đến, khẽ vuốt ve khuôn mặt Lâm Bảo Bảo. Nàng tuy xuất thân khuê các, nhưng từ khi có quan hệ da thịt với Lâm Bảo Bảo, nàng cũng chẳng còn câu nệ chuyện mặt mũi. Hơn nữa, trong mắt nàng, đây là cách thể hiện tình yêu, không có gì phải xấu hổ. Tướng công, chúng ta thật sự đã lên được con thuyền lớn phủ Ngư Thành rồi. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, tạm thời là vậy, vừa rồi thật sự quá nguy hiểm. Nếu ta đánh cược sai, khiến Khâu Dịch trở mặt, chúng ta sẽ gặp nguy. Đời người vốn là một canh bạc, chỉ là ta đã sớm nhìn thấu tâm tư của Khâu Dịch, hắn luôn muốn vượt mặt cha mình, nhưng chưa có cơ hội. Những năm nay, hắn luôn bị Khâu Quang Nhật đè nén, lần này khó khăn lắm mới có thời cơ, hắn sao có thể bỏ qua. Tướng công quả nhiên cao tay, nhưng chàng trực tiếp sắp xếp Trịnh Hữu Lực cùng ba người đến phủ Ngư Thành làm việc, nhỡ Khâu Dịch lôi kéo họ thì sao? Chàng không sợ họ không quay lại, còn tiết lộ bí mật của chúng ta à? Lâm Bảo Bảo cười khẽ, muốn giám sát một người thì vĩnh viễn không thể giám sát hết được, ta cho hắn sự tin tưởng và tự do tuyệt đối, nhưng nếu hắn không biết điều thì đừng trách ta vô tình. Lâm Bảo Bảo suy nghĩ chu toàn, đương nhiên cũng đã tính đến vấn đề an toàn, nhưng hắn tin chắc Trịnh Hữu Lực hiểu rõ ở đâu mới có thể nhận được lợi ích lớn nhất. Chỉ cần hắn tiếp tục thăng tiến, tương lai của Trịnh Hữu Lực sẽ rộng mở, không có điểm dừng, nhưng nếu chọn sai, kết cục sẽ là diệt vong. Sau đó, Lâm Bảo Bảo lại chuẩn bị thêm nước cất, còn Ngũ Nguyệt cũng đã dọn cơm xong, ba người cùng nhau ăn tối, còn Âu Dương Mãn Mãn vẫn chưa về, nàng một mình đến Ngư Thành, cả đi lẫn về mất 500 dặm, e là về đến nơi thì trời đã tối đen. Ở một nơi khác, Âu Dương Mãn Mãn đang trên đường về Ngưu Bối thôn, vì mua khá nhiều rong biển, một mình nàng không thể mang về hết, bất đắc dĩ phải thuê xe ngựa, nàng cưỡi ngựa dẫn đường phía trước, còn người đánh xe thì theo sau, một đường thông suốt, không có kẻ nào dám cản trở. Đương nhiên, cho dù có kẻ nào không biết điều, với thực lực của Âu Dương Mãn Mãn, dù gặp phải cướp cũng đừng hòng chiếm được lợi lộc. Cứ như vậy, trời dần tối, Âu Dương Mãn Mãn cảm thấy hơi mệt mỏi, cả ngày hôm nay nàng không được nghỉ ngơi, cứ bận rộn suốt. Đúng lúc này,
một đoàn người cưỡi ngựa đi tới, số lượng không nhiều, chỉ khoảng 7-8 người, vừa đi vừa quất roi, bụi bay mù mịt. Âu Dương Mãn Mãn quát lớn, kẻ nào phía trước, mau tránh đường. Bên này chính là Khâu Dịch đang trên đường về Ngư Thành, cùng với Trịnh Hữu Lực, 4 binh sĩ và tâm phúc của hắn. Nghe thấy tiếng quát, Khâu Dịch nhíu mày, trong vùng đất xung quanh Ngư Thành này, dù là gặp cướp cũng phải né tránh hắn khi nào lại gặp kẻ ngông cuồng như vậy. Hơn nữa, hắn lờ mờ thấy đối phương hình như là một đoàn thương nhân, phía sau còn có một chiếc xe ngựa. Khâu Dịch lạnh lùng nói, không cần quan tâm, cứ xông thẳng qua. Mấy tên tâm phúc của Khâu Dịch lập tức vung roi, thúc ngựa lao tới. Trịnh Hữu Lực đi theo phía sau, nhưng lại nhận ra giọng nói của Uyển Quyển, vội vàng nói, Khâu công tử, hình như đó là tam phu nhân của Lâm công tử. Khâu Dịch ngẩn người, rồi nhíu mày, là nàng ta? Sao nàng ta lại ở đây? Khâu Dịch rất thông minh, lại có trí nhớ siêu phàm, đặc biệt là đối với mỹ nữ, hắn càng không thể nào quên. 3 vị phu nhân của Lâm Bảo Bảo, ai cũng xinh đẹp tuyệt trần, đã để lại ấn tượng sâu sắc trong hắn. Nhưng nghĩ đến Lâm Bảo Bảo, hắn đành kìm nén tà niệm trong lòng, quát lớn, dừng lại. Mọi người dừng ngựa lại bên đường. Khâu Dịch ngồi trên lưng ngựa, đứng ở hàng đầu, nhìn Uyển Uyển đang phi ngựa tới, cười nói, ta cứ tưởng là ai, hóa ra là tam phu nhân của Lâm công tử, thật là thất kính. Uyển Quyển dừng ngựa, thấy Khâu Dịch, trong lòng nàng có chút khó chịu, nhưng khi thấy Trịnh Hữu Lực đi phía sau Khâu Dịch, nàng càng thêm tò mò. Khâu công tử sao lại ở đây? Uyển Uyển lạnh lùng, đối với người ngoài, nàng đã coi như rất nể mặt rồi. Khâu Dịch cũng không tức giận, cười nói, ta vừa đến Ngưu Bối thôn gặp Lâm công tử, không biết tam phu nhân đến Ngư Thành có việc gì, có cần ta giúp đỡ không? Không cần, chỉ là vào thành mua chút đồ dùng sinh hoạt. Rồi Uyển Uyển nghiêng đầu nhìn Trịnh Hữu Lực, Trịnh thống lĩnh, ngươi và Khâu công tử định đi đâu? Trịnh Hữu Lực vội vàng giải thích, thuộc hạ phụng mệnh Lâm công tử, hỗ trợ phủ Ngư Thành Tiễu Phỉ, tam phu nhân không cần lo lắng. Thực ra trong lòng Trịnh Hữu Lực có chút khó chịu, tuy hắn kính trọng Lâm Bảo Bảo, nhưng không ưa 3 vị phu nhân của hắn, nhất là Uyển Uyển. Giọng điệu nghi ngờ của nàng như thể hắn đã làm chuyện gì tày trời vậy. Khâu Dịch nghe ra sự căng thẳng giữa hai người, trong lòng mừng thầm, tam phu nhân đừng lo, lần này ta đã đạt thành thỏa thuận với Lâm công tử, việc Tiễu Phỉ có lợi cho cả hai bên. Trịnh thống lĩnh là ta mời đến giúp đỡ. Uyển Uyển gật đầu, thúc ngựa tiến lên vài bước. Trịnh thống lĩnh, ngươi là người được tướng công tín nhiệm, nếu ngươi dám làm chuyện gì bất lợi cho Ngưu Bối thôn, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tạm biệt. Nói xong, Uyển Uyển không thèm nhìn Khâu Dịch, phi ngựa đi thẳng, xe ngựa phía sau cũng vội vàng theo sau. Trịnh Hữu Lực mặt mày tái mét, 3 tên lính phía sau cũng ấm ức, lần này họ được Lâm Bảo Bảo phái đến hỗ trợ phủ Ngư Thành, vốn là chuyện vẻ vang, vậy mà lại bị nghi ngờ, ai mà chẳng khó chịu. Tất nhiên, tính cách của Uyển Uyển là vậy, ngoại trừ Lâm Bảo Bảo, nàng không bao giờ tươi cười với ai, cũng không phải là nàng cố ý nhắm vào Trịnh Hữu Lực, chỉ là Trịnh Hữu Lực không hiểu nàng, nên mới sinh lòng oán giận. Khâu Dịch thấy vậy, lại càng cười tươi, Trịnh thống lĩnh đừng để bụng, tam phu nhân của Lâm công tử là người Mãn tộc, tính tình hơi thẳng thắn, không có ác ý đâu. Lời này thoạt nghe như đang hòa giải, nhưng thực chất là đang ly gián. Ngay cả người ngoài như hắn cũng có thể hiểu cho Trịnh Hữu Lực, còn Trịnh Hữu Lực ở Ngưu Bối thôn lại không được tin tưởng. Khâu Dịch biết, mấy người Trịnh Hữu Lực xuất thân là cướp, tuy đã cải tà quy chánh, nhưng trong lòng vẫn có khúc mắc, nếu bị nghi ngờ, phản ứng sẽ rất mạnh. Tuy Trịnh Hữu Lực khó chịu, nhưng cũng chưa đến mức phản bội Lâm Bảo Bảo, chỉ là ấn tượng của hắn về Uyển Uyển đã xuống dốc không phanh, để Khâu công tử chê cười rồi. Ngài nói đúng, tam phu nhân đúng là người thẳng tính. Khâu Dịch gật đầu, rồi thúc ngựa đi. Hắn muốn thấy sự oán hận trong mắt Trịnh Hữu Lực, nhưng lại thất vọng. Hắn càng thêm khâm phục Lâm Bảo Bảo, có thể huấn luyện một đám cướp thành ra thế này, quả không phải người thường. Trên đường đi, Khâu Dịch hỏi, Trịnh thống lĩnh, 4 người các ngươi lần này mang theo bao nhiêu đạn? Hắn đã muốn hỏi từ lâu, cũng rất tò mò, bởi vì lần trước hắn đã bị Lâm Bảo Bảo chặt chém một trận mới mua được đạn. Trịnh Hữu Lực đáp, Khâu công tử cứ yên tâm, tuy chúng tôi chỉ có 4 người, nhưng cũng đủ để hỗ trợ phủ Ngư Thành. Trịnh Hữu Lực cũng không ngốc, sao có thể dễ dàng tiết lộ số lượng đạn dược, tiết lộ số đạn dược chẳng khác nào giao mạng sống của mình cho người khác. Trịnh thống lĩnh đừng hiểu lầm, ta chỉ tò mò thôi, có thể nói con số cụ thể không? Trịnh Hữu Lực cười mà không nói. Một tên lính phía sau hắn bỗng lên tiếng, một toán cướp 200 người, đủ cho chúng tôi tiêu diệt 3-4 lần. Khâu Dịch bừng tỉnh đại ngộ, trong lòng vừa ghen tị vừa khó chịu, hắn đã phải tốn 100 lượng bạc, vắt óc suy nghĩ mới moi được 100 viên đạn từ Lâm Bảo Bảo. Vậy mà nghe tên lính nói vậy, hắn thấy rất khó chịu, một toán cướp 200 người có thể tiêu diệt 3-4 lần, vậy 4 người bọn họ ít nhất cũng mang theo 1000 viên đạn. Số lượng đạn dược lớn như vậy khiến Khâu Dịch đỏ mắt, hắn cười nói, Trịnh thống lĩnh, chúng ta có thể nói chuyện riêng không? Trịnh Hữu Lực trước giờ chỉ là người chạy việc vặt cho Lâm Bảo Bảo, dù gặp nhân vật lớn đến đâu,
Hắn cũng chỉ là một tên thị vệ đứng cạnh Lâm Bảo Bảo, đây là lần đầu tiên hắn được người khác coi trọng, hơn nữa lại là con trai của Phủ Doãn Ngư Thành, tương đương với Phủ Doãn tương lai của Ngư Thành. Trịnh Hữu Lực vội vàng gật đầu, được, sau đó, hai người cố tình đi chậm lại, để thuộc hạ đi trước, không còn người ngoài. Khâu Dịch nói, Trịnh thống lĩnh được Lâm công tử tín nhiệm, phái đi làm nhiệm vụ, chắc chắn là tâm phúc của ngài ấy, nên ta cũng không vòng vo nữa. Trịnh Hữu Lực nhíu mày, hình như đã đoán ra điều gì, nhưng vẫn gật đầu chờ đợi. Thế này, lần trước ta giao dịch với Lâm công tử, 100 lượng bạc mới mua được 100 viên đạn, mà 4 người các ngươi mang theo ít nhất cũng phải gần 1000 viên, dùng nhiều đạn dược như vậy để tiễu phỉ, thật sự quá lãng phí. Khâu Dịch nói là không vòng vo, nhưng vẫn chưa nói ra ý chính. Trịnh Hữu Lực nhíu mày, Khâu công tử rốt cuộc muốn nói gì? Rất đơn giản, chỉ cần Trịnh thống lĩnh bán số đạn dược của 4 người cho ta, các ngươi không cần tham gia tiễu phỉ nữa, ta sẽ lo liệu mọi thứ cho 4 người, đảm bảo các ngươi sẽ thích Ngư Thành. Thế nào? Khâu Dịch hiểu rõ, muốn mua chuộc một người thì phải bắt đầu từ tiền bạc, hơn nữa, hắn và cha hắn luôn muốn khống chế Lâm Bảo Bảo nhưng chưa tìm được cách nào, nên lần này là cơ hội ngàn vàng, hắn sẽ không bỏ lỡ, trực tiếp nhắm vào thị vệ bên cạnh Lâm Bảo Bảo. Tuy Trịnh Hữu Lực chỉ là thuộc hạ, nhưng chắc chắn biết rất nhiều chuyện nội bộ, chỉ cần mua chuộc được hắn, cài hắn vào bên cạnh Lâm Bảo Bảo làm gián điệp, sau này nhất định sẽ nắm được mọi hành động của Lâm Bảo Bảo. Trịnh Hữu Lực nhìn hắn với ánh mắt kỳ lạ, mỉm cười, Khâu công tử, tôi được Lâm công tử tài bồi và tín nhiệm, rất trân trọng những gì mình đang có, tuyệt đối sẽ không phản bội ngài ấy, ngài đừng phí công vô ích, hơn nữa, những lời ngài nói hôm nay, tôi sẽ giữ kín trong lòng, không tiết lộ cho bất kỳ ai. Trịnh Hữu Lực không phải là không động lòng, 100 viên đạn đã có giá 100 lượng bạc, đúng là món hời, nhưng hắn không dám mạo hiểm, hắn đã chứng kiến thủ đoạn của Lâm Bảo Bảo, cũng biết Lâm Bảo Bảo rất thông minh, lần này Lâm Bảo Bảo dám để hắn dẫn quân ra ngoài làm nhiệm vụ, vừa là tin tưởng vừa là thử thách, nên sau khi cân nhắc, Trịnh Hữu Lực không dám mạo hiểm, hơn nữa, lời cảnh cáo của Tam phu nhân vẫn còn văng vẳng bên tai, hắn làm sao dám tự chặt đường lui của mình. Khâu Dịch thầm than, không ngờ tên cướp này lại trung thành như vậy. Không sao, nếu Trịnh thống lĩnh không đồng ý thì thôi vậy. Đúng lúc này, phía trước có một toán người cưỡi hổ chặn đường. Khâu Dịch nhìn kỹ, người chặn đường là Lâm Hiên, hắn cưỡi trên lưng hổ, đứng đầu đoàn người, phía sau có mấy tên thuộc hạ. Khâu Dịch hừ lạnh, Lâm Hiên, ngươi thật to gan, dám coi thường lời cảnh cáo của ta lần trước. Lâm Hiên mỉm cười, Khâu công tử đừng hiểu lầm, ta chỉ dẫn người vào thành mua chút đồ dùng, không có ý gì khác, không ngờ lại gặp ngài. Khâu Dịch cười mỉa mai, thật sao, vậy thì thật trùng hợp. Lâm Hiên liếc nhìn Trịnh Hữu Lực phía sau Khâu Dịch, nhận ra hắn là tên thị vệ luôn đi theo Lâm Bảo Bảo, liền hỏi, Khâu công tử, chẳng lẽ ngài vừa đến Ngưu Bối thôn? Đúng thì sao, liên quan gì đến ngươi? Khâu công tử đừng nóng giận, tại hạ chỉ hỏi bâng quơ thôi. Lúc này, Trịnh Hữu Lực nói, Khâu công tử, trời sắp tối rồi, chúng ta nên nhanh chóng lên đường, trời tối ở đây rất nguy hiểm. Câu nói này của hắn là để bày tỏ lập trường, đồng thời cũng là cảnh cáo Lâm Hiên đừng có giở trò. Khâu Dịch gật đầu, thôi được rồi, Lâm Hiên, ngươi muốn vào thành làm gì thì làm, đừng nói nhiều nữa, chúng ta tự thử chia tay. Nói rồi, hắn dẫn người đi, chỉ còn lại Lâm Hiên và thuộc hạ. Một tên thuộc hạ hỏi, chủ nhân, cứ để bọn họ đi như vậy sao? Chúng ta đã đợi ở đây 2 canh giờ rồi. Lâm Hiên nheo mắt, tất nhiên là không, chúng ta cũng đi Ngư Thành. Lâm Hiên không cam tâm bị Khâu gia bỏ rơi, nên lần này hắn muốn gặp Khâu Dịch để nói chuyện. Bên kia, Uyển Uyển trở về Ngưu Bối thôn, dỡ xuống cả xe rong biển. Tuy cả xe nhưng cũng không tốn nhiều tiền, rong biển ở ven biển rất nhiều, chẳng đáng giá là bao, lại còn chiếm chỗ, chẳng mấy chốc, dân làng đã giúp nàng chuyển rong biển vào phủ đệ của Lâm Bảo Bảo. Hắn đã chờ sẵn từ lâu, thấy Uyển Uyển trở về, hắn vội vàng chạy ra. Tam phu nhân vất vả rồi, cơm nước đã chuẩn bị xong, mời dùng bữa. Lâm Bảo Bảo cố ý lấy lòng nàng, dù sao nàng cũng đã vất vả cả ngày, đi 500 dặm đường cũng không an toàn. Uyển Uyển bĩu môi, ta không đói, lát nữa ăn cũng được. Ta hỏi huynh, huynh đã cử Trịnh Hữu Lực đi hỗ trợ phủ Ngư Thành rồi sao? Lâm Bảo Bảo ngẩn người, không ngờ nàng lại hỏi chuyện này, gật đầu, đúng vậy, tướng công, huynh tin tưởng tên Trịnh Hữu Lực đó vậy sao? Huynh đã từng nói dùng người không nghi ngờ thì đừng dùng, nhưng Trịnh Hữu Lực và 3 người kia đều mang theo súng ống tre, chắc chắn cũng mang theo không ít đạn dược, nhỡ hắn giở trò gì, huynh cũng không biết đâu. Lúc này, suy nghĩ của Uyển Uyển rất mạch lạc, trên đường về, nàng đã suy nghĩ rất nhiều. Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt cũng ngạc nhiên, không ngờ Uyển Uyển lại nói như vậy. Ồ, tam muội hôm nay vào thành, sao tự dưng lại thông minh ra vậy? Có phải gặp cao nhân nào chỉ điểm không? Lâm Bảo Bảo cười, đưa tay xoa đầu nàng. Uyển Uyển hất tay hắn ra, đừng nghịch, ta đang nói chuyện nghiêm túc. Lâm Bảo Bảo vừa nhìn dân làng chuyển rong biển, vừa nói, đồ ngốc, muội nghĩ tướng công muội là kẻ ngốc,
Cố tình để Khâu Dịch chiếm tiện nghi sao? Chẳng phải sao, dù Trịnh Hữu Lực không phản bội, nhưng làm sao chịu nổi sự dụ dỗ của Phủ Ngư Thành. Đừng quên, bọn họ xuất thân là cướp, đều có lý lịch đen cả. Lâm Bảo Bảo nhìn nàng với ánh mắt kỳ lạ. Sao muội phản ứng mạnh vậy? Chẳng lẽ Trịnh Hữu Lực đã hỗn láo với muội? Uyển Uyển có chút lúng túng, không dám nhìn thẳng vào mắt Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo và hai người vợ đều thấy rõ, trong lòng cũng đã đoán được đáp án. Vãn Thanh nói, Tam muội, xuất phát điểm của muội là tốt, nhưng bất cứ lúc nào cũng đừng vì chuyện riêng tư mà làm ảnh hưởng đến đại cục. Tướng công tin tưởng Trịnh Hữu Lực chắc chắn có lý do của chàng. Những vấn đề mà muội nghĩ đến, tướng công cũng đã nghĩ đến từ lâu rồi. Hừ, dù sao thiếp cũng thấy Trịnh Hữu Lực có vấn đề. Hắn vừa rồi trên đường còn nói chuyện với Khâu Dịch, thấy thiếp thì thay đổi thái độ. Uyển Uyển bĩu môi, ấm ức. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nói, thôi được rồi, muội đừng nghi ngờ nữa, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Nếu Trịnh Hữu Lực là người thông minh, hắn sẽ không làm bừa, nếu không, hắn muốn giấu giếm ta cũng không dễ dàng gì. Uyển Uyển dậm chân, thôi được rồi, dù sao các người nói gì cũng đúng, các người căn bản không tin lời ta. Nói rồi, nàng ôm lấy Ngũ Nguyệt. Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, muội đói rồi, muội muốn ăn cơm. Ngũ Nguyệt cưng chiều xoa đầu nàng, đúng là đồ ham ăn. Nào, đã chuẩn bị xong hết rồi. Nói rồi, hai người khoác tay nhau đi vào phòng ăn. Vãn Thanh nhìn Lâm Bảo Bảo, tướng công, Uyển Uyển nói cũng có lý, ta biết, nhưng bây giờ kết luận vẫn còn quá sớm, cứ để thời gian trả lời. Tuy ngoài miệng nói là tin tưởng, nhưng lần này Lâm Bảo Bảo phái Trịnh Hữu Lực đi cũng là để thử thách hắn. Nhưng nghe Uyển Uyển nói vậy, xem ra dù Trịnh Hữu Lực không bị Khâu Dịch mua chuộc, chắc cũng đã động lòng. Chẳng lẽ hay là giờ hắn đang do dự? Tướng công nói gì vậy? Vãn Thanh không nghe rõ. Không có gì, Lâm Bảo Bảo đáp, rồi bước tới chỗ đống rong biển được chất thành đống bên cạnh lò lửa. Trong vòng 1 giờ, đốt hết chỗ rong biển này. Vãn Thanh há hốc mồm, tướng công, huynh bị sao vậy? Tuy giờ chúng ta kiếm được tiền, cũng có chút của ăn của để, nhưng cũng không thể phung phí như vậy chứ. Đốt hết, vậy huynh bảo Uyển Uyển lặn lội mua về làm gì? Bảo nàng đốt thì cứ đốt, đừng hỏi nhiều, ta làm vậy tất nhiên có lý do. Sau đó, Lâm Bảo Bảo cầm một nắm rong biển khô ném vào lò, một làn khói dày đặc bốc lên. Rong biển tuy đã được phơi khô, nhưng vẫn còn hơi ẩm, khiến cả phủ đệ chìm trong khói. Dân làng xung quanh tưởng nhà lãnh chúa bị cháy, vội vàng chạy đến giúp đỡ, nhưng chỉ thấy lửa cháy trong lò, nên ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm. Lúc này đang là thời điểm giao mùa giữa xuân và hạ, là mùa cao điểm của hỏa hoạn. Thời tiết hanh khô, lại thêm gió lớn, chỉ cần một chút tia lửa cũng có thể gây ra hỏa hoạn. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh bị khói hun đến ho sặc sụa, ngay cả Uyển Uyển đang ăn cơm trong phòng khách cũng bị cay mắt. Ngũ Nguyệt chạy ra xem, tuy trong lòng thắc mắc nhưng không muốn hỏi nhiều. Nàng luôn tin rằng Lâm Bảo Bảo làm vậy chắc chắn có lý do. Lúc này, lão thôn trưởng bước vào, thấy Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh vẫn đang cho rong biển vào lò, liền hỏi, Lâm công tử, ngài đang làm gì vậy? Mùa này cũng không phải là lúc để sưởi ấm, lại càng không phải là đốt nương làm rẫy. Hơn nữa, số rong biển khô này là dân làng vừa mới chuyển vào. Sao ngài lại đốt? Lâm Bảo Bảo bị hun khói đến mức không biết trời đất là gì. Nghe thấy tiếng lão thôn trưởng mới quay lại, mặt mũi, quần áo hắn dính đầy cho rong biển, trông như con gấu đen. Lâm Bảo Bảo không nói nhiều, kéo Vãn Thanh chạy ra khỏi đám khói, đến bên cạnh lão thôn trưởng, hít một hơi thật sâu, rồi mới nói, nhanh lên, lão hãy gọi mọi người đến giúp, cho hết chỗ rong biển khô này vào lò. Lão thôn trưởng đành gọi dân làng đang đứng xem xung quanh đến giúp đỡ. Lâm Bảo Bảo thở hổn hển, giải thích, ta không cần rong biển, mà là cho của rong biển sau khi bị đốt cháy. Lão thôn trưởng tò mò, công tử, cho rong biển có tác dụng gì? Bình thường thì nó chẳng có tác dụng gì cả. Tuy cho rong biển không dùng để bón ruộng, nhưng lại có tác dụng lớn với việc gieo trồng sau này. Lão đừng hỏi nữa. Lâm Bảo Bảo không thể giải thích rõ ràng trong vài câu, nên quyết định không nói nữa. Người đông sức mạnh lớn, dân làng cùng nhau đốt rong biển. Chẳng mấy chốc đã đốt hết sạch, nhưng cả Ngưu Bối thôn, thậm chí cả vùng lân cận đều chìm trong khói mù mịt, như sương mù vậy. Nếu có người lạ đến đây vào ban đêm chắc chắn sẽ bị lạc. Đợi lửa trong lò tắt hẳn, khói cũng dần tan, Lâm Bảo Bảo mới tiến tới, lấy chậu gỗ xúc một chậu cho rong biển từ trong lò, rồi đổ cho rong biển vào nồi lớn, dùng nước cất để nấu. Mục đích của hắn là chiết xuất iốt. Quá trình này cũng giống như nấu phân, phải liên tục khuấy đều để tránh bị cháy. Mỗi lần nước cất cạn, hắn lại cạo lớp bột màu tím xanh bám ở thành nồi, rồi lại đổ nước cất vào nấu tiếp, lặp lại quá trình này mười mấy lần mới hoàn thành. Dân làng đã về nghỉ ngơi từ lâu, chỉ còn ba nàng vợ ngồi trên ghế đầu nhỏ ngoài sân chờ đợi. Lúc đầu họ còn trò chuyện, nhưng giờ đã là canh 2, đêm khuya thanh vắng, ba nàng đều buồn ngủ díp cả mắt. Cuối cùng, Lâm Bảo Bảo cũng chiết xuất xong, cười lớn, cuối cùng cũng xong. Tiếng cười của hắn khiến ba nàng đang ngủ gật tỉnh cả ngủ. Lâm Bảo Bảo đang bê một chậu gỗ, bên trong là một lớp bột màu tím xanh. Ba nàng vội vàng chạy đến xem.
Uyển Uyển nhíu mày, tốn công sức như vậy chỉ để lấy chút bột này, chàng rốt cuộc định làm gì? Vãn Thanh nói, số bột này có phải cũng là phân bón, có thể giúp cây trồng phát triển nhanh hơn không? Lâm Bảo Bảo liếc nàng, đương nhiên là không, loại bột này gọi là iốt, là một loại nguyên tố vi lượng cần thiết cho cơ thể con người, nhưng ngoài ra, nó còn có thể dùng trong công nghiệp. Những lời này khiến ba nàng mù tịt, không hiểu gì cả. Họ nhìn nhau, nhìn Lâm Bảo Bảo đang phấn khích, không biết nói gì. Uyển Uyển là người không nhịn được trước, bực bội nói, thôi được rồi, mặc kệ chàng, ta không chịu nổi nữa, về ngủ đây. Nói xong, nàng quay người bỏ đi. Vãn Thanh cũng muốn đi ngủ, nhưng nàng muốn Lâm Bảo Bảo ngủ cùng, nên mới đợi đến giờ. Nhưng vừa nghĩ đến điều đó, nàng lại thấy Ngũ Nguyệt cũng đang nhìn nàng với ánh mắt như vậy. Vãn Thanh bèn giả vờ ngáp, Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, tướng công, thiếp cũng buồn ngủ rồi, về nghỉ trước đây. Ngũ Nguyệt cảm nhận được sự nhường nhịn của Vãn Thanh, cơn giận trong lòng cũng nguôi ngoai phần nào. Chỉ có Lâm Bảo Bảo là vẫn ôm chậu gỗ, hoàn toàn chìm đắm trong sự phấn khích, không hề nhận ra tâm trạng của hai nàng. Ngũ Nguyệt nói, tướng công, muộn rồi, chúng ta về ngủ thôi, có việc gì thì để mai hãy nói, giờ muộn rồi, chúng ta đi ngủ thôi. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, được, ta đi cất chỗ iốt này đã, chế tạo bom mưa đã hoàn thành được một nửa, ngày mai chỉ còn việc nấu chảy bạc nữa thôi. Vấn đề nan giải là nhiệt độ trong lò, phải đạt đến điểm nóng chảy của bạc. Ai cũng biết, điểm nóng chảy của bạc là 961 độ C. Cái lò mà Lâm Bảo Bảo làm hôm nay tuy đơn sơ, nhưng nếu kín hoàn toàn thì cũng có thể đạt đến 700 đến 850 độ C. Vẫn còn thiếu một chút, nhưng Lâm Bảo Bảo đã có cách, hắn còn rất nhiều thuốc nổ đen. Nếu cho nó cháy trong lò nung kín, nhiệt độ sẽ tăng lên rất nhanh trong thời gian ngắn. Đừng nói là 961 độ C, mà đến 1000 độ C cũng không phải là không thể. Nếu vẫn không được, hắn còn một cách nữa, đó là chế tạo lò cao. Sau này luyện sắt cũng cần dùng lò cao, hắn cũng không ngại thử trước. Lâm Bảo Bảo tắm rửa xong, thay một bộ đồ ngủ màu trắng, rón rén vào phòng ngủ, vừa vén màn lên, hắn đã thấy Ngũ Nguyệt chỉ mặc một chiếc yếm đỏ, đang tạo dáng quyến rũ, mỉm cười với hắn. Lâm Bảo Bảo nhìn đến ngây người, nếu không có mí mắt giữ lại, chắc nhãn cầu của hắn đã rơi xuống đất. Ngũ Nguyệt, nàng lấy đâu ra cái yếm đỏ này vậy? Ngũ Nguyệt kéo hắn vào chăn, cười nói, chàng thích không? Lâm Bảo Bảo gật đầu lia lịa, còn nuốt nước bọt. Hắn chưa nắm rõ số đo 3 vòng của Uyển Uyển, nhưng vóc dáng của Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt thì hắn đã nắm rõ. Vãn Thanh hơi lép một chút, còn Ngũ Nguyệt có lẽ do thường xuyên làm việc nên vóc dáng càng thêm hoàn hảo. Nếu ở trái đất, vóc dáng này chắc chắn là người mẫu, khiến người ta thèm nhỏ dãi. Ngũ Nguyệt nép vào lòng Lâm Bảo Bảo, thổi nhẹ một hơi, cười nói, tướng công, chàng có nhớ thiếp không? Nhớ, nhớ đến mức không ngủ được. Vừa nói, Lâm Bảo Bảo vừa đưa tay tác nghiệp, nhưng Ngũ Nguyệt cũng biết cách dụ dỗ. Nàng hất tay hắn ra, vậy chàng nói xem, Vãn Thanh tốt hơn hay thiếp tốt hơn? Lúc này, chỉ cần không ngốc thì cũng biết phải trả lời thế nào. Nàng tốt hơn, tất nhiên là nàng tốt hơn. Sau đó, Lâm Bảo Bảo vội vàng thổi tắt đèn dầu, căn phòng chìm trong bóng tối. Chẳng mấy chốc, trong phòng ngủ vang lên những âm thanh mỹ diệu, khiến người ta bồn chồn. Đêm xuân ngắn ngủi, sáng sớm hôm sau, Lâm Bảo Bảo dậy rất sớm. Đối với hắn, trải nghiệm tuyệt vời đêm qua cũng giống như cơm bữa, nên tuy say mê nhưng cũng không đến mức nghiện. Hắn biết hiện giờ chưa phải lúc để hưởng thụ. Hơn nữa, hắn cũng rất thích cảm giác được ba nàng vợ phục vụ. Điều đáng tiếc duy nhất là Uyển Uyển vẫn luôn giữ khoảng cách với hắn. Hắn sẽ không cưỡng ép. Hơn nữa, nếu thật sự chọc giận Uyển Uyển, hắn cũng không phải đối thủ của nàng. Lâm Bảo Bảo tiếp tục công việc dang dở hôm qua. Đầu tiên, hắn nhóm lửa, cho thêm nhiều than hơn hôm qua, để lửa cháy thật to, rồi dùng vung đậy kín miệng lò. Mục đích là để tăng nhiệt độ trong lò, chuẩn bị cho việc nung chảy bạc. Chẳng mấy chốc, nhiệt độ trong vòng 2 mét quanh lò đã khiến Lâm Bảo Bảo toát mồ hôi, nóng không chịu nổi. Lúc này, A Tam từ trong phòng bước ra, sau một thời gian điều dưỡng, vết thương của hắn đã khỏi hẳn, chống nặng đi lại cũng dễ dàng hơn. Thấy Lâm Bảo Bảo đang nhóm lửa, hắn tò mò hỏi, thập tứ gia, hôm qua đã thấy ngài nhóm lò rồi, sao hôm nay lại nhóm nữa? Không chỉ nhóm hôm nay, mà còn phải cho lửa cháy to hơn nữa. Ngươi tránh xa ra, cẩn thận kẻo bị bỏng. A Tam vội vàng tránh ra, càng thêm tò mò muốn xem Lâm Bảo Bảo sẽ làm gì. Thấy Lâm Bảo Bảo lấy trong ngực ra một gói giấy, mở ra, bên trong là thuốc nổ đen. Mùi hăng nồng khiến Lâm Bảo Bảo suýt hắt hơi. Sau đó, hắn nhanh chóng đổ thuốc nổ vào lò. Một ngọn lửa bùng lên, nhuộm đỏ cả không gian xung quanh. Nhiệt độ tăng lên nhanh chóng, khiến tóc mái của Lâm Bảo Bảo bị cháy xém. Lâm Bảo Bảo nhăn mặt, ném 10 lượng bạc đã chuẩn bị sẵn vào lò, rồi nhanh chóng đậy vung lại. Động tác nhanh gọn, dứt khoát. A Tam thấy vậy, há hốc mồm. Thập tứ gia, ngài làm gì vậy? Sao lại ném bạc vào lò? Trong mắt hắn, hành động này chẳng khác nào điên rồ. 10 lượng bạc, đối với gia đình khá giả cũng là một khoản tiền lớn, đủ cho cả nhà chi tiêu trong một năm.
còn đối với gia đình nghèo khó, là đủ dùng trong 10 năm. Nói vậy cũng không hề khoa trương. Như Ngưu Bối thôn trước đây, dân làng quanh năm suốt tháng không dùng đến bạc, thậm chí còn chưa từng nhìn thấy bạc, chi tiêu sinh hoạt hoàn toàn dựa vào tự cung tự cấp. Vì vậy, việc Lâm Bảo Bảo ném 10 lượng bạc vào lò đúng là ném tiền qua cửa sổ. Nếu không hiểu Lâm Bảo Bảo, A Tam chắc chắn sẽ nghĩ hắn bị điên. Lâm Bảo Bảo lùi lại bên cạnh hắn. Đừng ngạc nhiên như vậy, muốn thành công thì phải có hy sinh. 10 lượng bạc này đáng giá lắm. Những gì nó mang lại cho Ngưu Bối thôn sẽ gấp hàng nghìn lần số bạc này. Lời này không sai, nếu hắn chế tạo thành công bom mưa, giúp Ngưu Bối thôn có mưa, vậy thì lương thực thu hoạch được không chỉ đủ nuôi sống 500 nhân khẩu, mà còn có thể bán ra ngoài. Ở thế giới lạc hậu, phong kiến này, lương thực là tất cả, chỉ khi nào tự chủ được lương thực, hắn mới có đủ sức mạnh để cạnh tranh với tầng lớp thống trị của Đại Đoan. Thứ quan trọng nhất ở thế giới này là dân số và lương thực, có câu binh mã chưa động, lương thảo đi trước, có thể thấy, lương thực còn quan trọng hơn cả dân số. Lâm Bảo Bảo không có nhiều nhân khẩu, nhưng hắn có vũ khí nóng. Sau này khi công nghệ sản xuất được cải tiến, hắn sẽ có sức mạnh tương đương với hàng nghìn quân lính, thêm vào đó là nguồn lương thực dồi dào. Đến lúc đó, không dám nói là lật đổ Đại Đoan, tự mình xưng đế, nhưng lật đổ phiên vương Lâm gia thì không thành vấn đề. Đây cũng là động lực lớn nhất của Lâm Bảo Bảo, hắn muốn trả thù. A Tam kinh ngạc, lời nói của Lâm Bảo Bảo quá hão huyền, khiến hắn không dám tin là thật. Lúc này, Vãn Thanh nghe thấy tiếng động ngoài sân, từ trong phòng bước ra, thấy cho bụi trắng xóa khắp sân, nàng kinh ngạc hỏi, tướng công, vừa nãy xảy ra chuyện gì vậy? Thuốc nổ đen cháy trong không khí, ngọn lửa sẽ kèm theo tro tàn, nhưng sẽ không phát nổ. Lâm Bảo Bảo biết điều này, nên mới dám làm liều như vậy. Không có gì, ta chỉ cho thêm chút thuốc nổ đen vào lò. Cái gì? Vãn Thanh hốt hoảng. Tướng công, huynh điên rồi sao? Nếu phát nổ thì nhà chúng ta sẽ tan tành mất. Vãn Thanh đã trải qua nhiều chuyện, cũng hiểu rõ uy lực của thuốc nổ đen. Không sao đâu, nàng đừng lo. Sau đó, Lâm Bảo Bảo mở vung nồi, 10 lượng bạc đã bắt đầu tan chảy, nhưng chưa hoàn toàn, chỉ dính vào nhau, chảy ra chút chất lỏng màu bạc. A Tam và Vãn Thanh cũng đến gần xem. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, xem ra nhiệt độ vẫn chưa đủ. Vãn Thanh hỏi, tướng công, chẳng lẽ huynh muốn nấu chảy bạc? Đúng vậy, ta cần bạc ở dạng lòng. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo lại cho thêm than vào lò, dùng kẹp gắp số bạc chưa tan chảy cho vào chảo khô, đặt chảo lên bếp lửa. Trong lòng Lâm Bảo Bảo thầm than, so với vàng, đồng và sắt, điểm nóng chảy của bạc là thấp nhất, cũng dễ nóng chảy nhất, vậy mà vẫn chưa tan chảy hoàn toàn. Xem ra công suất của cái lò này vẫn còn quá yếu. Vậy thì sau này luyện sắt, luyện đồng chắc chắn không được. Lúc này, Vãn Thanh lên tiếng, tướng công, huynh còn nhớ lò rèn ở Ngư Thành không? Cái lò ở đó có thể nấu chảy cả quặng sắt, chắc chắn nấu chảy bạc cũng không thành vấn đề. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, Vãn Thanh, nàng thật thông minh, sao ta lại quên mất chuyện này nhỉ? Sau đó, Lâm Bảo Bảo lấy đất sét ở góc sân, trộn với nước, nặn thành bùn, rồi xây lò theo kiểu lò cao ở tiệm rèn. Vì lò vẫn đang cháy, nên bùn non đắp lên lò nhanh chóng khô lại, cứng lại, chẳng mấy chốc, một cái ống khói cao hơn 1 trượng đã được xây xong. Không gian bên trong lò rộng hơn, nhiệt độ cũng tăng lên. Vãn Thanh và A Tam thấy vậy, thầm khen ngợi khả năng thực hành của Lâm Bảo Bảo. Hắn muốn gì là có thể làm ra ngay lập tức, như thể trong đầu hắn đã có sẵn bản thiết kế. Khi lò cao được hoàn thành, lửa trong lò cháy càng mạnh, đứng cách 3 mét vẫn cảm nhận được sức nóng phả ra. Lâm Bảo Bảo lại cho thêm than vào. Khoảng nửa giờ sau, hắn mở vung nồi, 10 lượng bạc trong chảo đã tan chảy hoàn toàn thành dạng lỏng. Tuyệt vời, cuối cùng cũng thành công. Vãn Thanh gật đầu, vậy tiếp theo chúng ta làm gì? Lâm Bảo Bảo không giải thích, quay vào nhà xưởng, lấy chỗ iốt đã chuẩn bị sẵn từ tối qua, đổ trực tiếp vào bạc lỏng, rồi nhanh chóng khuấy đều. Hắn cần iốt bạc ở dạng bột, chứ không phải dạng cục. Nói thì đơn giản, nhưng làm thì lại rất tốn sức. Hắn bận rộn thêm 1 canh giờ nữa, đến tận trưa mới hoàn thành. Vãn Thanh và A Tam thấy Lâm Bảo Bảo hớn hở bước ra khỏi nhà xưởng, cũng vui mừng. Tuy hai người không biết Lâm Bảo Bảo vất vả như vậy là để làm gì, nhưng nhìn vẻ mặt của hắn, họ cũng đoán được chắc chắn là việc tốt cho mùa màng. Bằng không, Lâm Bảo Bảo đã không vui như vậy. Vãn Thanh chạy đến, tướng công, xong rồi, giờ chàng có thể nói cho thiếp biết chàng đang nghiên cứu cái gì rồi chứ? Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, Ngưu Bối thôn chúng ta không phải quanh năm hạn hán sao? Hôm nay, ta sẽ cho cả núi Ngưu Bối được mưa rào. Vãn Thanh và A Tam há hốc mồm, kinh ngạc nhìn Lâm Bảo Bảo. A Tam lắp bắp, thập thập tứ ra, ý ngài là ngài có thể điều khiển thời tiết, khiến trời mưa. Đúng vậy, tuy ta không chắc chắn có thể thành công hay không, nhưng cho dù chỉ có 1% hy vọng, ta cũng sẽ nỗ lực hết mình. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo lấy trong nhà xưởng ra một ống tre dài nửa trượng. A Tam và Vãn Thanh nhìn đến ngây người. Vãn Thanh hỏi, đây không phải chỉ là ống tre thôi sao? Thứ này có thể khiến trời mưa. Tướng công, dù có nói đùa cũng phải có giới hạn chứ.
lần này chắc chắn chàng đang khoác lác. Vãn Thanh luôn tin tưởng Lâm Bảo Bảo, thực tế cũng chứng minh hắn không phải là người hay nói khoác, nhưng ý tưởng lần này của hắn quá điên rồ, khiến người dân ở thế giới này không thể nào chấp nhận được. Nếu con người có thể điều khiển thời tiết, khiến trời mưa, thì đúng là có thể lưu danh sử sách. Lâm Bảo Bảo liếc xéo nàng, nói nhiều vô ích, lát nữa nàng sẽ biết. Nói xong, hắn xách bom mưa phiên bản cây nhà lá vườn ra khỏi làng. Dân làng mấy hôm nay cũng nghe nói Lâm Bảo Bảo đang nghiên cứu một thứ gì đó rất lợi hại, nên cũng tò mò đi theo. Nói một cách đơn giản, cách chế tạo bom mưa cũng giống như chế tạo đạn. Điểm khác biệt duy nhất là đạn thông thường chỉ có thuốc nổ đen, đủ liều lượng là có thể tạo ra uy lực lớn. Còn bom mưa, ngoài thuốc nổ đen còn có iốt bạc. Khi bom mưa phát nổ trên trời, iốt bạc gặp nhiệt sẽ tạo thành vô số hạt iốt bạc li ti trong không khí. Ở độ cao lớn, áp suất không khí thấp, các hạt iốt bạc sẽ tạo ra vô số tinh thể băng trong các đám mây, từ đó thay đổi môi trường khí tượng, đạt được mục đích tạo mưa nhân tạo. Nguyên lý rất đơn giản. Lâm Bảo Bảo đã học được những kiến thức liên quan này từ hồi cấp 2, nhưng đó chỉ là lý thuyết. Đây là lần đầu tiên hắn thực hành. Chẳng mấy chốc, Lâm Bảo Bảo đã đến một sườn đồi dưới sự chứng kiến của mọi người. Địa hình ở đây khá cao, tuy không bằng đỉnh núi Ngưu Bối, nhưng ở đây phóng bom mưa sẽ có hiệu quả tốt nhất. Tất nhiên, trước đây hắn cũng đã nghĩ đến việc phóng ở đỉnh núi Ngưu Bối, nhưng cuối cùng lại từ bỏ. Đỉnh núi Ngưu Bối toàn là đất sulfua, rất dễ cháy nổ, nếu chẳng may có tia lửa bắt vào, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Tuy khả năng xảy ra sự cố rất thấp, nhưng Lâm Bảo Bảo vẫn không dám mạo hiểm. Núi Ngưu Bối có ý nghĩa chiến lược đặc biệt đối với hắn, tương lai của hắn phụ thuộc vào mỏ khoáng sản trên núi. Vãn Thanh đuổi theo, tướng công, chàng đừng lên đó, nguy hiểm lắm. Lát nữa khi chàng châm lửa, rất dễ xảy ra. Tướng công, chàng đừng dọa thiếp, nếu quá nguy hiểm thì cứ để sau hãng làm. Dù sao lúa mì cũng chưa trồng đại trà, không cần vội. Vãn Thanh tất nhiên là lo lắng cho.